Chào các bạn, mình là Top Ngôn Tình đây. Trước khi xem video phiền các bạn dành ra 3 giây để ấn like video và đăng ký kênh để mình có thêm động lực ra nhiều video chất lượng hơn nữa nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Chúc các bạn một ngày mới vui vẻ. Vào một buổi sáng ánh nắng chiếu lung linh, chim hót líu lo, hương hoa thơm ngát, có một cô gái xinh đẹp đang nằm dưới tán cây xanh bóng mát. Cô cầm trên tay miếng dưa hấu thơm ngon rơi vãi dưa hấu trên tay. Vương Tiểu Vũ vừa nhai nhồm nhòm vừa nghĩ ngợi. Vương Tiểu Vũ, tôi cho rằng đại khái là đã xuyên Việt. Cô đơn côi ngồi trên chiếc ghế sofa trong rừng xanh tự hỏi, đây là đâu? Đôi mắt to tròn của cô đầy thắc mắc, kỳ quái. Mới vừa rồi mình còn ở nhà, làm sao trong chớp mắt là đã ở trong rừng rậm rồi, bên cạnh là điều khiển tivi. Đúng rồi, trước đó là mình ở nhà xem tivi mà. Miệng cô ăn dưa hấu tự trấn an bản thân, bình tĩnh một chút. Bỗng có một giọng nói kỳ lạ vang tới, ha ha ha, người của Thiên Đạo Tông Viện cũng chỉ như vậy thôi sao? Vương Tiểu Vũ vội vàng lau sạch khóe miệng thốt lên, có người. Cô ẩn núp sau tán cây ngó nghiêng nghĩ, không biết là người nào, cứ núp trước ở bên cạnh xem một chút đi. Hóa ra là một cô nương xinh đẹp cùng đám thuộc hạ trùm kín đầu ở ngay bên cạnh. Cô nàng tóc xanh kiêu ngạo cất giọng ca oanh vàng của mình, nói là nơi đứng đầu trong môn phái kiếm tu, đệ tử trong Thiên Đạo Tông Viện nhanh nhẹn, cuối cùng y như cũ vẫn không đánh lại bổn cung. Tên đại sư huynh này còn bị bọn chúng chạy trước bỏ lại phía sau. Ma Đế nói không sai, chính phái đều là giả bộ thông minh. Vương Tiểu Vũ nghe trộm thấy vậy ngại ngùng ngưỡng mộ. Mình nhớ cô ấy là người đã nhận giải thưởng vàng năm nay, nhớ lại mấy hôm trước tại lễ trao giải MC thông báo, tiếp theo chúng tôi xin mời người giành được giải thưởng vàng năm nay. Cô ấy là người tài năng nổi bật nhất trong danh sách đề cử, cô ấy được biết đến như một thế hệ mới của ngành điện ảnh, nữ diễn viên phụ xuất sắc nhất nhâm kỳ. Cô gái tóc xanh cầm cúp cười nhẹ nhàng trên sân khấu, mọi người phía bên dưới không khỏi khen ngợi, xin chúc mừng cô Nhâm Kỳ, chúc mừng, quá tuyệt vời, cô Nhâm Kỳ. Lúc này Vương Tiểu Vũ nhìn Nhâm Kỳ cùng đồng bọn dương oai trước một anh chàng, cô nghĩ, quả là diễn viên Nhâm Kỳ, đại minh tinh này làm sao lại mặc cổ trang ở trong rừng rậm, chẳng lẽ nơi này là hiện trường quay phim? Người dựa lưng vào thân cây kia nhìn cũng rất quen mắt, một anh chàng mệt mỏi nằm dưới thân cây to lớn, khuôn mặt anh có chút đau đớn nhưng vẫn không che nổi sự đẹp trai. Vương Tiểu Vũ tròn mắt khâm phục tự hỏi bản thân, anh ta là, cô nhớ lại trước đây trong một show diễn, khán giả ầm ĩ reo hò hô, Du Mộ Nghiêm, em yêu anh. Du Mộ Nghiêm với hoa tai sang chảnh cùng đôi môi quyến rũ cất lời, cảm ơn mọi người đã đến tối nay. Bài hát đáng yêu này dành tặng cho tất cả mọi người. Đôi mắt long lanh có chút đượm buồn của anh hiện lên, anh nói, tôi yêu mọi người. Du Mộ Nghiêm tự tin hát nuốt mic, khán giả phía bên dưới hô hoán, Du Mộ Nghiêm, oa Du Mộ Nghiêm, Du Mộ Nghiêm, chúng em yêu anh. Lúc này Vương Tiểu Vũ ngạc nhiên tròn mắt nghĩ, hóa ra là Du Mộ Nghiêm, trước đây mình có xem anh ta biểu diễn trực tiếp ở trên tivi, chẳng lẽ bọn họ thật sự là đang quay phim? Đôi bàn tay mỹ miều của Nhâm Kỳ chạm nhẹ nâng lên chiếc cằm của Du Mộ Nghiêm, nhỏ tiến sát lại gần khuôn mặt tuấn tú của anh nói, đây chính là đại đệ tử trong Thiên Đạo Tông Viện sao? Dáng dấp cũng thật tuấn tú đi, nếu đem hắn làm con rối của bổn cung, lão già đám chính phái kia nhất định sẽ tức chết ha ha. Vương Tiểu Vũ lén lút trốn sau bụi cây ngắm nhìn mà ngưỡng mộ, thật là gần, quay phim lại không phong tỏa thế này, trông giống y như thật vậy. Bỗng nhiên cô thất thần nói, đợi một chút, cảnh tượng này làm sao lại có cảm giác rất quen thuộc. Cô vội nhìn vào cái điều khiển tivi nhỏ xinh trên tay, tự nói với bản thân, nói mới nhớ, mình mới vừa rồi đúng là ở nhà xem tivi, cho nên trong tay vẫn còn cầm dưa hấu với điều khiển tivi. Cô nhai nhai dưa hấu trong miệng bảo, để mình chỉnh lý lại một chút, mình đang xem tivi rồi đột nhiên lại xuất hiện trong rừng rậm. Bình thường chỉ ở trên tivi hoặc trên mạng mới thấy các minh tinh thần tượng. Vương Tiểu Vũ lẩm bẩm, minh tinh thậm chí còn mặc trang phục cổ trang, nhưng xung quanh lại không thấy dụng cụ quay phim hay các thành viên trong đoàn làm phim. Hơn nữa cô ấy còn nói, cái gì mà Thiên Đạo Tông Viện, còn có ma đế. Khuôn mặt Vương Tiểu Vũ sừng sốt chảy đầy mồ hôi, nhớ ban nãy cô đang ngồi xem tivi, ôi trời, đây không phải là những gì mình thấy trong bộ phim truyền hình Mạch Thiên Y sao? Nam chính nguy hiểm, nữ chính mau xuất hiện đi bộ phim Mạch Thiên Y, bộ phim cổ trang nhiều tập quy mô lớn, mỗi đêm vào lúc 8 giờ rưỡi, anh chàng đẹp trai người ngợi đảm nhiệm vai chính Du Mộ Nghiêm, cô gái thủy mị nết na đảm nhiệm vai chính Y Hiểu Hiểu. Vương Tiểu Vũ ôm đầu mình lo lắng hét lên, chẳng lẽ mình đã xuyên Việt vào trong bộ phim này? Đồ trang bị để xuyên Việt một quả dưa hấu để ăn, đồ trang bị để xuyên Việt đồ gia dụng điều khiển tivi. Lúc này Vương Tiểu Vũ sực nhớ lại cốt truyện bộ phim, dưới tán cây hoa đào lộng lẫy là một đôi uyên ương ngọt ngào. Mạch Thiên Y nói về một cô gái bình thường Y Hiểu Hiểu hái thuốc, đã vô tình cứu đại sư huynh Thiên Đạo Tông Viện Du Mộ Nghiêm. Đôi bàn tay của hai người chạm lấy nhau mặc cho đám côn đồ xăm soi, hai người đã yêu nhau ngay từ cái nhìn đầu tiên. Y Hiểu Hiểu chấp nhận lời mời vào Thiên Đạo Tông Viện của Du Mộ Nghiêm. Tại Thiên Đạo Tông Viện, Y Hiểu Hiểu đã quen biết rất nhiều người, cũng trải qua nhiều khó khăn. Sau cùng ma tộc xâm phạm, đại chiến tiên ma mở ra, đôi chim di nhẹ nhàng chạm trán thề nguyện, Y Hiểu Hiểu cùng Du Mộ Nghiêm đồng tâm hiệp lực, nhanh chóng đánh lui ma tộc, cứu vớt Thiên Đạo Tông Viện. Từ đấy về sau cuộc sống hạnh phúc hòa bình. Trên đây là giới thiệu về bộ phim Cẩu Huyết này. Lúc này Vương Tiểu Vũ chán nản cầm chiếc điều khiển tivi tự sự, mặc dù nội dung rất cẩu huyết, nhưng bởi vì có nhiều diễn viên trẻ thịt tươi diễn xuất, cho nên vô cùng hot.
Mình bây giờ rất có khả năng đã xuyên việt vào bộ phim truyền hình này, thế giới này quá linh tinh đi, đầu óc cô lo sợ tự khuyên nhủ bản thân. Mình phải cẩn thận hồi tưởng lại xem ban nãy rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì. Nửa giờ trước, ánh sáng chiếu lung linh xung quanh các tòa nhà. Vương Tiểu Vũ cầm miếng dưa hấu trên tay gọi điện thoại tám chuyện với bạn. Tiểu Huyên, tớ đã xem liên kết giới thiệu phim Mạch Thiên Y mà cậu gửi rồi, mặc dù cốt truyện có hơi cũ, nhưng đặc biệt hiệu quả lại vô cùng tốt, người cũng rất alo vừa nhắc tới nhan sắc cậu đã kích động rồi a. Phía đầu dây bên kia Tiểu Huyên hí hửng bảo, nhất định phải xem đó, đây chính là một sản xuất lớn, hơn nữa nhan sắc của nhân vật cũng rất giá trị a. Vương Tiểu Vũ nói, diễn viên đảm nhiệm đều là minh tinh, khó trách cậu cứ một mực đề cử, hôm nay sẽ phát sóng sao? Yên tâm, cậu đề cử như vậy tớ nhất định sẽ xem. Trên màn hình điện thoại của Vương Tiểu Vũ mức pin đỏ chót. Cô nhắc nhở bạn, máy sắp hết pin rồi, tớ ngắt kết nối nhé. Cô bạn Tiểu Huyên la lên, đã phát sóng rồi, phải xem à. Du Mộ Nghiêm diễn nam chính siêu ôn nhu nha, còn có nam phụ phản diện Tiêu Thiên Du nhan sắc cũng đáng giá đó. Vương Tiểu Vũ cười cười, được rồi, tớ bật tivi ngay đây. Anh trai nhìn cô thông báo, Tiểu Vũ, anh phải đi trực, sau khi tan ca anh cùng Tần Thiên sẽ đón em đi mua máy tính. Cô nhẹ nhàng đáp, vâng, điện thoại em hết pin, em mượn sạc pin của anh dùng một chút nhé. Bàn tay xinh đẹp tuyệt trần của cô bấm điều khiển tivi. Kết thúc kỳ thi tuyển sinh đại học thì có máy vi tính mới, thật hạnh phúc quá. Điều khiển ở đây, bật xem tivi trước đã. Nghe nói chiều nay là ngày đầu tiên ra mắt phát liên tục 3 tập nha. Trên màn hình tivi xuất hiện hình ảnh mỹ miều kiêu sa của Nhâm Kỳ. Vương Tiểu Vũ ngắm nghía không rời nói. Vừa đúng lúc bắt đầu, trên tay cô cầm miếng dưa hấu đỏ tươi còn khóe miệng thì dính hạt dưa hấu bảo, địa điểm phục trang đạo cụ cũng thật không tệ. Đã dùng rất nhiều tâm huyết nha. Nhân vật phản diện này là diễn viên Nhâm Kỳ diễn ư? Nhớ trước đó cô ấy vừa được khen thưởng mà. Trên màn hình tivi Nhâm Kỳ đang sát lại đe dọa Du Mộ Nghiêm. Vương Tiểu Vũ thấy vậy la lớn, hỏng bét, nam chính đang gặp nguy hiểm, nữ chính mau xuất hiện đi. Bỗng cô thắc mắc, kỳ quái, hình ảnh làm sao lại dừng lại rồi? Trên màn hình tivi bị đơ vẫn xuất hiện cảnh cũ. Vương Tiểu Vũ lo lắng hét lên, tại sao xung quanh cũng không nhìn thấy rõ nữa? Thật là chói mắt. Hiện tại Vương Tiểu Vũ tự nhéo má mình nhắc nhớ ra rồi, một ánh sáng trắng lóe lên sau đó mình đã xuất hiện ở trong rừng. Tất cả tới quá bất ngờ, đúng là đau, quả nhiên không nằm mơ. Cô nắm chặt chiếc điều khiển tự nhủ. Ghế sofa với điều khiển lại cũng xuyên qua, nhưng mà điều khiển hình như có chút thay đổi, còn có dưa hấu để ăn. Chẳng lẽ cái này xuyên vào trong bộ phim còn có thể dùng được? Không thể nào. Bỗng có tiếng động lớn, bong. Vương Tiểu Vũ co rúm người lại, khuôn mặt cô sợ hãi. Thuộc hạ cúi đầu nói với Nhâm Kỳ, là tín hiệu của tứ cung chủ, chúng ta nên rút lui. Chủ nhân. Nhâm Kỳ tức giận, hừ, cái tên háo sắc khốn khiếp đó nhất định lại bắt một đám đồng tử. Hắn chắc cũng không ngại hút nhiều sự sợ hãi. Vương Tiểu Vũ ngó trộm bọn họ nói chuyện, cô nghĩ phải đi rồi. Khuôn mặt cô đầy ngỡ ngàng, tứ cung chủ, hóa ra nhân vật phản diện rất nhiều nha, bọn họ tới là để bắt người, khoan đã, chẳng phải là nam chính rất nguy hiểm sao? Nhâm Kỳ nắm cổ Du Mộng Nghiêm nhỏ lè lưỡi nói, trước đó phải hút khô tinh hồn chiến lợi phẩm này đã, sau đó mang về làm con rối của bổn cung. Quả nhiên, tinh hồn này không phải là linh hồn chứ? Vương Tiểu Vũ ngại ngùng lấy tay che đôi mắt ngọc ngà của mình, phi lễ chớ nhìn, lưỡi, đưa lưỡi ra rồi, hỏng bét, nam chính không chỉ khó giữ được trinh tiết, mà tính mạng cũng nguy hiểm. Cô xoay người lo lắng, đúng rồi, nữ chính đâu? Nữ chính lúc này cũng nên xuất hiện đi chứ. Trong rừng tập yên tĩnh không một bóng người, khuôn mặt Vương Tiểu Vũ xám xịt lại nội tâm gào thét, không có người a. Nhâm Kỳ đưa đôi môi của tiến gần đôi môi của Du Mộng Nghiêm, sẽ không đau đâu, để ngươi trở thành con rối của bổn cung trong mộng đẹp, nhất định sẽ rất hạnh phúc đó. Vương Tiểu Vũ thấy vậy khó chịu nghĩ, khoan đã, cái này không đúng nha, nhưng anh ta là nam chính không thể ở chỗ này làm bia đỡ đạn được. Cô đỏ mặt ngại ngùng đột nhiên ấn xuống điều khiển. Vương Tiểu Vũ hét lên, dừng tay. Sau đó đột nhiên cây cối ngừng bay bổng trong gió, hoa lá trong rừng cũng trở nên tĩnh lặng lạ thường, tất cả sự vật đều ngừng lại. Vương Tiểu Vũ căng thẳng, thảm rồi, kích động la lên một cái nhất định sẽ bị phát hiện. Cô sững sờ mở mắt nói, kỳ quái, tại sao lại không có tiếng động? Mắt cô mở to miệng chữ A ngạc nhiên. Cô nhìn thấy Nhâm Kỳ cùng Du Mộ Nghiêm sát gần nhau từ nãy không có động tĩnh gì, cô thất thần hét lên, ngưng lại rồi. Khuôn mặt cô ngỡ ngàng hẳn ra, thực sự ngừng lại rồi, rốt cuộc chuyện gì đang diễn ra? Vương Tiểu Vũ nhìn mấy chiếc lá đứng im giữa không trung không khỏi thắc mắc, ngay cả lá rụng cũng dừng lại trên không, giống như thời gian tạm ngưng vậy. Cô nhìn chiếc điều khiển đầy bối rối vô cùng. Chờ một chút, không lẽ là do khi nãy mình vô tình ấn nút tạm dừng? Cô suy tính, chẳng lẽ thật sự như mình đã đoán, không chỉ xuyên vào trong phim, hơn nữa cái điều khiển này còn có thể tiếp tục sử dụng được, vậy chắc những nút khác cũng có thể sử dụng được, mặc dù vẫn không rõ rốt cuộc là như thế nào. Nhưng bây giờ, lúc này trời xanh mây trắng, ánh nắng chan hòa, Vương Tiểu Vũ cầm lên đôi tay cứng rắn của Du Mộ Nghiêm, cô nghĩ ngợi, 36 kế chạy là thượng sách. Cô kéo Du Mộ Nghiêm rời khỏi Nhâm Kỳ. Cô bảo, nhân lúc nhân vật phản diện không thể chuyển động, tranh thủ chạy trước đã. Ban đêm ánh trăng tròn lóe sáng giữa bầu trời đen tối. Vương Tiểu Vũ ngó nghiêng nghĩ, hình như không đuổi theo. Cô nhìn rừng cây yên tĩnh lạ thường, cô ngồi xuống bên cạnh Du Mộ Nghiêm. Chiếc bụng cô kêu ọc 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 than vãn,
không biết có thể tạm dừng đến bao lâu nên chạy như điên a, buổi chiều mới ăn một miếng dưa hấu, thật là đói a. Cô nhìn anh chàng soái ca bên cạnh đỏ mặt bảo, nhưng mà lại có thể kỳ diệu xuyên vào trong phim, còn kéo đi một đại minh tinh. Vương Tiểu Vũ chọc chọc vào má anh, cô cười, hì hì. Đôi tay cô không ngừng nhéo nhéo chiếc má bụ bẫm của Du Mộ Nghiêm. Vương Tiểu Vũ say đắm nhìn anh, oa, không hổ là đại minh tinh, ngay cả khi như vậy cũng rất đẹp trai a. Cô cười cười, nếu như Tiểu Huyên biết mình chạm vào Du Mộ Nghiêm ở khoảng cách gần như vậy, cậu ấy nhất định sẽ ghen tị a. Bỗng khuôn mặt cô trở nên khó chịu bảo, vừa nghĩ tới Tiểu Huyên liền muốn về nhà rồi, căn bản không biết gì về thế giới này làm sao mà sống được a. Cô ngồi thất thần còn bụng vẫn cứ kêu ọc ọc ọc. Vương Tiểu Vũ lo lắng nói, đã vất vả hoàn thành kỳ thi tuyển sinh đại học, để ở nhà vui chơi chờ nghỉ hè qua rồi đợi thư thông báo trúng tuyển, rốt cuộc là số phận gì mà lại xuyên Việt a, đói chết mất. Thật là nhớ món cơm cà ri anh trai làm, phải làm sao để kiếm ăn sau này. Vương Tiểu Vũ cứ kêu ca còn Du Mộ Nghiêm vẫn nhắm tịt mắt ngủ. Đột nhiên anh mở mắt, anh thắc mắc, đây là đâu, ta không phải đã bị ma tộc bắt đi sao, có người đã cứu ta. Giọng nói Vương Tiểu Vũ vang vọng bên tai. Du Mộ Nghiêm nghĩ, giọng nói này là nữ tử người phàm. Cô sờ sờ mái tóc của mình bảo, đầu tóc đều đã rối, buộc lại lần nữa vậy. Du Mộ Nghiêm nhìn bóng lung xinh đẹp của Vương Tiểu Vũ thất thần tự hỏi, chẳng lẽ là nàng ấy. Anh bảo, ngươi. Vương Tiểu Vũ giật mình lo lắng, cô xoay người sợ hãi. Không thể nào. Đôi môi ngọt ngào của anh cất lên giọng ca khiến bao cô gái say đắm. Anh chạm nhẹ lên mái tóc cô sau đó hỏi, là ngươi đã cứu ta sao? Vương Tiểu Vũ ngại ngùng đỏ mặt. Du Mộ Nghiêm cười nhẹ nhàng nhìn cô. Cô trả lời, đương nhiên. Cô vội nâng đầu anh hét lên, không đúng Rồi cô đập mạnh trán mình vào trán anh kêu lên tiếng động mạnh, cộp. Du Mộ Nghiêm thấy vậy thất thần nhìn cô. Du Mộ Nghiêm từ từ ngã xuống. Vương Tiểu Vũ lo sợ, hù chết mình rồi, tự nhiên lại tỉnh lại. Kết quả phản xạ của mình lại tấn công khiến anh ta hôn mê. Du Mộ Nghiêm lúc này đau đầu ằm bất tỉnh dưới đất. Cô chạm nhẹ lên tóc mình đỏ mặt. Chờ đã, mới vừa rồi anh ta sờ tóc mình còn nhìn về phía mình. Khuôn mặt cô lo lắng, chẳng lẽ anh ta nghĩ mình cứu anh ta, vậy mình đã thay thế tình tiết bộ phim của nữ chính. Vương Tiểu Vũ tự trấn an bản thân, cái này, cô xua tay cười cười, căn bản là không thể nào rồi, làm sao có thể có việc cầu huyết như vậy được. Hơn nữa trời cũng tối, nhất định sẽ không thể thấy rõ mình là ai đâu. Ha ha ha, một giọng nói chói tai vang lên. Ngươi nói gì? Cô giật mình nghĩ, hù mình làm rớt điều khiển, hay là nhanh chóng mang nam chính trả lại nữ chính đi. Theo lý thuyết hẳn là ở gần đây mới đúng, có người. Cô hung hăng cầm trên tay cành cây nhỏ nói, chẳng lẽ vừa rồi là nhân vật phản diện? Không đúng, giọng nói này không giống a, lại phải chạy lại xem là người nào. Cô nhìn thấy mấy người nói chuyện bên cạnh nhà gỗ, ngươi thật sự không thấy bất kỳ một người nào sao? Hay có nghe thấy âm thanh gì không? Vương Tiểu Vũ ngỡ ngàng, nhà gỗ, nơi núi sâu rừng thẳm lại có thứ kia, theo thường lệ là ở trong đó nhất định sẽ có nhân vật quan trọng. Một cô nương xinh đẹp nói với hai vị huynh đài, không có, khi đó ta đang hái thuốc, thật sự không thấy gì. Vương Tiểu Vũ suy tính, y phục của mấy tên kia và nam chính thật giống nhau, có phải là cùng một môn phái không? Còn cô gái bên cạnh là, cô nương xinh đẹp rung động lòng người hỏi, đã xảy ra chuyện gì sao? Vương Tiểu Vũ nhớ lại khuôn mặt xinh đẹp của cô gái cùng giọng nói ở hiện đại, mùa hè, đến đâu là tốt nhất? Đương nhiên là một buổi hẹn hò ngọt ngào ở bãi biển rồi. Thân hình thon gọn ngọt ngào của cô hiện lên, cô dịu dàng quảng cáo son môi Thiến Đế Lan không thấm nước mới nhất hiện đã ra mắt thị trường, hãy bắt đầu một mối tình lãng mạn vào mùa hè nào. Vương Tiểu Vũ thấy vậy há hốc mồm ngạc nhiên, là thần tượng phổ biến gần đây y hiểu, cho dù mặc y phục rách rưới cũng thật là đáng yêu a, đoán không sai thì cô ấy chính là nữ chính. Giọng nói mọi người cứ yếu dần, ngươi cái này huynh. Khuôn mặt Vương Tiểu Vũ lo lắng, hỏng bét, cách quá xa có chút không nghe rõ bọn họ đối thoại, đến gần lại sợ bọn họ phát hiện. Bỗng cô đột nhiên phát hiện nút dấu cộng trên điều khiển, nếu giọng nói của bọn họ có thể làm to lên được thì tốt rồi. Cô sửng sốt nhìn điều khiển. Vương Tiểu Vũ thất thần, nếu nút tạm dừng có thể sử dụng được, vậy nút âm lượng này chắc cũng có thể sử dụng được nhỉ. Ngựa chết cần ngựa sống chữa trị, dù sao thử một chút cũng chắc mất mát gì. Nam nhân hỏi, vậy ngươi có gặp phải một số thứ kỳ quái nào không? Bọn ta nghi ngờ ma tu có thể ở chỗ này bày trận để lại tâm trận ma khí. Vương Tiểu Vũ bấm điều khiển. Cô ngạc nhiên, giọng nói thật sự đã trở nên lớn hơn rồi. Bọn họ trò chuyện, ma khí, đó là cái gì? Là của tiên nhân các ngươi để lại sao? Là của ma tộc, cho nên bọn chúng mới có thể bắt được đại sư huynh bọn ta. Kỳ quái a, ta có nhặt được một thứ, bởi vì quá kỳ lạ cho nên ta mang nó về nhà, vậy nhất định là nó. Không tìm được đại sư huynh bọn ta phục mệnh, mang cái này đi về trước. Vương Tiểu Vũ giật mình, hả? Bọn họ phải đi rồi sao? Nam chính đã thảm rồi còn không gặp được nữ chính, bây giờ không những nữ chính không thể đến được Thiên Đạo Tông viện, mà thậm chí ngay cả nam chính cũng khó có thể trở về. Khuôn mặt cô đầy lo lắng, không được, phải mau chóng đem nam chính trả lại cho nữ chính, muộn rồi không còn kịp nữa. Quả nhiên chỉ có thể, cô ấn xuống nút tạm dừng bảo, cái này. Vương Tiểu Vũ vội kéo Du Mộ Nghiêm lên trên sàn nhà. Cô đẩy anh đi ra. Vương Tiểu Vũ bảo, thế này lúc cô ấy vào nhà hẳn sẽ thấy, bây giờ nên rời đi ơ. Cô nhìn thấy cái ghế sofa bèn hét lên, đây không phải là cái ghế sofa nhà mình sao? Đây là đồ trang bị xuyên Việt, ghế sofa đơn 2 lớp.
Cô nhìn Y Hiểu Hiểu trong lòng oán hận, 3 giây đau lòng Nam Vương. Hóa ra cô không xuất hiện cứu nam chính, là vì thấy cái này hiếm lạ nên kéo về nhà sao? Ghế sofa này hoàn toàn thay thế nam chính ư? Vương Tiểu Vũ suy tính. Khoan đã, mình nhớ vừa rồi bọn họ nói sẽ mang ghế sofa trở về, nếu nữ chính phát hiện ra nam chính, nhất định cũng sẽ theo bọn họ cùng trở về môn phái. Cô nhìn nhìn cái ghế bảo, mà mình cũng không thể ở lại trong rừng rậm này, quá nguy hiểm, vậy thì không bằng. Vương Tiểu Vũ cười nham hiểm, he he he. Y Hiểu Hiểu và mấy đệ tử tông môn đang trò chuyện, đệ tử tông mông nhìn cô ta hỏi, bây giờ ngươi dẫn bọn ta đến nơi có vật phẩm tựa như là của ma khí đó đi. Y Hiểu Hiểu gật đầu đáp, được, nó ở ngay phía sau nhà. Cô ta quay đầu nhìn đằng sau, cái này thật sự có chút nặng, ta đã mất rất lâu mới kéo về được à. Ê, kia là cái gì? Y Hiểu Hiểu tò mò bước đến xem, vừa rồi mới có cái gì đó, hình như là người. Hai mắt cô ta trợn ngược lên sốc khi nhìn thấy cảnh tượng trước mặt, có người bị thương, ở bên khác, gió thổi phất phơ vào căn phòng, mình đang ở đâu? Anh, nhìn thấy hình bóng quen thuộc Vương Tiểu Vũ ngạc nhiên, chẳng lẽ mình đã trở về hiện thực, thật tốt quá, bọn họ nói gì vậy? Mình không thể nghe được, bọn họ đang nhìn, ai trên giường bệnh? Cô ngạc nhiên bước đến kinh ngạc há hốc miệng. Là mình. Vương Tiểu Vũ giật mình bật dậy sợ hãi hét lên, là mơ sao? Thật quá chân thực, làm sao lại tối như vậy? Phải mau chóng ra ngoài, ánh sáng chói lóa đập vào mắt. Vương Tiểu Vũ ngồi trên ghế sofa kinh ngạc nhìn xung quanh. Nơi đây là đâu? Vừa tối lại vừa lạnh a. Cô tò mò đi ngó nghiêng nhìn xung quanh, trên mặt ghế sofa thật là bẩn. Có quần áo, nhìn dòng chữ ngoại môn đệ tử bên cạnh, Vương Tiểu Vũ ngạc nhiên, ngoại môn đệ tử, tiêu đề thật là kỳ quái. Cô mặc bộ quần áo lên người ngắm mình một lượt từ dưới lên, ồ, đây là một cái váy sao, kiểu dáng cũng được a. Thay quần áo xong Vương Tiểu Vũ liền bước ra bên ngoài. Cửa ở bên này, cô đặt tay lên cửa hé mở cửa ra, phải mau chóng đi ra nhìn bên ngoài một chút, nhìn khung cảnh núi non thác nước hùng vĩ trước mặt. Vương Tiểu Vũ ngạc nhiên cả người sững lại, đây là cái gì? Lúc này, sinh viên Vương Tiểu Vũ đã khẳng định 100% rằng tôi nhất định là đã xuyên việt. Vương Tiểu Vũ mặt tối sầm lại, mồ hôi lạnh úa ra, mình muốn về nhà a. Cô liền rút chiếc điều khiển trong người ra. Chờ đã, mình còn có cái điều khiển, trên điều khiển có nút công tắc, không chừng có thể khởi động lại. Vương Tiểu Vũ bối rối ấn loạn lên. Cô nước mắt lưng tròng cố gắng hết sức ấn nhưng không có tác dụng đi, nhìn chiếc điều khiển trên tay Vương Tiểu Vũ sực nhớ ra, đúng rồi còn có nút tu về. Chẳng lẽ có thể để cho thời gian đảo ngược, màn hình liền hiển thị, hoan nghênh thưởng thức, Mạch Thiên Y, đột nhiên ánh sáng lóe lên, sắp bắt đầu tập 1. Vương Tiểu Vũ mừng rơi nước mắt, thì ra là như vậy, tua nhanh về phía sau, là cửa sổ trực tiếp xem TV à? Đó là spoiler, nhìn hình ảnh nam chính và nữ chính trên màn hình, Vương Tiểu Vũ khổ sở cúi đầu xuống đất, bên trong màn hình, một đệ tử nhìn nam chính bẩm báo, đại sư huynh, ta đã đưa thập thấp sư muội tới. Du Mộ Nghiêm cầm sợi dây buộc tóc trên tay khẽ nói, đa tạ thập ngũ sư đệ. Hắn quay đầu lại mỉm cười nói tiếp, chúc mừng thập thất sư muội được Đinh Ngọc U sư thúc thu làm học trò, cũng cảm tạ sư muội trước ân cứu mạng này. Mạo muội hỏi một chút, cái này có phải là của sư muội không? Xin chào mọi người, ta là người xui xẻo xuyên việt vào bộ phim truyền hình Vương Tiểu Vũ đây, ta xuyên việt vào đây, hơn nữa cũng đã tới nơi ở của nhân vật chính, Thiên Đạo Tông viện, đã qua 7 ngày và bây giờ ta đang ăn bữa trưa. Vương Tiểu Vũ ngồi trên ghế sofa nhàm chán gặm lê. Hàng ngày ăn lê, ta thực sự muốn ăn thịt a. Mọi người nhất định sẽ tự hỏi ta làm sao lại bình an vô sự ở lại chỗ này, cũng có được thức ăn. Cô vừa nhai vừa nhìn quả lê trong tay, nhưng mà quả lê này không giống với thực tế, ăn một cái là đã no, không hổ là linh quả a. Cái này là từ 7 ngày trước khi ta mới vừa tới nơi này, 7 ngày trước, khi bước ra khỏi cửa nhìn cảnh vật núi non cao lớn trước mặt, mặt cô xám xịt lại lơ lửng ở giữa không trung. Ta nên làm sao để đi tiếp a? Hơn nữa lai lịch không rõ bị phát hiện nhất định rất thảm. Lúc này đằng sau có một giọng nói vang lên, ngươi chính là mới tới sao? Một ông lão tóc bạc trắng chống gậy bước ra cười hiền hậu nhìn cô, tốt quá rồi, ta còn chưa nói với sư huynh là bọn họ sẽ phái tới một đệ tử mới đến trong coi kinh các, mà ngay cả y phục ngươi cũng mặc xong rồi ư? Vương Tiểu Vũ quay người lại cả người cứng ngắc đổ mồ hôi hột nhìn ông lão, đây là trông coi đã bao nhiêu năm mà đứng cũng không vững à? Ông lão tóc trắng kia liền đưa cho cô một tấm lệnh bài, chứng nhận trông coi này giao cho ngươi, ta rốt cuộc cũng có thể an tâm đi xuống núi lấy vợ sinh con an hưởng tuổi già rồi. Vương Tiểu Vũ bất lực nghĩ thầm, đơn giản như vậy đã có được thân phận mới, thật muốn hỏi làm sao để xuống núi, nhưng nhất định sẽ bị hoài nghi a. Chính là như vậy, ta đã trở thành đệ tử trông coi kinh các này, cũng có người đúng giờ đưa thức ăn hoặc đồ dùng sinh hoạt, bên trong kinh các cũng không có vật gì quý trọng, chẳng qua là ghi lại một ít tiểu sử trải qua của trưởng lão triều đại trưởng môn, còn có rất nhiều đồ lặt vặt chất đống, cho nên về cơ bản không ai quan tâm. Và lúc này, ta đang xem phim. Spoiler, Vương Tiểu Vũ ngồi trên ghế sofa bắt đầu xem phim, trên màn hình rộng lớn, Y Hiểu Hiểu ấm ức khó xử lên tiếng. Sư huynh, các sư tỷ, ta không phải cố ý không đi viếng thăm các ngươi. Vương Tiểu Vũ vừa ăn lê vừa xem phim thầm nghĩ. Tập 3 nữ chính gia nhập môn phái, cơ mà đã bị nhắm mục tiêu ngay từ đầu. Y Hiểu Hiểu nhìn mọi người cố gắng giải thích, là đại sư huynh có chuyện cần ta mới chưa kịp. Vương Tiểu Vũ chống tay lên cằm nhàm chán xem, nhắc tới bộ phim đây hẳn là kịch bản gốc a, tập 1 đúng là nữ chính đã cứu nam chính.
Vương Tiểu Vũ mỉm cười giơ chiếc điều khiển lên, nhân lúc này giới thiệu sơ lược với mọi người về chức năng trước mắt của chiếc điều khiển này, tất cả đều đã thử nghiệm qua đi. Nút công tắc tạm thời không thể sử dụng, riêng chỉ có nút công tắc quan trọng này là trước mắt không thể dùng đến, cho nên có lẽ nếu như bộ phim kết thúc là có thể sử dụng nó để về nhà. Nút tua tiếp, tua về, có thể trực tiếp xem nguyên bản bộ phim. Nút trừ bên dưới, nút âm lượng, có thể điều chỉnh âm thanh to nhỏ trong khu vực được chỉ định. Nút 2 sọc dưới cùng, nút tạm dừng, có thể tạm ngừng tất cả sự vật trong khu vực chỉ định. PS, đại khái có thể kéo dài khoảng 15 phút. Nút OK, này là nút xác nhận, kích đúc cùng lúc có thể hủy bỏ trạng thái 3 loại nút trên. Vương Tiểu Vũ nhàm chán nhìn nữ chính trong màn hình, kịch bản quá cũ rích a, nữ chính cùng nam chính mặc dù hai phía đều có tình cảm với nhau, thật sự muốn dùng điều khiển nhanh chóng chuyển qua tập tiếp a, nhưng nữ phụ cũng thích nam chính, còn trực tiếp chạy đến tìm lỗi, bây giờ vẫn còn phổ biến kiểu cản trở cầu huyết như vậy a. Nữ phụ trong phim hừ lạnh một tiếng, lại đem đại sư huynh ra lấy cớ. Vương Tiểu Vũ ngạc nhiên nghĩ thầm, cái này nữ phụ không phải là không đúng với nữ chính sao? Câu lời thoại này chẳng lẽ là vu khống nữ chính trong lòng có ý đồ xấu? Nữ phụ độc ác tiếp tục nói, ta nhận thấy thật ra là ngươi đối với đại sư huynh mang ý đồ xấu trong lòng. Ngươi chính là có ý đồ xấu với đại sư huynh. Vương Tiểu Vũ gật đầu hài lòng, đúng, chính là loại lời thoại này. Đột nhiên Vương Tiểu Vũ giật bắn mình ngồi dậy vội cầm lấy điều khiển tắt TV đi, chờ đã, có ngươi tới. Vậy thì lời thoại chắc vẫn giống như thế, chẳng lẽ đúng lúc này là đoạn kịch bản đấy? Cô liền chạy nhanh ra ngoài trốn sau một gốc cây vừa gặm lê vừa hóng chuyện. Ta thấy âm thanh là từ dưới sườn núi truyền tới, nếu thật sự là tình tiết ban nãy thì đó chính là hiện trường phát sóng trực tiếp à. Vương Tiểu Vũ vui vẻ đứng đằng xa nhìn đám người trước mặt hóng chuyện. Thật sự là nữ vương. Bên kia Y Hiểu Hiểu yếu ớt lên tiếng giải thích, không phải vậy. Nữ phụ tức giận mắng lớn, còn nói không phải, rõ ràng vừa rồi nhắc tới đại sư huynh liền đỏ mặt. Vương Tiểu Vũ nghĩ thầm, không, đó là kẹp đỏ đặc biệt của bản thân nữ chính a. Y Hiểu Hiểu ấm ức nhỏ giọng phản bác, không phải, ta thật sự không có. Nữ phụ kia tức giận tát cô ta một cái, im miệng. Y Hiểu Hiểu sợ hãi hét lên, Vương Tiểu Vũ ngạc nhiên, làm sao đột nhiên động thủ? Trực tiếp động thủ thật quá đáng, bởi đều là minh tinh quen mắt nên luôn cảm thấy giống hệt như ở hiện thực a. Hơn nữa nữ phụ kia chính là ngôi sao nhỏ tuổi Hạ Nhất Vân, mười mấy năm trước đã đóng quảng cáo nước trái cây. Bên kia nữ phụ tức giận tay chống eo mắng lớn, chỉ là một người phàm lại hỗn xược như vậy, chính là thiên phú băng lôi song linh căn. Một người phàm như ngươi không thể nào luyện tới được trình độ này. Nam nhân bên cạnh nữ phụ lạnh lùng lên tiếng, vốn là nghe được đệ tử mới thiên phú là băng lôi song linh căn, không nghĩ tới lại là một người phàm. Vương Tiểu Vũ nhíu mày nhìn người đàn ông đột nhiên xuất hiện này, một nam phụ khác, nhìn rất quen mắt à, nhớ không nhầm là người nổi tiếng, hình như là một ca sĩ. Nam nhân kia tiếp tục nói, người phàm sở dĩ có người có linh căn, chẳng qua là tổ tiên đã từng kết hôn với tu sĩ, nhưng mà người phàm dẫu sao không thuần huyết thống, tu luyện so với tu sĩ trời sinh đòi hỏi khó khăn hơn nhiều. Nói cho cùng, tạp chủng chính là tạp chủng. Vương Tiểu Vũ đứng đằng xa nghe thấy vậy thì tức xì khói, này, thật là quá đáng. Đây là phân biệt đối xử, nữ chính mau xử hắn. Cô tức giận không để ý liền dẫm hụt vào cành cây, mặt Vương Tiểu Vũ bỗng biến sắc, cô liền ngã xuống đất lăn lông lốc xuống dưới. Vương Tiểu Vũ liền ngã chồng vó xuống chỗ đám người đang nói chuyện. Cô ngồi dậy mặt mày nhăn nhó, tay sờ đầu, đau quá, may mà bãi cỏ vẫn còn êm. Một lúc sau cô mở mắt ra, ta là ngã xuống chỗ nào? Thấy mọi người nữ chính, nữ phụ, nam phụ rồi bao con mắt nhìn mình. Vương Tiểu Vũ mặt dại ra, thảm rồi, tại Thiên Đạo Tông viện, kinh các. Vương Tiểu Vũ cả người cứng đờ nhìn tình huống trước mặt, lại có thể rơi xuống đây. Cái này cũng quá trùng hợp rồi, sợ nhất không khí đột nhiên yên lặng cô bất lực nhìn đám người trước mặt, phải làm gì đây? Chỉ có thể cố gắng đánh lừa để đi qua. Nam phụ cau mày nhìn cô, người này là người phàm. Nữ phụ cũng nhíu mày liếc nhìn Vương Tiểu Vũ, hơn nữa còn là một đệ tử bên ngoài, chắc hẳn là trông coi kinh các, một chút tu vi cũng không có lẽ ngay cả một tạp linh căn cũng không, nhất định lại là vào đây tiêu tiền. Vương Tiểu Vũ cười gượng mấy tiếng xoa đầu nói, chào các sư huynh sư tỷ, ta chỉ là đi ngang qua, thời tiết ngày nay thật không tệ, giờ ta sẽ rời đi không quấy rầy các ngươi nữa. Ha. Trong lòng cô thì sợ hãi gào thét lên, thảm rồi, phải nhanh chóng rời đi, nếu bị phát hiện là lẻn vào nhất định sẽ xong đời. Nam phụ không kiên nhẫn lạnh lùng lên tiếng, đủ rồi. Vương Tiểu Vũ kinh ngạc nhìn những mầm non dưới đất nhô lên, đây là gì? Nhìn những mầm non nhanh chóng phát triển lớn, Vương Tiểu Vũ kinh ngạc hô lên, những mầm non kia phát triển lớn lên rồi quấn chặt lấy cổ cô, rồi nhấc lên cao. Nam phụ nheo mắt nhìn Vương Tiểu Vũ, trừng mắt, chỉ là một người phàm thấp hèn. Hắn tức giận giơ tay lên, cút ra khỏi nơi này cho ta. Hắn dần dần siết chặt bàn tay lại. Y Hiểu Hiểu lo lắng nhìn nam phụ vội cầu xin, Ngũ sư huynh, xin đừng làm như vậy. Đám người đằng sau kéo cô ta lại. Nữ phụ ghét bỏ nhìn Vương Tiểu Vũ, Ngũ sư huynh ghét nhất người phàm vô dụng. Vương Tiểu Vũ mặt đỏ lừ dùng sức kéo dây leo ra nhưng không được, không ổn, càng ngày càng chặt. Hắn thật sự định giết ta. Cô nhắm chặt mắt lại hét lên, không được. Đúng lúc này một giọng nói lạnh lùng vang lên, dừng tay. Những sợi dây leo liền bị đứt gãy, Vương Tiểu Vũ liền rơi xuống. Nữ phụ nhìn thấy người mới đến là ai thì liền vui vẻ,
đại sư huynh. Mọi người mấy hắn đến liền sợ hãi buông Y Hiểu Hiểu ra, là đại sư huynh. Y Hiểu Hiểu chạy đến lo lắng nhìn Vương Tiểu Vũ hỏi, sao rồi, ngươi không có chuyện gì chứ? Vương Tiểu Vũ ôm cổ ho khan mấy tiếng yếu ớt đáp, ta không sao. Khụ khụ, cảm ơn. Cô mở mắt ra nhìn phía trước, đại sư huynh, chẳng lẽ là... Du Mộ Nghiêm đột nhiên xuất hiện lạnh lùng lên tiếng, ôi, trước đó thiếu chút nữa làm thương thập nhất sư đệ, làm cho hai vị sư thúc đánh nhau. Tên đệ tử đằng sau hắn nhíu mày khó hiểu nhìn hắn, tại sao lại là Ngũ sư huynh với Thất sư tỷ, tội nghiệp thập thất sư muội. Vương Tiểu Vũ ngạc nhiên nhìn hắn, là nam chính Du Mộ Nghiêm. Du Mộ Nghiêm giơ tay lên lạnh lùng nhìn lão Ngũ, trưởng môn cũng đã cảnh cáo đệ, lẽ nào Ngũ sư đệ đã quên rồi sao? Lão Ngũ nhíu mày nhìn hắn, thì ra là Du đại sư huynh. Huynh vẫn còn nụ cười giả tạo chán ghét như vậy. Du Mộ Nghiêm cười như không cười nhìn hắn, Ngũ sư đệ, đệ trong lòng bất ổn, tiếp tục tu luyện như vậy sớm muộn sẽ xảy ra đại sự, mau dừng tay đi. Lão Ngũ nheo mắt nhìn Du Mộ Nghiêm nói, loại giả vờ giả vịt này bớt lời đi, muốn cản lời của ta, đến sườn núi sống chết trên dưới rõ ràng. Du Mộ Nghiêm bình tĩnh mỉm cười nói, điều thứ 6 môn quy Thiên Đạo Tông viện, cấm chỉ đồng môn sư huynh đệ tàn sát lẫn nhau. Màn hình lớn đột nhiên nhiễu sóng, Vương Tiểu Vũ xuất hiện giữa hai người đàn ông, xin lỗi phải ngắt lời một chút. Tay cô cầm chiếc điều khiển ấn tạm dừng. Vương Tiểu Vũ tức giận bẻ ngón tay răng rắc, bởi vì gia tông nhà ta chỉ thị có thù phải trả, cho nên cái lễ nghi này nhất định phải báo đáp. Ánh mắt cô bừng bừng lửa giận, tới đây, nhận lấy đáp lễ của ta này. Vương Tiểu Vũ giơ nắm đấm lên rồi đấm mạnh một phát. Giải quyết xong Vương Tiểu Vũ liền ấn tiếp tục. Du Mộ Nghiêm nhìn lão Ngũ tiếp tục nói, cho nên Ngũ sư đệ vẫn là nên nghe lời trưởng môn, để trong lòng ổn định phòng ngừa tâm ma sản sinh. Thấy ánh mắt mọi người nhìn mình không đúng, lão Ngũ nhìn Thất sư muội hỏi, sao vậy? Nét mặt các ngươi thật kỳ quái. Thất muội ngơ ngác nhìn hắn, Ngũ sư huynh, huynh, mắt của huynh. Một bên mắt của lão Ngũ bị bầm tím, hắn khó hiểu nhìn mọi người hỏi, mắt ta làm sao? Quái lạ, thật là đau. Lão Ngũ khó hiểu nhíu mày lại, mắt của ta, làm sao có thể? Y Hiểu Hiểu ngạc nhiên hỏi, chuyện gì đã xảy ra? Vương Tiểu Vũ chột dạ quay mặt đi chỗ khác trả lời, không rõ nữa. Cô nghĩ thầm trong lòng, ai kêu hắn bởi vì cái lý do nhàm chán kia mà làm ra chuyện quá mức như vậy, chẳng qua là dạy dỗ hắn một chút mà thôi. Du Mộ Nghiêm lạnh lùng lên tiếng, bày trận. Tất cả mọi người đứng vòng tròn lại bày trận đề phòng. Du Mộ Nghiêm nhíu mày lại hỏi, Ngũ sư đệ, đệ cũng không phát hiện ra được sao? Sắc mặt lão Ngũ trầm xuống gần giọng đáp, hoàn toàn không. Y Hiểu Hiểu và Vương Tiểu Ngũ đứng bên cạnh sợ hãi ngơ ngác nhìn bọn họ. Làm sao vậy? Lão Ngũ nheo mắt lại nói, lại có thể công kích lặng lẽ không tiếng động, tu vi tuyệt đối cao hơn ta rất nhiều. Vương Tiểu Vũ ngơ ngác nhìn hắn, cái gì? Chỉ là uppercut thông thường thôi mà. Lão Thất cũng nheo mắt lại lên tiếng, không sai, nếu đấy là tiền bối, chúng ta đều không phải là đối thủ của hắn. Thập Ngũ sư đệ nhíu mày nói, vẫn không thể lợi hại hơn trưởng môn. Vương Tiểu Vũ sợ hãi đổ mồ hôi hột, không phải, chờ đã. Du Mộ Nghiêm lạnh lùng nói lớn, các vị sư đệ sư muội nghe lệnh, mau trở về bẩm báo các sư thúc, Thiên Đạo Tông viên nghênh đón một vị đại tiền bối. Lão Ngũ, Thất muội và Thập Ngũ nhíu mày lại đáp, đã biết. Vương Tiểu Vũ sợ hãi đổ mồ hôi hột, khoan đã, hoàn toàn hiểu lầm rồi Du Mộ Nghiêm mỉm cười nhìn cô và Y Hiểu Hiểu hỏi, hai vị không có vấn đề gì chứ? Y Hiểu Hiểu xấu hổ gật đầu đáp, không có vấn đề gì. Vương Tiểu Vũ chột dạ trong lòng, không sao. Du Mộ Nghiêm nheo mắt lại rồi nở nụ cười hoàn mỹ nhìn hai người, không sao thì tốt, ta thay bọn họ xin lỗi các ngươi, ta sẽ phân phó cho người đưa nhiều thương dược của dược viện đến cho các ngươi, sau khi dùng một số vết thương sẽ rất mau chóng biến mất. Y Hiểu Hiểu ngượng ngùng đáp, được rồi, cảm tạ đại sư huynh. Vương Tiểu Vũ xúc động rưng rưng nước mắt nhìn hắn, đại sư huynh thật sự là người tốt may mà ta nhanh trí đã để cho hắn trở về. Nhìn đám người ngự kiếm phi hành rời đi, Vương Tiểu Vũ hai mắt sáng rực lên, hóa ra thật sự có thể ngự kiếm phi hành, có cơ hội thật muốn thử một lần Sau khi đám người rời đi, Y Hiểu Hiểu khó hiểu nói, thật kỳ quái, rốt cuộc là vị tiền bối nào đã làm thương Ngũ sư huynh chứ? Vương Tiểu Vũ cười gượng đáp, nhất định là một vị tiền bối vừa rảnh rỗi lại vừa nhàm chán Y Hiểu Hiểu mỉm cười nhìn cô tự giới thiệu, quên tự giới thiệu mình, gọi ta là Y Hiểu Hiểu, còn ngươi? Vương Tiểu Vũ mỉm cười nhìn cô ta, gọi ta Tiểu Vũ là được. Y Hiểu Hiểu mỉm cười nhìn cô nói, mặc dù vừa rồi ngươi là vô tình, nhưng coi như là suýt đã cứu ta, vô cùng cảm ơn ngươi, Tiểu Vũ sư đệ. Vương Tiểu Vũ mỉm cười xua tay, không cần, dù sao ta. Đột nhiên cả người cô cứng ngắc lại, mày nhíu chặt lại, Ở bên khác, chân hạ xuống đất, Du Mộ Nghiêm và Thập Ngũ sư đệ đi vào trong. Du Mộ Nghiêm nhìn Thập Ngũ dặn dò, ta đi đem chuyện hồi nãy bẩm báo cho sư phó. Thập Ngũ vội đáp, vâng. Du Mộ Nghiêm nhìn hắn nói tiếp, sư đệ cũng đi thông báo cho những đệ tử khác đi. Thập Ngũ tò mò nhìn hắn hỏi, nhưng mà đại sư huynh ban nãy làm sao đột nhiên lại xông tới? Đây là lần đầu tiên thấy huynh có thứ biểu cảm ấy. Du Mộ Nghiêm biến ra sợi dây cột tóc dịu dàng đáp, bởi vì trong phút chốc cảm thấy người kia có chút giống nàng ấy, rất giống người ta muốn tìm. Thập Ngũ ngạc nhiên nhìn hắn, người thật sự đã cứu huynh trước đây sao? Từ lúc tiểu sư muội nói thứ đó không phải đồ của muội ấy, sau khi huynh hết bệnh đã xuống núi đi tìm vô số lần đấy ư?
Du Mộ Nghiêm nhìn chăm chú chiếc dây cột tóc, mắt rũ xuống. Luôn không tìm được, cho nên ta có thể đã có chút nóng này. Thập Ngũ mỉm cười nhìn hắn, nảy sinh ảo giác là chuyện hết sức bình thường. Ta nhớ huynh nói nàng ấy là một nữ tử người phàm, nhưng ban nãy người đó chắc chắn không phải, bởi vì nhìn hắn thế nào cũng đều là một nam đệ tử a. Bên này, Vương Tiểu Vũ ngạc nhiên không dám tin hỏi lại, ngươi vừa mới gọi ta là gì? Y Hiểu Hiểu mỉm cười gọi, Tiểu Vũ sư đệ a. Sấm sét giữa trời quang, cả người Vương Tiểu Vũ cứng đờ lại, đúng a, không phải vừa rồi đã phát hiện ra sao? Nam đệ tử đều mặc lam bạch y phục, nữ đệ tử đều mặc hồng phấn bạch y phục. Sau đó, Vương Tiểu Vũ nam đệ tử là lam bạch sắc y phục, khuôn mặt trung tính non nớt, bị thương giọng có chút khàn khàn. Ngoài ra, ngực phẳng như ngựa bình xuyên trên đồng cỏ, thật ra nếu phóng to lên nhìn cũng có. Vương Tiểu Vũ bất lực cả người xám xịt lại, trời ạ, lại mặc lộn y phục. Y Hiểu Hiểu thấy cô ủ rũ lo lắng hỏi, cái đó, sư đệ không sao chứ? Thiên Đạo Tông viên, Vạn Tinh cảnh, đêm khuya, lão Ngũ đi đến nhìn người đàn ông trước mặt cung kính gọi, phụ thân. Người đàn ông lạnh nhạt lên tiếng, ta đã biết chuyện của kinh các rồi, tu vi của người này rất cao, đừng nói là các con, ta cũng không có phát giác được. Lão Ngũ sửng sốt nhíu mày lại, không ngờ phụ thân cũng. Người đàn ông kia lạnh nhạt nói tiếp, tu vi cao như vậy, nhưng đối với con thì chẳng qua cũng chỉ là trò đùa dai, chứng tỏ hắn cũng không có ác ý gì với chúng ta. Thiên phú của con rất tốt, nhưng tâm thuật không ổn định, cho nên trưởng môn và hai vị trưởng lão không muốn thu nhận con làm đồ đệ, chỉ có thể tạm thời gửi con vào môn hạ của ta. Lão Ngũ thất vọng buồn bã rũ mắt xuống. Người đàn ông kia tiếp tục nói, cuộc thi học hỏi pháp thuật của đệ tử các môn phái lớn được tổ chức 3 năm một lần, trận chiến sắp phải bắt đầu rồi. Lúc này, sự xuất hiện của vị tiền bối này có lẽ là cơ duyên của con, làm sao nắm bắt thì chắc con biết rất rõ rồi nhỉ. Lão Ngũ đứng đằng sau vội đáp, vâng, phụ thân, con biết rồi. Bên này tiếng kêu lên keng vang lên, Y Hiểu Hiểu mặc bộ đồ màu hồng xinh đẹp chạy đến. Sư đệ Tiểu Vũ. Vương Tiểu Vũ mỉm cười giơ tay lên vẫy chào cô ta, chào nhé, Hiểu Hiểu. Hai người cười vui vẻ đập tay với nhau. Hôm nay cũng là một ngày trong xanh. Y Hiểu Hiểu cầm chiếc bánh lên mỉm cười nói, điểm tâm của hôm nay là bánh hoa mận, là món mà ta thích ăn nhất. Vương Tiểu Vũ mỉm cười đáp, tuyệt vời, đa tạ nhé. Cô xúc động bật khóc nức nở trong lòng. Từ sau khi bọn mình trở thành bằng hữu thì Hiểu Hiểu thường xuyên đem đồ ăn đến cho mình, còn giới thiệu nơi này cho mình. Đúng là cô gái tốt mà, sống ở quê người, có người quan tâm đúng là tốt. Tuy rằng bị hiểu lầm là nam đệ tử thì cũng rất đau lòng, nhưng sau khi nghe giới thiệu thì mình phát hiện nữ cải nam trang ở thế giới nguy hiểm này sẽ tương đối tiện hơn. Cô nhìn Y Hiểu Hiểu hỏi, đúng rồi, hôm qua tỷ không phải nói muốn giới thiệu sư huynh và sư tỷ của tỷ sao? Y Hiểu Hiểu xấu hổ đáp, để ta suy nghĩ. Cô ta liền mỉm cười bắt đầu giới thiệu, đại sư huynh Du Mộ Nghiêm là đệ tử thân truyền của trưởng môn, thủy linh căn kim đan cấp 2, tu vi cũng được xem là xuất chúng nhất trong những người cùng tuổi. Ngũ sư huynh Tiêu Thiên Du là con trai của trưởng lão Tiêu Chân, mộc linh căn trúc cơ cấp 6, nghe nói mẫu thân của huynh ấy là hậu duệ của Long tộc. Thất sư tỷ Hạ Nhất Vân là con gái của trưởng lão Hạ Giang Khôn, hỏa linh căn trúc cơ cấp 4, đều là bái trưởng lão Đinh Ngọc U làm sư phụ giống như ta vậy. Tùy tùng đi theo cố định là hai vị đệ tử ngoại môn. Thập Ngũ sư huynh Liễu Lâm cũng là đệ tử trưởng môn, đều là thủy linh căn giống với đại sư huynh, trúc cơ cấp 3. Còn về những người khác thì bởi vì đủ loại nguyên nhân cho nên ta cũng không có nhìn thấy. Trưởng môn Thiên Tề cùng với 3 vị trưởng lão đều được nhắc đến ở trong quy định tông môn, ngươi chắc cũng biết rồi. Vương Tiểu Vũ giật mình vội đáp, đúng rồi, đệ hiểu rồi, ha ha. Cô nghĩ thầm trong lòng, xem ra phải mau chóng coi phim truyền hình mới được, vẫn là hiểu tình tiết càng sớm thì sẽ tương đối đáng tin cậy hơn. Một tiếng động lớn đột nhiên vang lên, Vương Tiểu Vũ nhíu mày quay đầu lại có người đến nữa sao? Y Hiểu Hiểu nhíu mày lại, âm thanh to quá, một đống hoa quả và đồ ăn được mang đến. Vương Tiểu Vũ ngạc nhiên hai mắt sáng rực lên, oa, xem ra ngon lắm đấy. Y Hiểu Hiểu ngạc nhiên nói, kỳ lạ, những cái này đều là linh quả và linh hào cao cấp mà. Đột nhiên một tiếng hét chói tai vang lên, cút ra. Vương Tiểu Vũ sợ hãi bịt tai lại, cô nhíu mày quay đầu qua nhìn sang bên cạnh. Giọng nói này là, nhìn thấy người đến là ai? Sắc mặt cô tối sầm lại, Ngũ sư huynh thối tha đó. Tiêu Thiên Du nhíu mày lại lạnh lùng nhìn hai người đe dọa, dám chạm thêm lần nữa thì ta sẽ chém đứt đầu các ngươi, có nghe rõ không? Vương Tiểu Vũ nhíu mày nhìn hắn, bọn ta cũng đâu có chạm vào đâu, không biết Ngũ sư huynh để những cái này ở đây làm gì ạ? Y Hiểu Hiểu đứng bên cạnh sợ hãi lý nhí, xin lỗi, Ngũ sư huynh. Tiêu Thiên Du nhìn hai người lạnh lùng đáp, ta làm gì thì một đệ tử ngoại môn như ngươi không có quyền hỏi. Vương Tiêu Vũ vẫn chưa bỏ cuộc nhìn hắn cẩn thận hỏi, nhưng kinh các là nơi mà ta canh chừng, lẽ nào Ngũ sư huynh đã làm chuyện gì đen tối? Tiêu Thiên Du tức giận nheo mắt lại, muốn chết hả? Vương Tiểu Vũ sợ hãi vội cười gượng xua tay, đùa giỡn thôi mà, chúng ta mau chóng rời khỏi đây đi. Trước khi hai người rời đi, Tiêu Thiên Vũ còn lạnh lùng cảnh cáo, các ngươi không được phép tiếp cận nơi này vào những ngày này, nếu bị ta phát hiện thì ta nghĩ ngươi cũng không cần chân làm gì. Vương Tiểu Vũ bất lực đáp, vâng, tuân lệnh. Nhưng trong lòng cô thì cười thầm, ta nhất định sẽ đến coi thử ngươi đang làm cái gì, dù sao ta có remote mà. Ở bên khác, Du Mộ Nghiên đi khắp nơi, tìm kiếm khắp nơi nhưng cũng không thấy bóng dáng quen thuộc đó thì thất vọng, nơi này cũng không có, nàng rốt cuộc đang ở đâu, nàng rốt cuộc là ai? Tại kinh các
khâu nơi này và nơi kia lại, sau đó thắt nút. Vương Tiêu Vũ vui vẻ giơ chiếc áo choàng màu đen lên. Cuối cùng đã làm xong rồi, cô khoác áo choàng đen lên người mỉm cười nghĩ, trời tối như vậy, mặc thành ra thế này, cho dù bị phát hiện thì cũng sẽ không biết mình là ai. So với quần áo đi đêm thì áo choàng dễ may hơn. Vương Tiểu Vũ thập thò bước ra ngoài, bây giờ đi coi thử tên thối tha đó đang làm cái gì. Cô lặng lẽ bước đến gần chỗ Tiêu Thiên Du bày đồ ăn thịnh soạn, tìm thấy rồi, không ngờ còn dựng lều luôn sao, lẽ nào hắn đang hẹn hò với bạn gái, phóng to âm thanh lên mới được. Cô cầm điều khiển trên tay ấn một cái, lời cầu khấn của Tiêu Thiên Du liền vang lên, tại hạ là đệ tử Tiêu Thiên Du của nội môn Thiên Đạo Tông viện, mấy ngày trước, hành vi của hậu bối đã khiến cho tiền bối không vui, nhưng hậu bối cũng cảm kích sự dạy dỗ của tiền bối, ta đã chuẩn bị linh quả và linh hào cao cấp rồi, hy vọng tiền bối có thể xuất hiện. Nhìn thấy xung quanh vẫn yên tĩnh, hắn liền thất vọng, quả nhiên vẫn là không được nhỉ. Vương Tiểu Vũ đằng xa thất vọng nghĩ thầm, thì ra không phải đang hẹn hò với bạn gái. Mấy ngày trước sao, lẽ nào là vì mình dùng nút tạm dừng để đánh hắn một trận, điều đó đã khiến hắn tưởng mình là cao thủ có tu vi thâm hậu. Nghĩ đến đây hai mắt cô liền sáng rực lên, che miệng lại cười một cách xấu xa, cho nên là những thứ đó đều là chuẩn bị cho mình ăn rồi. Tiếng xào xạc vang lên, mọi vật tạm dừng lại. Vương Tiểu Vũ đắc ý phổng mũi ngâm nga đi đến, dáng vẻ vô cùng đắc ý. Cô đi đến cạnh Tiêu Thiên Du chọc chọc vào người hắn một cái, tuy rằng lúc đó ngươi có hơi quá đáng, nhưng nể tình ngươi đã dâng lên toàn món ngon, vậy thì ta tha thứ cho ngươi nhé. Vương Tiểu Vũ vui vẻ chạy đến bàn ăn, hai mắt sáng rực lên, oa, nhiều quá đi, mình đã từng kiểm tra thời gian tạm dừng rồi, chắc chỉ tạm dừng tầm 15 phút thôi, không thể ngồi ở đây ăn được, chỉ có thể đem về trước rồi nhâm nhi sau. Cô vui vẻ cầm đống đồ ăn lên, nhiều quá, để mình thử món nào ngon nhất, mình chỉ đem những món ngon nhất về thôi. Vương Tiểu Vũ cắn một miếng, trái cây và bánh ngọt ngon quá đi, cái này cũng ngon nữa, ăn sao cũng không thấy ngán, thần kỳ quá đi, Mendes ơi, trong quả này lại có 3 vị, vị này ngon tuyệt cú mèo. Vương Tiểu Vũ hưng phấn ăn uống no say mà không để ý đã hết thời gian tạm ngừng. Tiêu Nhiên Du cử động trở lại ánh mắt đầy thất vọng, chỉ có thể quay về bẩm báo phụ thân trước thôi. Đột nhiên hắn để ý thấy bóng đen trước mặt, bên này Vương Tiểu Vũ vẫn hăng say ăn uống. Oa, mình có thể ăn được 10 cái luôn đó. Một giọng nói lạnh lùng vang lên, ngươi là? Vương Tiểu Vũ đang ăn uống vui vẻ bỗng giật bắn cả người lên. Mợ nó, thảm rồi, sao 15 phút trôi qua nhanh thế hả? Tiêu đời rồi. Cô liền ho khan 2 tiếng giả giọng nói, đồ ăn rất ngon, đa tạ ngươi nhé. Vương Tiểu Vũ nghĩ thầm trong lòng, mau chóng tìm cái cớ để nhân lúc hắn không chú ý mà nhấn nút tạm dừng lần nữa mới được. Đột nhiên Tiêu Nhiên Du bỗng quỳ xuống đất, Vương Tiểu Vũ sửng sốt. Tiêu Nhiên Du quỳ xuống đất nụ cười tươi rói nhìn cô, cung nghênh tiền bối. Vương Tiểu Vũ mắng thầm trong lòng, con mợ nhà nó, ngươi là ai vậy? Cô khó hiểu hơi ngó đầu lại hỏi hắn, ngươi quỳ xuống là cái gì chứ, lẽ nào bị mình đánh đến ngốc rồi? Tiêu Nhiên Du hưng phấn nói, mấy ngày trước nhất định là do hậu bối ra vẻ kiêu ngạo cho nên đã khiến tiền bối không vui, ta thực sự xin lỗi, tu vi của tiền bối thâm hậu, rõ ràng đang ở bên cạnh hậu bối nhưng ta lại không phát giác. Hậu bối vạn lần không phục, mặt Vương Tiểu Vũ xám xịt lại, ê má ơi, não bị uống nước rồi hả? Tiêu Nhiên Du càng nói càng hưng phấn, với tu vi của tiền bối nhất định sẽ không thiếu những linh quả và linh hào này, cho nên đa tạ tiền bối đã xuất hiện, ta bằng lòng đi theo tiền bối, hy vọng tiền bối có thể thu nhận ta làm đồ đệ. Vương Tiểu Vũ kinh ngạc ngơ ngác nhìn hắn, cô phản ứng lại liền sợ hãi giật bắn cả người, thu nhận đồ đệ, đùa cái gì vậy trời, ta chỉ là người phàm không hề có một chút tu vi nào cả đó. Vương Tiểu Vũ đứng dậy cười gượng mấy tiếng nói, bổn tiên không thu nhận đồ đệ đâu. Tiêu Thiên Du chân thành cầu xin, làm ơn tiền bối đó. Vương Tiểu Vũ bất lực nói, bổn tiên tự do quen rồi, ta không có dự định thu nhận đồ đệ đâu. Cô nghĩ thầm trong lòng, kỳ lạ, hắn không phải là đệ tử nội môn sao còn muốn bái người khác làm sư vậy? Thôi bỏ đi, chuồn trước vậy. Tiêu Nhiên Du vẫn chưa bỏ cuộc mỉm cười nói, xin tiền bối suy nghĩ thêm đi, hậu bối bằng lòng tiếp nhận bất kỳ bài kiểm tra nào. Cái gì cũng được, mong tiền bối hãy để hậu bối thử một lần ạ. Vương Tiểu Vũ giật mình, bất kỳ bài kiểm tra nào, cái gì cũng được, nghĩ kỹ lại thì sáng nay tên này rất ngứa đòn, hở chút là chém giết, trước khi đi thì chi bằng. Nghĩ đến đây cô liền ho khan 2 tiếng giả bộ nói, nếu ngươi đã có thành ý như vậy rồi, thế thì bổn tiên thử thách ngươi vậy. Tiêu Thiên Du vui vẻ đáp, vâng, tiền bối cứ việc căn dặn ạ. Vương Tiểu Vũ chỉ tay về phía hắn nói lớn, bài kiểm tra của bổn tiên chính là cột 2 chùm. Tiêu Nhiên Du hưng phấn đáp, tuân lệnh. Nói xong hắn liền nhìn Vương Tiểu Vũ ngây thơ hỏi, xin tiền bối chỉ giáo, cột 2 chùm là cái gì ạ? Vương Tiểu Vũ liền chỉ cho hắn, chính là, ngày hôm sau, Y Hiểu Hiểu khó hiểu gọi một tiếng, Ngũ sư huynh. Vương Tiểu Vũ đứng bên cạnh cười đến run cả người. Tiêu Thiên Du mặt mày xám xịt lạnh lùng lên tiếng, ai dám cười thành tiếng thì ta móc mắt của kẻ đó. Nhìn hắn cột tóc 2 chùm rời đi, Y Hiểu Hiểu bất lực nói, vâng. Vương Tiểu Vũ bên cạnh nhịn đến nỗi cả người run rẩy. Y Hiểu Hiểu nhíu mày lại lo lắng hỏi, Ngũ sư huynh bị làm sao thế hả? Vương Tiểu Vũ che miệng nhịn cười đến nỗi mặt mũi đỏ bừng lên, không biết nữa, trong lòng thì cười điên lên. Bên khác, Tiêu Thiên Du vui vẻ nắm lấy hai bên tóc của mình nghĩ thầm, đây chính là cột 2 chùm sao, không biết tiền bối có nhìn thấy không nữa, nhìn thấy rồi, vui chết đi được là đằng khác. Ban đêm,
Tiêu Nhiên Du cột tóc hai trùm vẻ mặt đầy sùng bái, không hổ danh là tiền bối, tạo hình kỳ lạ này đã thu hút rất nhiều người. Thì ra tiền bối đang kiểm tra sức nhẫn nại của hậu bối, không biết ngày mai hậu bối nên làm tạo hình gì ạ? Ban ngày, hắn tức giận trừng mắt lên, "Này, cút ra xa một chút." Ban đêm, hắn cầm một chiếc nơ bướm trên tay vẻ mặt hưng phấn, thì ra đây chính là nơ bướm, đa tạ tiền bối đã chỉ giáo. Ban ngày, hắn giận dữ trừng mắt với mọi người, không muốn chết thì xoay đầu đi chỗ khác cho ta. Y Hiểu Hiểu ngồi trên ghế khó hiểu nói, gần đây Ngũ sư huynh bị làm sao thế, tạo hình kỳ lạ quá. Vương Tiểu Vũ ngồi bên cạnh cười khúc khích lên tiếng, hắn có thể muốn thay đổi tạo hình để làm mới tâm trạng đây mà. Từ sau ngày đó, mỗi ngày mình đều bảo hắn thay đổi một tạo hình khác nhau, nhưng hắn không ngờ lại đồng ý, tuy rằng ban ngày vẫn lạnh lùng và thối tha như vậy, nhưng ban đêm lại có chút đáng yêu đó. Lúc này Liễu Lâm đột nhiên xuất hiện, hắn lo lắng nói, Ngũ sư huynh bị đả kích gì sao, nếu bị sư thúc nhìn thấy thì huynh ấy sẽ bị dạy dỗ cho mà xem. Nhìn thấy hắn, Y Hiểu Hiểu vui vẻ chào hỏi, a, Liễu sư huynh. Vương Tiểu Vũ tò mò ngẩng đầu lên quan sát Liễu Lâm, mình nhớ hắn hay đi cùng với đại sư huynh, hình như xếp hạng 15 thì phải. Liễu Lâm nhìn Y Hiểu Hiểu mỉm cười hỏi, tiểu sư muội đã thích ứng được cuộc sống ở nơi này chưa? Y Hiểu Hiểu vui vẻ đáp, dạ rồi, muội sống ở đây vui hơn là sống ở dưới núi đó. Sư huynh có muốn uống trà không? Liễu Lâm mỉm cười từ chối, không cần, lát nữa ta phải đi rồi. Vương Tiểu Vũ nhìn hắn thầm nghĩ, hắn có vẻ là nhân vật phụ thường xuyên xuất hiện ở trong phim truyền hình, trông hắn rất quen mắt đó. Liễu Lâm nhìn cô nói, à, ta nhớ ra ngươi rồi, ngươi là đệ tử ngoại môn của ngày hôm đó, ngươi tên là? Vương Tiểu Vũ cười gượng tự giới thiệu, chào sư huynh, ta tên là Vương Tiểu Vũ, là đệ tử canh chừng của kinh các. Liễu Lâm mỉm cười thân thiện với cô, vậy thì chính là sư đệ Tiểu Vũ rồi. Lúc trước đệ làm vậy thực sự rất mạo hiểm, tính tình của Ngũ sư huynh rất nóng này, sau này nhớ tránh xa huynh ấy ra nhé. Vương Tiểu Vũ bất lực nghĩ thầm, câu nói này sao giống như là nói tên thối tha đó thường xuyên nổi điên vậy, lẽ nào có lịch sử đen tối chăng? Liễu Lâm lại nhìn Y Hiểu Hiểu dặn dò, tiểu sư muội, ta đến thông báo cho muội biết, sư huynh thập nhất kỳ tư diệt đã xuất quan rồi, nhưng huynh ấy không thích nói chuyện với người khác, cho nên muội không cần đi viếng thăm. Còn nữa, trong vườn tiên quả đã cho ra thiên linh quả vào ngày hôm qua rồi, nó vô cùng hiếm có, tổng cộng có 10 quả, muội được chia một quả. Có thời gian rảnh thì ta dẫn muội qua đó coi thử nhé. Y Hiểu Hiểu vui vẻ đáp, dạ vâng, đa tạ Liễu sư huynh. Vương Tiểu Vũ cầm cốc nước lên thầm nghĩ, kỳ lạ, sao không phải là đại sư huynh đến thông báo cho Hiểu Hiểu biết vậy? Nói ra thì gần đây Hiểu Hiểu vẫn luôn tìm mình, rõ ràng là nữ chính nhưng lại không đi tìm nam chính. Đại sư huynh thân là nam chính thì cũng nên thường xuyên xuất hiện ở bên cạnh Hiểu Hiểu mới đúng chứ. Từ khi mình đến Thiên Đạo Tông viện thì mình vừa kết bạn với Hiểu Hiểu, vừa trêu ghẹo tên thối tha đó, mình cũng chỉ coi có 3 tập nguyên tắc, bây giờ nhân vật chính vẫn chưa xuất hiện đầy đủ, tình tiết chắc vẫn chưa bắt đầu phát triển nhỉ. Nghĩ đến đây cô liền nhìn hai người trước mặt hỏi, à thì, xin hỏi sao gần đây không gặp đại sư huynh vậy? Liễu Lâm ngạc nhiên nhìn cô, Y Hiểu Hiểu nhìn cô hỏi lại, đại sư huynh sao? Vương Tiểu Vũ nghĩ thầm trong lòng, đột nhiên hỏi như vậy, chắc sẽ không bị nghi ngờ đâu nhỉ. Y Hiểu Hiểu thành thật trả lời cô, đại sư huynh rất bận đó, bởi vì lúc trước, trong lúc huynh ấy bị thương nặng và được ta phát hiện, thì hình như đã được người nào đó cứu rồi, cho nên huynh ấy vẫn luôn đang tìm kiếm người cứu huynh ấy. Vương Tiểu Vũ cầm cốc nước trong tay ồ một tiếng, thì ra là như vậy, mặt cô bỗng xám xịt lại, đó không phải là mình sao? Sao tình tiết nói thay đổi là thay đổi thế hả? Cô liền toát mồ hôi lạnh, tại sao như vậy? Lúc đó trời tối như vậy, mình còn đụng ngất hắn, sao hắn còn nhớ mình chứ? Lần này thì tiêu rồi, đại sư huynh không nghĩ Hiểu Hiểu là người cứu hắn, vậy thì bọn họ có thể sẽ không đến được với nhau, nam chính và nữ chính không đến được với nhau, vậy thì tình tiết này sẽ không thể phát triển tiếp được đó, làm sao đây? Vương Tiểu Vũ áy náy cúi thấp mặt xuống, nói ra thì bởi vì mình đột nhiên xuyên không qua đây, cho nên mới khiến Hiểu Hiểu và đại sư huynh không thể gặp mặt ngay từ lần đầu tiên, hai người xứng đôi vừa lứa thế cơ mà, tuy rằng không phải cố tình, nhưng mình vẫn phải chịu trách nhiệm. Y Hiểu Hiểu ngồi bên cạnh vẫn vui vẻ, vẻ mặt đầy chờ mong chờ thiên linh quả quá đi, nhất định là rất ngon cho mà xem, mà không để ý đến dáng vẻ ủ rũ ưu sầu của Vương Tiểu Vũ. Liễu Lâm nhìn Y Hiểu Hiểu nghĩ thầm, tiểu sư muội mới vào môn phái, cho nên thích ở bên cạnh đệ tử bình thường hơn, suy cho cùng lúc trước cũng bị sư tỷ và sư huynh bắt nạt mà. Nói đi phải nói lại, lúc đệ tử ngoại môn này bị Ngũ sư huynh tấn công, thì mình và đại sư huynh đúng lúc có đi ngang qua, lúc đó hắn ngạc nhiên hỏi, hề, bên phía kinh các đang có đánh nhau sao? Lúc đó Du Mộ Nghiêm cũng chú ý nhìn sang, hình như đại sư huynh. Liễu Lẫm tay sờ cằm trầm mặc suy nghĩ, mình vẫn là lần đầu tiên nhìn thấy biểu cảm như vậy của đại sư huynh đó, tuy rằng là nhận nhầm người, nhưng đại sư huynh thực sự để ý đến nữ tử cứu huynh ấy, chỉ là mình thấy lì lạ. Tại sao huynh ấy lại có thể nhận nhầm cô ấy thành đệ tử ngoại môn này vậy? Nhìn sao cũng thấy hắn là thiếu niên mà. Bên này Y Hiểu Hiểu và Vương Tiểu Vũ mỉm cười nói chuyện với nhau, mà không để ý Liễu Lâm bên cạnh âm thầm quan sát, đến lúc đó thì chia một nửa cho sư đệ Tiểu Vũ nhé. Vương Tiểu Vũ mỉm cười từ chối, không cần, cái đó quý giá thế mà. Liễu Lâm âm thầm phân tích Vương Tiểu Vũ, đặc biệt là ngực lép, tuyệt đối không thể nào là nữ nhân được, phân tích hợp lý, mình thật thông minh. Nghĩ đến đây hắn liền nhìn hai người cáo từ, ta còn phải đi thông báo cho sư tỷ biết, cho nên ta đi trước nhé.
Y Hiểu Hiểu mỉm cười nhìn hắn, "Vâng." Liễu sư huynh đi thong thả. Vương Tiểu Vũ ngồi bên cạnh cũng cười nói, "Sư huynh đi thong thả." Liễu Lâm vừa đi vừa trầm mặc nghĩ, nhưng mình vẫn có hơi để ý đến trực giác của phong sư đấy, để mình quay về bói thử một quẻ mới được, có lẽ thực sự do mình nghĩ nhiều rồi. Y Hiểu Hiểu khó hiểu nhìn hắn, "Liễu sư huynh, có vẻ có tâm sự gì đó, lẽ nào bởi vì đại sư huynh vẫn chưa tìm được?" Vương Tiểu Vũ bật cười nhìn cô ta, "Huynh ấy chắc là bận mà thôi." Mà nói đi phải nói lại, trà này ngon quá. Y Hiểu Hiểu cầm tách trà lên cười thật tươi, trà tiên thảo này rất ngon, cứ việc uống, ta đã pha rất nhiều đó." Vương Tiểu Vũ xúc động bật khóc, cũng may Hiểu Hiểu gia nhập vào Thiên Đạo Tông viện giống như những gì diễn ra ở trong nguyên tắc. Mình nhất định phải mau chóng coi hết nguyên tắc, sau đó, Hiểu Hiểu, cô yên tâm, ta sẽ cố gắng giúp đỡ cô, để hai người sống hạnh phúc viên mãn. Một bên khác, Tiêu Nhiên Du buộc tóc nơ vui vẻ nghĩ, tối nay phải đến sớm để đợi tiền bối mới được, Ngũ sư huynh mong chờ buổi gặp mặt tối nay. Ban đêm, đừng đi mà. Du Mộ Nghiêm cố gắng núi giữ Y Hiểu Hiểu lại. Tạo sao phải rời đi? Y Hiểu Hiểu đau lòng trả lời, bởi vì thất sư tỷ cũng thích đại sư huynh. Vương Tiểu Vũ căng thẳng ngồi xem diễn biến của câu chuyện. Du Mộ Nghiêm nhìn Y Hiểu Hiểu khẽ hỏi, vậy muội thì sao? Muội thực sự không hiểu tấm lòng của ta sao hả? Y Hiểu Hiểu cảm động rưng rưng nước mắt nhìn hắn, đại sư huynh. Du Mộ Nghiêm dịu dàng nhìn cô ta, tiểu sư muội, ta. Đột nhiên một tiếng hét vang lên, không được, một người nữa đột nhiên xuất hiện nắm lấy cổ tay Y Hiểu Hiểu. Vương Tiểu Vũ mở ra mắt để xem đoạn kịch tính. Đến rồi. Tiêu Nhiên Du nắm chặt lấy cổ tay Y Hiểu Hiểu giận dữ nói, muội ấy là của ta. Du Mộ Nghiêm ngạc nhiên nhìn hắn, Ngũ sư đệ, mô típ không thay đổi qua vạn năm, tình yêu tay bà. Rian, Tiêu Nhiên Du lạnh lùng lên tiếng, ta sẽ không cho phép hai người ở bên nhau. Bên trong rừng hoa, tiếng gió xào xạc, nhạc chủ đề vang lên. Vương Tiểu Vũ ngồi trên ghế sofa hai mắt sáng bừng. Oa, lại xem xong một tập rồi, tình tiết đúng là càng phức tạp càng đặc sắc mà, coi liên tiếp 5 đến 6 tập rồi, trời cũng đã khuya rồi nhỉ. Mười mấy ngày trước, trong lúc ta đang xem phim truyền hình thì ta đem theo remote xuyên không vào bộ phim truyền hình này. Thế giới trong phim là một thế giới tu chân thực sự. Tuy rằng những người được gặp đều là minh tinh quen thuộc, nhưng lại là người hoàn toàn khác hẳn. Cũng may remote ở trong tay cũng có một vài chức năng, giúp ta đến được môn phái của các nhân vật chính, Thiên Đạo Tông viện. Ta vốn dĩ chỉ muốn yên tĩnh ngồi quan sát các nhân vật chính và tìm cách quay về nhà mà thôi. Nhưng bởi vì một số sự cố ngoài ý muốn mà đã khiến ta và nữ chính Hiểu Hiểu trở thành bạn tốt, càng không ngờ tới là ta đã vô tình làm loạn cuộc gặp gỡ lần đầu tiên của nam chính và nữ chính, khiến cho tình tiết bắt đầu thay đổi, nam chính và nữ chính lại không thể đến được với nhau. Vương Tiểu Vũ kinh ngạc, hả? Tam quan vỡ vụn, đại sư huynh xuống núi tìm người mất rồi sao? Cho nên vì Hiểu Hiểu lương thiện, ta quyết định dùng remote để coi cho hết nguyên tắc. Sau khi hiểu hết những nguy hiểm và tình tiết về sau, thì ta sẽ giúp Hiểu Hiểu và đại sư huynh hẹn hò. Vương Tiểu Vũ khí thế hùng hổ. Tất cả mọi chuyện đều là vì hạnh phúc cả đời của Hiểu Hiểu, đợi đến khi bọn họ có được một cái kết viên mãn. Cô đứng một bên rưng rưng nước mắt nhìn hai người hạnh phúc bên nhau. Đây là những giọt nước mắt hạnh phúc, cốt truyện kết thúc, mình có lẽ cũng có thể rời khỏi nơi này, quay trở lại hiện thực. Vương Tiểu Vũ cầm điều khiển trên tay thở dài một tiếng. Mình cuối cùng cũng nhớ tên thối tha đó là ai ở trong hiện thực rồi, chính là người mới giành được chiến thắng trong cuộc thi ca hát của lúc trước. Mình nhớ hắn của lúc ban đầu vô cùng khiêm tốn, chữ ký còn khó kiếm hơn cả vàng nữa, nhưng nơi này cũng đâu phải là hiện thực, cần chữ ký làm cái gì? Nhưng nói sao thì, mối quan hệ, Tiêu Nhiên Du yêu Y Hiểu Hiểu, Y Hiểu Hiểu và Du Mộ Nghiêm cả hai đều yêu nhau. Du Mộ Nghiêm và Tiêu Thiên Du là tình địch, Hạ Nhất Vân yêu Du Mộ Nghiêm, nhìn mối tình ngang trái của mấy người. Vương Tiểu Vũ ngửa cổ lên trời than thở, tên thối tha đó không ngờ lại là nam phụ, mình cũng không phát giác. Mới đầu rõ ràng vô duyên thế mà, tập 7 có tình tiết nhớ lại quá khứ của hắn, có lẽ chính bởi vì quá khứ của hắn như vậy, cho nên hắn mới thích Hiểu Hiểu lương thiện nhỉ. Khoan đã, mình có vẻ đã quên mất cái gì rồi. Dáng vẻ sùng bái mù quáng của Tiêu Nhiên Du bỗng nhiên xuất hiện trong đầu cô. Tiền bối ơi! Vương Tiểu Vũ giật bắn cả người lên, quên mất tên thối tha đó sẽ đợi mình đến thử thách hắn vào mỗi tối rồi. Cô liền vội chùm áo choàng đen đi ra ngoài, vẻ mặt đầy không đành lòng. Sau khi biết được quá khứ của hắn thì mình cũng không muốn trêu ghẹo hắn cho lắm, lương tâm có hơi cắn rứt đó. Vương Tiểu Vũ nhíu mày lại nghĩ, lâu như vậy rồi, không biết còn đợi ở đó nữa không? Thấy dáng vẻ ngoan ngoãn đợi chờ của hắn, Vương Tiểu Vũ ngạc nhiên, không ngờ hắn vẫn còn đang ngồi đợi. Cô liền cho tạm dừng một chút, một lúc sau lại cho hoạt động lại. Nhìn thấy cô đến, Tiêu Nhiên Du vui mừng hô lên, tiền bối. Rồi hắn cung kính chào hỏi, cung nghênh tiền bối. Vương Tiểu Vũ ho khan 2 tiếng rồi xin lỗi, ta đến muộn mất rồi. Tiêu Thiên Vũ cười vui vẻ hiến dâng thiên linh quả trong tay lên cho cô, tiền bối nhìn nè, hậu bối đã chuẩn bị thiên linh quả rồi đây nè. Vương Tiểu Vũ áy náy không đành lòng nhìn hắn hỏi, thiên linh quả, sản lượng của quả này rất ít ỏi đó, ngươi không giữ lại cho bản thân sao? Tiêu Thiên Du hưng phấn đáp, không sao, chỉ cần tiền bối vui thì hậu bối cũng vui lắm. Vương Tiểu Vũ nhíu mày nhìn hắn, mình nhớ Thập Ngũ sư huynh có nói thiên linh quả tổng cộng có 10 quả, nhưng không ngờ hắn lại tặng 2 quả cho mình. Tuy rằng bình thường hắn rất hung dữ, lúc trước còn từng làm hại mình, nhưng hắn đối xử rất tốt với tiền bối, vẫn là dừng tại đây thôi. Hơn nữa, mình cũng đã ăn những mỹ thực đó rồi, mình không còn gì luyến tiếc cả.
Vương Tiểu Vũ ngập ngừng lên tiếng, "À thì." "Tiểu Ngũ." Tiêu Thiên Du vui vẻ đáp, "Vâng, tiền bối cứ việc căn dặn." Vương Tiểu Vũ cắn răng nói, "Bổn tiên phải đi rồi." Nụ cười trên mặt Tiêu Nhiên Du vụt tắt, cả người hắn cứng đờ lại nhìn cô hỏi, "Hả? Tiền bối muốn rời đi, tại sao? Có phải là vì hậu bối không chăm sóc chu toàn hay là chưa thông qua bài thử thách không? Hậu bối có thể." Vương Tiểu Vũ xoay người lại lạnh lùng ngắt lời hắn, "Không phải vấn đề nằm ở ngươi, là bổn tiên có việc phải lập tức rời đi, sau này có duyên gặp lại, còn nữa, đừng có bắt nạt người yếu thế nữa đó." Tiêu Nhiên Du giật bắn mình, hắn giơ tay ra về phía cô, "Tiền bối, xin đợi đã." Không gian bỗng tạm dừng, bàn tay hắn chụp hụt, "Đợi đã." Tiêu Nhiên Du ngã quỵ xuống đất, cả người giống như mất hết sức lực. "Tiền bối." Bên này Vương Tiểu Vũ đang liều mạng chạy về kinh các trong thời gian tạm dừng, hu hu, lương tâm đau quá. Sáng sớm hôm sau, Vương Tiểu Vũ ngáp dài một cái, Y Hiểu Hiểu nhìn cô hỏi, "Mất ngủ sao? Đệ đã ngáp liên tục rồi đó." Vương Tiểu Vũ mỉm cười xua tay, "Không sao, tối qua nằm mơ thấy ác mộng mà thôi." Cô nghĩ thầm trong lòng, thực ra 2 ngày này đều đang coi phim đến tối khuya thì có. Y Hiểu Hiểu nhíu mày lại nhỏ giọng hỏi, "Sư đệ Tiểu Vũ, à thì, đệ cảm thấy chuyện này sẽ kiên trì được bao lâu?" Vương Tiểu Vũ chột dạ trong vừa ăn vừa nhìn quả nho trong tay nói, "À thì, tỷ đang nói chuyện đó sao?" Cô liếc mắt nhìn sang Tiêu Nhiên Du ngồi im trầm mặc cách đó không xa, cả người hắn đều u ám xám xịt, chính là cái tên đã làm mặt thối phát ra tín hiệu nguy hiểm trong 2 ngày liền rồi, đáng sợ quá. Bên kia Y Hiểu Hiểu và Vương Tiêu Vũ thì thầm to nhỏ, "Đúng đó, chính là tên này." Vương Tiểu Vũ vừa ăn vừa không đành lòng nghĩ thầm, đã trôi qua 2 ngày rồi, không ngờ hắn vẫn kiên trì ngồi đợi tiền bối, bộ muốn bái sư đến thế sao, hay là bởi vì cái khác? Y Hiểu Hiểu ghé sát vào tai cô thì thầm, "Sư đệ Tiểu Vũ, ta nghe nói." Vương Tiểu Vũ nhìn Y Hiểu Hiểu, Y Hiểu Hiểu thần thần bí bí kể cho cô nghe, "Ta nghe sư huynh khác nói, Ngũ sư huynh gần đây đều đến đây để gặp một tiền bối có tu vi cao thâm vào mỗi tối." Vương Tiểu Vũ sửng sốt, "Vậy sao? Quả nhiên là bị phát hiện rồi. Suy cho cùng tên đó làm lố thế mà." Cô ho khan một tiếng giả bộ đáp, "Thực ra đệ cũng có nghe nói." Tiêu Thiên Du ngồi cách đấy không xa tức giận nghĩ thầm, "Ta nghe rõ từng chữ một luôn nhé, không ngờ dám thảo luận về tiền bối ở sau lưng của ta." Hắn lạc lõng rũ mắt xuống, "Tiền bối, tại sao ngài lại đột nhiên biến mất như vậy? Lẽ nào ta thực sự không có tư cách sao?" Hắn nhớ lại hồi bé, "Mẫu thân, con tặng hoa này cho mẫu thân nè." Mẫu thân của hắn mỉm cười dịu dàng nhìn hắn, "Đẹp quá, con tìm được ở đâu vậy?" Cậu bé 5 tuổi cười vui vẻ đáp, "Là con để nó mọc ra đó." Mẫu thân nhìn xem, thấy vậy người phụ nữ liền trầm mặc, không ngờ lại là Mộc Linh Căn. Thấy người phụ nữ có vẻ không đúng lắm, cậu bé liền hỏi, "Hề, sao vậy ạ?" Mẫu thân. Thấy người phụ nữ quay lưng rời đi, cậu bé liền giơ tay ra hét lên, "Mẫu thân, mẫu thân muốn đi đâu thế ạ?" Từng tiếng chửi mắng trễ giễu vang lên. Hậu duệ của Long tộc đa phần đều là thủy linh căn, nhưng con trai của nữ vương lại là Mộc Linh Căn. Đứa trẻ không may mắn này, đây chính là điềm báo của huyết mạch Long tộc hiếm có, tạp chủng. Hắn không giống với chúng ta, bảo hắn cút đi, sự sỉ nhục của Long tộc. Cậu bé kích động bịt hai tai lại hét lên, "Không, đừng mà." Tiêu Chân dẫn cậu bé đi đến gặp trưởng môn và các trưởng lão hỏi, "Đây là con của ta, không biết trưởng môn và sư huynh có thu nhận nó làm đồ đệ không?" Trưởng môn và các trưởng lão xì xào bàn tán, "Nó chính là con trai của sư đệ và nữ vương Long tộc, hiếm có thật mà, vẫn đúng là Mộc Linh Căn đó." Cậu bé nhíu mày lại tức giận lẩm bẩm, "Ta còn lâu mới là con trai của nữ nhân đó, bà già thối tha." Trưởng môn nhìn cậu bé mỉm cười nói, "Nút thắt ở trong lòng của đứa trẻ này quá sâu sắc, định sẵn rất khó tu luyện lên kim đan, vẫn là tạm thời để nó ở lại chỗ của sư đệ đi. Đợi nó đột phá được nút thắt, tu thành kim đan." Cậu bé thất vọng rũ mắt xuống, tên này cũng không muốn thu nhận mình làm đồ đệ, bởi vì mình là Mộc Linh Căn, là sự sỉ nhục của Long tộc, cho nên mình mới bị mẫu thân vứt bỏ. "Tiền bối, ta biết cột 2 chùm rồi nè, mình dừng chân ở trúc cơ cấp 6 quá lâu, đây có thể là hy vọng cuối cùng để đột phá, bất luận là bài thử thách ra làm sao thì mình nhất định phải liều một phen, làm ơn nó, đừng có phủ định." Đột nhiên một tiếng cười lớn vang lên, Vương Tiểu Vũ mặc đồ đen cười lớn, "Giỏi lắm, ngươi làm rất tốt luôn đó." Tiêu Nhiên Du ngạc nhiên, là nụ cười đó, nụ cười và sự khen ngợi đã lâu không gặp, khoảnh khắc đó, mình có thể nắm chắc, nếu là tiền bối thì ngài ấy nhất định sẽ thay đổi được mình. Đột nhiên một giọng nói vang lên, tên tiền bối đó tuyệt đối là đang lừa gạt người ta rồi. Tiêu Nhiên Du giật bắn người lên, Vương Tiểu Vũ lớn tiếng nói tiếp, "Cô nghĩ đi, mỗi ngày ta gạt ăn gạt uống, còn chơi xỏ người ta nữa." Y Hiểu Hiểu nhỏ tiếng nhắc nhở cô, "Sư đệ Tiểu Vũ, đệ nói lớn tiếng quá rồi đó." Vương Tiểu Vũ không để ý vẫn lớn tiếng nói tiếp, cho nên hắn nhất định là đang gạt người. Không thể tin được, cô nghĩ thầm, hắn chắc nghe được rồi nhỉ, mau chóng tỉnh ngộ đi. Nếu sớm biết như vậy thì mình đã không đùa với hắn rồi. Cô áy náy đau lòng nhắm mắt lại, đột nhiên một tiếng hét thất thanh vang lên, "Sư đệ Tiểu Vũ, cẩn thận!" Vương Tiểu Vũ giật mình mở bừng mắt ra, "Cái gì?" Y Hiểu Hiểu nhanh tay kéo cô sang một bên, một sợi dây leo sắc nhọn phóng đến sượt qua vai cô, máu tươi từ miệng vết thương bắn ra. Vương Tiểu Vũ ôm miệng vết thương nói, "Đau quá." Y Hiểu Hiểu lo lắng nhìn cô hỏi, "Sư đệ Tiểu Vũ, đệ không sao chứ?" Vương Tiểu Vũ cắn răng đáp, "Không sao, chỉ là vết thương ngoài da, cũng may có tỷ kéo đệ ra khỏi nguy hiểm." Cô cắn răng nghĩ thầm trong lòng, "Tiêu rồi,
Tên này còn điên hơn những gì mà mình nghĩ nữa, đóng giả tiền bối ở trước mặt hắn lâu như vậy, mình cũng xém chút quên mất con người khác của hắn. Y Hiểu Hiểu nhíu mày nhìn Tiêu Nhiên Du hét lên, Ngũ sư huynh, xin huynh đừng làm như vậy. Tiêu Nhiên Du điều khiển những sợi dây leo lạnh lùng nhìn Vương Tiểu Vũ, không ngờ ngươi dám sỉ nhục tiền bối, bạo ngược, ta tuyệt đối sẽ không buông tha cho ngươi. Vương Tiểu Vũ nhíu mày nhìn hắn, ta chỉ là nói ra suy đoán của mình mà thôi, tiền bối ăn nhờ ở đậu đó có thể là tên lừa gạt đó. Cô lẩm bẩm cầu nguyện trong lòng, liều đến cùng thôi, mau chóng nghi ngờ đi, soạt một tiếng. Nhưng dây leo đó càng phát triển mạnh mẽ hơn, Tiêu Nhiên Du tức giận gầm lên, ngươi lại dám? Ánh mắt hắn lạnh lẽo nhìn cô không có chút nhiệt độ nào, ta sẽ khiến ngươi trả giá cho những gì mà ngươi đã nói. Vương Tiểu Vũ mặt tái mét sợ hãi nhìn hắn, tùy ý huynh, mọi thứ chỉ là suy đoán, huynh cũng có thể phản bác ta mà. Y Hiểu Hiểu lo lắng vội khuyên cô, sư đệ Tiểu Vũ, đừng nói nữa. Vương Tiểu Vũ không đành lòng nhìn Tiêu Nhiên Du, mau tỉnh táo đi, ta không muốn nhìn thấy dáng vẻ sa sút của ngươi chỉ vì những lời nói dối của ta. Nghĩ đến đây cô liền lấy hết dũng khí nói lớn, phản bác ta, người đó không phải là đồ lừa gạt, ta chính là đồ lừa gạt. Tiêu Nhiên Du tức giận gầm lên, cầm miệng, đi chết đi. Hắn liền điều khiển đám dây leo tấn công về phía cô, nhìn những sợi dây leo trước mặt Vương Tiểu Vũ mặt tái nhợt, vẫn là không được mà, tiêu rồi, nhất định phải mau chóng tạm dừng. Đột nhiên giọng nói của tiền bối trước khi đi vang lên trong đầu Tiêu Nhiên Du, Tiểu Vũ à, sau này đừng có bắt nạt kẻ yếu thế nữa. Hắn liền giật bắn cả mình, nhìn những sợi dây leo dừng trước mặt mình. Vương Tiểu Vũ nghĩ thầm, kỳ lạ, dừng lại rồi, nhưng mình vẫn chưa nhấn nút tạm dừng mà. Tiêu Nhiên Du thu những sợi dây leo lại yếu ớt nói, tiền bối, đúng thật chưa từng dạy cái gì cho ta, nhưng đó nhất định là vì ta chưa đủ tư cách. Vương Tiểu Vũ áy náy nhìn hắn, thì, cô ngạc nhiên trong lòng, không ngờ hắn lại nghĩ như vậy, không hề nghi ngờ dù chỉ một chút sao. Nhìn lọ thuốc rơi xuống trước mặt, Vương Tiểu Vũ sửng sốt, hề, đây là cái gì thế? Bình thuốc. Tiêu Nhiên Du rũ mắt xuống lạc lõng trả lời, nhưng tiền bối đã từng nói với ta, bảo ta sau này đừng bắt nạt kẻ yếu thế nữa. Vương Tiểu Vũ kinh ngạc đau lòng áy náy nhìn hắn, như vậy sao? Đúng thật là mình có nói như vậy, bởi vì lúc trước mình xém chút nữa là bị hắn giết rồi, cho nên lúc đóng giả tiền bối thì mình cũng khuyên hắn rất nhiều lần. Tiêu Nhiên Du thất vọng quay lưng lại, cho nên ngươi có thể sống sót đều nhờ có tiền bối, ngươi hãy cảm kích ngài ấy đi. Vương Tiểu Vũ mặt mày méo sệch, cảm kích bản thân ta sao? Y Hiểu Hiểu nhìn cô nói, tiền bối đó thực sự là người tốt đó, sư đệ Tiểu Vũ vu oan cho ngài ấy rồi. Vương Tiểu Vũ cười gượng mấy tiếng. Đêm khuya, Vương Tiểu Vũ ngồi trên ghế sofa nhìn cánh tay được băng bó cẩn thận của mình, cũng may vết thương không sâu lắm, băng bó qua loa cũng ổn rồi. Hơn nữa, bình thuốc đó có tác dụng tốt hơn thuốc chữa trị của đại sư huynh, chắc là thuốc có phẩm cấp rất cao nhỉ. Sáng nay mình cũng đúng là ngu xuẩn mà, nhìn thấy dáng vẻ sa sút đó của hắn thì mình nhất thời kích động mà muốn đánh thức hắn, xem chút nữa là mất luôn mạng nhỏ rồi. Đúng là gần đây có hơi buông lỏng bản thân. Vương Tiểu Vũ thở dài gãi gãi mặt, suy cho cùng, nhìn thấy dáng vẻ đó của hắn quá lâu, cô bắt đầu hoài niệm lại dáng vẻ đáng yêu sùng bái của hắn mỗi khi gặp mình. Tiền bối. Vương Tiểu Vũ không nghĩ nhiều nữa liền cầm lấy điều khiển bắt đầu xem phim, tiếp tục coi nguyên tác thôi. Mở ra, trong lúc coi tập 7 thì mình đã biết tính cách ngược của Tiểu Ngũ đều là vì quá khứ hồi nhỏ của hắn, nhưng bản tính chắc không phải là xấu xa gì, cho nên mình mới muốn rời đi, nhưng không ngờ hắn lại để ý tiền bối này đến như vậy. Nói đến cùng thì bây giờ hắn thành ra như vậy cũng là vì mình nhất định phải giúp hắn thoát khỏi tình trạng bây giờ, nếu không thì lương tâm của mình rất khó chịu. Có cách nào vừa có thể khiến tiền bối rời đi một cách thuận lợi, vừa khiến hắn vui vẻ không đây? Vương Tiểu Vũ mệt mỏi thở dài một tiếng, mọi thứ mà ta làm đều là vì. Đột nhiên cô mắt to mắt ra nhìn chằm chằm vào màn hình, tình tiết này là trong đêm tối. Tiêu Nhiên Du đứng một mình lạc lõng nhìn phía xa. Tiền bối, tay hắn cầm 2 linh quả, ánh mắt buồn bã cô đơn. Đây là ngày thứ 3 rồi, tiền bối thực sự không quay về nữa sao? Thiên linh quả là do ta đích thân nuôi trồng, ta còn tưởng tiền bối sẽ rất vui. Hắn nhớ lại cảnh làm bị thương Vương Tiểu Vũ sáng nay. Sư đệ Tiểu Vũ, đệ không sao chứ? Tiêu Nhiên Du liền cảm thấy ủ rũ, tiền bối rõ ràng đã khuyên mình đừng làm như vậy, nếu ngài ấy biết thì có khi nào ngài ấy sẽ nổi giận không? Hắn liền xoay người lại đi đến chỗ cũ hai người thường xuyên gặp lúc trước, vẫn là đi qua bên đó đợi tiếp vậy. Đột nhiên một giọng nói quen thuộc vang lên, tất cả mọi chuyện mà ta làm đều là vì con, cho dù con oán hận ta thì ta cũng bằng lòng. Tiêu Thiên Du cả người cứng đờ lại, giọng nói này, hắn vội quay người lại kinh ngạc nhìn hình bóng quen thuộc trên màn hình. Mẫu thân. Người phụ nữ trên màn hình rưng rưng nước mắt nhìn hắn, con là con trai duy nhất của ta, sớm muộn gì cũng kế thừa ta và trở thành Tân Vương, nhưng con lại là Mộc Linh căn, huyết mạch của Long tộc trước giờ đều là thủy linh căn cả, trưởng lão ở trong tộc nhất định sẽ không đồng ý. Tiêu Nhiên Du kích động nhìn bà, thực sự là mẫu thân sao? Sao mẫu thân lại ở đây? Người phụ nữ rưng rưng nước mắt mỉm cười nhìn hắn, cho nên ta mới để con rời khỏi nơi này trước khi bị ám sát, đi đến một nơi khác để con được trưởng thành một cách bình yên, đợi sau khi con trưởng thành và quay về thì ta sẽ chuẩn bị nghi thức đăng cơ hoành tráng cho con. Tiêu Nhiên Du xúc động giơ tay lên, nhưng lời mà mẫu thân nói, bàn tay hắn xuyên ra màn hình, đâm xuyên qua được. Lẽ nào là thuật ảo ảnh? Người phụ nữ trong màn hình mỉm cười nói tiếp, bởi vì con là con trai của ta, nhà vua tương lai của bọn ta. Nói xong màn hình lớn liền biến mất,
Tiêu Nhiên Du sửng sốt, biến mất. Hắn kích động tìm kiếm xung quanh, mẫu thân đang ở đâu thế ạ? Vương Tiểu Vũ mặc đồ đen xuất hiện sau lưng hắn mỉm cười nói, Tiêu Thiên Du, con trai của nữ vương Long tộc, ngươi vẫn luôn oán hận mẫu thân của mình vì đã vứt bỏ mình. Tiêu Nhiên Du giật mình, hắn vội quay đầu lại kinh ngạc nhìn cô, tiền bối. Vương Tiểu Vũ nhìn hắn bình tĩnh nói tiếp, vì có nút thắt như vậy cho nên người không tài nào đột phá lên được kim đan, tu vi cứ đứng yên tại chỗ. Tiểu Ngũ, đây chính là nút thắt ở trong lòng của ngươi nhỉ? Tiêu Nhiên Du nhíu mày nhìn cô hỏi, mới nãy là do tiền bối làm sao? Toàn bộ đều là thuật ảo ảnh thôi sao? Vương Tiểu Vũ bật cười nhìn hắn, đúng vậy, là do ta làm, nhưng vốn dĩ không phải là thuật ảo ảnh gì cả. Cô bất lực nghĩ thầm trong lòng, thực ra là tình tiết của tập 13, nhưng chỉ có thể chiếu một phân đoạn nhỏ trong phim thôi. Suy cho cùng, phân cảnh tiếp theo là toàn cảnh, hắn của Mai này cũng có mặt tại hiện trường. Nếu thực sự chiếu cho hắn coi thì e là sẽ dọa sợ hắn mất. Tuy rằng rất mạo hiểm, nhưng điều duy nhất mà mình có thể làm cho hắn vào lúc bấy giờ chính là cởi bỏ nút thắt trong lòng của hắn càng sớm càng tốt. Tiêu Nhiên Du vẻ mặt đầy hoang mang nhìn cô, không phải là thuật ảo ảnh sao? Vậy thì đó thực sự là mẫu thân sao? Mẫu thân ra làm sao rồi? Tiền bối rốt cuộc là? Vương Tiểu Vũ thở dài một tiếng, bà ấy là thật. Tiêu Nhiên Du ngạc nhiên nhìn cô, tiền bối. Vương Tiểu Vũ mỉm cười nói tiếp, bởi vì những gì mà ta cho ngươi coi đều là tương lai, trong tương lai, mẫu thân của ngươi sẽ đích thân nói cho ngươi biết. Tiêu Nhiên Du cả người cứng đờ lại, nói cho ngươi biết, bà ấy yêu ngươi đến thế nào, sau khi bi kịch xảy ra, tại sao trong một câu chuyện luôn có hiểu lầm và hối hận vậy? Người mẹ làm mọi thứ vì để đứa con của mình rời khỏi nơi nguy hiểm, đứa con tưởng rằng bản thân bị vứt bỏ, cho nên oán hận và từ đó biến thành nút thắt trong lòng. Ngay sau khi hắn đích thân làm hại bà ấy, thì mọi chân tướng đều được làm sáng tỏ, nhưng cũng không thể nào cứu vãn đòn tấn công chí mạng đó rồi. Oán hận biến thành hối hận, Vương Tiểu Vũ cảm thán trong lòng, còn về khán giả thì lại hối tiếc sâu sắc. Bọn họ bất giác nghĩ về, nếu mới đầu không có hiểu lầm này thì tốt biết mấy. Sau khi nghe Vương Tiểu Vũ nói xong, Tiêu Nhiên Du hối hận nhắm hai mắt lại. Thì ra, mẫu thân làm mọi thứ đều là vì ta, còn vì điều này mà nhẫn tâm đoạn tuyệt quan hệ với ta và phụ thân. Vương Tiểu Vũ thương xót nhìn hắn nói, đúng vậy, thực ra bà ấy vẫn luôn yêu ngươi. Đột nhiên cô ngạc nhiên nhìn hắn, hề, hắn đây là? Tiêu Nhiên Du lấy tay che mặt cả người run lên. Nhưng ta lại, hắn đang khóc sao? Ngũ sư huynh đó khóc sao? Cô chần chừ nhìn hắn một lúc rồi khẽ vươn tay ra vuốt ve tóc hắn. Tiêu Nhiên Du giật mình sửng sốt nhìn cô, đây là chuyện sớm muộn, ngươi làm rất tốt. Hắn lại nhớ lại lúc nhỏ mẫu thân hắn cũng thường xuyên vuốt ve tóc hắn khen ngợi, con làm rất tốt đó, không hổ danh là con trai của ta. Tiêu Nhiên Du giơ tay lên ôm chầm lấy Vương Tiểu Vũ vào lòng, tiền bối. Vương Tiểu Vũ sửng sốt, oái, cô xấu hổ lắp bắp hỏi hắn, sao vậy? Tiêu Nhiên Du ôm chặt lấy cô vui vẻ nói, tiền bối, ta rất vui, đa tạ tiền bối. Vương Tiểu Vũ lòng mềm nhũn dịu dàng vuốt ve lưng hắn an ủi, không cần khách sáo, bởi vì Tiểu Ngũ là hậu bối đáng yêu mà. Nghe vậy Tiêu Nhiên Du chột dạ đáng thương nhìn cô nhận lỗi, thì hậu bối lại không kiểm soát được bản thân mà làm hại sư đệ ở tông môn, xin tiền bối trừng phạt ạ. Vương Tiểu Vũ ngạc nhiên nhìn hắn, hả? Cô bỗng bật cười đáp, bổn tiên tất nhiên là biết hết mà. Bộ hắn đang nói đến chuyện hắn làm mình bị thương của lúc trước sao? Nhưng cũng do nhất thời kích động nên mới làm vậy thôi. Cô liền ho khan hai tiếng giả bộ nghiêm túc giảng dạy cho hắn, bổn tiên biết ngươi là vì bổn tiên cho nên mới nổi giận, nhưng ngươi phải nhớ kỹ, chúng ta suy cho cùng là người tu đạo. Cái gì gọi là tu đạo? Thì chính là đừng bởi vì những chuyện nhỏ này mà mất bình tĩnh. Danh dự đối với một cao thủ tuyệt thế như bổn tiên là không hề quan trọng. Tiêu Nhiên Du hai mắt sáng rực lên sùng bái nhìn cô, không hổ danh là tiền bối, hậu bối hiểu rồi. Vương Tiểu Vũ đắc ý cười một tiếng, hiểu là tốt rồi, không ngờ những lời thoại ở trong những cuốn tiểu thuyết mà mình bình thường hay đọc lại có thể lừa gạt được tên này. Nói không chừng mình là thiên tài lừa gạt đó. Vương Tiểu Vũ tiếp tục căn dặn hắn, lần này ta đã tiêu hao rất nhiều linh lực mới có thể nhìn lén được thiên cơ. Ngươi của bây giờ nhất định có thể đột phá lên kim đan với tốc độ nhanh chóng, bổn tiên phải thực sự rời đi rồi. Cô nghĩ thầm trong lòng, cuối cùng cũng giải quyết xong, mình nhất định phải mau chóng chuồn thôi. Tiêu Nhiên Du kích động hô lên, tiền bối, xin đợi đã. Vương Tiểu Vũ quay đầu lại nhìn hẳn, Tiêu Nhiên Du dâng hai linh quả lên cho cô, thiên linh quả này là do hậu bối đích thân nuôi trồng, ta vẫn luôn muốn đưa nó cho tiền bối, hậu bối đã lau chùi sạch sẽ rồi, xin tiền bối nhận lấy. Vương Tiểu Vũ ngạc nhiên nhìn hai linh quả trước mặt, ngoại trừ hoang dã thì thiên linh quả chỉ có Thiên Đạo Tông viện mới có thể nuôi trồng được, sản lượng vô cùng ít, nó thực sự là quá quý giá rồi. Mình có nghe ngóng rất nhiều thông tin về quả này ở bên phía Hiểu Hiểu, thì ra là do hắn nuôi trồng, chẳng trách hắn có thể lấy được sớm hơn Hiểu Hiểu nữa. Tiêu Nhiên Du hai mắt long lanh nhìn cô, tiền bối, xin ngài nhận lấy hạ. Nhìn thấy dáng vẻ này của hắn, Vũ liền ôm ngực nghĩ thầm, ê này, ánh mắt đó có hơi phạm quy rồi đấy. Cô không từ chối nữa liền cầm lấy một quả, được rồi, ta lấy một quả thôi, đa tạ nhé. Tiêu Nhiên Du hưng phấn hô lên, quá tốt rồi. Giải quyết xong mọi chuyện, Vương Tiểu Vũ liền xoay người rời đi, tạm biệt nhé Tiểu Ngũ, ngươi phải chung sống hòa thuận với mọi người đó. Đêm khuya, gió thổi xào xạc, cô đột nhiên biến mất. Tiêu Nhiên Du đứng tại chỗ tay ôm một thiên linh quả còn lại mỉm cười hạnh phúc, tạm biệt tiền bối, đa tạ ngài.
Hôm sau, Vương Tiểu Vũ vẻ mặt ngơ ngác nhìn người trước mặt, "À thì, xin hỏi." Tiêu Nhiên Du nhìn hai người cô và Y Hiểu Hiểu quát lớn, "Đứng im, ta có chuyện muốn nói." Vương Tiểu Vũ bất lực hỏi, "Có việc gì sao? Tên này mới sáng sớm đã đột nhiên gọi bọn mình đến đây để làm cái gì? Tối qua ngủ trễ như vậy, bộ không buồn ngủ sao hả?" Tiêu Nhiên Du khoang tay trước ngực nheo mắt nói, "Này, nghe kỹ đây, ta đã đột phá lên kim đan chỉ trong vòng 3 ngày, đây đều là nhờ có sự giúp đỡ của vị tiền bối đó, lần này thì ngươi đã biết sự lợi hại của vị tiền bối chưa? Tiền bối không phải là hạng người mà một tên phàm nhân như ngươi có thể tùy ý đánh giá." Vương Tiểu Vũ khóe miệng giật giật bất lực nhìn hắn, thì ra là nói chuyện này. Thái độ cứ kiêu ngạo thế nào ấy, nếu hắn bình thường cũng đáng yêu giống như ở trước mặt tiền bối thì tốt biết mấy. Cô liền giả bộ chắp tay chúc mừng hắn, "Vâng, chúc mừng Ngũ sư huynh nhé, lúc trước đều là lỗi của ta, xin lỗi." Cô nghĩ thầm trong lòng, thôi bỏ đi, suy cho cùng hắn cũng là vì bảo vệ mình, hơn nữa mình đúng thật là cũng có lỗi. Tiêu Nhiên Du hài lòng hừ một tiếng, biết thì tốt, còn có lần sau thì ta tuyệt đối sẽ không tha cho ngươi. Vương Tiểu Vũ cười gượng đáp, tuyệt đối là không có lần sau. Ngũ sư huynh không còn chuyện nào nữa thì bọn ta đi trước nhé. Hiểu Hiểu, chúng ta đi thôi. Y Hiểu Hiểu gật đầu đáp, Tiêu Nhiên Du đột nhiên lên tiếng ngăn cô lại, đợi đã, còn có. Vương Tiểu Vũ ngạc nhiên quay đầu lại, Tiêu Nhiên Du xấu hổ nói, lúc trước ta đã làm hại ngươi, xin lỗi. Vương Tiểu Vũ kinh ngạc ngơ ngác nhìn hắn, Y Hiểu Hiểu đứng bên cạnh không dám tin che miệng lại thì thầm nói nhỏ, không ngờ Ngũ sư huynh lại đi xin lỗi người khác. Thấy cô cứ nhìn mình chằm chằm, Tiêu Nhiên Du nhíu mày lại, này, ta đang xin lỗi ngươi đó, ngơ ngác cái gì? Vương Tiểu Vũ liền bật cười một tiếng, mỉm cười nhìn hắn, hiếm khi Ngũ sư huynh lại biết xin lỗi, tất nhiên là không sao rồi, hơn nữa, thuốc vô cùng hữu dụng, đã hết đau từ lâu rồi. Cô nhìn sang Y Hiểu Hiểu nói, có đúng không Hiểu Hiểu? Y Hiểu Hiểu dịu dàng đáp, Cô ta nhìn Vương Tiểu Vũ bằng ánh mắt sùng bái, sư đệ Tiểu Vũ đúng là không hề sợ Ngũ sư huynh dù chỉ một chút mà, lợi hại quá. Tiêu Nhiên Du nhíu mày nhìn cô, cái gì mà hiếm khi chứ, tên này đúng là thấy ghét thật mà, nhưng mà, thôi bỏ đi. Khóe môi hắn bỗng nở nụ cười, ít nhất thì làm như vậy, tiền bối sẽ vui cho mình nhỉ. Đang đi đột nhiên hắn dừng bước chân lại, kỳ lạ, mình nhớ tối qua, lúc ôm tiền bối thì mình đang quỳ nhỉ, đó là lần đầu tiên mình tiếp xúc gần với tiền bối như vậy, cho nên. Tiêu Nhiên Du quay đầu lại nhìn hai người phía sau, tiền bối cũng không cao hơn, bọn họ là mấy? Bên kia Y Hiểu Hiểu mỉm cười nói, Thập Ngũ sư huynh nói huynh ấy sẽ tặng một vài linh quả mới hái xuống cho chúng ta đó. Vương Tiểu Vũ mỉm cười nhìn Y Hiểu Hiểu vẻ mặt ngạc nhiên, oa, tuyệt quá đi. Tiêu Nhiên Du nhìn chăm chú hai người, là trùng hợp sao? Bên kia Vương Tiểu Vũ mỉm cười vui vẻ nói, đúng lúc đệ có hơi đói bụng. Tiêu Nhiên Du nhíu mày lại, là trùng hợp thôi, nhất định là vậy. Đêm khuya, ở bên khác, một viên ngọc màu xanh phóng vèo đến, nhìn viên ngọc trong tay Du Mộ Nghiêm nắm lấy, ngọc giản, thì ra là ngọc giản do môn phái truyền đến, chắc là có tin tức gì đó. Nhìn thấy tin tức trên ngọc giản, Du Mộ Nghiêm liền nở một nụ cười vui vẻ, quá tốt rồi, Ngũ sư đệ đã đột phá kim đan, Thiên Đạo Tông viện lại có thêm một cường giả trẻ tuổi rồi. Lúc này có người đi đến nhìn hắn hỏi, sao rồi, Mộ Nghiêm? Du Mộ Nghiêm quay đầu lại mỉm cười nói, là tin tức do môn phái truyền đến, cũng đến lúc quay về rồi. Tuy rằng là một người xuống núi, nhưng lúc quay về thì không còn là một người nữa. Hắn liền giơ tay lên mỉm cười nói, mà là ta và nàng, bởi vì Huệ Nhi là định mệnh của ta. Du Mộ Nghiêm mỉm cười nhìn người phụ nữ trước mặt, ta sẽ thông báo cho tất cả mọi người ở Thiên Đạo Tông viện biết, nàng sẽ là thê tử của ta. Vương Tiểu Vũ giơ linh quả lên ngắm nghía, đây chính là thiên linh quả. Cô ngồi trên ghế sofa bất lực nhìn linh quả trên tay, trông thì giống như quả trứng gà, nhưng nhìn kỹ thì bên trong còn đang phát sáng nữa cơ. Lẽ nào những gì mà Thập Ngũ sư huynh nói vào mấy ngày trước là thật chăng? Vương Tiểu Vũ nhớ lại những lời mà Liễu Lâm nói hôm trước, những cái này đều là linh quả tươi ngon. Hai người cầm lấy ăn đi. Hiểu Hiểu, thiên linh quả của muội cũng có ở trong đây. Y Hiểu Hiểu mỉm cười cảm ơn, đa tạ sư huynh, quá tốt rồi Tiểu Vũ, chúng ta ăn cùng thôi. Vương Tiểu Vũ vội xua tay từ chối, thiên linh quả thì không cần đâu, quá quý giá rồi. Liễu Lâm vội ngăn hai người lại, đợi đã, Tiểu Vũ là người phàm, không thể ăn được, linh quả bình thường thì còn được, nhưng thiên linh quả thuộc về linh quả cao cấp, linh khí ở bên trong nó rất cao, tu sĩ ăn vào có thể tăng cường tu vi, nhưng người phàm ăn vào thì sẽ không chịu đựng được lượng lớn linh khí và tự nổ. Y Hiểu Hiểu sợ hãi áy náy nhìn Vương Tiểu Vũ, không ngờ lại nguy hiểm đến thế, ta không biết, xin lỗi sư đệ Tiểu Vũ. Vương Tiểu Vũ mỉm cười nói, không sao, Hiểu Hiểu, tỷ ăn một mình đi. Quay trở lại hiện thực, Vương Tiểu Vũ nhíu mày nghĩ thầm, bây giờ mình mới biết người phàm không thể ăn linh quả cao cấp, nhưng lúc trước mình đã ăn không ít ở chỗ của Tiểu Ngũ, nhưng mình không hề cảm thấy có gì đó không thoải mái, ăn vào giống như linh quả bình thường, chỉ là dễ no hơn mà thôi. Lẽ nào là bởi vì mình không phải là người ở đây chăng? Thực sự không hiểu nổi luôn mà, vẫn là sau khi xác định rõ mọi chuyện thì mới ăn vậy. Đề phòng hờ bất chắc, cô bọc kỹ linh quả lại cất đi. Vương Tiểu Vũ mỉm cười đi ra đóng cửa lại, bởi vì Tiểu Ngũ đã cởi bỏ được nút thắt, cho nên kim đan đột phá lên sớm. Tin tức này thực sự rất mừng, nhưng chuyện vui nhất vẫn là tình tiết Ngũ sư huynh được Hiểu Hiểu an ủi, và sau đó đột phá lên kim đan đã không còn tồn tại nữa, cho nên mối tình Tây Ba đã đá bay được một người rồi. Cô vui mừng nhảy cỡn lên,
chuyện tình của Hiểu Hiểu và đại sư huynh lại thiếu bớt đi một chướng ngại vật rồi, nhất cử lưỡng tiện, la, tuyệt vời. Cô vừa đi vừa vui vẻ hát. Đằng xa Y Hiểu Hiểu chạy đến gọi lớn, sư đệ Tiểu Vũ. Vương Tiểu Vũ quay người lại nhìn cô ta hỏi, sao vậy? Hiểu Hiểu, sao tỷ đi vội thế hả? Y Hiểu Hiểu chạy nhanh đến hưng phấn nói, đại sư huynh, huynh ấy quay về rồi, đại sư huynh quay về rồi. Vương Tiểu Vũ nghe vậy tâm trạng liền tốt hơn, đại sư huynh quay về rồi sao? Quá tốt rồi, cô vui vẻ nghĩ thầm, may mắn thật đấy, lần này mình có thể dốc hết sức lực, cố gắng giúp đỡ Hiểu Hiểu và đại sư huynh đến được với nhau. Lúc này giọng nói của Y Hiểu Hiểu lại vang lên, nhưng đại sư huynh còn dẫn vị hôn thê của mình về luôn. Vương Tiểu Vũ kinh ngạc, hả? Cô liền ói một ngụm máu ra. Một lúc sau, hai người ngồi trên một con hạc lớn bay trên bầu trời. Vương Tiểu Vũ ôm chặt lấy đuôi con hạc sợ hãi hét lên, oái, chậm đã. Con hạc đột nhiên rung lắc, Vương Tiểu Vũ càng sợ hãi hơn, oái. Y Hiểu Hiểu lo lắng nhìn cô hỏi, sư đệ Tiểu Vũ, đệ sợ bay như vậy, chi bằng ta dẫn đệ về nhé. Vương Tiểu Vũ cả người run lên, sống chết ôm chặt lấy đuôi con hạc, không cần, đệ phải đi tìm đại sư huynh với tỷ, mình phải coi thử vị hôn thê đó rốt cuộc là ai, trong nguyên tắc đâu có nhân vật này chứ. Y Hiểu Hiểu thở dài lo lắng nhắc nhở, vậy thì đệ ôm chặt nhé, chúng ta sắp bay lên cao rồi. Vương Tiểu Vũ sợ hãi càng hét lớn hơn, oái, chậm đã, sắp tụt xuống dưới rồi. Lúc này có một người ngự kiếm phi hành ngang qua, hắn không kiên nhẫn quát lên, ồn ào quá đi. Y Hiểu Hiểu quay đầu sang ngạc nhiên nhìn hắn, a. Vương Tiểu Vũ ôm chặt lấy đuôi con hạc, mặt mày tái mét, dọa chết mị rồi. Ngũ sư huynh, Tiêu Nhiên Du nhíu mày nhìn hai người, ồn ào quá, các ngươi đang làm cái gì thế? Y Hiểu Hiểu nhìn hắn thành thật đáp, muội phải đi tìm đại. Đúng lúc này Vương Tiểu Vũ sợ hãi ôm chặt lấy con hạc hét lên, đừng lắc lư nữa. A. Y Hiểu Hiểu nhìn Tiêu Nhiên Du nhỏ giọng giải thích, muội phải đi tìm đại sư huynh, sư đệ Tiểu Vũ có vẻ lần đầu tiên được bay lên như vậy cho nên đệ ấy rất sợ. Vương Tiểu Vũ cả người run rẩy ôm chặt lấy con hạc, giọng nói run run, oái, ta không sao. Tiêu Nhiên Du nhíu mày nhìn cô, lúc trước còn làm ra dáng vẻ nhe nanh múa võ, bây giờ thì nhìn buồn cười thật. Vương Tiểu Vũ nghe thấy vậy liền tức giận cau mày nhìn hắn, hả, ta chỉ là có hơi sợ độ cao thôi nhé, hơn nữa bề mặt của con hạc giấy này rất trơn đó. Đang nói không cẩn thận cô liền trượt chân một cái, oái, cái miệng quạ này của mình. Tiêu Nhiên Du nhanh tay đỡ lấy cô, tức giận nhíu chặt mày lại mắng, đồ ngốc, bộ ngươi muốn chết đến thế hả? Vương Tiểu Vũ ngơ ngác nhìn hắn hỏi, Ngũ sư huynh, ta còn sống sao? Tiêu Nhiên Du nhíu mày lại nhìn Vương Tiểu Vũ nói, tên nhóc nhà ngươi, ngốc thành ra như vậy, có thể sống đến bây giờ đã là điều rất lợi hại rồi. Vương Tiểu Vũ thở phào trong lòng, cảm tạ trời đất, xem ra là mình đã được cứu rồi. Cô liền thấp giọng nói, đa tạ Ngũ sư huynh đã cứu ta sẽ quay về con hạc giấy đó. Vương Tiểu Vũ liếc nhìn xuống dưới một cái, mặt mày liền say sẩm, chóng mặt, oái, a, cao quá. Cô sợ hãi hét ầm lên, a, rồi nhảy lên ôm chầm lấy Tiêu Nhiên Du. Tiêu Nhiên Du giật mình nhìn cô. Vương Tiểu Vũ sợ hãi ghé sát tai hắn nức nở nói, cao quá đi. Khí nóng liền phả vào tai hắn, khí tức của cô bao quanh người hắn. Hai tai Tiêu Nhiên Du bất giác đỏ bừng lên, mặt cũng đỏ bừng nhìn cô khẽ gọi, này, ngươi. Tiêu Nhiên Du tức giận mắng lớn, đồ ngốc, đừng có thì thầm bên tai của ta chứ. Nhìn thấy Vương Tiểu Vũ không sao, Y Hiểu Hiểu cũng thở phào may mắn, quá tốt rồi, cũng may là không sao. Vương Tiểu Vũ sợ hãi ôm chặt lấy hắn bật khóc. Tiêu Nhiên Du tức giận gầm lên, ngươi có nghe thấy không hả? Thả ra. Tại Thiên Đạo Tông viện, núi chính, Y Hiểu Hiểu vui mừng hô lên, a, đến rồi. Vương Tiểu Vũ được Tiêu Nhiên Du bế bay đến. Khi đến nơi hai chân cô liền mềm nhũn ngồi quỳ dưới đất. Tiêu Nhiên Du tức giận mắng một câu, đáng đời. Y Hiểu Hiểu lo lắng nhìn cô hỏi, đệ không sao chứ? Vương Tiểu Vũ mặt tái mét ngồi dưới đất bật khóc, hu, dọa chết ta rồi. Tiêu Nhiên Du tức giận cảnh cáo cô, lần sau không được phép thì thầm ở bên tai của ta nữa, nếu còn tái phạm thì ta thực sự sẽ ném ngươi xuống dưới đó. Vương Tiểu Vũ bật khóc nức nở đáp, vâng, xin lỗi. Đột nhiên cô phản ứng lại, hề, còn có lần sau sao? Vương Tiểu Vũ khó hiểu nhìn Tiêu Nhiên Du, kỳ lạ, sao hắn đột nhiên tốt tính quá vậy? Lẽ nào hắn thực sự nghe theo lời răn dạy của tiền bối, muốn chung sống hòa thuận với mình? Có tiếng động lạ đột nhiên vang lên. Y Hiểu Hiểu bên cạnh nhẹ giọng nói, ta nhớ đại sư huynh hẹn gặp ta ở đây, không biết huynh ấy đến chưa? Vương Tiểu Vũ ngẩng mặt lên nhìn phía trước, có tiếng động, nhìn thấy bóng dáng hai người đang khoác tay nhau đi phía trước. Vương Tiểu Vũ kinh ngạc, đó là đại sư huynh. Du Mộ Nghiêm nhìn người phụ nữ trước mặt dịu dàng hỏi, Tuệ Nhi, nàng có thích phong cảnh ở đây không? Cô nương Nhậm Kỳ nhìn hắn mỉm cười đáp, nơi này là nhà của Mộ Nghiêm, Tuệ Nhi tất nhiên là thích rồi. Vương Tiểu Vũ nhíu mày nhìn cô ta, nữ nhân đứng ở bên cạnh đại sư huynh là, cô đột nhiên nhớ lại khung cảnh lần đầu tiên cô và Du Mộ Nghiêm gặp nhau, là Nhậm Kỳ. Cô ta không phải là nhân vật phản diện sao? Sao cô ta lại xuất hiện ở đây? Trong nguyên tắc phải mất một khoảng thời gian rất lâu thì cô ta mới xuất hiện mà, sao bây giờ lại xuất hiện rồi? Y Hiểu Hiểu nhìn hai người kia thân mật như vậy thì nghĩ thầm, là đại sư huynh kìa, thì ra bọn họ đến từ sớm rồi. Vương Tiểu Vũ mày nhíu chặt lại, không đúng, tại sao cô ta còn thay đổi tạo hình thế, còn mang dáng vẻ ấm áp và đáng yêu nữa, khác biệt quá lớn so với lúc trước, lẽ nào? Vương Tiểu Vũ như hiểu ra chuyện gì nhìn Y Hiểu Hiểu vội hỏi, Hiểu Hiểu, người đứng bên cạnh đại sư huynh,
Nữ nhân đó, lẽ nào chính là vị hôn thê của đại sư huynh sao? Y Hiểu Hiểu nhìn cô gật đầu đáp, đúng đó, chính là cô ấy. Vương Tiểu Vũ hai tay ôm mặt, mồ hôi lạnh chảy ròng ròng, con mẹ nhà nó, loạn hết cả lên rồi. Cô kích động liền nắm lấy hai vai của Y Hiểu Hiểu, Hiểu Hiểu. Y Hiểu Hiểu giật mình ngơ ngác nhìn cô. Vương Tiểu Vũ nhìn Y Hiểu Hiểu trịnh trọng nói, tỷ yên tâm, ta nhất định sẽ lấy lại hạnh phúc thuộc về tỷ giúp tỷ. Y Hiểu Hiểu ngơ ngác không hiểu chuyện gì nhìn cô. À được. Tiêu Nhiên Du bên cạnh cũng bất lực nhíu mày nhìn sang. Vương Tiểu Vũ ý chí hùng hổ nhìn chằm chằm phía trước, bất luận cô ta có mục đích gì, nhưng mình sẽ không để cô ta được đắc thắng. Tiêu Nhiên Du bất lực nhìn cô, tên này lại muốn làm gì nữa đây? Y Hiểu Hiểu nhìn cô đầy khó hiểu, giống như mọi người đã thấy, lúc này ta đang nhìn trộm. Vương Tiểu Vũ nấp một bên âm thầm quan sát. Kỳ lạ quá, ta đang nhìn trộm bạn trai của Hiểu Hiểu, tuy rằng hiện tại vẫn chưa phải là bạn trai, đang ngoại tình. Vương Tiểu Vũ nấp sau cái cây lớn mày cau chặt lại. Cô ta rốt cuộc làm sao gạt được đại sư huynh vậy, còn trở thành vị hôn thê của đại sư huynh nữa? Y Hiểu Hiểu nhìn cô hỏi, sư đệ Tiểu Vũ đang làm gì đó? Vương Tiểu Vũ quay đầu sang ra hiệu cho Y Hiểu Hiểu, suýt, nói nhỏ thôi. Cô chỉ tay về phía hai người đằng xa nhìn Y Hiểu Hiểu và Tiêu Nhiên Du hỏi, à thì, vị hôn thê của đại sư huynh, mọi người suy nghĩ như thế nào về cô ấy? Y Hiểu Hiểu mỉm cười đáp, tất nhiên là cô ấy quá đỗi xinh đẹp rồi. Vương Tiểu Vũ cười gượng giơ ngón cái lên, à thì đệ cũng tán đồng về việc này. Nhậm Kỳ được coi là nữ thần trong mộng của mọi người, mình nhớ cô ta hát cũng rất hay, đáng tiếc là người ở đây vốn dĩ không phải là con người thật. Tiêu Nhiên Du nhíu mày lại ghét bỏ lên tiếng, chỉ là một người phàm bình thường, xô xí chết đi được. Thấy ánh mắt của Vương Tiểu Vũ và Y Hiểu Hiểu nhìn mình có chút kỳ lạ, hắn liền nổi giận, ánh mắt đó của mấy người là có ý gì? Vương Tiểu Vũ nhìn hắn bằng ánh mắt đầy trìu mến, lẽ nào tên này dựa vào tu vi cao thấp để đánh giá vẻ đẹp sao? Cô liền ho khan hai tiếng rồi nói, vậy thì ta sẽ nói suy nghĩ của mình nhé. Ta cảm thấy nữ nhân đó là kẻ xấu, tất cả mọi chuyện đều là âm mưu. Tiêu Nhiên Du khó hiểu nhìn cô, rõ ràng mới vừa khen cô ta, tại sao ngươi lại nghĩ như vậy? Vương Tiểu Vũ nói một cách tự tin, bởi vì trực giác đã nói thế đó. Hai người kia bất lực câm nín nhìn cô. Vương Tiểu Vũ khóc thầm trong lòng, cũng đâu thể nói thẳng là mình biết hết tình tiết chứ. Tiêu Nhiên Du không kiên nhẫn xoay người rời đi, đủ rồi, ta không có hơi sức để đi đoán mò với các ngươi đâu. Vương Tiểu Vũ sửng sốt, à, cô vội hét lên, Ngũ sư huynh đợi đã, rồi kéo chặt áo hắn lại. Tiêu Nhiên Du cau mày nhìn cô hỏi, làm gì thế? Vương Tiểu Vũ chân thành nhìn hắn nói, làm ơn huynh giúp đỡ bọn ta, Nhậm Kỳ nhất định là rất mạnh, ngay cả đại sư huynh mà cô ta cũng có thể gạt được. Cô sợ hắn không đồng ý liền gấp gáp nói, cho dù chỉ là nghiệm chứng cũng được, suy cho cùng cũng là người ngoài đến Thiên Đạo Tông viện, vẫn nên phòng hờ bất chắc đó. Hiểu Hiểu mới vừa vào tông môn để tu luyện, mình lại không có tu vi nào, nếu chỉ dựa vào bọn mình thì vốn dĩ không đối đầu lại, phải thử nhờ người khác giúp đỡ vậy. Tiêu Nhiên Du nhíu mày nhìn cô, buông tay ra, không có chứng cứ xác đáng nào, tại sao ta phải giúp các ngươi? Vương Tiểu Vũ buông tay ra ngơ ngác nhìn hắn, à, bởi vì hắn mới nãy đã cứu mình còn tưởng quan hệ của bọn mình đã trở nên tốt đẹp rồi. Cô ấp úng tìm cớ, bởi vì đột ngột như vậy thì đúng thật là có hơi mặt dày, nhưng nếu đã mặt dày rồi, vậy thì Vương Tiểu Vũ nhìn hắn bằng hai mắt long lanh, bởi vì chúng ta là bằng hữu. Cô nghĩ thầm trong lòng, mặt dày đến cùng thôi. Tiêu Nhiên Du sửng sốt ngạc nhiên nhìn cô, ngươi? Hắn quay mặt đi tỉnh bơ đáp, liên quan cái đếch gì ta chứ, tự mình đa tình. Vương Tiểu Vũ khóc điên lên cầu xin hắn, ta sai rồi, Ngũ sư huynh giúp đỡ đi mà. Đột nhiên Du Mộ Nghiêm cười híp mắt xuất hiện. Vương Tiểu Vũ kinh ngạc nhìn hắn, đại sư huynh. Du Mộ Nghiêm cười tươi rói nhìn mọi người nói, mọi người đến hết rồi, tốt quá đi. Vương Tiểu Vũ cả người cứng đờ nhìn hắn, tiêu rồi, hắn chắc không có nghe thấy cái gì nhỉ? Du Mộ Nghiêm nhìn Vương Tiểu Vũ và Tiêu Nhiên Du mỉm cười nói, lâu rồi không gặp, các vị. Tiêu Nhiên Du nhíu mày nhìn hắn trầm mặc không nói. Vương Tiểu Vũ chột dạ sợ hãi lắp bắp lên tiếng, chào đại sư huynh. Cô nghĩ thầm trong lòng, hắn qua đây từ hồi nào thế? Du Mộ Nghiêm nhìn Y Hiểu Hiểu mỉm cười nói, đa tạ tiểu sư muội. Y Hiểu Hiểu cười vui vẻ nhìn hắn, đại sư huynh, hoan nghênh huynh quay về. Vương Tiểu Vũ thấy hắn không để ý đến mình thì thở phào nhẹ nhõm, xem ra hắn không có nghe thấy cuộc đối thoại mới nãy nhỉ. May ghê. Đúng lúc này một giọng nói hưng phấn khác vang lên, đại sư huynh. Vương Tiểu Vũ giật bắn người lên ngạc nhiên quay đầu sang, cô ấy là Hạ Nhất Vân. Hai mắt sáng rực lên vui vẻ chạy đến, hoan nghênh huynh quay về, đại sư huynh. Theo sau còn có Liễu Lâm. Liễu Lâm mỉm cười vẫy tay chào mọi người. Nhìn thấy hai người này Vương Tiểu Vũ cũng không mấy ngạc nhiên, thất sư tỷ Hạ Nhất Vân, còn có Thập Ngũ sư huynh. Hạ Nhất Vân vui vẻ chạy nhào đến ôm chặt lấy Du Mộ Nghiêm, đại sư huynh, huynh cuối cùng cũng quay về rồi, muội nhớ huynh lắm đó. Du Mộ Nghiêm mỉm cười nhìn cô ta, lâu rồi không gặp, tu vi của thất sư muội lại tiến bộ hơn rồi đấy, chúc mừng muội. Hạ Nhất Vân vui vẻ đáp, đó là bởi vì người ta có tu luyện đàng hoàng. Đột nhiên cô ta mở to mắt ra, hề, nhìn Y Hiểu Hiểu sợ hãi nấp sau lưng Vương Tiểu Vũ, không ngờ cô cũng có ở đây, còn dẫn theo đệ tử ngoại môn nữa. Vương Tiểu Vũ nhíu mày nhìn Hạ Nhất Vân, mình nhớ bởi vì cô ta không thích Hiểu Hiểu và đại sư huynh nói chuyện thân thiết, cho nên đã từng cho Hiểu Hiểu ăn một bạt tai vào lúc trước. Hạ Nhất Vân tức giận mắng lớn, nơi này là nơi đệ tử ngoại môn muốn đến là đến sao hả? Thập Ngũ, vứt hắn xuống dưới cho ta.
Liễu Lâm khó xử nhìn cô ta. Hả? Ta? Hạ Nhất Vân tức giận quát lên. Còn không mau đi làm đi. Đúng lúc này một giọng nói lạnh lùng vang lên. Ai dám? Tiêu Nhiên Du nhíu mày lạnh lùng nhìn cô ta. Là ta dẫn hắn đến đây, ai trong số các ngươi dám đụng đến hắn thử xem? Hạ Nhất Vân sửng sốt nhìn hắn. Ngũ sư huynh. Sao có thể? Liễu Lâm cũng ngạc nhiên không kém. Ta không có nghe nhầm chứ? Ngũ sư huynh không phải ghét người phàm không có tu vi nhất sao? Du Mộ Nghiêm mỉm cười xoa đầu Hạ Nhất Vân. Được rồi, mọi người suy cho cùng cũng là đệ tử của Thiên Đạo Tông viện. Nào, ta giới thiệu một người cho mọi người làm quen nhé. Hạ Nhất Vân ngạc nhiên hỏi. Hề, ai cơ? Du Mộ Nghiêm giơ tay về phía Nhậm Kỳ đằng sau mỉm cười giới thiệu. Đây là Tuệ Nhi, là vị hôn thê của ta. Nhậm Kỳ đi đến mỉm cười nhìn mọi người giới thiệu. Chào mọi người, gọi ta là Tuệ Nhi là được rồi. Hạ Nhất Vân ngạc nhiên hét lên. Cái gì? Đại sư huynh? Huynh sắp thành thân rồi? Vương Tiểu Vũ bất lực nghĩ thầm. Cô ấy quả nhiên không biết cái gì mà cứ thế chạy đến đây. Thất sư tỷ đang yêu thầm đại sư huynh nữa. Lần này nhất định là chịu đả kích không nhỏ đây. Du Mộ Nghiêm mỉm cười thật tươi đi đến cạnh Nhậm Kỳ nói. Đúng vậy, đợi trưởng môn xuất quan rồi thì ta sẽ đi thông báo cho ông ấy biết ta và Tuệ Nhi sẽ thành thân. Liễu Lâm vui vẻ chúc mừng hắn. Chúc mừng đại sư huynh. Tiêu Nhiên Du nhàm chán hừ một tiếng. Hạ Nhất Vân tức đến nghiến răng nghiến lợi. Y Hiểu Hiểu cũng mỉm cười thành tâm chúc mừng đại sư huynh và Tuệ Nhi tỷ tỷ. Vương Tiểu Vũ khóe miệng cứng ngắc nói. Chúc mừng nhé. Cô nghĩ thầm trong lòng, mối tình Tây Ba đây sao? Nhậm Kỳ mỉm cười hạnh phúc cầm lá bùa lên nhìn mọi người. Đây là món quà trong lần gặp mặt đầu tiên, là bùa hộ thân do ta đích thân may vá, nếu mọi người không chê thì nhận lấy đi nhé. Cô ta mỉm cười đưa túi bùa cho Y Hiểu Hiểu. Vị này là tiểu sư muội nhỉ, mong muội nhận lấy. Y Hiểu Hiểu mỉm cười nhận lấy. Đa tạ Tuệ Nhi tỷ tỷ. Vương Tiểu Vũ cầm túi bùa trong tay mày nhíu chặt lại, mình cũng có luôn. Cô bất chợt có dự cảm không lành, bùa hộ thân do cô ta đích thân may vá, lẽ nào có chiêu trò dơ bẩn gì chăng? Đột nhiên một ánh sáng lóe lên, bùa hộ thân trong tay mọi người rơi xuống đất. Y Hiểu Hiểu và Vương Tiểu Vũ ngạc nhiên sửng sốt nhìn sang bên cạnh. Tiêu Nhiên Du mặt không cảm xúc liếc nhìn sang. Liễu Lâm mới vừa muốn đi lấy khó xử nhìn cảnh tượng trước mặt. Thì Hạ Nhất Vân chỉ tay xuống đất lạnh lùng nói. Bùa hộ thân, đừng có đùa nữa, nơi này là Thiên Đạo Tông viện, không phải là nơi thu gom rác thải. Hạ Nhất Vân mặt trầm xuống lạnh lùng chỉ tay về phía mọi người mắng. Đệ tử nội môn của Thiên Đạo Tông viện đều là tu sĩ, rác thải do người phàm này đừng có đem ra để làm mất mặt bản thân. Nhậm Kỳ giả bộ sợ hãi lùi lại phía sau. Xin lỗi. Tuệ Nhi không có nghĩ nhiều như vậy, Tuệ Nhi chỉ là muốn bày tỏ thành ý. Du Mộ Nghiêm tức giận nắm lấy cổ tay Hạ Nhất Vân. Đủ rồi, hắn ta giận dữ cảnh cáo. Thất sư muội, muội đừng có quá đáng. Hạ Nhất Vân rút tay lại nghiến răng nói. Muội biết rồi. Du Mộ Nghiêm đi đến ôm Nhậm Kỳ vào lòng mỉm cười trấn an cô ta. Xin lỗi, thất sư muội chỉ là đùa giỡn thôi, nàng đừng tưởng là thật. Nhậm Kỳ mỉm cười đáp. Không sao, là Tuệ Nhi suy nghĩ không có chu toàn, khiến cho thất sư muội không được vui. Hạ Nhất Vân tức giận mặt tối sầm lại. Nữ nhân này không ngờ lại thân thiết với đại sư huynh đến thế, chết tiệt, tức quá đi. Tiêu Nhiên Du cười lạnh một tiếng. Chỉ là một người phàm mà đã khiến cho đại sư huynh của Thiên Đạo Tông viện mê mẩn không thôi. Du Mộ Nghiêm, huynh không cảm thấy mất mặt sao? Du Mộ Nghiêm không tức giận mà vẫn mỉm cười nhìn hắn. Đệ vẫn như vậy mà, chúc mừng đệ đột phá lên kim đan. Sau khi trưởng môn xuất quan thì ngài ấy nhất định rất vui. Nhậm Kỳ mỉm cười nhìn hắn chào hỏi. Vị này chính là Ngũ sư đệ sao? Ta cũng có nghe Mộ Nghiêm nhắc đến. Chúc mừng Ngũ sư đệ. Tiêu Nhiên Du hừ lạnh một tiếng rồi quay lưng rời đi. Mọi người tự chơi đi, bổn đại gia không có hơi sức chơi cùng đâu. Liễu Lâm cười gượng mấy tiếng rồi nói. Thì hay là chúng ta đổi nơi khác để nói chuyện đi, nơi này cũng đâu có chỗ ngồi. Y Hiểu Hiểu cũng vui vẻ nói. Đúng đó, đại sư huynh, hai người kể chuyện ở dưới núi cho muội nghe đi. Vương Tiểu Vũ cười bất lực. Thất sư tỷ đã như thế kia, Tiểu Ngũ cũng đâu có kém cạnh, đại sư huynh đúng là vất vả mà. Du Mộ Nghiêm liền chỉ tay về phía trước mỉm cười nói. Vậy thì mọi người đi theo ta đến bên kia núi nhé, ta sẽ tiếp đãi mọi người thật đàng hoàng. Mọi người vui vẻ đồng thanh đáp. Vâng. Vương Tiểu Vũ nhíu chặt mày lại nghĩ thầm. Tiểu Ngũ chắc sẽ không chịu giúp đỡ mình đâu, bây giờ chỉ có thể nghĩ cách khác để vạch trần thân phận của cô ta mà thôi. Hạ Nhất Vân thất vọng ủ rũ cúi thấp mặt xuống. Du Mộ Nghiêm mỉm cười nhìn cô ta nói. Thất sư muội cũng đi cùng đi, ta có mua quà cho muội đấy. Hạ Nhất Vân ủ rũ đáp. Lát nữa muội mới qua đó. Vương Tiểu Vũ đột nhiên nghĩ ra. Đợi đã. Du Mộ Nghiêm mỉm cười nhìn mọi người nói. Vậy thì chúng ta qua đó trước. Cũng gần lắm, ta cũng có chuẩn bị quà cáp cho mọi người đó. Mọi người vui vẻ đáp. Đa tạ đại sư huynh. Vương Tiểu Vũ thì vui vẻ hai mắt sáng lên. Mình có cách rồi. Vương Tiểu Vũ ghé sát tai Y Hiểu Hiểu nói nhỏ. Hiểu Hiểu, mọi người đi trước đi, đệ sẽ đi theo sau. Y Hiểu Hiểu mỉm cười đáp. Được. Vương Tiểu Vũ đứng im nhìn Y Hiểu Hiểu cười nói rời đi. Mọi người đều đi hết rồi, cô liền chạy đến bên cạnh Hạ Nhất Vân gọi. Thì thất sư tỷ. Hạ Nhất Vân tức giận quay đầu sang khó chịu mắng. Muốn làm gì? Ngươi muốn cười nhạo ta sao hả? Vương Tiểu Vũ nhìn cô ta giả bộ hận thù sôi sục nói lớn. Thực ra ta cảm thấy, sao đại sư huynh có thể cưới một người ngoài làm thê tử được chứ? Hạ Nhất Vân ngạc nhiên nhìn cô. Hả? Vương Tiểu Vũ tiếp tục nói. Đại sư huynh của Thiên Đạo Tông viện, chỉ có nữ tử tài sắc vẹn toàn giống như thất sư tỷ mới xứng với huynh ấy thôi. Một người ngoài không biết từ đâu đến lại thân thiết với đại sư huynh,
điều này thực sự không hợp lý chút nào, nói không chừng là có âm mưu gì đó đấy, ta chính là nghĩ như vậy. Thấy Hạ Nhất Vân không có phản ứng, Vương Tiểu Vũ chột dạ trong lòng, kế khích tướng này có khi nào lại vô dụng không? Hạ Nhất Vân ngạc nhiên nhìn cô, người. Cô ta vui mừng hai mắt sáng rực lên, nói rất đúng đó. Hạ Nhất Vân kiêu ngạo nói, đúng vậy, chỉ là một người ngoài thì sao có thể cướp đại sư huynh của chúng ta đi được, hơn nữa còn là một người phàm, vốn dĩ không có tư cách đó. Cô ta nháy mắt khen ngợi Vương Tiểu Vũ, ngươi rất có mắt nhìn đấy, ta chấp nhận ngươi rồi. Vương Tiểu Vũ cười gượng xoa đầu, đa tạ thất sư tỷ đã khen. Hạ Nhất Vân bừng bừng khí thế trở lại, xoay người đi đến chỗ mọi người, được rồi, ta phải đi thăm dò cô ta đi trước nhé. Vương Tiểu Vũ thầm nghĩ, cũng may là cô ấy cũng rất đơn thuần. Tiêu Nhiên Du đột nhiên xuất hiện, không khỏi nhìn cô bằng con mắt khác, thì ra ngươi đi tìm thất sư muội để thăm dò cô ta, ngươi rất thông minh đấy. Vương Tiểu Vũ được khen thì vui sướng cười tít mắt lại, nào có, quá khen rồi. Cô đột nhiên phản ứng lại, kinh ngạc nhìn hắn. Ếch, Ngũ sư huynh. Tiêu Nhiên Du mỉm cười nhìn cô hỏi, ngươi thực sự cảm thấy Lâm Tuệ Nhi đó có vấn đề sao? Vương Tiểu Vũ cúi mặt xuống, giọng nói chắc nịch, ta có thể chắc chắn. Tiêu Nhiên Du lạnh nhạt nói, ngay cả tu sĩ kim đan như Du Mộ Nghiêm và ta đều không thể nhìn thấy sơ hở nào, nhưng người không có tu vi như ngươi lại có thể chắc chắn như vậy, thực sự không biết ngươi lấy đâu ra tự tin như thế nữa. Vương Tiểu Vũ nhíu mày khó hiểu nhìn hắn đang cười nhạo mình sao? Nhưng cũng đâu có giống. Cô nhìn hắn khẽ hỏi, Ngũ sư huynh không phải rời đi trước rồi sao lại quay về rồi? Tiêu Nhiên Du quay đầu lại mỉm cười nhìn cô, ta chỉ là cảm thấy nơi này có thể sẽ có kịch hay để xem, cho nên không muốn bỏ lỡ mà thôi. Vương Tiêu Vũ bất lực nhìn hắn, nhưng ngươi mới nãy không phải rất chê ghét bọn họ sao? Tiêu Nhiên Du chỉ về phía căn phòng trên ngọn núi lơ lửng đằng trước hỏi, mà nói đi phải nói lại, ngươi có đi không? Vương Tiểu Vũ vội đáp, tất nhiên là phải đi. Cô bây giờ mới phản ứng lại, nhìn ngọn núi siêu cao trước mặt, cả người cô toát mồ hôi lạnh. Vương Tiểu Vũ suy sụp cầu xin Tiêu Nhiên Du, cầu xin Ngũ sư huynh dẫn đường, một mình ta không thể đi nổi hu hu. Tiêu Nhiên Du hừ lạnh một tiếng. Vương Tiểu Vũ ngồi bên ngoài kinh ngạc buồn chán thở dài một tiếng, sao lại phát triển thành ra như vậy chứ? Hôm qua, ngay lúc mình và Tiểu Ngũ cùng nhau đi đến Hành Liễu Cư, thì bọn họ đã vui vẻ ngồi nói chuyện rồi. Tuy rằng thất sư tỷ vẫn luôn đối đầu với Tuệ Nhi, nhưng vẫn không thể khiến cô ta để lộ sơ hở, xem ra rất nhàm chán đó. Tiểu Ngũ rõ ràng không có hứng thú với chuyện của bọn họ, nhưng không hiểu tại sao lại đến đó ngồi cùng. Lúc này Hiểu Hiểu mới biết được là Tuệ Nhi đã cứu đại sư huynh. Lúc đó Y Hiểu Hiểu mỉm cười hỏi, vậy thì đại sư huynh làm sao tìm được Tuệ Nhi tỷ tỷ vậy? Nhậm Kỳ giả bộ mỉm cười đáp, thực ra lúc ta cứu Mộ Nghiêm thì trời đã sập tối rồi, hai người bọn ta đều không nhìn rõ gương mặt của đối phương. Sau này, Mộ Nghiêm đem theo trang sức của ta, bọn ta gặp nhau ở thôn làng gần đó, lúc đó mới nhận ra nhau. Vương Tiểu Vũ siêu ngạc nhiên nhìn tình huống trước mặt, trang sức đó không phải là của mình sao? Tưởng là rớt ở trong rừng rậm mất rồi, thì ra là bị đại sư huynh cầm mất sao? Vậy thì không phải chứng minh Tuệ Nhi này có thể gạt được đại sư huynh, một phần là vì mình sao? Mendes ơi, quay trở lại hiện thực. Vương Tiểu Vũ bất lực thở dài một tiếng, càng nghĩ càng cảm thấy hổ thẹn mà. Đại sư huynh ơi là đại sư huynh, sao huynh lại bị? Cô lại thở dài một tiếng nữa. Lúc này một giọng nói đột ngột vang lên, đang gọi ta sao? Du Mộ Nghiêm cầm một bó hoa lớn đi đến mỉm cười nhìn cô, là sư đệ Tiểu Vũ có đúng không? Vương Tiểu Vũ giật mình nhìn hắn, đại sư huynh, mở nó, sao lại đột nhiên xuất hiện ở đây thế? Du Mộ Nghiêm mỉm cười nhìn cô nói, xin lỗi vì đã dọa đệ nhé, ta có việc muốn nhờ đến tiểu sư muội, hai người bọn ta đã hẹn gặp mặt ở đây. Vương Tiểu Vũ vội nói, không sao, hề, đại sư huynh, đóa hoa đó là? Du Mộ Nghiêm cười hạnh phúc trả lời cô, là tặng cho Tuệ Nhi đấy, ta cố tình đi xuống núi để hái. Vương Tiểu Vũ nhìn hắn hỏi, đại sư huynh, thực sự rất thích cô ấy sao? Du Mộ Nghiêm nhìn những bông hoa trong tay dịu dàng đáp, là vì định mệnh đấy. Vương Tiểu Vũ ủ rũ nhíu mày lại, đại sư huynh. Cô thất vọng cúi mặt xuống, rõ ràng người hẹn hò với huynh là Hiểu Hiểu, đều tại ta. Du Mộ Nghiêm vươn tay ra khẽ vuốt về tóc cô. Vương Tiểu Vũ lùi lại phía sau một chút nhìn hắn hỏi, thì đại sư huynh, có chuyện gì sao? Du Mộ Nghiêm nhìn cô nói, tóc của đệ rất giống với Tuệ Nhi. Vương Tiểu Vũ sợ hãi vội cười gượng mấy tiếng, chỉ là trùng hợp thôi. Du Mộ Nghiêm nhìn chằm chằm cô, đệ. Lúc này một tiếng hô lớn vang lên, đại sư huynh. Du Mộ Nghiêm phản ứng lại mỉm cười nói, tiểu sư muội đến rồi. Vương Tiểu Vũ quay đầu lại nhìn, Hiểu Hiểu. Y Hiểu Hiểu cầm một bó hoa lớn mỉm cười chạy đến, đại sư huynh, muội đã hái hoa rồi nè. Du Mộ Nghiêm đứng dậy mỉm cười nói, đa tạ muội nhé, thiên hương hoa này chỉ nở ở Linh Hoa Phong thôi, thực sự giúp được ta rất nhiều đó. Y Hiểu Hiểu cười vui vẻ đáp, không cần khách sáo. Vương Tiểu Vũ nhíu chặt mày lại, làm ta hết hồn, còn tưởng bị phát hiện rồi. Đợi đã, Hiểu Hiểu đi hái hoa giúp đại sư huynh. Đại sư huynh muốn tặng hoa cho Tuệ Nhi, vậy thì không phải chính là để bạn gái cũ? Tuy rằng vẫn chưa phải, đi hái hoa cho bạn gái hiện tại sao? Hai mắt cô bằng bừng lửa giận nhìn Du Mộ Nghiêm, đại sư huynh, huynh thực sự khiến ta rất thất vọng đấy. Mình nhất định phải cướp về vị trí bạn gái giúp Hiểu Hiểu, phải đánh thức đại sư huynh mới được. Du Mộ Nghiêm cầm bó hoa cười thật tươi nhìn Y Hiểu Hiểu, thực sự rất thơm đó. Y Hiểu Hiểu cười vui vẻ đáp, Tuệ Nhi tỷ tỷ nhất định sẽ rất vui. Lúc này Liễu Lâm hốt hoảng đi đến, không hay rồi, đại sư huynh,
thất sư tỷ lại đi gây phiền phức cho Tuệ Nhi tỷ rồi. Liễu Lâm hốt hoảng chạy đến kinh các tìm Du Mộ Nghiêm. Tiêu rồi, thất sư tỷ lại đi gây phiền phức cho Tuệ Nhi tỷ rồi. Du Mộ Nghiêm nhíu chặt mày lại, ánh mắt giận dữ. Cái gì? Không ngờ thất sư muội lại. Vương Tiểu Vũ ngạc nhiên nhìn hắn lại, xem ra chỉ trong vòng một ngày thì cô ấy đã đi gây phiền phức rất nhiều lần rồi, nhưng vẫn không khiến cô ta để lộ ra sơ hở sao? Du Mộ Nghiêm nhìn Y Hiểu Hiểu vội nói, xin lỗi, tiểu sư muội, ta phải đi trước, ta thực sự đa tạ muội về bó hoa này nhé. Y Hiểu Hiểu vội thúc giục hắn, mau đi đi, đại sư huynh. Liễu Lâm đằng sau hét lên với Du Mộ Nghiêm đang ngự kiếm phi hành rời đi. Đại sư huynh, đệ sẽ đi thông báo cho hạ sư thúc. Vương Tiểu Vũ thở dài nghĩ thầm, đại sư huynh đi qua đó, nhất định lại bảo vệ Tuệ Nhi đó cho mà xem. Y Hiểu Hiểu lương thiện vẻ mặt đầy lo lắng, hy vọng Tuệ Nhi tỷ tỷ không sao. Vương Tiểu Vũ nhìn cô ta cẩn thận hỏi, Hiểu Hiểu, đại sư huynh đối xử tốt với cô ấy như vậy, tỷ cảm thấy thế nào? Y Hiểu Hiểu nhìn cô mỉm cười đáp, đương nhiên là vui rồi, đại sư huynh ấm áp như vậy, Tuệ Nhi tỷ tỷ cũng xinh đẹp, bọn họ rất xứng đôi. Nói đến đây Y Hiểu Hiểu nhìn Vương Tiểu Vũ vẻ mặt đầy khó hiểu, nhưng mà sư đệ Tiểu Vũ ghét Tuệ Nhi tỷ tỷ sao? Còn nói tỷ ấy có âm mưu gì đó nữa, hơn nữa, đệ còn nói sẽ lấy lại hạnh phúc giúp ta, đệ đang nói đến đại sư huynh sao? Lúc trước, thất sư tỷ đúng thật là từng hiểu lầm ta thích đại sư huynh, nhưng ta chỉ có sùng bái đại sư huynh thôi, vốn dĩ không có thích theo kiểu kia. Vương Tiểu Vũ nhíu mày ấp úng giải thích, thì đệ chỉ là ăn nói lung tung mà thôi. Cô thở dài trong lòng, quả nhiên là bỏ lỡ lần đầu tiên gặp mặt, vừa gặp đã yêu, cho nên Hiểu Hiểu không có tình cảm nào đối với đại sư huynh. Nghe thấy cô nói vậy Y Hiểu Hiểu liền vui mừng nói, thì ra chỉ là phỏng đoán, bọn họ xứng đôi như vậy, chúng ta chúc phúc cho bọn họ là được rồi. Vương Tiểu Vũ mỉm cười khẽ đáp, nói chuyện với cô được một lúc Y Hiểu Hiểu lại vội ngồi lên con hạc quay trở về, sư phụ tìm ta có việc, ta đi trước nhé, có thời gian thì đến tìm tiểu sư đệ Tiểu Vũ. Vương Tiểu Vũ mỉm cười đáp, vâng, tạm biệt. Sau khi Y Hiểu Hiểu rời đi, Vương Tiểu Vũ đứng một mình trong sân ánh mắt đầy áy náy, Hiểu Hiểu, xin lỗi vì ta không thể nào chúc phúc bọn họ được, bởi vì hạnh phúc của cô ta vốn dĩ nên thuộc về cô, thất sư tỷ không tài nào khiến cô ta để lộ sơ hở được, đại sư huynh còn bị cô ta lừa gạt, không thể kéo dài tiếp. Nghĩ đến đây cô liền xoay người lại, mình phải mau chóng làm gì đó mới được. Thấy Liễu Lâm đang định rời đi, Vương Tiểu Vũ vội gọi lớn, Thất Ngũ sư huynh. Liễu Lâm ngạc nhiên quay đầu lại, hề, sư đệ Tiểu Vũ. Vương Tiểu Vũ ở bên dưới vội hô lớn, xin đợi một lát, xin huynh dẫn ta đi đến hành liễu cư, làm ơn đó. Đột nhiên có một bàn tay vươn đến kéo cô lại. Vương Tiểu Vũ sửng sốt, oái. Tiêu Nhiên Du xách cổ cô trở lại, lạnh lùng lên tiếng, ta đứng từ xa cũng nghe thấy giọng của ngươi nữa. Vương Tiểu Vũ ngạc nhiên nhìn hắn, Ngũ sư huynh. Tiêu Nhiên Du nhìn cô hỏi, ngươi mới vừa bảo muốn đi đâu? Ta dẫn ngươi đi. Vương Tiểu Vũ ngập ngừng nói, thì chỉ là chuyện nhỏ mà thôi, không cần phiền đến Ngũ sư huynh. Liễu Lâm quay trở lại nhìn cô hỏi, sư đệ Tiểu Vũ, có chuyện gì vậy? Vương Tiểu Vũ vội hô lên, Thập Ngũ sư huynh, xin huynh dẫn ta đi đến hành liễu cư. Tiêu Nhiên Du lạnh lùng nhìn Liễu Lâm, ta dẫn hắn đi là được, đệ đi trước đi. Liễu Lâm bất lực đáp, vâng. Hắn thở dài trong lòng một tiếng, sư đệ Tiểu Vũ lại chọc giận Ngũ sư huynh rồi, nhưng trông hai người khá thân thiết đấy. Vương Tiểu Vũ nhìn Tiêu Nhiên Du hỏi, nhưng Ngũ sư huynh không phải là ngự kiếm phi hành sao, lẽ nào cũng có pháp khí có thể ngồi hai người giống như Hiểu Hiểu, dù sao cũng không thể nào ôm hoặc cõng nhỉ. Sự cố lần trước đã khiến hắn rất nổi giận đó. Tiêu Nhiên Du mỉm cười nhìn cô, nhìn thấy nụ cười này Vương Tiểu Vũ bỗng có dự cảm không lành. Một lúc sau cô được Tiêu Nhiên Du xách đi, Vương Tiểu Vũ mặt mày xám xịt lại, mình biết ngay, hắn nhất định là đang đùa giỡn mình mà. Tại liễu hành cư, giọng nói đầy giận dữ của Hạ Nhất Vân vang lên, này, ta nói rồi đấy, cô có nghe thấy không hả? Nhậm Kỳ giả bộ không hiểu hỏi, ý của thất sư muội là? Hạ Nhất Vân tức giận nói lớn, giả ngu đúng không? Ta đang bảo cô mau chóng rời đi, cút xuống núi, cô vốn dĩ không xứng với đại sư huynh. Nhậm Kỳ giả bộ yếu đuối rưng rưng nước mắt hỏi, thất sư muội cứ luôn chống đối với ta, lẽ nào là vì thất sư muội thích Mộ Nghiêm chăng? Hạ Nhất Vân bị nói trúng tim đen, khuôn mặt nhỏ nhắn liền đỏ bừng lên. Cô ta liền thẹn quá hóa giận hét lên, cô biết mà còn không buông tha cho đại sư huynh nữa, mau rời đi đi. Nhậm Kỳ giơ tấm bùa lên, khóe môi khẽ nở nụ cười lạnh, vậy thì cô muốn có được chàng ấy sao? Có được. Trái tim hướng về mình của chàng ấy, ánh mắt có ta lóe lên ánh đỏ nhìn chằm chằm vào mắt Hạ Nhất Vân. Hạ Nhất Vân máy móc trả lời, ta muốn. Nhậm Kỳ liền đưa cho Hạ Nhất Vân lá bùa, cầm lấy cái này, nguyện vọng của cô sẽ thành hiện thực. Hạ Nhất Vân nhận lấy tấm bùa máy móc lặp lại, nguyện vọng sẽ thành hiện thực. Nhậm Kỳ nở nụ cười hài lòng nhìn cô ta, đúng vậy, đứa trẻ ngoan. Lúc này đột nhiên Du Mộ Nghiêm cũng quay trở lại, hắn nhìn Hạ Nhất Vân giận dữ quát lên, muội đang làm cái gì đó? Hạ Nhất Vân bỗng bừng tỉnh, cô ta quay đầu lại ngạc nhiên nhìn hắn, đại sư huynh. Nhậm Kỳ nhìn thấy hắn đã quay trở lại liền dịu dàng gọi, Mộ Nghiêm. Du Mộ Nghiêm đi đến đứng chắn trước mặt Nhậm Kỳ bảo vệ cô ta rồi nhìn Hạ Nhất Vân cảnh cáo, thất sư muội, Tuệ Nhi rõ ràng không có làm gì sai, đừng có bắt nạt nàng ấy nữa. Hạ Nhất Vân đau lòng giải thích, đại sư huynh, muội chỉ là. Du Mộ Nghiêm không kiên nhẫn ngắt lời cô ta, đủ rồi, thất sư muội, muội đừng có qua đây trong khoảng thời gian này nữa. Hạ Nhất Vân đau lòng hét lên, đại sư huynh là đồ ngốc,
Nói xong cô ta liền đau lòng xoay người chạy đi. Đúng lúc này Vương Tiểu Vũ và Tiêu Nhiên Du cũng đến. Vương Tiểu Vũ thấy cô ta đau lòng chạy đi thì lo lắng hỏi, sao vậy, Thất sư tỷ, nhưng Hạ Nhất Vân bị tổn thương liền bay lên không trung không ngó ngàng gì đến cô. Vương Tiểu Vũ nhíu mày nhìn bóng lưng rời đi của Hạ Nhất Vân, có đại sư huynh bảo vệ, Thất sư tỷ không tài nào khiến Tuệ Nhi đó để lộ ra sơ hở. Cô quay đầu lại nhìn Du Mộ Nghiêm, đại sư huynh, nhưng lúc này Du Mộ Nghiêm đang mỉm cười tặng hoa cho Nhậm Kỳ, xin lỗi, ta đến muộn rồi. Lúc trước nàng muốn hái hoa để trang trí nhà cửa, ta nhờ tiểu sư muội hái vài đóa hoa cho nàng rồi nè. Nhậm Kỳ mỉm cười hạnh phúc đáp, đa tạ Mộ Nghiêm. Cô ta hạnh phúc nhìn bó hoa trong tay, bó hoa này đẹp quá, sao lại có cỏ dại vậy, khó coi chết đi được. Cô ta liền thẳng tay ném mấy bông hoa mà Du Mộ Nghiêm mất công xuống núi hái về xuống đất. Du Mộ Nghiêm vẻ mặt hụt hẫng đáp, có thể là do bất cẩn nên hái luôn cỏ dại mà thôi. Lúc này Vương Tiểu Vũ nhìn hai người lên tiếng, thì đệ thấy lo lắng cho nên đến coi thử, Tuệ Nhi tỷ không sao là tốt rồi. Du Mộ Nghiêm nhìn cô mỉm cười nói, đa tạ hai người đã quan tâm đến Tuệ Nhi như vậy. Nhậm Kỳ nhìn hai người hỏi, là các sư đệ của lúc trước nhỉ? Vương Tiểu Vũ không trả lời cô ta mà mỉm cười thật tươi nói, nhưng mà đại sư huynh không phải cố tình xuống núi để hái những đóa hoa đó sao? Đệ đoán những đóa hoa đó là những đóa hoa ở gần quê hương của Tuệ Nhi tỷ nhỉ? Không nhận ra thì thực sự rất là kỳ lạ đó. Nhậm Kỳ kinh ngạc, hả? Cô ta vội kiếm cớ, thì Tiêu Nhiên Du đứng đằng sau nhíu mày nhìn Vương Tiểu Vũ, tên này. Vương Tiểu Vũ nghĩ thầm, mình nhất định phải khiến cô ta để lộ sơ hở. Nhậm Kỳ ôm bó hoa trong lòng ấp úng giải thích, thì ta tất nhiên là nhớ rồi, chỉ là Du Mộ Nghiêm dịu dàng vuốt ve trấn an cô ta, không sao, chắc là vì Tuệ Nhi nhất thời vui quá nên quên mất thôi. Nhậm Kỳ cảm động nhìn hắn, Mộ Nghiêm. Du Mộ Nghiêm nhìn cô ta dịu dàng nói, nàng chắc là rất mệt rồi nhỉ, ta đưa nàng về phòng nghỉ ngơi. Vương Tiểu Vũ ngạc nhiên nhìn hắn, đại sư huynh lại giải thích giúp cô ta sao? Du Mộ Nghiêm ôm lấy vai Nhậm Kỳ xoay người bước vào trong, ta dẫn Tuệ Nhi về nhà nghỉ ngơi, sư đệ Tiểu Vũ và Ngũ sư đệ cũng nên quay về sớm đi. Vương Tiểu Vũ thất vọng nhìn hai người rời đi, không ngờ lại không nghi ngờ dù chỉ một chút luôn. Đại sư huynh ơi, cô thua thảm hại suy sụp quỳ xuống đất. Ngũ sư huynh. Tiêu Nhiên Du nhìn nàng, Vương Tiểu Vũ giận dữ mắng, đại sư huynh bị ngốc rồi. Tiêu Nhiên Du bất lực nhìn cô nhắc nhở, tuy rằng dáng vẻ giả vờ giả vịt của tên đó rất đáng ghét, nhưng suy cho cùng là đại sư huynh của Thiên Đạo Tông viện, trưởng môn tương lai, ngươi đừng có ăn nói lung tung đấy nhé, cẩn thận bị người khác nghe thấy thì người ta đá bay ngươi xuống dưới núi bây giờ. Vương Tiểu Vũ khóc không ra nước mắt, nhưng mà cô không hiểu quay đầu lại nhìn hắn, sao huynh ấy lại hoàn toàn buông lỏng cảnh giác thế hả? Không thèm nghi ngờ gì luôn. Đột nhiên hai mắt cô mở lớn ra kinh ngạc nhìn những con bướm đang bay đến, đó là bướm. Tiêu Nhiên Du khó hiểu nhìn xung quanh, bướm ở đâu cơ? Vương Tiểu Vũ nhíu mày vội nói, đang ở trên cây ở phía sau lưng của huynh đấy, kỳ lạ, nó còn là bướm màu tím nữa. Mặt cô bỗng biến sắc, mình nhớ ra rồi, đó là bướm của Nhậm Kỳ, là pháp thuật của cô ta. Tiêu Nhiên Du quay đầu lại tò mò nhìn xung quanh, đâu ra bướm gì chứ? Vương Tiểu Vũ hốt hoảng nói, nó bắt đầu trở nên kỳ lạ rồi, giống như muốn bộc phát cái gì đó. Nhìn con bướm tỏa ra khí màu đen, Vương Tiểu Vũ ngạc nhiên, nó nhìn những khí màu đen đó đang sống về phía mình. Mặt cô liền biến sắc, mục tiêu của nó là mình sao? Mình bị cô ta nhắm trúng rồi. Lúc này Tiêu Nhiên Du sử dụng những sợi dây leo che chắn lại, là chứng khí. Hắn ôm chặt lấy Vương Tiểu Vũ vào lòng nhíu mày hỏi, sao lại đột nhiên xuất hiện chứng khí ở đây vậy? Vương Tiểu Vũ sửng sốt, chứng khí? Tiêu Nhiên Du tức giận mắng lớn, chết tiệt, nhiều quá. Hắn ôm lấy Vương Tiểu Vũ vào lòng, nắm chặt lấy ta. Vương Tiểu Vũ sửng sốt, được. Hắn liền bế cô lên nhanh chóng rời đi. Đi thôi. Ở bên khác, nhìn thấy con bướm màu tím quay trở về, Nhậm Kỳ liền nở một nụ cười nham hiểm, ôi trời, lại chạy thoát mất rồi. Cô ta cầm một bông hoa xinh đẹp lên, nhưng lần sau rồi bóp nát nó. Làm xong cô ta bỗng nở một nụ cười hung ác. Tại kinh các, Vương Tiểu Vũ sợ hãi hét lên, Tiêu Nhiên Du ôm chặt lấy cô rồi ngã mạnh xuống đất, không thấy cảm giác đau đớn truyền đến. Vương Tiểu Vũ kinh ngạc mở mắt ra, không đau. Thấy Tiêu Nhiên Du yếu ớt ngồi dậy, cô lo lắng nhìn hắn hỏi, Ngũ sư huynh không sao chứ? Tiêu Nhiên Du yếu ớt ngồi dậy, Vương Tiểu Vũ mặt biến sắc, tay của huynh. Nhìn những vết hằn đen trên tay cô lo lắng hỏi, là do chứng khí mới nãy. Tiêu Nhiên Du ôm chặt cánh tay bị chứng khí nhiễm, mặt tái nhợt, chết tiệt, vẫn là bị nhiễm mất rồi. Chứng khí là thủ đoạn tấn công chỉ có ma tộc mới có, thứ này thực sự là rất khó nhai mà. Vương Tiểu Vũ lo lắng nhìn hắn, Ngũ sư huynh chịu đựng một chút nhé, ta đi gọi người đến giúp. Tiêu Nhiên Du rút một lá bùa ra yếu ớt nói, lát nữa là sẽ không sao, ta có đem theo bùa gột rửa rồi. Lá bùa rơi xuống tay bị chứng khí nhiễm, nó đột nhiên phát sáng rồi dần dần biến mất. Vương Tiểu Vũ ngạc nhiên nói, biến mất rồi? Tiêu Nhiên Du nhìn bàn tay của mình gật đầu đáp, khỏe rồi. Vương Tiểu Vũ ngạc nhiên hỏi, nhanh vậy sao? Cô nâng cánh tay hắn lên xem, mới nãy còn rất nghiêm trọng mà, bây giờ đã khỏe luôn rồi. Tiêu Nhiên Du nhìn cô giải thích, tuy rằng chứng khí rất khó nhai, nhưng chỉ cần không nhiễm quá nhiều thì bùa gột rửa vẫn có thể dễ dàng hóa giải nó. Nhưng một khi người phàm giống như ngươi bị dính dù chỉ một chút thì có thể lập tức bỏ mạng đấy. Ngươi đoán không sai, nữ nhân đó quả nhiên có vấn đề.
chỉ là không biết tại sao lại tấn công ngươi thôi. Vương Tiểu Vũ vui mừng nhìn hắn, ta cũng không biết tại sao, nhưng chỉ cần Ngũ sư huynh không sao là tốt rồi. Nhưng mà tại sao Ngũ sư huynh lại liều mạng cứu ta như vậy thế? Tiêu Nhiên Du nhìn cô hỏi. Ngươi không thích? Vương Tiểu Vũ vội giải thích, tất nhiên là không phải rồi, bởi vì gần đây Ngũ sư huynh luôn giúp đỡ ta, khiến ta vô cùng ngờ vực mà thôi. Rõ ràng khi ta nói chúng ta là bằng hữu thì huynh tỏ ra thái độ không quan tâm mà. Ta chỉ là muốn biết nguyên nhân thôi. Tiêu Nhiên Du xấu hổ nhìn cô. Nguyên nhân là? Hắn xấu hổ ho khan 2 tiếng. Nguyên nhân sao? Hắn vội kiếm một cái cớ sứt mẻ. Suy cho cùng, lúc trước quan hệ của chúng ta vốn dĩ không hề tốt, có đúng không? Ta còn tấn công ngươi đến tận 2 lần. Ta nghe người ta nói, giữa bằng hữu với nhau thì nên đối xử bình đẳng, cho nên ta muốn bù đắp trước, sau đó chính thức trở thành bằng hữu với ngươi. Vương Tiểu Vũ lúc này cũng chợt hiểu ra, thì ra là như vậy, cho nên hắn mới luôn đi theo mình. Cô mỉm cười nhìn hắn nói, nhưng lúc trước ta đã tha thứ cho Ngũ sư huynh rồi mà. Tiêu Nhiên Du ánh mắt đầy kiên quyết, đó chỉ là bản thân ngươi thấy vậy thôi, ta không hề tha thứ cho bản thân ta nhé. Vương Tiểu Vũ bật cười bất lực, vẫn đúng là giống phong cách của hắn mà. Cô hưng phấn ôm lấy cánh tay của hắn, bây giờ Ngũ sư huynh đã cứu ta tận 2 lần rồi, cũng tính là bù đắp được chuyện của lúc trước rồi đó. Tiêu Nhiên Du ngạc nhiên nhìn cô, hả, cũng tính là vậy. Vương Tiểu Vũ mỉm cười chân thành nhìn hắn, thế thì chúng ta chính là bằng hữu thực sự rồi, đa tạ huynh mới nãy đã cứu ta. Ngũ sư huynh, Tiêu Nhiên Du xấu hổ trả lời, không cần đa tạ. Kỳ lạ, có lúc mình cảm thấy tên này thực sự rất giống nữ nhân đấy. Đột nhiên Vương Tiểu Vũ đứng bật dậy hét lên, ta biết rồi. Tiêu Nhiên Du giật bắn cả người nhìn cô. Vương Tiểu Vũ cầm lá bùa trên tay mày nhíu lại, nhất định là vì cái này, cho nên những chứng khí đó mới tấn công ta. Nó đang dẫn dắt bướn đến giám sát ta. Tiêu rồi, hiểu hiểu rất có khả năng sẽ gặp nguy hiểm. Một tiếng hô lớn vang lên, thập ngũ sư huynh. Liễu Lâm đang định mở cửa bước vào thì nghe thấy tiếng gọi liền quay đầu lại ngạc nhiên nhìn hai người đang đến. Ngũ sư huynh và sư đệ Tiểu Vũ, sao hai người lại ở đây? Tiêu Nhiên Du nhíu mày hỏi, phụ thân của ta và các trưởng lão khác ở đâu, mau dẫn ta đi gặp bọn họ. Vương Tiểu Vũ bên cạnh lo lắng vội hỏi, thập ngũ sư huynh, huynh có nhìn thấy hiểu hiểu không? Liễu Lâm nhìn hai người lần lượt đáp, trưởng lão bọn họ cũng bế quan rồi, có việc gì thì có thể tìm đại sư huynh. Còn về tiểu sư muội thì ta mới nãy có nhìn thấy muội ấy đi về hành liễu cư, chắc là đi tìm đại sư huynh rồi. Vương Tiểu Vũ giật mình lo lắng, cái gì? Hiểu hiểu đi đến đó rồi? Tiêu Nhiên Du tức giận mắng một tiếng, sao ai cũng bế quan hết vậy, chết tiệt. Thập ngũ, đệ mau chóng đi thông báo cho đệ tử nội môn khác, đi đến hành liễu cư, nữ nhân mà đại sư huynh dẫn về không hề đơn giản. Vương Tiểu Vũ lo lắng nói, Ngũ sư huynh nhất định phải mau chóng đi cứu hiểu hiểu. Nói xong cô liền nhìn Liễu Lâm vội thúc giục, không kịp giải thích đâu, bọn đệ đi trước, bọn đệ đợi mọi người ở bên đó nhé. Liễu Lâm không hiểu chuyện gì ngạc nhiên nhìn hai người, hả, tại sao? Thấy hai người nhanh chóng biến mất, hắn ngơ ngác đứng đó, sao lại đi vội vàng thế? Đó là, nhìn lá bùa lúc trước nhậm kỳ cho mọi người rơi dưới đấy đang bắt đầu mục nát. Mặt hắn biến sắc, tiêu rồi, phải mau chóng đi thông báo cho người đó thôi. Ở bên khác, những con bướm màu tím bay xung quanh tay nhậm kỳ. Mộ Nghiêm, nào, rất nhanh thôi. Nhậm kỳ đi đến cạnh Du Mộ Nghiêm cười nham hiểm, sẽ chỉ còn lại chàng và ta. Đột nhiên mày cô ta khẽ cau lại, có khách đến. Nhìn y hiểu hiểu một mình đến, ánh mắt cô ta khẽ lóe lên, vị khách đáng yêu quá. Nhậm kỳ lại đặt tay lên ngực Du Mộ Nghiêm khẽ nói, Mộ Nghiêm, ta đói lắm. Nói xong cô ta liền ra lệnh cho bướm tím, dẫn cô ta vào đây, đưa cô ta đến gặp ta. Du Mộ Nghiêm mở mắt ra máy móc trả lời, được. Bên ngoài, chiếc lá lìa cành rơi xuống đất, một luồng sức mạnh phóng đến cắt chết lá làm đôi. Y hiểu hiểu nhíu mày quay đầu lại, kỳ lạ, mới nãy hình như có âm thanh gì đó thì phải là ảo giác sao? Cô ta cầm lá bùa nhậm kỳ cho lúc trước trên tay lẩm bẩm, người đó nói đại sư huynh tìm mình có việc, còn bảo mình đem theo cái này, nhưng mình không hiểu cho lắm, vẫn là đi hỏi trực tiếp vậy. Ở trên cao nhìn thấy bóng dáng quen thuộc bên dưới, Vương Tiểu Vũ hốt hoảng vội chỉ tay, ở bên đó là hiểu hiểu. Tiêu Nhiên Du đỡ Vương Tiểu Vũ bay xuống. Vương Tiểu Vũ lo lắng hét lên, hiểu hiểu, dừng lại. Tiêu Nhiên Du quát lên, này. Vương Tiểu Vũ lo lắng vội chạy nhanh về phía trước, để ta đi ngăn cản hiểu hiểu. Tiêu Nhiên Du nhíu mày cảnh giác nhìn xung quanh, cẩn thận, nơi này có thể vẫn còn chứng khí. Đột nhiên hắn nheo mắt lại, đợi đã, đừng đi qua đó. Nhưng Vương Tiểu Vũ đã đi xuyên qua. Tiêu Nhiên Du khẽ đặt tay lên lớp màng chắn đó, hắn vội rụt tay về, sắc mặt tái nhợt. Đây là kết giới, với tu vi của mình thì không thể tiến vào được, nhưng tại sao hắn lại có thể tiến vào chứ? Bên trong kết giới, Vương Tiểu Vũ vội chạy nhanh về phía trước, hiểu hiểu. Vương Tiểu Vũ đi xung quanh liễu hành cư lo lắng gọi lớn, hiểu hiểu. Cô lo lắng lòng như lửa đốt. Hiểu hiểu rốt cuộc đi đâu mất rồi? Chết tiệt, cây liễu ở nơi này nhiều quá, vẫn nên cẩn thận, không thể bị Tuệ Nhi đó phát hiện. Nhìn thấy bóng dáng quen thuộc trước mặt, Vương Tiểu Vũ liền nhẹ nhõm một chút. Tìm thấy rồi, hiểu, nơi này rất nguy hiểm, tỷ mau đi cùng. Cô vén lá liễu ra, sắc mặt tái nhợt. Vương Tiểu Vũ vội lùi lại phía sau, đứng nấp sau gốc cây liễu. Đại sư huynh, bộ làm cái gì rồi sao? Sao đột nhiên lại thay đồ thế hả? Bên kia y hiểu nhìn Du Mộ Nghiêm tò mò hỏi, đại sư huynh tìm muội có việc gì vậy?
Vương Tiểu Vũ nấp một bên sắc mặt ngày càng khó coi, hơn nữa, nhìn sao cũng thấy, đại sư huynh có gì đó không được đúng. Du Mộ Nghiêm hai mắt hơi đỏ nhìn Y Hiểu Hiểu nói, ta có việc cần nói với tiểu sư muội. Vương Tiểu Vũ đứng một bên lén quan sát hai người, như vậy thì càng không dám đột nhiên xông ra ngoài, nếu bị phát hiện thì không biết nên làm sao đối mặt. Cô liền lên tiếng hỏi Tiêu Nhiên Du, Ngũ sư huynh, huynh nói thử, đại sư huynh có phải có hơi kỳ lạ không? Không thấy ai trả lời, Vương Tiểu Vũ liền quay đầu lại. Ngũ sư huynh, nhưng đằng sau trống không có ai. Mặt mũi cô đầy hoảng loạn, Ngũ sư huynh đi đâu rồi? Bọn mình bị lạc mất nhau rồi sao? Bên kia Du Mộ Nghiêm mỉm cười chỉ tay về một phía nói, đi qua bên đó rồi nói đi. Y Hiểu Hiểu ngập ngừng đáp, à được. Vương Tiểu Vũ sửng sốt lo lắng nhìn Y Hiểu Hiểu, tiêu rồi, Hiểu Hiểu gặp nguy hiểm mất rồi, hết cách rồi, chỉ có thể dựa vào mình để cứu Hiểu Hiểu thôi. Cô đút tay vào trong ngực móc chiếc điều khiển ra nắm chặt trong tay. Dùng cái này vậy, gần đây tình tiết thay đổi quá nhanh, mình cũng không tìm được cơ hội để sử dụng nó. Cũng may mình có thói quen luôn đem theo nó ở bên cạnh mình. Ở bên kia, Nhậm Kỳ mỉm cười nói, ôi trời, hoan nghênh nhé, tiểu sư muội. Nhìn thấy cô ta ăn mặc mát mẻ như vậy đi ra ngoài, khuôn mặt nhỏ nhắn của Y Hiểu Hiểu đỏ bừng lên, Tuệ Nhi tỷ, tỷ đây là tỷ. Ở bên này, Vương Tiểu Vũ nhìn thấy cảnh này miệng cũng há hốc ra, quần áo kìa. Nhậm Kỳ bước ra, bên cạnh còn có mấy con bướm màu tím. Cô ta đặt tay lên tay Du Mộ Nghiêm bước xuống, đúng là đáng yêu mà, không ngờ tiểu sư muội lại một mình đến tìm ta đó, tỷ tỷ rất vui. Y Hiểu Hiểu sợ hãi nhìn cô ta. Không, à thì là đại sư huynh nói tìm muội, sao mình cứ cảm thấy Tuệ Nhi tỷ có hơi đáng sợ vậy? Y Hiểu Hiểu nhìn Du Mộ Nghiêm vội hỏi, có phải không, đại sư huynh? Nhậm Kỳ ôm một tiếng lạnh lùng lên tiếng, có thể là lúc trước Mộ Nghiêm tìm muội có việc gì đó nhỉ, nhưng bây giờ chàng ấy đã không nghe thấy những gì mà muội nói rồi, bởi vì cô ta mỉm cười khẽ chạm tay lên mặt Du Mộ Nghiêm, chàng ấy đã trở thành con rối chỉ biết nghe lệnh của bổn cung mà thôi. Vương Tiểu Vũ kinh ngạc há hốc miệng, cái gì? Bên kia Y Hiểu Hiểu sợ hãi sắc mặt tái nhợt nhìn cô ta, sao có thể, cô rốt cuộc là ai? Nhậm Kỳ biến về hình dạng thật của mình, nheo mắt lại nói, bổn cung là ai? Bổn cung là đầy tớ trung thành của Ma Đế Xích Tiêu, một trong 12 cung chủ của Ma Cung. Mị Kỳ. Y Hiểu Hiểu kinh ngạc hét lên, cô là ma tộc, đại sư huynh, huynh mau chóng tỉnh dậy đi. Nhậm Kỳ cười lạnh, chết tâm đi, bây giờ hắn chỉ là một cái xác không hồn thôi, linh hồn tươi ngon của hắn đã bị phong ấn vĩnh viễn, chỉ cần bổn cung muốn thì bất cứ lúc nào cũng có thể ăn nó. Y Hiểu Hiểu tức giận nhíu mày lại, ta tuyệt đối sẽ không để cô được đắc ý đâu. Cô ta liền giơ tay lên sử dụng sức mạnh của mình, lôi mình. Những tia sấm sét phát ra đánh về phía Nhậm Kỳ, kinh lôi. Vương Tiểu Vũ đứng nấp một bên kinh ngạc nhìn Y Hiểu Hiểu, không ngờ Hiểu Hiểu đã học được pháp thuật rồi, lợi hại quá. Nhậm Kỳ cười lạnh, chỉ là những chiêu trò thấp kém. Cô ta giơ tay lên cản lại, Y Hiểu Hiểu mặt biến sắc, dễ dàng đỡ lấy. Tiêu rồi, chênh lệch tu vi quá lớn. Nhậm Kỳ ánh mắt nham hiểm nhìn Y Hiểu Hiểu, bàn tay cô ta khẽ nâng lên, chỉ là một tên trúc cơ mà cũng mơ tưởng bản thân có thể đấu lại bổn cung. Linh hồn tươi ngon của ngươi, bổn cung nhận lấy nhé. Nhìn chứng khí đang ùa vây Y Hiểu Hiểu cả người cứng lại, tiêu rồi, cơ thể bị áp chế, cho nên không thể nhúc nhích được, cả người Y Hiểu Hiểu run lên, không, ta không muốn chết ở đây. Nhậm Kỳ cười lạnh nhìn Y Hiểu Hiểu, biến thành con rối đi. Y Hiểu Hiểu sợ hãi hét lên, đừng mà. Thấy tình huống không ổn, Vương Tiểu Vũ liền ấn xuống nút tạm dừng, cảnh vật xung quanh liền dừng lại. Cô nhìn Nhậm Kỳ trước mặt nghĩ thầm, chắc chắn là chạy không thoát rồi, nơi này là một hòn đảo trôi nổi trên bầu trời, cho nên bọn mình vốn dĩ không thể chạy được bao xa, cho dù tìm được Ngũ sư huynh thì hắn cũng không thể nào là đối thủ của cô ta, đánh thì đánh không lại, mình chỉ có thể tấn công vật lý thôi. Nó vốn dĩ sẽ không ảnh hưởng đến việc thi triển pháp thuật của cô ta, hơn nữa cô ta còn có thể thao túng đại sư huynh mà. Vương Tiểu Vũ đi ngang qua chỗ Y Hiểu Hiểu, cô liền dừng bước chân lại. Cho nên bây giờ, mình nên làm sao đây? Nhiều như vậy, không biết là con thiêu thân hay là bướm nữa. Vương Tiểu Vũ thở dài một tiếng, ước gì có mấy chai diệt côn trùng ở đây. Bên ngoài kết giới, Tiêu Nhiên Du sử dụng dây leo liên tục đánh vào kết giới, không được, hoàn toàn không thể phá vỡ. Hắn lo lắng chửi thề một tiếng, chết tiệt, đã trôi qua rất lâu rồi, bên trong rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì thế hả? Bên trong kết giới, Vương Tiểu Vũ sờ soạng ngực Nhậm Kỳ, hai mắt cô sáng bừng lên ngưỡng mộ nhìn cô ta, body đẹp ghê đó, không hổ danh là đại minh tinh ở trong hiện thực. Bỗng cô cảm thấy tự ti trầm mặc, nếu so sánh thì mình chỉ sẽ bị coi thành con trai mà thôi. Vương Tiểu Vũ bình tĩnh lại, cô lắc mạnh đầu một cái, không được, không thể nghĩ ngợi lung tung, thời gian tạm dừng có hạn, vẫn là mau chóng nghĩ cách thôi. Tuy rằng tình tiết đã hỗn loạn, nhưng cố gắng không tham gia vào quá nhiều sẽ càng tốt. Suy cho cùng mình cũng là người ngoài mà. Cô khó xử nhìn Y Hiểu Hiểu, nhưng mà bây giờ Hiểu Hiểu đang gặp nguy hiểm, mình nhất định phải cứu Hiểu Hiểu. Quả nhiên chỉ có thể dùng cách đó thôi. Thời gian tạm dừng đã hết, Nhậm Kỳ lạnh lùng nói, biến thành con rối đi. Những luồng chứng khí chụp hụp, Nhậm Kỳ mặt biến sắc. Cái gì? Thấy trước mặt trống không, cô ta kinh ngạc cả người cứng đờ lại, biến mất rồi. Lúc này Y Hiểu Hiểu đang đứng sau lưng Nhậm Kỳ. Cô ta sợ hãi ngạc nhiên, hề, sao mình lại ở đây vậy? Nhậm Kỳ tức giận quay lưng lại, sao ngươi lại ở phía sau rồi? Lẽ nào ngươi đã dùng báu vật gì đó? Cô ta lại giơ tay lên lần nữa, mày nhíu lại, bất luận ngươi đã dùng báu vật gì
thì bổn cung không tin ngươi có thể né được hết đòn này đến đòn khác. Thời gian lại tạm ngừng lần nữa, một lúc sau lại hoạt động trở lại, chứng khí lại vồ hụt vào không khí. Nhậm Kỳ kinh ngạc hét lên, cái gì? Cô ta tức giận quay đầu lại gầm lên, hết lần này đến lần khác, ngươi rốt cuộc đã làm cái gì? Y Hiểu Hiểu sợ hãi cả người run rẩy, ta không biết. Nhậm Kỳ tức giận mắng một câu, chết tiệt, mình rõ ràng đã áp chế cô ta rồi, cô ta không thể nào trốn được mới đúng. Cô ta cũng không giống như là đã sử dụng báu vật gì đó, kỳ lạ quá, lẽ nào có cao nhân đang giúp cô ta? Cao nhân Vương Tiểu Vũ núp sau gốc cây, mệt mỏi lau mồ hôi trên trán, liên tiếp mấy lần tạm dừng để di chuyển Hiểu Hiểu ra khỏi phạm vi tấn công, tuy rằng có hơi phiền phức nhưng vẫn có thể ngăn được đòn tấn công của cô ta. Cố gắng ngăn cản đòn tấn công thêm vài lần nữa, kéo dài thời gian cho đến lúc chi viện đến ứng cứu. Bên này Nhậm Kỳ tức giận ra lệnh cho Du Mộ Nghiêm, bắt lấy cô ta, nhất định phải mau chóng giải quyết. Du Mộ Nghiêm máy móc trả lời, được. Vương Tiểu Vũ trốn sau gốc cây giật bắn cả người, hả, đại sư huynh? Du Mộ Nghiêm đi đến bóp chặt lấy cổ Y Hiểu Hiểu. Vương Tiểu Vũ mặt biến sắc, nhanh quá, mình không kịp nhấn nút tạm dừng luôn. Nhậm Kỳ nheo mắt lại, ánh mắt lạnh lùng, né được đòn tấn công của bổn cung, vậy thì ngươi có né được đòn tấn công của đại sư huynh đáng kính của mình không đây? Cô ta liền ra lệnh cho Du Mộ Nghiêm lần nữa, giết cô ta đi. Y Hiểu Hiểu mặt tái nhợt yếu ớt nói, đừng mà, đại sư huynh. Vương Tiểu Vũ nấp một bên thấy cảnh này thì gấp gáp, tiêu rồi, Hiểu Hiểu. Y Hiểu Hiểu sắc mặt tái nhợt, cả người run lên, đại sư huynh, đừng mà. Vương Tiểu Vũ nấp một bên vẻ mặt hốt hoảng, tiêu rồi, nhất định phải nhấn nút tạm dừng để cứu Hiểu Hiểu. Hề, đợi đã. Nhìn thấy khóe miệng Du Mộ Nghiêm khẽ mấp máy, Vương Tiểu Vũ kinh ngạc, đại sư huynh có vẻ đang nói cái gì đó thì phải. Y Hiểu Hiểu sửng sốt liền phối hợp hét lên, cô, tại sao lại phải đóng giả ân nhân cứu mạng của đại sư huynh hả? Nhậm Kỳ kinh ngạc, cái gì? Y Hiểu Hiểu nhìn cô ta hỏi tiếp, lẽ nào cô biết ân nhân cứu mạng của đại sư huynh là ai chăng? Cô đã làm gì cô ấy rồi? Nhậm Kỳ cười giễu cợt nhìn Y Hiểu Hiểu, cũng sắp chết đến nơi rồi mà còn lo lắng cho người khác, đúng là buồn cười. Vương Tiểu Vũ nấp một bên âm thầm quan sát, Hiểu Hiểu trông cũng không đau khổ lắm, nói chuyện cũng rất lưu loát, hơn nữa, câu hỏi của Hiểu Hiểu, lẽ nào là, nếu thực sự giống như những gì mà mình suy đoán, tuy rằng rất mạo hiểm, nhưng đáng để cá cược một ván, đừng có để ta thất vọng đấy nhé. Bên này Y Hiểu Hiểu liếc nhìn Nhậm Kỳ gào lên, trả lời ta, cô rốt cuộc đã làm gì ân nhân cứu mạng của đại sư huynh rồi? Nhậm Kỳ bật cười một tiếng đáp, lẽ nào ngươi vẫn chưa hiểu sao? Cái gọi là ân nhân cứu mạng đó, bổn cung vốn dĩ không biết gì cả, bổn cung chỉ là lén lút thăm dò ký ức của hắn, sau đó đóng giả một người bình thường để quen biết hắn. Vậy mà đại sư huynh ngu xuẩn của các ngươi cũng tin cho bằng được, còn các ngươi cũng không hề nghi ngờ. Đường đường là Thiên Đạo Tông viện, đúng là buồn cười mà. Lúc này Du Mộ Nghiêm đột nhiên lên tiếng, quả nhiên, cô cũng không biết. Nhậm Kỳ sửng sốt, ngươi. Vương Tiểu Vũ ở một bên cũng kinh ngạc không kém, đại sư huynh. Du Mộ Nghiêm buông cổ Y Hiểu Hiểu ra, Y Hiểu Hiểu liền liên tục ho khan, khụ khụ. Đại sư huynh, muội hỏi có đúng không? Huynh đột nhiên truyền âm khiến cho muội hú hồn một phen đó. Du Mộ Nghiêm mỉm cười nói, hỏi rất tốt. Xin lỗi, ta đã để tiểu sư muội bị dọa sợ rồi. Y Hiểu Hiểu xua tay đáp, không sao, cũng may đại sư huynh không có bị kiểm soát. Bên này Vương Tiểu Vũ cũng thở phào nhẹ nhõm, cô cất điều khiển trong tay đi, quá tốt rồi, mình đã cược đúng, mình vốn dĩ không tin đại sư huynh lại bị kiểm soát dễ dàng như vậy. Hiểu Hiểu và đại sư huynh đều là nhân vật chính, nên có ánh hào quang của nhân vật chính mới đúng, những chuyện còn lại chắc không cần mình ra tay xử lý nữa nhỉ. Nhậm Kỳ tức giận hét lên, không thể nào, ta rõ ràng đã phong ấn linh hồn của ngươi rồi mà. Y Hiểu Hiểu lo lắng nhìn Du Mộ Nghiêm vội nhắc nhở, đại sư huynh, cẩn thận, yêu nữ này là ma tộc đó. Du Mộ Nghiêm gật đầu đáp, đúng vậy. Y Hiểu Hiểu giơ hai ngón tay lên chuẩn bị tư thế sẵn sàng chiến đấu, chúng ta cùng nhau. Đột nhiên Du Mộ Nghiêm giơ tay lên đánh ngất Y Hiểu Hiểu. Y Hiểu Hiểu ngạc nhiên nhìn hắn, đại sư huynh, rồi liền ngã lăn xuống đất ngất xỉu. Du Mộ Nghiêm sắc mặt trầm xuống lạnh lùng lên tiếng, vất vả rồi, tiểu sư muội, muội ngủ trước đi. Món nợ này, hắn ngẩng đầu lên nhìn Nhậm Kỳ bằng ánh mắt lạnh lẽo, ta muốn tính sổ riêng với cô ta. Nhậm Kỳ hờ hững đáp, tính sổ riêng? Cô cau mày nhận ra, thì ra ngươi vẫn luôn giả vờ. Nhìn người đàn ông trước mặt, Nhậm Kỳ càng thêm giận dữ, không ngờ ngươi lại dám trêu đùa bổn cung, tội không thể tha thứ. Lúc này, Du Mộ Nghiêm đưa tay làm phép, cô thực sự tưởng ta sẽ dễ dàng cắn câu sao? Nếu cô chịu quay lại tìm ta, thì tuyệt đối sẽ không lựa chọn rời đi ngay lúc ban đầu. Cho nên, từ khi cô tiếp cận ta, thì ta đã biết cô là đồ giả mạo rồi. Nghe những lời này, Nhậm Kỳ tức điên, cô lớn tiếng quát tháo, chết tiệt, nếu đã không thể hoàn thành nhiệm vụ rồi, vậy thì ta sẽ giết ngươi trước, cũng tính là có một lời giải thích với ma đế. Du Mộ Nghiêm bình tĩnh đáp lại, cô tiếp cận ta lâu như vậy, cô tưởng ta sẽ không biết điểm yếu của cô sao? Nhậm Kỳ lúc bấy giờ liền trở nên hoảng loạn, đó là, sắc mắt cô cũng tối sầm lại. Ngươi muốn làm cái gì? Tay của bổn cung. Du Mộ Nghiêm đắc ý nói, ta sẽ khiến cô quay trở về dáng vẻ ban đầu của cô. Nhìn bàn tay của mình đang xuất hiện những vết nứt, Nhậm Kỳ bắt đầu sợ hãi. Đừng mà, mau dừng lại đi. Bàn tay của cô mau chóng nứt ra từng mảnh, đến cả khuôn mặt cũng có những vết tương tự. Sắc mặt Nhậm Kỳ tái mét. Dừng lại đi. Chỉ vài giây sau, cô đã nằm lăn ra đất, những mảnh vụn của ngón tay Nhậm Kỳ lăn đến gần Du Mộ Nghiêm, anh không do dự mà đạp nát nó.
Du Mộ Nghiêm cười mỉm, lấy đá làm gốc, lấy máu làm tim, một giọt máu trở thành công lực, nhìn ma lực trên tay, Du Mộ Nghiêm suy đoán, vì để thuận lợi tiến vào Thiên Đạo Tông viện và không bị trưởng môn và các trưởng lão phát hiện, cho nên cô ta đã dùng cách thức này sao? Vẫn đúng là coi thường Thiên Đạo Tông viện quá rồi đấy. Đột nhiên, Liễu Lâm xuất hiện, Du Mộ Nghiêm bất ngờ ngoái nhìn về phía sau, đệ nói sao? Thập Ngũ. Liễu Lâm trầm mặt, đại sư huynh. Nhìn sợi dây bay lên, Du Mộ Nghiêm liền hỏi, bên ngoài sao rồi? Sư phụ bọn họ không có phát hiện ra chứ? Liễu Lâm chắc nịch đáp, đại sư huynh yên tâm, sư phụ và các trưởng lão vẫn đang bế quan để luyện chế cái đó. Gương mặt của anh khi này có chút lo lắng, cô ấy vẫn chưa có tin tức sao? Nghe vậy, Du Mộ Nghiêm cũng trở nên buồn bã, là ta đã tính sai, vốn tưởng sẽ bị giam cầm hoặc dẫn đi, nhưng đều không phải. Nghe đến đây, Liễu Lâm có chút sốt ruột, vậy thì phải làm sao? Quả nhiên vẫn cần xuống núi tìm nữa nhỉ? Suy cho cùng cô ấy là, Du Mộ Nghiêm cướp lời, không cần, trận chiến sắp bắt đầu rồi, ta nhất định phải ở lại đây để chuẩn bị mọi thứ. Liễu Lâm bất ngờ, làm như vậy có ổn không? Đại sư huynh không phải vẫn luôn rất nóng lòng sao? Thế nhưng, Du Mộ Nghiêm lại cười mỉm đáp, cho nên sư phụ từng nói đây là điểm yếu của ta cần phải nhẫn nại nhiều hơn. Lúc này anh trở nên tự tin hơn bao giờ hết. Hơn nữa, cho dù không đi tìm thì ta cũng nhất định có thể gặp lại nàng ấy, bởi vì, vừa nói, Du Mộ Nghiêm vừa trìu mến hôn lên sợi dây trên tay, nàng ấy là định mệnh của ta. Chờ Du Mộ Nghiêm nhận ra, đúng rồi, Thập Ngũ sư đệ, sao đệ lại đến đây? Liễu Lâm kể lại, đệ đến là để thông báo cho đại sư huynh biết, sau khi huynh bảo đệ gọi tiểu sư muội đến đây, thì Ngũ sư huynh có vẻ đã phát hiện được điều gì đó, bây giờ huynh ấy đang ở bên ngoài kết giới đấy. Nghe vậy, Du Mộ Nghiêm liền bật cười, chỉ có một mình Ngũ sư đệ thôi sao? Liễu Lâm nghiêm túc trả lời, còn có một người nữa, chính là đệ tử ngoại môn Vương Tiểu Vũ canh chừng kinh các đó, hắn cũng đi cùng với huynh ấy. Nghe vậy, Du Mộ Nghiêm có chút bất ngờ, anh liền trở nên phấn khích, Vương Tiểu Vũ, ta nhớ lúc trước hắn bị Ngũ sư đệ bắt nạt mà, bây giờ thì lại thân thiết với Ngũ sư đệ, đúng là thú vị. Lúc này, Liễu Lâm biến ra một hộp quẻ, anh hững hờ nói, bởi vì lúc trước đại sư huynh rất để tâm đến hắn, cho nên đệ có đi bói một quẻ. Du Mộ Nghiêm tiến lại gần rút ra một quẻ bói, quẻ này, Liễu Lâm liền trở nên luống cuống, làm sao đây, có cần đi điều tra kỹ càng không? Du Mộ Nghiêm đáp, tạm thời thì không cần, cứ quan sát trong yên lặng đi. Anh mỉm cười trìu mến, không chỉ là hiểu, hắn cũng có thể trở thành bằng hữu với Ngũ sư đệ, bộ đệ không cảm thấy hắn rất lợi hại sao? Hơn nữa, tiền bối thần bí đó cũng từng xuất hiện ở kinh các vào lúc trước, nói không chừng có thể tìm được một số manh mối ở trên người hắn đấy. Nghe vậy, Liễu Lâm sững người, anh thầm nghĩ, khiến cho đại sư huynh cảm thấy hứng thú, thực sự không biết là may hay là xui nữa. Lúc này, Du Mộ Nghiêm nói tiếp, nhưng mà, giả sử hắn có hành động gây nguy hiểm đến Thiên Đạo Tông viện. Liễu Lâm có chút tò mò, đại sư huynh nghi ngờ hắn cũng có khả năng là do ma tộc phái đến. Sắc mặt của Du Mộ Nghiêm bỗng trầm xuống, nếu thực sự là như vậy, thế thì giết hắn đi. Liễu Lâm sốc nặng không nói gì, phải mất vài phút sau, anh mới hồi thần lại, tuân lệnh. Nghe được câu trả lời của Liễu Lâm, Du Mộ Nghiêm liền nói, được rồi, dẫn theo tiểu sư muội, chúng ta rời đi thôi. Ngũ sư đệ bọn họ chắc vẫn còn đang ở bên ngoài, thế nhưng hai người họ không hề biết rằng đằng sau gốc cây có một người đã nghe được tất cả cuộc nói chuyện của bọn họ. Vương Tiểu Vũ mặt mày tái mét, cả người cô lúc này cũng run lên bần bật. Cùng lúc đó, ở một nơi khác, một giọng nói vang lên, trời tối rồi. Tiêu Thiên Du căng thẳng nhìn về phía trận pháp, không thể kéo dài thời gian nữa, dùng nó vậy. Anh liền biến ra một thứ sinh vật kỳ lạ, sinh vật ấy chẳng mấy chốc đã phát triển. Tiêu Thiên Du liền đặt nó xuống đất, anh bắt đầu niệm chú. Lúc này, sinh vật kỳ lạ kia đã biến thành một cái cây, dần dần lớn lên ôm trọn lấy trận pháp. Tiêu Thiên Du vung tay làm phép, bỗng anh nhận ra, cuối cùng cũng ra ngoài rồi sao? Cũng lúc đó, Du Mộ Nghiêm mỉm cười xuất hiện, trong vòng một ngày, Ngũ sư đệ đã đến thăm viếng tận 2 lần, đúng là khiến ta có hơi không quen đấy. Theo sau anh còn có Liễu Lâm bế y hiểu đang bất tỉnh. Đột nhiên, Du Mộ Nghiêm chú ý tới, đây không phải là hạt giống của thiên linh quả sao? Anh cười mỉm, lẽ nào Ngũ sư đệ muốn dùng linh lực để thúc đẩy sự tăng trưởng của hạt giống thiên linh quả, sau đó dùng sức mạnh sinh trưởng của nó để phá vỡ kết giới? Vừa nói Du Mộ Nghiêm vừa đưa tay về phía sinh vật kỳ lạ. Ngũ sư đệ mới vừa đột phá lên kim đan, cảnh giới vẫn chưa ổn định, nếu linh lực không đủ thì nói không chừng sẽ bị cắn trả khiến cho linh lực cạn kiệt, tình huống xấu nhất có thể là chết luôn đấy. Lúc này, Du Mộ Nghiêm liền ném sinh vật trên tay về phía Tiêu Thiên Du. Đệ đừng nên kích động quá, Ngũ sư đệ. Tiêu Thiên Du đỡ lấy với vẻ mặt khó chịu, anh thầm nghĩ, tên đó không có đi theo bọn họ ra ngoài là vì bọn họ chưa gặp được nhau sao? Nghĩ đến đây, Tiêu Thiên Du liền liếc qua nhìn nét mặt ảm đạm của Liễu Lâm, nhưng nhìn dáng vẻ của Thập Ngũ và Hiểu, chắc có thể đoán được bên trong xảy ra chuyện gì rồi. Anh trầm mặc lên tiếng, thì ra là như vậy. Tiêu Thiên Du mỉm cười đưa tay về phía Du Mộ Nghiêm, tất cả mọi thứ chỉ là màn kịch của huynh mà thôi. Du Mộ Nghiêm dẫn dụ người của ma tộc vào Thiên Đạo Tông viện, lừa gạt tất cả đệ tử, lợi dụng tiểu sư muội. Nét mặt của Tiêu Thiên Du dần trở nên nghiêm túc, mục đích của huynh rốt cuộc là cái gì hả đại sư huynh? Đáp lại sự nghi vấn của Thiên Du, Du Mộ Nghiêm chỉ cười trừ cho qua, ta tự có kế hoạch của mình, Ngũ sư đệ không cần phải tìm hiểu quá sâu. Liễu Lâm chứng kiến từ xa chợt trở nên e ngại, hai người này đáng sợ quá.
Du Mộ Nghiêm dường như cũng cảm nhận được nỗi sợ của Liễu Lâm, anh nhỏ tiếng ra hiệu, còn về những sư đệ và sư muội khác, không thể để mọi người sống trong bất an, cho nên vẫn mong Ngũ sư đệ. Xuyệt. Nghe vậy, Tiêu Thiên Du mím chặt môi, đồ giả tạo, thế nhưng bằng một phép màu nào đó anh vẫn bắt tay với Du Mộ Nghiêm. Được, khi này, Du Mộ Nghiêm nói, bây giờ cũng không còn sớm, Ngũ sư đệ cũng nên quay về nghỉ ngơi sớm đi. Tiêu Thiên Du ngán ngẩm đáp, không cần huynh nhắc nhở. Chợt, anh nhớ ra, ma tộc đó thì sao, huynh đã giải quyết tên đó chưa? Khóe miệng Du Mộ Nghiêm khẽ nhếch lên, Ngũ sư đệ không cần lo lắng chuyện này. Anh lại bày ra bộ mặt giả tạo của mình, chỉ là một con rối mà thôi, không đáng nhắc đến, trái lại là Ngũ sư đệ, sao chỉ có một mình đệ ở đây vậy? Sư đệ Tiểu Vũ đó đâu rồi? Nghe vậy, Tiêu Thiên Du bất giác giật mình, sắc mặt anh trầm xuống, bởi vì quá nguy hiểm, cho nên hắn đã quay về trước rồi. Du Mộ Nghiêm nói tiếp, đúng là đáng tiếc mà, anh liền có chút thất vọng, ta còn tính mời sư đệ Tiểu Vũ đi uống trà cùng với ta, xem ra chỉ có thể đợi lần sau thôi. Dứt lời, Du Mộ Nghiêm quay người rời đi, đi thôi, Thập Ngũ sư đệ, chúng ta đưa tiểu sư muội về Linh Hoa Phong trước đi. Vâng. Vừa đi, Du Mộ Nghiêm vừa nói, nếu Ngũ sư đệ rảnh thì cũng đi đến Linh Hoa Phong đi, các sư muội ở đó rất nhớ Nhung đệ đấy. Nhìn bóng dáng của mấy người bọn họ rời xa dần, Tiêu Thiên Du liền bị rơi vào trạng thái trầm ngâm, anh vội vã xoay người, tên đó. Tiêu Thiên Du lòng đầy lo lắng hét lớn, rốt cuộc đi đâu rồi hả? Anh mau chóng chạy đi tìm khắp khu rừng, chết tiệt, sao đi đâu cũng không tìm thấy thế, bởi vì là người phàm, cho nên mới khó phát hiện khí tức sao? Lúc này, Tiêu Thiên Du bỗng đứng lại trước một bộ trang phục, đây là, anh liền cúi người xuống xem xét, quả nhiên còn có một chút khí tức ma tộc, ra tay đúng là tàn nhẫn mà. Trực tiếp lấy luôn hạch, nói đến đây, anh liền đưa mắt tìm kiếm xung quanh, lẽ nào tên đó đang ở gần đây, nói không chừng là hắn sợ quá, cho nên trốn mất rồi. Lúc này, có một tiếng gọi phát ra đằng sau gốc cây gần đó, Ngũ sư huynh. Tiêu Thiên Du cũng mau chóng chú ý tới, ở bên đó, anh lập tức tiến lại gần phía cái cây, cái tên nhóc nhà ngươi, rốt cuộc đang làm cái, tiến lại gần hơn. Tiêu Thiên Du ngơ ngác, gì vậy? Lúc này, Tiểu Vũ đang sợ hãi rơm rớm nước mắt, Ngũ sư huynh. Thấy vậy, trái tim Tiêu Thiên Du bất giác bị lỡ một nhịp. Tiểu Vũ đôi mắt đẫm lệ, cô không ngừng gọi Tiêu Thiên Du, Ngũ sư huynh. Tiêu Thiên Du dè dặt nói, ngươi, anh liền trở nên mất bình tĩnh, ngươi bị làm sao thế? Tiểu Vũ mau chóng lau đi những giọt nước mắt, cô ấp úng đáp, không sao. Khuôn mặt Tiêu Thiên Du lúc này dần trở nên nghiêm túc, không sao thì mau chóng đứng dậy, nơi này không tiện ở lâu. Anh xoay người rời đi, đi thôi, ta đưa ngươi về trước. Nghe vậy, Tiểu Vũ lập tức đứng dậy. À vâng. Vừa đi, Tiêu Thiên Du vừa tự trấn an bản thân, bình tĩnh. Đột nhiên, Tiểu Vũ hét lên. Tiêu Thiên Du bất ngờ quay người lại, sao thế? Tiểu Vũ ngại ngùng nói, thì có thể là vì ngồi lâu quá, cho nên ta bị tê chân mất rồi. Nghe vậy, Tiêu Thiên Du lo lắng, người phàm đúng là người phàm, vậy mà cũng không đứng dậy nổi. Chợt anh chú ý tới tên này, nhìn qua Tiểu Vũ, toàn thân cô lúc này vẫn chưa hết run rẩy, cô liền gắng gượng đứng dậy, xin lỗi, ta đứng dậy liền. Dứt lời, Tiêu Thiên Du bước lại gần kéo lấy tay Tiểu Vũ, anh không do dự mà bế bổng cô lên. Tiêu Thiên Du lạnh mặt nói, chậm chạp quá, đúng là phiền phức mà. Điều này làm cho Tiểu Vũ có chút bất ngờ. Ngũ sư huynh. Tiêu Thiên Du không cảm xúc nói tiếp, ngoan ngoãn một chút đi, như vậy thì ta sẽ đưa ngươi về nhanh hơn. Tiểu Vũ ngại ngùng đáp lại, dạ vâng. Cô thầm nghĩ, tuy rằng Tiểu Ngũ ăn nói rất khó nghe, nhưng thực ra hắn cũng rất ấm áp, mình nhất định phải cảm ơn hắn đàng hoàng mới được, còn về việc liên quan đến đại sư huynh thì cũng phải. Nghĩ đến đây, Tiểu Vũ mệt mỏi chợp mắt. Lúc này, Tiêu Thiên Du bất giác nhìn xuống khuôn mặt đang ngủ say của Tiểu Vũ, anh im lặng nhìn cô một hồi, cả người Tiêu Thiên Du bỗng nhiên trở nên cứng ngắc, anh tự nhủ, bình tĩnh, bình tĩnh. Suốt cả chặng đường dài, Tiêu Thiên Du chỉ lẩm bẩm hai chữ, bình tĩnh. Một lúc sau, khi đã về đến nhà, Tiêu Thiên Du vừa đặt Tiểu Vũ xuống, cô liền nói, đa tạ Ngũ sư huynh đã đưa ta về nhà. Lúc bấy giờ, Tiểu Vũ mới đủ bình tĩnh để kể lại, Ngũ sư huynh, liên quan đến nữ nhân đó, đại sư huynh. Thế nhưng cô chưa kịp nói hết câu, Tiêu Thiên Du đã ngăn cản cô, dừng lại. Sắc mặt anh liền trở nên căng thẳng, cái gì cũng đừng nói, ngươi cũng đừng nhúng tay vào những chuyện này. Nghe vậy, Tiểu Vũ có chút tò mò, hả? Nhưng mà Tiêu Thiên Du mau chóng cướp lời, đi nghỉ ngơi đi, ngày mai ta sẽ đến tìm ngươi nữa. Nói xong, anh mau chóng rời đi, để lại Tiểu Vũ ngơ ngác phía sau. Đợi đã, Ngũ sư huynh. Nhìn bóng dáng Tiêu Thiên Du rời xa dần, Tiểu Vũ hét lớn, Ngũ sư huynh. Lúc này, lòng Tiểu Vũ tràn đầy những câu hỏi không có lời giải đáp. Ngũ sư huynh bị làm sao thế nhỉ? Biểu cảm kỳ lạ quá, mình còn tưởng hắn sẽ rất muốn biết chuyện của đại sư huynh nữa chứ. Bên phía của Tiêu Thiên Du, đầu óc anh lúc bấy giờ như đang trên mây, kỳ lạ. Tiêu Thiên Du bất giác đỏ mặt, mình rốt cuộc bị làm sao thế này? Một lúc sau, Tiểu Vũ ngồi trên giường tháo bỏ cột tóc, xong xuôi, cô liền nằm xuống. Nét mặt Tiểu Vũ khi này vẫn chưa bớt âu lo. Cô thầm nghĩ, chuyện của hôm qua thực sự vượt ra khỏi sức tưởng tượng của mình luôn mà. Tiểu Vũ bất giác nhớ về những gì mình đọc được trước khi xuyên không. Trong nguyên tắc, đại sư huynh rõ ràng rất nho nhã, nhưng không ngờ hắn lại là người có tâm cơ nham hiểm và tàn ác như vậy. Hắn rốt cuộc đang lên kế hoạch gì đây? Còn Ngũ sư huynh vốn tưởng là kiêu ngạo và không coi ai ra gì đó, trái lại mang tính cách đơn thuần, chỉ là có lúc quá đỗi kích động mà thôi.
Còn về Hiểu Hiểu, trong nguyên tắc, đại sư huynh tiếp cận cô ấy có lẽ là vì mục đích khác, nếu cố gắng đưa tình tiết về quỹ đạo, để cô ấy và đại sư huynh đến được với nhau thì thực sự là ổn không? Lúc này, khuôn mặt đáng sợ của Du Mộ Nghiêm chợt hiện lên trong tâm trí của Tiểu Vũ, giết chết hắn, khiến cho cô sợ hãi, vội vàng trùm chăn lên đầu, chắc chắn ổn. Nơi này là thế giới của bọn họ, nơi này là câu chuyện của bọn họ, Hiểu Hiểu nhất định sẽ có được hạnh phúc giống như ở trong nguyên tắc. Nghĩ đến đây, Tiểu Vũ liền rơi lệ. Mình nhất định phải khôi phục lại tình tiết giúp bọn họ, mình nhất định phải rời đi, mình nhất định phải. Cô bắt đầu chìm vào giấc ngủ. Anh trai, em nhớ anh lắm. Trong giấc mơ của Tiểu Vũ, xung quanh cô chỉ có một màu đen. Khát quá, nước. Khó khăn lắm Tiểu Vũ mới lấy được cốc nước trên bàn, nhìn cốc nước trên tay, Tiểu Vũ thắc mắc, kỳ lạ, tối quá, tại sao không mở đèn lên vậy? Chợt cô chú ý tới, âm thanh gì thế? Có hai bóng người mở cửa, tiến lại gần phía cô. Tiểu Vũ thắc mắc, anh trai và anh Tần, các anh bị làm sao thế? Đi vội vàng như vậy. Hai người họ đứng bên giường Tiểu Vũ, nét mắt hoảng loạn như đang muốn nói điều gì, thế nhưng Tiểu Vũ là không hề nghe được dù chỉ là một chữ. Cái gì cơ? Anh trai đang nói cái gì thế? Em. Sáng hôm sau, Tiểu Vũ đầu bù tóc rối tỉnh dậy, là mơ sao? Cô liền đặt chân xuống giường, nhưng cũng quá đỗi chân thực rồi đó. Tiểu Vũ suy ngẫm, so với việc nói nó là giấc mơ thì nó lại giống như là. Ngay lúc này, bụng của Tiểu Vũ kêu lên cắt ngang bầu suy nghĩ của cô. Tiểu Vũ rối bời nhận ra, đúng rồi, từ hôm qua cho đến bây giờ, mình gần như không ăn cái gì cả, đói quá đi. Cô buồn bã, gần đây mình không có ở Kinh Các, nên bỏ lỡ thời gian ăn cơm, hơn nữa, những đệ tử bưng đồ ăn lên thấy không có ai thì cũng không trở lại đồ ăn luôn. Tiểu Vũ liền trở nên luống cuống. Không được, đói lắm rồi, mình phải mau chóng tìm coi còn lương thực dự trữ của lúc trước không. Tiểu Vũ vội vàng mở tấm vải ra, cô mừng rỡ hét lên, quá tốt rồi, may là còn lương thực. Một lúc sau, Tiểu Vũ nhàn nhã ngồi trên thềm bậc cửa. Cũng may là những linh quả này không dễ bị hư, nếu không thì không biết sẽ đói đến lúc nào nữa. Vừa ăn cô vừa nghĩ, nói ra thì Tiểu Ngũ nói sáng nay sẽ đến đây, không biết vì chuyện gì, chuyện của hôm qua, nhưng hắn rõ ràng nói mình không cần quản mà, đúng là khiến người ta tò mò ghê. Nghĩ đến đây, Tiểu Vũ liền với tay lấy một thứ quả khác, cô mau chóng bỏ vào miệng. Chợt, đôi mắt của Tiểu Vũ mở to, cả người cô cũng bị cứng đờ lại. Tiểu Vũ reo lên, cái này ngon quá đi. Cô nhíu mày nhìn thứ quả trên tay, cái này cũng ngon quá rồi đó, khiến cho mình nhớ lại lúc trước đóng giả tiền bối, Tiểu Ngũ toàn cho mình ăn những đồ ăn cao cấp không thôi. Hề, sao trái này trông quen quá vậy? Đột nhiên, một rổ trái cây từ đâu bị rơi xuống đất, một bàn tay cũng xuất hiện nắm chặt lấy cổ tay của Tiểu Vũ. Tiêu Thiên Du bất ngờ hiện ra, cái này, ngươi lấy từ đâu thế hả? Tiểu Vũ cũng không tránh khỏi kinh ngạc. Ngũ sư huynh. Nét mặt của Tiêu Thiên Du liền trở nên căng thẳng. Cái này, ngươi lấy từ đâu thế hả? Tiểu Vũ khó hiểu, hả, ý của huynh là cái gì? Mất vài phút, cô mới bàng hoàng nhận ra, đợi đã, mới nãy không có nhìn kỹ, trái này có vẻ chính là thiên linh quả gì đó. Ngày đó, hắn tặng cho tiền bối, mình nhớ mình rõ ràng đã để ở. Chợt, Tiêu Thiên Du chú ý tới chiếc áo choàng dùng để bọc quả của Tiểu Vũ. Anh mau chóng thả cô ra, đưa tay kéo lấy chiếc áo choàng, nhìn nó trên tay. Tiêu Thiên Du nghi hoặc, đây là áo choàng của tiền bối mà. Anh hung dữ quát lớn, sao nó lại ở chỗ của ngươi? Thấy vậy, Tiểu Vũ sợ hãi bất giác lùi lại. Cái gì mà tiền bối với áo choàng chứ? Ta không hiểu Ngũ sư huynh đang nói cái gì. Trong lòng cô vô cùng hốt hoảng. Mendes ơi, nhất định là do mình đói đến ngu người, cho nên cầm lộn rồi. Lần này phải làm sao đây? Tiêu Thiên Du liền nói, thiên linh quả là linh quả cao cấp, chỉ có tu sĩ mới ăn được, người phàm ăn vào thì sẽ vì không chịu nổi linh lực mà tự nổ. Nhưng bây giờ ngươi vẫn bình an vô sự, không hề bị ảnh hưởng. Tiểu Vũ nghĩ thầm, Thập Ngũ sư huynh có vẻ cũng từng nói chuyện này. Tiêu Thiên Du nghiêm mặt nói tiếp, thiên linh quả ở trong tay của ngươi, tuyệt đối là quả mà ta đích thân tặng cho tiền bối, cộng thêm áo choàng này. Nói đến đây, Tiêu Thiên Du có chút nghi ngờ về xuất thân của Tiểu Vũ. Hơn nữa, lần này ta đến là vì ta có chuyện muốn hỏi ngươi. Hôm qua, hành liễu cư đó có kết giới bao vây, ngay cả ta cũng không tiến vào được, nhưng tại sao một người phàm như ngươi lại có thể tiến vào chứ? Nghe vậy, Tiểu Vũ sững người, cho nên lúc đó hắn mới không đi theo mình sao? Nhưng lúc đó mình không phát hiện được cái gì cả. Những linh quả cao cấp đó chỉ đem lại cảm giác ngon miệng giống như trái cây bình thường mà thôi. Nét mặt cô dần trở nên lo lắng, lẽ nào, bất luận là linh quả hay là kết giới, nhưng bởi vì mình không phải là người của thế giới này, cho nên mới vô hiệu. Thấy Tiểu Vũ không nói gì, Tiêu Thiên Du chợt trở nên nóng vội, cho nên, ngươi rốt cuộc là ai? Có quan hệ gì với tiền bối? Điều này khiến cho Tiểu Vũ hoảng loạn. Đợi đã, bản thân ta vẫn còn chưa hiểu cái gì đây nè. Tiêu Thiên Du nói lớn, mau nói đi. Anh dùng sức nắm chặt lấy bả vai của Tiểu Vũ, còn Tiểu Vũ thì đã sợ hãi đến toát mồ hôi hột. Ít nhất cũng cho ta thời gian để bịa lại một cái cớ chứ. Cô ấp úng trả lời, thì. Đợi đã, Tiểu Vũ hét lên, đau quá. Tiểu Ngũ mau buông tay ra đi. Cô cau mày khó chịu, đau quá. Tiêu Thiên Du nghe vậy liền có chút bất ngờ. Cách xưng hô đó chỉ có tiền bối mới gọi ta như vậy, hơn nữa giọng nói cũng rất giống. Ngươi. Tiểu Vũ lúc bấy giờ mới nhận ra mình đã lỡ lời. Hả, ta đã nói cái gì cơ? Thấy vậy, Tiêu Thiên Du trở nên kích động, đừng che giấu nữa, mau nói ra đi. Ngươi là ai hả? Tiểu Vũ im lặng không trả lời. Cô chán nản nghĩ,
Sao lại nữa rồi? Tiêu Thiên Du dồn dập hỏi tiếp. Ngươi lấy được những thứ này từ đâu? Tiền bối đang ở đâu? Tiểu Vũ luống cuống. Cái cớ, nhất định phải nghĩ ra cái cớ. Nghĩ đến đây, cô liền lắp bắp trả lời. Ta chỉ là một người phàm, những cái đó đều là của ta. Không đúng, cũng không phải của ta. Tiểu Vũ cuống cuồng nói năng loạn xạ hết cả lên. Tiền bối đó là ta. À không phải, hắn và ta không phải là cùng một người. Bọn ta là. Cô chột dạ nghĩ, mình đang ăn nói lung tung cái gì thế hả? Lúc này, Tiêu Thiên Du lên tiếng, là tiền bối nhưng cũng không phải là tiền bối. Anh trợn tròn mắt kinh ngạc. Lẽ nào là Nguyên Thần nhập? Nghe vậy, Tiểu Vũ cũng bất lực, tuy nhiên bằng phản xạ nhanh nhẹn, Tiểu Vũ mau chóng phối hợp theo suy đoán của Tiêu Thiên Du. Cô cười gượng nói, đúng, chính là cái đó. Tiểu Vũ thầm nghĩ, tuy rằng mình không hiểu nó là cái gì, nhưng tình huống cấp bách, cứ tạm dùng cái cớ đó trước rồi tính sau. Tiêu Nhiên Du nhíu mày nhìn Vương Tiểu Vũ, đúng thật là. Vương Tiểu Vũ chột dạ nhìn hắn đáp, à thì chắc có lẽ là vậy đó. Cô cười gượng mấy tiếng trong lòng, ha ha, nhập hồn rốt cuộc là cái gì thế? Thấy Tiêu Nhiên Du cảm người trầm mặc không lên tiếng, Vương Tiểu Vũ bất an trong lòng, nhìn dáng vẻ của hắn có gì đó không đúng. Lẽ nào là chuyện rất gay go gì chăng? Nếu hắn đột nhiên tái phát bệnh thì nhân lúc không chú ý, sử dụng remote để nhấn nút tạm dừng, sau đó nghĩ cách khác, muốn chuồn thì cũng rất khó. Thấy hắn vươn tay về phía mình, Vương Tiểu Vũ kinh ngạc, hề, à thì, Ngũ sư huynh. Tiêu Nhiên Du dùng sức nắm lấy vai cô rồi ôm chầm lấy cô vào lòng. Vương Tiểu Vũ sừng sốt nhìn hắn, Ngũ sư huynh. Tiêu Nhiên Du nhớ lại cảm giác lúc trước từng ôm lấy tiền bối, đa tạ ngài. Nghĩ đến đây cảm xúc trong lòng hắn liền nhộn nhạo, quả nhiên là không sai, giống hệt nhau. Đúng là ngài rồi. Vương Tiểu Vũ không hiểu chuyện gì ngồi bệt dưới đất vẻ mặt đầy hoang mang, gì vậy trời, không thèm giải thích cái gì cả mà đã trực tiếp xoay người rời đi rồi. Tuy rằng mình rất cảm kích hắn đã đem đồ ăn qua đây, nhưng cũng phải giải thích nhập hồn gì đó cho mình chứ, nếu không thì sau này bảo mình làm sao lấp liếm nữa đây. Nguyên thần thì ta trái lại biết, chắc là đang nói đến linh hồn gì đó, còn về nhập hồn, đợi đã, sao ta cảm thấy từ này có hơi quen tai vậy? Vương Tiểu Vũ chợt bừng tỉnh, à, ta nhớ ra rồi, lúc trước mình có nghe từ này ở trong phim rồi, mình phải tìm lại mới được. Cô liền rút điều khiển ra mở lên xem, bởi vì lúc đó buồn ngủ quá, cho nên không nhớ rõ là tập mấy, có vẻ trong mấy tập này nhỉ? Đúng rồi, chính là tập này, nhân vật chính bọn họ gặp nhau ở tập này, nghe thấy lời thoại quen thuộc. Vương Tiểu Vũ liền tập trung xem, quả nhiên là lời thoại này. Mặt cô tối sầm lại, mồ hôi chảy đầy mặt. Nguyên thần nhập hồn, thì ra là ý này. Nguyên thần nhập hồn là xác thịt của những tu sĩ bị hủy hoại bởi sự cố, thù hận, độ kiếp và hơn thế nữa. Sau khi nguyên thần rời khỏi xác thịt, để phòng hờ bị người ta luyện hóa, cho nên nó sẽ cố gắng tìm một người có xác thịt thích hợp, trục xuất hoặc tiêu diệt linh hồn ban đầu, sau đó đoạt lấy cơ thể đó. Lúc nhập hồn, nếu linh hồn quá đỗi mạnh và gặp phải chống đối, thì có thể sẽ thất bại, cho nên con nít là lựa chọn tốt nhất, nhưng thỉnh thoảng cũng sẽ có hai linh hồn chung sống trong một cơ thể. Trong nguyên tắc, hiểu bọn họ cũng gặp một nhân vật giống như vậy, cuối cùng thì chủ nhân ban đầu của cơ thể sẽ tự sát hoặc chết chung với nó để ngăn chặn ác tu ở trong cơ thể. Thì ra như vậy. Tiểu Ngũ chắc từ sớm đã nghi ngờ dáng dấp của mình giống với tiền bối, suy cho cùng, tuy rằng lúc trước trời tối quá không thể thấy được mặt, nhưng khoảng cách gần như vậy, dáng dấp gì đó chắc vẫn có thể dễ dàng nhận ra. Hắn tưởng tiền bối rất mạnh, nhưng đều là vì có remote này, còn bình thường thì mình chỉ là một người phàm ở trong mắt của hắn mà thôi. Chẳng trách hắn lại nghĩ như vậy, cho nên sau này mình phải đóng giả hai người để đối phó hắn sao? Vương Tiểu Vũ vẻ mặt sợ hãi muốn điên lên, mình sẽ bị tâm thầm phân liệt mất đó. Ở bên khác, Tiêu Nhiên Du đặt chân xuống đất đầu không ngừng suy nghĩ, rõ ràng là người phàm nhưng có thể ăn được linh quả cao cấp, có thể đi xuyên qua kết giới, thân hình giống nhau nhưng tính cách thì khác. Hắn nhìn Tiêu Chân đang ngồi chơi đàn bên cạnh hồ sen vội lên tiếng, phụ thân. Tiêu Chân lạnh nhạt nói, nếu là chuyện liên quan đến đại sư huynh các con thì ta đã biết rồi. Tiêu Nhiên Du gấp gáp nói, không phải, là nguyên thần nhập hồn đó. Tiêu Chân giật bắn người, hắn nheo mắt lại quay đầu lại hỏi, nhập hồn? Tiêu Chân từ từ đứng dậy hỏi lại lần nữa, con nói nhập hồn, đó phải là tu sĩ có tu vi hóa thần kỳ trở lên mới có thể làm được, nhưng nghe nói ma tộc chỉ cần nguyên anh kỳ đã có thể thi triển rồi. Ông ta quay người lại nhìn Tiêu Nhiên Du hỏi, lẽ nào lại có ma tộc trà trộn vào, hay là vị tiền bối mà lúc trước con nói? Tiêu Nhiên Du vội đáp, là vị tiền bối đó ạ, con vừa phát hiện ngài ấy sống ở trong người của một đệ tử ngoại môn. Tuy rằng dáng dấp của họ giống nhau, nhưng tiền bối là tu sĩ lớn mạnh có thể thi triển thuật thời không, nhưng đệ tử ngoại môn đó chỉ là người phàm bình thường, không hề có tu vi nào, nhưng chắc hắn bị ảnh hưởng bởi tiền bối, cho nên cơ thể cũng có thể chịu đựng được hiệu quả của linh quả cao cấp, thậm chí có thể đi xuyên qua kết giới. Điều quan trọng nhất là, không biết vì nguyên nhân gì, đệ tử ngoại môn đó vẫn có thể duy trì ý thức của bản thân, vốn dĩ không bị tiền bối trục xuất, linh hồn có vẻ cũng không bị tổn thương. Tiêu Chân thở phào nhẹ nhõm, thì ra là như vậy, vị tiền bối đó chắc cũng không phải là ma tộc rồi. Nguyên thần nhập hồn, vốn dĩ là pháp thuật chỉ có ma tộc mới biết, nhưng bọn chúng vô cùng tàn nhẫn, nhập hồn chỉ vì hấp thụ linh hồn. Trong trận chiến cổ xưa, thương vong rất nhiều, pháp thuật này được vô số tu sĩ học, sau khi xác thịt bị tiêu hủy thì dùng cách thức này để thoát khỏi và tìm kiếm cơ thể mới, sau đó tiếp tục tu hành. Tuy rằng đều là nhập hồn,
nhưng tu sĩ chính phái luôn tìm đến một số con nít có linh hồn chưa trưởng thành, bởi vì như vậy, những linh hồn rời khỏi xác thịt này cũng có thể lần nữa rơi vào luân hồi mà không có một chút đau đớn nào. Tiêu Nhiên Du lo lắng vội hỏi, vậy thì hai linh hồn cùng sống trong một cơ thể vẫn được sao ạ? Tiêu Chân nghiêm túc nói, tuyệt đối là không thể nào, một cơ thể không thể nào chịu nổi hai linh hồn. Nếu không thì đợi đến lúc linh hồn của chủ nhân ban đầu trưởng thành. Tiêu Nhiên Du rũ mắt xuống hỏi, sẽ ra làm sao ạ? Tiêu Chân thở dài đáp, cơ thể sẽ không chịu nổi và chết dần chết mòn. Tiêu Nhiên Du sửng sốt, sao có thể? Vậy thì chỉ có thể. Tiêu Chân nhìn hắn bình tĩnh nói, chỉ có đưa một trong hai linh hồn đi luân hồi thôi. Ta từng nói, vị tiền bối đó có lẽ là cơ duyên của con, cho nên con hãy giúp tiền bối đó nhập hồn đi. Tiêu Nhiên Du giật mình sửng sốt. Tiêu Chân thở dài nói tiếp, ta đoán vị tiền bối này nhập hồn là vì nguyên thần bị tổn thương nặng. Con đem tất cả linh dược và linh quả để bồi dưỡng nguyên thần của hắn, giúp hắn sớm ngày nhập hồn thành công đi. Tiêu Nhiên Du sửng sốt, nhưng nếu làm như thế, Tiêu Chân ngạc nhiên nhìn hắn, sao vậy? Tiêu Nhiên Du không đành lòng hỏi, chủ nhân của cơ thể đó, đệ tử ngoại môn đó nên làm sao đây? Tiêu Chân nheo mắt lại nhìn hắn, đừng âu trị nữa. Tiêu Nhiên Du nhíu mày lại, phụ thân, con chỉ là, Tiêu Chân mặt nghiêm túc nhìn hắn nhắc nhở, chỉ là một đệ tử người phàm bình thường, có thể được tu sĩ cao cấp nhập hồn vốn dĩ chính là vinh hạnh của hắn rồi, sớm ngày đưa hắn đi vào luân hồi mới là lựa chọn chính xác. Tiêu Nhiên Du nhíu chặt mày lại nghiến răng nói, đưa hắn vào luân hồi. Hắn bất lực thở dài một tiếng. Tiêu Chân nói tiếp, thời gian phân thân đã đến, đợi ta bế quan xong thì ta sẽ đích thân đi bái kiến vị tiền bối đó. Nói xong ông liền biến mất. Tiêu Nhiên Du yếu ớt đáp, vâng. Hôm sau, tại kinh các, Y Hiểu Hiểu vui vẻ kể cho Vương Tiểu Vũ nghe, cho nên là hoa ở trên Linh Hoa Phong đã nở hết rồi, vô cùng xinh đẹp luôn đó. Vương Tiểu Vũ mỉm cười đáp, oa, đúng là muốn coi thử mà, nhất định là rất đẹp cho mà xem. Y Hiểu Hiểu thất vọng nói, nhưng Linh Hoa Phong chỉ có nữ đệ tử và đệ tử nội môn mới có thể đi được, đệ không thể đi coi. Đúng là đáng tiếc mà. Vương Tiểu Vũ giả bộ tiếc nuối trả lời, vậy sao? Thế thì đúng là đáng tiếc mà. Cô trầm mặc cúi đầu xuống. Mấy ngày nay Hiểu Hiểu cũng không có nói chuyện của Tuệ Nhi, xem ra là đại sư huynh không cho phép Hiểu Hiểu nhắc đến. Vậy thì mình cũng nên coi như chưa từng có chuyện gì xảy ra vậy. Mình chỉ là đệ tử ngoại môn bình thường, đúng thật là không nên nhúng tay vào chuyện này. Nhưng tính cách thực sự của đại sư huynh có bao nhiêu đệ tử nội môn biết chứ? Y Hiểu Hiểu bên cạnh nhìn cô hỏi, làm vậy có được không, sư đệ Tiểu Vũ? Vương Tiểu Vũ vẫn đang chìm đắm trong suy nghĩ của mình. Còn nữa, Tiểu Ngũ nghĩ mình bị nhập hồn, hắn cũng đã mấy ngày không đến rồi. Xem ra hắn thực sự tin đó là sự thật. Cô buồn bã nói, dạ vâng. Bên kia Y Hiểu Hiểu vui sướng hò reo, tuyệt quá đi, đệ đồng ý rồi. Vương Tiểu Vũ bừng tỉnh, ếch. Y Hiểu Hiểu đứng dậy giơ bộ y phục nữ lên cho cô xem. Sư đệ Tiểu Vũ có thể đồng ý thì đúng là quá tốt mà, ta cũng đã chuẩn bị hết rồi. Vương Tiểu Vũ bất lực nhìn Y Hiểu Hiểu, mình đã đồng ý cái gì vậy hả? Chuẩn bị cái gì cơ? Y Hiểu Hiểu hưng phấn nói, tất nhiên là y phục cần mặc khi đi ngắm hoa rồi. Mặt Vương Tiểu Vũ như dại ra, hả? Y phục ngắm hoa? Vương Tiểu Vũ hốt hoảng vội nói, thay đồ, đợi đã, cái này cũng quá đột ngột rồi đó. Y Hiểu Hiểu giơ bộ y phục nữ lên mỉm cười vui vẻ, yên tâm đi, ta đã sắp xếp ổn thỏa rồi, chúng ta không thể chậm trễ, để mau chóng đi thay đồ đi. Vương Tiểu Vũ mặt đổ đầy mồ hôi hột cười gượng đáp, nhưng mà, thì, Hiểu Hiểu, cô có vẻ bộc lộ thú tính nào đó rồi thì phải. Y Hiểu Hiểu hưng phấn chạy đến cạnh cô, đến đây đi. Vương Tiểu Vũ bất lực nhìn cô ta, hả? Y Hiểu Hiểu hưng phấn vội thúc giục cô, mau lên. Vương Tiểu Vũ bất lực đành thỏa hiệp, được rồi, đệ biết rồi, đệ sẽ vào phòng thay đồ. Một lát sau, hai người đến nơi. Y Hiểu Hiểu hưng phấn nói, sự đệ Tiểu Vũ, ta phải gọi là Tiểu Vũ mới đúng, chúng ta đến nơi rồi. Vương Tiểu Vũ thở dài nói, làm như vậy thì thực sự có hơi mạo hiểm đó. Y Hiểu Hiểu mỉm cười giải thích, bên này là bờ rìa của Linh Hoa Phong, có rất ít người qua lại, đệ yên tâm đi. Vương Tiểu Vũ đeo mạn che mặt lo lắng nói, nhưng có khi nào sẽ bị người ta phát hiện không? Y Hiểu Hiểu tự tin đáp, nhất định sẽ không bị phát hiện đâu. Quả nhiên giống với những gì ta suy đoán, Tiểu Vũ thực sự vô cùng hợp với y phục này luôn. Vương Tiểu Vũ mặc bộ y phục nữ trên mặt đeo mạn che mặt lo lắng hỏi lại, thật sao? Nhưng suy cho cùng thì ta cũng là nam đệ tử, vẫn nên cẩn thận thì hơn, nếu bị phát hiện thì gay go mất. Cô nghĩ thầm trong lòng, tuy là nam đệ tử, nhưng thực ra là nữ sinh, bây giờ lại nam cải nữ trang, còn sợ bị người khác phát hiện, vì để phòng hờ bất chắc nên mình còn đeo thêm đồ che mặt. Mình đang nói cái gì vậy trời? Bản thân mình cũng loạn luôn. Vương Tiểu Vũ nhìn phong cảnh xinh đẹp xung quanh khẽ nói, nhưng nơi này thực sự giống với những gì mà Hiểu Hiểu mô tả đó, khắp nơi đều là hoa, đẹp quá đi. Y Hiểu Hiểu cười vui vẻ đáp, đúng đó, hoa ở đây đều là đặc sản của Linh Hoa Phong, tiên mật và tiên hương phấn được sản xuất vào mỗi năm rất được các nữ tu bên ngoài ưa chuộng đó. Vương Tiểu Vũ kinh ngạc không khỏi khen ngợi một câu, lợi hại quá đi. Y Hiểu Hiểu chỉ tay về phía trước bắt đầu giới thiệu, nơi này được chia thành rất nhiều khu vực, trồng trọt những loại hoa khác nhau, đây là Ngọc Lâu Thược, đợi đệ ngắm xong rồi thì chúng ta đi nơi khác. Vương Tiểu Vũ hưng phấn đáp, dạ vâng. Y Hiểu Hiểu chỉ tay về một phía nói tiếp, gần đây có trận dịch chuyển, lúc trước ta có nhờ Cao sư tỷ trực ca hôm nay chuẩn bị một viên linh thạch. Vương Tiểu Vũ chú ý đến một phía ngạc nhiên hỏi, để đó là?
Nhìn Hạ Nhất Vân đằng sau, cô không khỏi ngạc nhiên, đó có phải là Thất sư tỷ không? Y Hiểu Hiểu ngạc nhiên nhìn sang, hả, sao lại là tỷ ấy chứ? Nhất định là tỷ ấy đổi ca với Cao sư tỷ rồi, mau chóng trốn đi. Tỷ ấy từng nhìn thấy dáng vẻ lúc trước của đệ đó. Vương Tiểu Vũ vội nấp ra sau lưng Y Hiểu Hiểu, dạ vâng, vậy tỷ cũng cẩn thận nhé. Đột nhiên một giọng nói vang lên, sao ngươi lại xuất hiện ở đây? Y Hiểu Hiểu ấp úng trả lời, muội đến ngắm Ngọc Lâu Thực để thư giãn đầu óc. Đúng, thư giãn đầu óc. Vương Tiểu Vũ rón rén rời đi, đi trong thầm lặng thôi, nếu bị phát hiện thì tiêu đời mất. Không may cô chạm tay vào trận pháp, đây là cái, soạt một tiếng trận pháp liền khởi động. Nghe thấy có tiếng động, Hạ Nhất Vân vội đẩy Y Hiểu Hiểu sang một bên, đợi đã, phía sau có tiếng động, tránh ra. Y Hiểu Hiểu sửng sốt. Hạ Nhất Vân nhìn đằng sau không thấy ai thì hừ một tiếng, không có cái gì cả. Xem ra là do ta nghĩ nhiều rồi. Nói xong cô ta liền dặn dò Y Hiểu Hiểu mấy câu, đừng đi dạo lung tung ở đây nữa, nếu ngươi dẫm đạp lên những Ngọc Lâu Thực này thì sẽ phải chịu phạt đó. Nói xong cô ta liền rời đi. Y Hiểu Hiểu vỗ ngực thở phào một hơi, may quá, đệ ấy thành công trốn thoát rồi, nhưng sư đệ Tiểu Vũ đi đâu được cơ chứ? Ở bên khác, Vương Tiểu Vũ mặt mày hoang mang, không ngờ đó là trận dịch chuyển. Mendes ơi, nơi này là? Nhìn cả rừng hoa trước mặt cô liền hoang mang. Đâu thế hả? Nơi này cũng là Linh Hoa Phong sao? Sao đóa hoa này mang lại cảm giác kỳ lạ thế? Đúng lúc này một giọng nói lạnh lùng vang lên, không được phép tiến vào nơi này. Vương Tiểu Vũ sửng sốt, cô vội quay đầu lại mỉm cười nói, xin lỗi, ta chỉ là bất cẩn bị dịch chuyển đến đây thôi. Mình nhớ, giọng nói này là của Du Mộ Nghiêm. Mỉm cười nhìn cô nói, thì ra là sư muội lạc đường sao? Vương Tiểu Vũ mở mắt ra, hắn là Du Mộ Nghiêm. Mỉm cười vui vẻ giơ tay về phía cô, nào, để ta dẫn muội rời khỏi nơi này nhé. Cả người Vương Tiểu Vũ đổ mồ hôi lạnh, cô kinh ngạc nhìn người đàn ông trước mặt, đại sư huynh. Du Mộ Nghiêm nhìn Vương Tiểu Vũ hỏi, lẽ nào sư muội là đệ tử mới nhập môn sao? Vương Tiểu Vũ nhìn hắn cười gượng đáp, dạ vâng, muội bất cẩn bị lạc mất sư tỷ dẫn đường rồi. Cô đau khổ gào thét trong lòng, sao lại gặp đại sư huynh thế kia? Du Mộ Nghiêm mỉm cười vươn tay về phía cô nói, đệ tử bình thường bị cấm đi vào nơi này. Nào, ta dẫn muội ra ngoài nhé. Vương Tiểu Vũ sợ hãi vội xua tay, muội đi theo sau lưng của đại sư huynh là được rồi. Đa tạ đại sư huynh. Du Mộ Nghiêm nhìn cô hỏi, vậy thì sư muội từ đâu dịch chuyển đến đây? Vương Tiểu Vũ ấp úng trả lời, nơi đó giống như trồng hoa, tên là Ngọc Lâu gì đó, cũng may vẫn chưa bị nhận ra, nếu Y Hiểu Hiểu có ở đây thì tốt biết mấy. Du Mộ Nghiêm gật đầu nói, Ngọc Lâu Thực sao? Ta biết rồi, ta dẫn muội đi đến cổng dịch chuyển để dịch chuyển về đó nhé. Vương Tiểu Vũ vui mừng nhìn hắn, hai mắt sáng rực lên, thật sao? Du Mộ Nghiêm mỉm cười ghé sát vào mặt cô đáp, thật mà, nhưng ta có một yêu cầu nho nhỏ, xin hãy cho ta biết tên của sư muội đi. Vương Tiểu Vũ ngạc nhiên nhìn hắn, tên của muội? Cô nói chắc như đinh đóng cột, tên của muội là Lưu Tiểu Thúy. Du Mộ Nghiêm sửng sốt, hắn không nhịn được mà bật cười một tiếng, xin lỗi nhé, ta không có ý cười nhạo muội đâu, chỉ là ta cảm thấy có hơi thú vị thôi. Đi thôi, sư muội Tiểu Thúy. Vương Tiểu Vũ vội đáp, vâng. Vừa đi Du Mộ Nghiêm vừa hỏi, mà nói đi phải nói lại, sư muội Tiểu Thúy bái vào môn hạ của trưởng lão nào vậy? Vương Tiểu Vũ nhẹ giọng đáp, muội vẫn chỉ là đệ tử ngoại môn mà thôi. Du Mộ Nghiêm mỉm cười an ủi cô, vậy thì không sao, chỉ cần cố gắng tu luyện thì vẫn có cơ hội tiến vào nội môn. Vương Tiểu Vũ đi đằng sau ngoan ngoãn đáp, vâng, đa tạ đại sư huynh đã cổ vũ. Cô nghĩ thầm trong lòng, cũng đâu phải là người của thế giới này, thì lấy đâu ra tư chất tu luyện chứ? Siêu năng lực cũng nên âm thầm sử dụng sau khi trốn ở một xó xỉnh nào đó. Suy cho cùng, tốc độ của tay có nhanh hơn nữa thì cũng không nhanh bằng những tu sĩ này, nếu không thì mình đã chuồn từ sớm rồi. Đột nhiên Du Mộ Nghiêm hỏi tiếp, đúng rồi, còn nữa. Vương Tiểu Vũ cảnh giác nhìn hắn, cái gì cơ? Tiêu rồi, đại sư huynh từng gặp mình một vài lần, đề phòng hờ bất chắc, mình phải cố gắng không dám nhìn thẳng vào mắt hắn. Du Mộ Nghiêm quay đầu lại nhìn cô hỏi, còn nữa? Ta đang suy nghĩ, sư muội Tiểu Thúy có phải ghét ta không? Vương Tiểu Vũ kinh ngạc hoảng loạn giải thích, nào có chứ, sao muội có thể ghét đại sư huynh được, tuyệt đối không thể nào. Tiêu rồi, mình né tránh lộ liễu quá, bị hắn nghi ngờ mất rồi. Khóe môi Du Mộ Nghiêm khẽ nở nụ cười, vậy thì tốt, ta thực sự không muốn bị sư muội Tiểu Thúy ghét chút nào. Vương Tiểu Vũ ngạc nhiên nhìn hắn, hả, đại sư huynh? Du Mộ Nghiêm hái xuống một bông hoa, suy cho cùng, hắn cài bông hoa lên tóc cho cô, sư muội đáng yêu như vậy mà. Vương Tiểu Vũ sợ hãi vội tránh né, đừng mà, bông hoa kia liền rớt xuống đất. Cô lo lắng nhìn hắn, xin lỗi, Tiêu rồi. Phản xạ theo tự nhiên, Du Mộ Nghiêm mỉm cười nói, không sao, xem ra là ta hiểu lầm rồi, sư muội vốn dĩ không phải ghét ta, mà là muội sợ ta nhỉ? Hắn nhìn chằm chằm cô bằng ánh mắt nghiền ngẫm. Vương Tiểu Vũ sợ hãi giật bắn mình lên, Tiêu rồi, bị hắn phát hiện mất rồi, ai đến cứu với? Ở bên khác, Y Hiểu Hiểu lo lắng ngồi trước trận dịch chuyển, đây chính là trận dịch chuyển, nhưng sao không kích hoạt được vậy? Cô ta cầm viên linh thạch lên nghĩ thầm, lẽ nào trong một lần dịch chuyển thì đã sử dụng hết linh lực rồi, mình phải dùng ý thức để kiểm tra trước đã. Một lúc sau, Y Hiểu Hiểu ôm lấy viên linh thạch bật khóc nức nở, quả nhiên là dùng hết rồi. Hu, sư đệ Tiểu Vũ, đệ rốt cuộc bị dịch chuyển đến đâu thế hả? Đúng lúc này một giọng nói vang lên đằng sau cô ta,
Muội nói cái gì? Tiểu Vũ, bên này Du Mộ Nghiêm mỉm cười nhìn cô hỏi. Đúng là kỳ lạ mà, tại sao sư muội Tiểu Thúy lại sợ ta chứ? Vương Tiểu Vũ sợ hãi hoang mang nhìn hắn. À không, muội, đáng sợ quá. Du Mộ Nghiêm nhìn thẳng vào mắt cô hỏi, muội có thể nói cho ta biết nguyên nhân không? Nhìn thấy hắn như vậy cô lại nhớ đến giọng nói lạnh lùng tàn nhẫn lúc trước, giết chết hắn. Vương Tiểu Vũ sợ hãi rưng rưng nước mắt, đáng sợ quá, cô hét lên, xin lỗi, rồi vội quay người chạy đi. Du Mộ Nghiêm sửng sốt nhìn cô, hề, đợi đã. Vương Tiểu Vũ sợ hãi cắm đầu cắm cổ chạy, đáng sợ quá, đáng sợ quá. Đột nhiên cô va phải một lòng ngực rắn chắc. Vương Tiểu Vũ sửng sốt, hả? Sao lại? Người đàn ông trước mặt vươn tay ra ôm chặt lấy cô vào lòng. Tiêu Nhiên Du dùng sức ôm chặt lấy cô khẽ nói, im lặng. Vương Tiểu Vũ sửng sốt, là Tiểu Ngũ. Vương Tiểu Vũ nằm trong lòng Tiêu Nhiên Du kinh ngạc nghĩ thầm, là Tiểu Ngũ, sao hắn lại ở đây? Cô siết chặt cổ áo hắn lại, thôi bỏ đi, ai đến cũng được, mau dẫn ta rời khỏi nơi này đi. Tiêu Nhiên Du đau lòng nhìn cô, hắn ngẩng đầu lên lạnh lùng nói, ta không có nhìn nhầm chứ? Du Mộ Nghiêm, huynh có vẻ đang đe dọa một đệ tử ngoại môn đấy. Du Mộ Nghiêm hạ cánh tay xuống bình tĩnh đáp, đe dọa? Ngũ sư đệ hiểu lầm rồi, ta chỉ là tò mò. Tại sao sư muội này lại sợ ta đến thế thôi? Tiêu Nhiên Du cười lạnh trả lời, còn không phải vô cùng đơn giản sao? Tất nhiên là nhìn thấy được bản tính của huynh, cho nên muội ấy mới sợ đấy. Du Mộ Nghiêm nheo mắt lại, bản tính sao? Nhìn thấy cơ thể run rẩy của Vương Tiểu Vũ, Du Mộ Nghiêm sửng sốt mày nhíu chặt lại. Tiêu Nhiên Du lạnh lùng nói, ta biết nơi này không phải là nơi mà đệ tử ngoại môn có thể ở lại, cho nên ta sẽ dẫn cô nương lạc đường này rời khỏi đây. Hắn liền triệu hồi trận pháp. Trước khi đi hắn còn không quen nhìn Du Mộ Nghiêm khiêu khích, hy vọng đại sư huynh của Thiên Đạo Tông viện của chúng ta lần sau đừng làm ra những chuyện buồn cười như vậy nữa. Nói xong hắn liền tiến vào trong. Du Mộ Nghiêm đứng một mình tại chỗ mỉm cười lẩm bẩm, chuyện buồn cười sao? Hắn lạnh lùng hỏi người nấp đằng sau khóm hoa từ vừa nãy đến giờ, đệ cảm thấy sao? Thập Ngũ sư đệ. Liễu Lâm ngồi núp một góc bị điểm tên thì giật bắn cả người, hắn khóc không ra nước mắt, mình chỉ đến để coi thử tình trạng trưởng thành của Tô Tử Đan thôi. Tại sao lại gặp phải chuyện này chứ? Xui xẻo quá đi. Hắn liền đứng dậy cười gượng nói, chào buổi sáng, đại sư huynh. Du Mộ Nghiêm mỉm cười vạch trần hắn, không còn sớm nữa, đệ cũng ngồi ở đó được một lúc lâu rồi. Liễu Lâm như bị người ta điểm huyệt vậy. À thì, đệ tử ngoại môn mới nãy chính là sư đệ Tiểu Vũ nhỉ? Y phục dành cho nữ đệ tử rất phù hợp với hắn, lẽ nào đại sư huynh đã phát hiện ra cái gì rồi? Du Mộ Nghiêm nghiền ngẫm đáp, lạc đường chắc là thật, phần lớn là bị lạc mất ai rồi, còn y phục thì đúng thật là rất phù hợp với hắn. Không, Liễu Lâm tò mò nhìn hắn hỏi, sao vậy? Du Mộ Nghiêm mỉm cười đáp, có lẽ nên nói phù hợp với nàng ấy mới đúng. Soạt một tiếng, Tiêu Nhiên Du đưa Vương Tiểu Vũ về chỗ cũ. Tiêu Nhiên Du nắm lấy tay cô trấn an, buông tay ra đi. Đã ra ngoài rồi. Vương Tiểu Vũ sửng sốt, cô hoảng loạn nhìn hắn, xin lỗi, đa tạ Ngũ sư huynh đã đưa ta quay về, mình chắc lại sắp bị mắng nữa rồi đây. Tiêu Nhiên Du chỉ tay về một phía khẽ nói, Hiểu Hiểu đã quay về kinh các trước rồi, chúng ta đi đến bờ rìa trước, sau đó ta dẫn ngươi quay về. Vương Tiểu Vũ sửng sốt, được. Cô ngạc nhiên nghĩ thầm kỳ lạ, hắn không chửi mình sao? Tiêu Nhiên Du tự độc thoại, ngươi có thể tiến vào nơi đó, đơn giản là vì trùng hợp thôi. Vương Tiểu Vũ nhìn hắn, thì, Ngũ sư huynh. Tiêu Nhiên Du tránh né cô lại tiếp tục độc thoại. Trận dịch chuyển vẫn luôn duy trì trạng thái khởi động, cho nên ngươi mới lỡ bước vào đó, sau này chắc sẽ không có nữa. Vương Tiểu Vũ nhìn hắn, Ngũ sư huynh. Cô nhíu mày khó hiểu nhìn hắn, kỳ lạ, Tiểu Ngũ có vẻ không muốn quan tâm đến mình lắm, lẽ nào là vì? Cô liền cúi đầu xuống nhận lỗi, thì, Ngũ sư huynh, xin lỗi, sau này ta nhất định sẽ không làm những chuyện không phù hợp với thân phận nữa. Suy cho cùng mình là đệ tử ngoại môn, hắn nhất định là cảm thấy mình đã phá vỡ quy tắc tông môn, cho nên hắn có hơi tức giận, cả người Tiêu Nhiên Du bỗng khựng lại. Hắn quay đầu lại nhìn cô bình tĩnh nói, sau này làm chuyện gì cũng cần phải suy nghĩ chu toàn, chỉ dựa vào một mình Hiểu Hiểu thì không thể bảo vệ ngươi được. Vương Tiểu Vũ vội đáp, vâng, đa tạ Ngũ sư huynh. Thì ra hắn không phải đang tức giận, vậy thì tại sao? Tiêu Nhiên Du nhìn cô nói tiếp, còn nữa, sau khi quay về kinh các, ta muốn nói chuyện rõ ràng với ngươi. Vương Tiểu Vũ sợ hãi nghĩ thầm, tiêu rồi, nhất định là chuyện liên quan đến tiền bối, nhân lúc bây giờ thì mình mau chóng bịa một cái cớ đi. Tiêu Nhiên Du trầm mặc nghĩ thầm, không phù hợp, không đúng, nên nói là rất phù hợp là đằng khác luôn đó, giống như là cô nương thực sự vậy. Hắn kinh ngạc che miệng lại. Tại kinh các, nhìn thấy cô trở về bình yên, Y Hiểu Hiểu kích động chạy đến, sư đệ Tiểu Vũ, xin lỗi, đều là lỗi của ta, hu, đều là ta quá sơ suất. Vương Tiểu Vũ mỉm cười trấn an cô ta, không sao đâu mà, đệ không phải đã an toàn quay về rồi sao, cũng nhờ có Ngũ sư huynh, cho nên đệ không bị làm sao cả. Hiểu Hiểu cũng đừng tự trách mình quá. Tiêu Nhiên Du không có kiên nhẫn liền lạnh lùng lên tiếng, này, ta có việc muốn nói với tên này. Y Hiểu Hiểu ngập ngừng nhìn hắn, nhưng mà, Vương Tiểu Vũ mỉm cười nói, không sao, Hiểu Hiểu về trước đi. Y Hiểu Hiểu nghe vậy cũng đành đồng ý. Được thôi, trước khi đi cô ta còn quyến luyến quay đầu lại, vậy thì ngày mai ta lại đến tìm đệ nhé. Vương Tiểu Vũ mỉm cười đồng ý, vâng. Sau khi Y Hiểu Hiểu rời đi, Tiêu Nhiên Du liền bước đến sau lưng cô, người dư thừa đã đi rồi, ngươi đi thay đồ đi.
chúng ta sẽ ngồi xuống nói chuyện đàng hoàng. Vương Tiêu Vũ thấp thỏm nhìn hắn. Vâng, bên này. Y Hiểu Hiểu ngồi trên hạc giấy thở dài một tiếng. Lần này đều tại mình không suy nghĩ chu toàn, lần sau nhất định phải xin lỗi sư đệ Tiểu Vũ đàng hoàng mới được, cũng không biết Ngũ sư huynh tìm sư đệ Tiểu Vũ có chuyện gì. Lúc này Liễu Lâm ôm một chiếc hộp bay ngang qua, nhìn thấy cô ta liền chào hỏi, "Ồ, tiểu sư muội, gặp được muội thì hay quá. Ta đúng lúc muốn tìm muội này." Y Hiểu Hiểu ngạc nhiên nhìn hắn, "Thập Ngũ sư huynh, sao vậy?" Liễu Lâm đưa cho cô ta một chiếc hộp mỉm cười nói, "Đây là thiên linh quả dành riêng cho Thập Nhất sư huynh, làm phiền muội đưa cho huynh ấy, đúng lúc bái kiến sư huynh luôn." Y Hiểu Hiểu ngơ ngác nhìn hắn. "Hề, dạ vâng." Liễu Lâm thấy vậy thì mỉm cười nói, "Vậy thì làm phiền muội nhé, ta còn có nhiệm vụ do đại sư huynh giao, cho nên ta phải đi trước đây." Y Hiểu Hiểu cầm hộp đựng thiên linh quả nghĩ thầm, Thập Nhất sư huynh, mình nhớ huynh ấy đang sinh sống ở Bích Lâm Phong, không biết huynh ấy là người như thế nào. Đáp đất, Y Hiểu Hiểu cầm hộp đựng thiên linh quả ngạc nhiên nhìn xung quanh, nơi này là Bích Lâm Phong, vắng vẻ hơn so với những gì mình tưởng tượng luôn. Cũng nhỏ nữa, cô ta ngó nghiêng xung quanh tìm kiếm, xem ra Thập Nhất sư huynh giống như những lời đồn đại rồi, huynh ấy vô cùng quái gở, không biết bây giờ huynh đang ở đâu nữa. Trong bụi cỏ có một con rắn bò ra, Y Hiểu Hiểu ngạc nhiên nhìn nó, "Hề." Cô ta liền nắm chặt lấy con rắn vui vẻ nhìn nó. Con rắn trắng to quá, Y Hiểu Hiểu vui vẻ lắc lư qua lại, con rắn trắng như vậy, mình là lần đầu tiên nhìn thấy đó. Y Hiểu Hiểu hưng phấn lắc trái một cái rồi lại lắc phải một cái. Lúc này một giọng nói tức giận vang lên, "Cô đang làm cái gì đó, mau buông nó ra." Con rắn trắng liền thoát khỏi tay Y Hiểu Hiểu chạy mất. A, nó bỏ chạy mất rồi. Con rắn trắng liền bò lên người kia ấm ức bật khóc, người kia dịu dàng vuốt ve trấn an nói, "Ngoan, không sao đâu." Nói xong hắn ta liền tức giận nhíu mày nhìn Y Hiểu Hiểu, "Cô là ai, tại sao lại đến đây? Nếu muốn bắt Tiểu Bách thì đừng trách ta không khách sáo." Y Hiểu Hiểu ngơ ngác nhìn hắn, "A, lẽ nào người này chính là?" Hắn khó chịu hỏi, "Cô muốn làm gì?" Y Hiểu Hiểu ngó đầu sang trái rồi sang phải quan sát hắn một lượt, hắn khó chịu hỏi lại lần nữa, "Này, cô rốt cuộc là ai hả?" Y Hiểu Hiểu mỉm cười nhìn hắn nói, "Chào sư huynh, muội là sư muội Thập Nhất, tên là Y Hiểu Hiểu. Mới nhập môn chưa được bao lâu." Hắn nhíu mày đáp, "Thì ra là sư muội, tìm ta có việc gì?" Y Hiểu Hiểu giơ chiếc hộp lên mỉm cười nói, "Muội đến là để đưa thiên linh quả cho sư huynh, không ngờ Thập Nhất sư huynh khác với những gì mà mọi người đồn đoán, huynh rất thú vị là đằng khác đó." Thập Nhất kinh ngạc lắp bắp nói, "Muội, nói cái gì thế?" Y Hiểu Hiểu nhìn con rắn trắng hỏi, "Con rắn trắng này rất đáng yêu, mới nãy làm cho người sợ rồi." "Ta xin lỗi nhé, ngươi tên là Tiểu Bách sao?" Con rắn trắng nhìn cô gật đầu. Thập Nhất ngạc nhiên vội nói, "Ê này, muội đừng lại gần quá." Y Hiểu Hiểu cười vui vẻ vuốt ve con rắn trắng, "Ngoan quá đi, ngươi là con rắn trắng xinh đẹp nhất mà ta từng gặp đó." Thập Nhất sợ hãi vội đuổi khách, "Ta nhận đồ rồi, muội mau đi đi, mau đi đi." Y Hiểu Hiểu không để ý đến hắn, cô vẫn tiếp tục vui vẻ trò chuyện với con rắn trắng, "Hề, ngươi nói ngươi còn có bạn đời, còn là một con rắn đen nữa sao? Ta có thể gặp nó không?" Con rắn vui vẻ đồng ý. Thập Nhất sửng sốt, "Khoan đã, cái tên ngốc nhà ngươi." Con rắn trắng liền thoát khỏi tay hắn nhảy sang người Y Hiểu Hiểu dụi dụi vào má cô. Y Hiểu Hiểu vui vẻ bật cười thành tiếng, "Ha ha, lạnh quá, chúng ta đi tìm nó thôi, đa tạ Thập Nhất sư huynh đã tiếp đãi muội, vậy thì muội làm phiền một chút nhé." Nói xong Y Hiểu Hiểu liền xoay người rời đi. Thập Nhất sửng sốt, "Không, khoan đã, bên này." Vương Tiểu Vũ thay đồ xong bước ra, "À thì, Ngũ sư huynh, ta thay đồ xong rồi." Tiêu Nhiên Du dựa vào gốc cây nhàn nhạt nói, ta nói thẳng luôn." Vương Tiểu Vũ bất an nhìn hắn, "Vậy sao? Đến rồi, không biết hỏi từ đâu nữa, nhưng hy vọng là đừng quá." Tiêu Nhiên Du lạnh nhạt nói, "Ta muốn gặp tiền bối." Vương Tiểu Vũ khó hiểu ngơ ngác nhìn hắn, "Hả? Cái gì cơ? Nhất định là do ta nghe nhầm rồi." Tiêu Nhiên Du nhìn thẳng vào mắt cô nói lại lần nữa, "Ta nói, ta muốn gặp tiền bối, ngươi có thể gọi ngài ấy ra không?" Vương Tiểu Vũ kinh ngạc mặt mày xám xịt nhìn hắn, "Hề, ta không hề nghe nhầm đó." Tiêu Nhiên Du nhìn Vương Tiểu Vũ nói thẳng ra mục đích của mình, "Ta muốn gặp tiền bối, ngươi có thể gọi ngài ấy ra không?" Vương Tiểu Vũ sợ hãi, vẻ mặt hoảng loạn nhìn hắn, "Gọi cái dám đấy, gọi sao thì cũng sẽ không xuất hiện đâu đại ca. Đừng có hở chút là bắt người ta làm chuyện khó khăn như vậy chứ." Mồ hôi hột chảy đầy mặt, lúc trước, tốt xấu gì cũng là ban đêm, hơn nữa mình còn mặc thêm áo choàng, cho nên không dễ gì bại lộ, nhưng bây giờ biểu diễn ngay tại chỗ thì tuyệt đối sẽ toi đời mất, mình chưa từng giành giải Oscar bao giờ cả, vậy thì chỉ có thể. Vương Tiểu Vũ trầm mặc một lúc liền đồng ý, "Nếu Ngũ sư huynh muốn gặp, vậy thì ta có thể thử." Tiêu Nhiên Du ngạc nhiên nhìn cô, "Ngươi thực sự có thể gọi tiền bối ra ngoài sao?" Vương Tiểu Vũ giả bộ nghiêm túc gật đầu đáp, "Ta cũng không biết, ta cũng chỉ có thể thử đại mà thôi." Tiêu Nhiên Du cả người căng thẳng nhìn cô, "Thử đại sao?" Vương Tiểu Vũ nhàn nhạt đáp, "Xin đợi một lát." Một lúc sau cô mở mắt ra nhìn Tiêu Nhiên Du nói, "Tiền bối đó đã trả lời ta rồi." Tiêu Nhiên Du căng thẳng hỏi, "Ngài ấy nói?" Vương Tiểu Vũ vẻ mặt đầy nghiêm túc nói, "Trong lúc ta ngủ thì xin đừng làm phiền, nếu có việc gì gấp thì xin hãy để lại lời nhắn." Tiêu Nhiên Du sửng sốt, "Hả? Cái gì?" Hắn nhìn cô hỏi lại, "Ngủ, ngươi có nói là ta muốn gặp ngài ấy không?" Vương Tiểu Vũ nhìn hắn trả lời, "Ta nói rồi, nhưng bất luận ra làm sao thì ngài ấy đều trả lời ta như vậy đó."
Tiêu Nhiên Du vẻ mặt đầy lo lắng cùng áy náy. Lẽ nào là vì lần trước tiền bối nhìn trộm thiên cơ giúp ta, cho nên đến tận bây giờ, ngài ấy vẫn chưa hồi phục lại sao? Vương Tiểu Vũ liền thuận theo lời nói của hắn đáp, Ngũ sư huynh nói quá đúng, nhất định là như vậy rồi. Tiêu Nhiên Du lo lắng mặt cúi xuống, tiền bối, đều là vì ta. Thấy hắn như vậy Vương Tiểu Vũ liền mừng thầm trong lòng, quả nhiên là gạt được hắn rồi, việc này dễ làm hơn so với việc trực tiếp đóng giả. Tiêu Nhiên Du dựa vào gốc cây, bất lực lấy tay che mặt lại. Nếu đã như vậy thế thì cũng hết cách, hắn nhìn cô cẩn thận hỏi, ngươi, từ sau khi tiền bối xuất hiện thì ngươi có cảm thấy chỗ nào không được ổn không? Vương Tiểu Vũ cười gượng đáp, vậy thì không có, thực ra ta cũng không biết vị tiền bối đó xuất hiện từ hồi nào. Cô nghĩ thầm trong lòng, lẽ nào hắn tưởng mình và tiền bối sẽ có mâu thuẫn khi sống chung trong một cơ thể chăng? Hắn rõ ràng là suy nghĩ quá nhiều rồi. Tiêu Nhiên Du bỏ tay trên mặt xuống, chân khẽ bước một bước, ta biết rồi. Hắn thở dài vỗ tay lên vai cô, ta sẽ không hỏi nữa, chắc nghĩ vị tiền bối đó cũng không mong bản thân bị bại lộ. Vương Tiểu Vũ vội đáp, à, vâng. Thấy hắn định rời đi cô ngạc nhiên hỏi, hề, Ngũ sư huynh không tính để lại lời nhắn cho tiền bối đó sao? Tiêu Nhiên Du lạnh nhạt nói, không cần, lần sau gặp mặt ta sẽ đích thân nói cho ngài ấy biết. Ta đi trước đây. Vương Tiểu Vũ ngạc nhiên không hiểu nhìn hắn, cứ thế mà bỏ đi rồi, quá đơn giản rồi nhỉ, mình còn tưởng hắn sẽ hỏi rất nhiều điều. Kết quả là không hỏi cái gì cả, đúng là kỳ lạ mà, nhưng rốt cuộc muốn nói cái gì với con người khác của mình nhỉ? Ở bên này, Tiêu Nhiên Du môi mím chặt, vẻ mặt đau khổ, nói với ngài ấy, ta bằng lòng thay mặt hắn, đưa ngài vào luân hồi. Đêm khuya, tiếng gió thổi vù vù, cuốn sách được cầm lên, Du Mộ Nghiêm ngồi một mình trong đình viện, tay cầm sợi dây nhớ lại những lời mà Liễu Lâm đã nói lúc ban chiều. Đệ đã đi lấy danh sách của đệ tử ngoại môn rồi, quả nhiên giống như những gì mà đại sư huynh suy đoán. Rồi hắn lại nhớ lại dáng vẻ sợ hãi khi gặp hắn ban ngày của Vương Tiểu Vũ, đừng mà. Du Mộ Nghiêm mở mắt ra, quả nhiên, mọi chuyện đều là được định sẵn. Vương Tiểu Vũ tay chống cằm buồn chán thở dài một tiếng. Gần đây đúng là biến đổi bất ngờ mà, mình cũng đã coi hơn một phần nửa bộ phim rồi, nhưng hầu như đều vô dụng, suy cho cùng, Nhậm Kỳ lên sóng sớm, còn quyến rũ đại sư huynh. Ngoài ra có 7749 câu chuyện gay go khác, khiến cho tình tiết thực tế cũng không tiến triển nhiều lắm, đặc biệt là tiến độ yêu được của đại sư huynh và Hiểu Hiểu gần như là không có tiến triển luôn. Trong nguyên tắc, hai người rõ ràng sẽ rơi vào lưới tình một cách nhanh chóng, nhưng sao bây giờ lại không có chút điềm báo nào vậy? Còn về phía Ngũ sư huynh, thôi bỏ đi, bên phía Tiểu Ngũ thì nói dối được thì cứ nói dối, cố gắng ứng phó cho bằng được vậy. Điều an ủi duy nhất chính là hắn sẽ không ngăn cản đại sư huynh và Hiểu Hiểu đến với nhau. Vương Tiểu Vũ nhàn chán ngồi trên bàn suy nghĩ lại tất cả mọi chuyện, cộng thêm việc nhân vật ở trong thực tế khác hoàn toàn với tính cách ở trong nguyên tắc, phát triển về sau thực sự rất khó suy đoán. Hy vọng sẽ không xảy ra sự cố nào nữa. Vương Tiểu Vũ ngẩng đầu lên ngạc nhiên nhìn từng tốp người bay ngang qua, sao lại có nhiều người bay về phía núi chính vậy, lẽ nào có chuyện gì rồi chăng? Lúc này một tiếng hô to vang lên, sư đệ Tiểu Vũ. Vương Tiểu Vũ quay đầu lại xem, Y Hiểu Hiểu vội đáp xuống đất nhìn cô thúc giục, mau đi thôi, mọi người đã tập hợp đầy đủ rồi. Vương Tiểu Vũ ngạc nhiên nhìn cô ta hỏi, hả, đi đâu cơ? Y Hiểu Hiểu mỉm cười kéo tay cô đi, tất nhiên là núi chính rồi, mau đi thôi. Vương Tiểu Vũ ngơ ngác hỏi, bộ có chuyện gì sao? Y Hiểu Hiểu vui vẻ trả lời cô, qua đó rồi thì ta sẽ nói cho đệ biết. Tại núi chính, Vương Tiểu Vũ ngồi trên con hạc ngạc nhiên nhìn đám người đông nghịt bên dưới. Oa, nhiều người quá. Cô nắm lấy vai Y Hiểu Hiểu ngạc nhiên hỏi, mọi người tập hợp lại với nhau, bộ có hoạt động gì sao? Y Hiểu Hiểu cười vui vẻ đáp, thực ra là Hồng Đỉnh chi tranh sắp bắt đầu rồi. Vương Tiểu Vũ cố gắng nhớ lại trong đầu, Hồng Đỉnh chi tranh, cái từ này nghe quen quá, mình nhớ ra rồi, đây là một trong số tuyến chính của nguyên tắc, vậy thì đồng nghĩa là các nhân vật chính thay đổi nơi phát triển tình tiết rồi. Đột nhiên cô phản ứng lại, đợi đã, các nhân vật chính thay đổi nơi phát triển tình tiết, vậy thì mình tính làm sao đây? Y Hiểu Hiểu nhìn cô dặn dò, sư đệ Tiểu Vũ, ta qua đó trước nhé. Vương Tiểu Vũ giật mình, hả, cái gì cơ? Y Hiểu Hiểu mỉm cười vẫy tay với cô, ta đợi đệ ở phía trước nhé. Sư đệ Tiểu Vũ phải mau lên đó. Vương Tiểu Vũ không hiểu chuyện gì vẻ mặt ngơ ngác, đợi đệ, tại sao phải đợi đệ? Đột nhiên cô cảm thấy sống lưng lạnh toát, kỳ lạ, sao mình cứ cảm thấy xung quanh có vẻ có sát khí ấy nhỉ? Đám người xung quanh ghen ghét soi mói nhìn Vương Tiểu Vũ, tên này rõ ràng cũng là đệ tử ngoại môn, nhưng sao có thể thân thiết với sư tỷ Hiểu Hiểu như vậy, không có một chút tu vi nào, vốn dĩ chính là một người phàm bình thường thôi, lẽ nào là tên bám đuôi chăng? Tuyệt đối là vậy rồi, hắn nhất định là lừa gạt sư tỷ Hiểu Hiểu, đúng là ghê tởm mà. Thấy mọi người xung quanh xì xầm bán tán, nhìn mình bằng ánh mắt không mấy thiện cảm, Vương Tiểu Vũ bất lực nghĩ thầm, thì ra là quan hệ giữa mình và Hiểu Hiểu quá tốt, một người ghen ghét giơ chân ra ngáng chân cô. Vương Tiểu Vũ không để ý liền loạng cho ngã xuống đất. Mọi người bao vây xung quanh cô cười nhạo, làm tốt lắm, làm tuyệt lắm, phải để tên này chịu giày vò một chút, đúng là mất hết mặt mũi của đệ tử ngoại môn chúng ta, cũng không coi thử bản thân mang thân phận gì, không ra đi, tự lượng sức mình đi chứ. Vương Tiểu Vũ tức giận đứng dậy, đám ấu trĩ này. Không gian xung quanh liền tạm ngừng, một lúc sau Vương Tiểu Vũ đã đi lên đầu, tay cô cầm chiếc điều khiển, đằng sau đám người loạn cào cào cả lên. Oái, ngươi đạp ta làm cái gì?
sao quần của ta lại ở trong tay của ngươi chứ? Ai đã trói bọn ta lại vậy? Oái! Vương Tiểu Vũ tức giận hừ một tiếng, cô ngó đầu nhìn đám người đứng phía trước, đám người ở phía trước là, nhìn đám người Du Mộ Nghiêm, Tiêu Thiên Du, Liễu Lâm, Hạ Nhất Vân, Y Hiểu Hiểu và còn một người đàn ông lạ mặt nữa đang cười đùa nói chuyện với nhau. Vương Tiểu Vũ vui vẻ tiến về phía trước, là Hiểu Hiểu bọn họ. Đột nhiên có một đệ tử tức giận quát ngăn cô lại, "Này, sao ngươi có thể gọi thẳng tên của sư tỷ Hiểu Hiểu hả?" Vương Tiểu Vũ vội giải thích, nhưng mà người kia không kiên nhẫn liền ngắt lời cô, "Không có nhưng nhị gì hết, chỉ là một đệ tử ngoại môn thôi. Chú ý thân phận của mình đi, đừng có không biết lớn nhỏ như vậy, làm phiền đến các vị sư huynh và sư tỷ nội môn, nếu không thì không chỉ làm mất mặt đệ tử ngoại môn chúng ta, còn có thể lấy luôn mạng nhỏ của ngươi đấy." Vương Tiểu Vũ ngoan ngoãn đáp, "Vâng, đa tạ sư huynh đã nhắc nhở." Cô buồn bã cúi mặt xuống, mới nãy chắc cũng là vì mình và Hiểu Hiểu quá đỗi thân thiết, cho nên mình mới bị bắt nạt, thì ra chênh lệch giữa ngoại môn và nội môn lại lớn đến thế. Vương Tiểu Vũ ủ rũ ngẩng đầu lên nhìn đám người trước mặt, hơn nữa, không chỉ là chênh lệch của ngoại môn và nội môn, mình không theo kịp bước chân của bọn họ, là vì Hiểu Hiểu bọn họ là nhân vật chính, còn mình chỉ là khán giả, người ngoài cuộc. Hiểu Hiểu, Tiểu Ngũ, đại sư huynh, bọn họ là trung tâm của thế giới này, là nhân vật chính của nơi này. Vương Tiểu Vũ đứng lạc lõng trong đám người, vẻ mặt đầy cô đơn, còn mình chỉ là một khán giả, một người ngoài cuộc, vốn dĩ không nên nhúng tay vào. Cô buồn bã nhắm hai mắt lại, bây giờ bọn họ phải rời khỏi nơi này để đi tham gia Hồng Đỉnh chi tranh, tiếp tục câu chuyện thuộc về bọn họ. Chắc là sau này mình chỉ có thể ngồi đợi ở kinh các, đợi đến lúc bọn họ quay về thôi, có lẽ là như vậy. Vương Tiểu Vũ mở mắt ra, cố gắng nặn ra nụ cười cứng ngắc, cũng khá tốt mà nhỉ, tuy rằng có hơi không nỡ, nhưng tình tiết về sau nhất định là vô cùng nguy hiểm, một người phàm như mình vẫn là ngoan ngoãn ở lại môn phái sẽ tương đối tốt hơn. Hơn nữa, câu chuyện tuyến chính về cơ bản đều nằm ở bên ngoài, đợi đến khi bọn họ quay về thì chắc đi đến hồi kết luôn rồi. Đến lúc đó tung tăng về nhà. Lúc này bên cạnh mọi người xì xào bàn luận, "Này, ngươi nghe nói gì chưa? Hồng Đỉnh chi tranh lần này, ngoại trừ những sư huynh và sư tỷ nội môn mới vừa tuyên bố ra, thì có vẻ còn có một đệ tử ngoại môn đi cùng nữa." Người bên cạnh ngạc nhiên hỏi, "Thật sao?" Vương Tiểu Vũ nghe vậy cũng kinh ngạc, "Hả?" Cô nhìn sang bên cạnh, người kia khẳng định đáp, "Tuyệt đối chính xác, có vẻ còn là những sư huynh và sư tỷ thống nhất lựa chọn, lát nữa sẽ công bố." Vương Tiểu Vũ ngạc nhiên nghĩ thầm, có đệ tử ngoại môn đi cùng sao? Trong nguyên tắc đâu có chuyện này. Người kia cảm thán nói, không biết ai lại may mắn đến như vậy. Đột nhiên có tiếng hô phấn khích vang lên, "Mau nhìn kìa, đại sư huynh đi qua đây nè." Vương Tiểu Vũ giật mình, lại tiếng hô lớn nữa vang lên, Ngũ sư huynh cũng đến nữa. Thấy Du Mộ Nghiêm đi đến, mọi người liền lập tức nhường đường chúc mừng, "Đại sư huynh, chúc huynh thuận buồm xuôi gió, có đại sư huynh ở đây, chúng ta nhất định có thể thắng." Du Mộ Nghiêm mỉm cười đáp, "Đa tạ mọi người, đại sư huynh nhất định phải đi đường cẩn thận đó." Tiêu Nhiên Du bước xuống lạnh nhạt nói, "Mau tránh đường." Hắn sử dụng dây leo dọn đường đi trước mặt. Mọi người lại kinh ngạc hô lên, "Là Ngũ sư huynh kìa, đừng cản đường." Vương Tiểu Vũ trong đám người trong lòng có dự cảm không lành, sao bọn họ xuống dưới đây rồi? Đột nhiên có dự cảm không lành đó, để phòng hờ bất chắc, mình vẫn là rời khỏi nơi này trước. Cô quay người lại định rời đi nhưng không may va phải ai đó. "Oái, nhiều người quá, mình không thể chui ra ngoài được, làm ơn tránh ra." Đột nhiên phía sau cô có tiếng nói lạnh lùng, "Này, ngươi!" Vương Tiểu Vũ cả người cứng đờ lại. Du Mộ Nghiêm dịu dàng nói, "Thì ra là ở đây." Tiêu Nhiên Du nhìn cô lạnh lùng hỏi, "Đã đợi nửa ngày trời rồi, sao vẫn chưa lên đó hả?" Vương Tiểu Vũ sợ hãi lẩm bẩm trong lòng, "Không phải đang gọi ta, không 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 phải đang gọi ta." Du Mộ Nghiêm mỉm cười gọi cô, "Mau qua đây đi, sư đệ Tiểu Vũ." Vương Tiểu Vũ khóc không ra nước mắt, "Vẫn đúng là ta mà, tại sao cứ luôn là ta chứ?" Cô cười gượng quay đầu lại, Thì không biết các sư huynh gọi ta có việc gì nhỉ?" Cổ tay cô đột nhiên bị nắm chặt lại. Tiêu Nhiên Diêm nhíu mày nói, "Tất nhiên là đợi ngươi cùng nhau xuất phát rồi." "Đi thôi." Vương Tiểu Vũ ngơ ngác hỏi, "Hả? Xuất phát đi đâu?" Du Mộ Nghiêm đặt tay lên vai cô mỉm cười đáp, "Tất nhiên là Hồng Đỉnh chi tranh, mọi người phải cùng nhau đi đó." Vương Tiểu Vũ hoảng hốt trong lòng, "Ta cũng đâu có biết đánh nhau, tại sao phải kêu ta đi cùng làm gì trời? Hơn nữa, khung cảnh quen thuộc này lại là sao nữa đây?" Tiêu Nhiên Du nắm lấy tay Vương Tiểu Vũ kéo đi, "Đi thôi, đừng nắm kéo nhau nữa." Vương Tiểu Vũ khó xử, "Nhưng mà, thì." Du Mộ Nghiêm mỉm cười nắm lấy vai cô kéo về. "Ôi trời, Ngũ sư đệ đừng lỗ mãng quá, sẽ dọa sợ sư đệ Tiểu Vũ đó." Vương Tiểu Vũ sửng sốt, "Đại sư huynh." Tiêu Nhiên Du tức giận nắm chặt lấy tay Vương Tiểu Vũ nhíu mày nhìn Du Mộ Nghiêm, "Hả? Huynh đang nói cái gì cơ?" Du Mộ Nghiêm nắm chặt lấy vai cô mỉm cười nhìn Tiêu Nhiên Du, "Ngũ sư đệ phải ấm áp hơn một chút." Nhìn hai người đàn ông đang chiến tranh ngầm, Vương Tiểu Vũ bất lực nghĩ thầm, cho nên nói, "Rốt cuộc tại sao phải kéo mình?" "Này." Vương Tiểu Vũ khó xử ngẩng đầu lên, "Ngũ sư huynh." Tiêu Nhiên Du nhìn thẳng vào mắt cô nói, "Đi theo ta." Vương Tiểu Vũ sửng sốt, "Hả? Dạ vâng." Sao mình lại cảm thấy Tiểu Ngũ có vẻ đang tức giận vậy, tại sao nhỉ? Nhưng so với đại sư huynh thì Tiểu Ngũ sẽ tương đối an toàn hơn. Vương Tiểu Vũ liền bị Tiêu Nhiên Du kéo đi, cô chạy nhanh đuổi theo hắn bất lực nói, "Ngũ sư huynh, huynh đi nhanh quá rồi đó."
Tiêu Nhiên Du bực bội nói. Lại nhải miết. Du Mộ Nghiêm đứng đằng sau ánh mắt buồn bã nhìn hai người rời đi, nhìn thấy Vương Tiểu Vũ đi đến, Y Hiểu Hiểu vui vẻ chạy ra. Sư đệ Tiểu Vũ, cô ta vui vẻ khoe, ta đã đề nghị dẫn đệ xuất phát cùng đó, không ngờ các sư huynh cũng đồng ý, tốt quá đi. Vương Tiểu Vũ bất lực nghĩ thầm, thì ra kẻ đầu sỏ lại là cô, Tiêu rồi, đáng yêu quá. Mình không thể giận luôn. Liễu Lẫm nhìn cô mỉm cười nói, nếu là sư đệ Tiểu Vũ thì chúng ta đã từng gặp mặt rồi, chắc là không cần giới thiệu nữa. Cô nhìn hai người trước mặt ngoan ngoãn chào hỏi, Thất Ngũ sư huynh, Thất sư tỷ. Liễu Lâm mỉm cười nói tiếp, sau này chúng ta sẽ cùng nhau lên đường, có chuyện gì thì cứ việc hỏi. Hạ Nhất Vân mặt không cảm xúc nhìn Vương Tiểu Vũ, sư đệ Tiểu Vũ thì ra chính là ngươi. Được thôi, ta cũng đồng ý cho ngươi đi theo vậy. Vương Tiểu Vũ cứng ngắc trả lời, đa tạ sư huynh và sư tỷ. Nhiều người quá, chỉ cần sự gia nhập của mình khiêm tốn một chút thì chắc sẽ không thay đổi nhiều nhỉ. Y Hiểu Hiểu nhìn cô gọi, sư đệ Tiểu Vũ, nào, để ta giới thiệu Thập Nhất sư huynh cho đệ biết nhé. Vương Tiểu Vũ ngạc nhiên nhìn sang, Thập Nhất sư huynh. Y Hiểu Hiểu mỉm cười chỉ sang Thập Nhất bên cạnh giới thiệu, đúng đó, Thập Nhất sư huynh vừa mới xuất quan, huynh ấy cũng sẽ xuất phát cùng chúng ta. Vương Tiểu Vũ mỉm cười chào hỏi, ồ, chào Thập Nhất sư huynh ạ. Trong lòng cô muốn khóc điên lên rồi, không tốt một chút nào ia, tên này. Thấy cô khóc Y Hiểu Hiểu lo lắng hỏi, oái, sao đệ lại khóc rồi? Thập Nhất nhíu mày nhìn cô, chính là hắn sao? Vương Tiểu Vũ bất lực trong lòng, tên này là. Thập Nhất trầm mặc nhìn cô, nhìn dáng vẻ yếu đuối như vậy, quả nhiên là người bình thường. Vương Tiểu Vũ vẫn chìm ngập trong cảm xúc trong lòng, tên này là một trong những nhân vật phản diện, nam phụ số 3 si tình, yêu thầm nữ chính rất nhiều năm nhưng không có được nữ chính, từ đó hắc hóa, tuy rằng bây giờ hắn vẫn chưa hắc hóa. Y Hiểu Hiểu lo lắng hỏi, sư đệ Tiểu Vũ không sao chứ? Vương Tiểu Vũ đau lòng nhìn Y Hiểu Hiểu, nhưng mà hắn sẽ là một trái bom hẹn giờ khi ở bên cạnh Hiểu Hiểu đó. Y Hiểu Hiểu lo lắng gọi, sư đệ Tiểu Vũ. Vương Tiểu Vũ càng đau lòng hơn, Hiểu Hiểu tội nghiệp quá. Y Hiểu Hiểu luống cuống tay chân vội hỏi, sao đệ lại khóc dữ hơn vậy? Vương Tiểu Vũ bật khóc hu hu đáp, không sao, chỉ là vì đệ yếu như vậy cho nên có hơi sợ một chút, đệ còn lo lắng sẽ liên lụy mọi người nữa. Cô nhìn Y Hiểu Hiểu không biết làm sao, ta nên làm sao giải cứu cô đây? Đột nhiên có một bàn tay xuất hiện xoa mạnh đầu cô. Đồ ngốc. Tiêu Nhiên Du nhíu mày nói, có gì mà phải sợ chứ, ngươi chỉ việc đi theo bọn ta là được rồi. Vương Tiểu Vũ rưng rưng nước mắt nhìn hắn. Ngũ sư huynh. Tiêu Nhiên Du cáu kỉnh nhắc nhở, có thời gian suy nghĩ lung tung thì chi bằng suy nghĩ lát nữa đem theo cái gì lên đường đi. Ngươi cũng đâu được phép sử dụng pháp bảo, đừng đem theo nhiều đồ quá. Vương Tiểu Vũ ngoan ngoãn đáp, vâng. Lúc này có một chiếc khăn đưa qua, nào, lau mặt đi. Du Mộ Nghiêm mỉm cười trấn an cô, đừng sợ, trên cả đoạn đường sẽ có các loại trận dịch chuyển, đường đi cũng ngắn lắm. Vương Tiểu Vũ bất lực đáp, dạ, đa tạ đại sư huynh. Du Mộ Nghiêm dịu dàng nói tiếp, hơn nữa, bọn ta đều sẽ bảo vệ đệ, cho nên đệ đừng lo lắng quá nhé. Vương Tiểu Vũ thở dài trong lòng, tuy rằng mình thực sự rất muốn ở lại môn phái, nhưng xem ra mình không thể từ chối rồi, hơn nữa, mình cũng lo lắng cho Hiểu Hiểu. Thập Nhất sư huynh này nhất định cần phải cẩn thận. Cô ngước đầu lên, điều quan trọng nhất là, Y Hiểu Hiểu nhìn cô nghiêm túc nói, sư đệ Tiểu Vũ, ta nhất định sẽ bảo vệ đệ mà. Hạ Nhất Vân ở bên cạnh tức giận lên tiếng, còn chưa lên đường thì đã sợ thành ra như vậy rồi, chi bằng thì đừng có đi. Liễu Lâm bên cạnh cười gượng nói, sư đệ Tiểu Vũ chỉ là lo lắng mà thôi, không cần quá nghiêm khắc với đệ ấy đâu. Thất sư tỷ. Tiêu Nhiên Du hừ lạnh nhìn Du Mộ Nghiêm, lo lắng không đâu. Du Mộ Nghiêm vẫn mỉm cười nhìn Vương Tiểu Vũ, cứ việc yên tâm nhé, sư đệ Tiểu Vũ. Vương Tiểu Vũ cảm động nhìn mọi người đều rất quan tâm đến mình, xem ra mình không còn là người ngoài cuộc rồi, mà là. Cô cười vui vẻ nhìn mọi người đáp, đa tạ nhé. Một thành viên trong số bọn họ, một người âm thầm quan sát nhất cử nhất động của Thiên Đạo Tông từ xa. Thiên Đạo Tông viện cũng xuất phát rồi, vậy thì cái gọi là kế hoạch của ngươi đâu? Mị Kỳ, người đàn ông ngồi trên ghế cao lạnh lùng nhìn Nhậm Kỳ bên dưới. Nhậm Kỳ cung kính sợ hãi bẩm báo, hồi bẩm ma đế, đại đệ tử của Thiên Đạo Tông viện có tu vi cao hơn những gì mà ta tưởng tượng, phân thân mà thuộc hạ phái đi cũng bị hắn nhìn thấu. Ma đế nhàm chán hỏi, cho nên đây chính là cái cớ cho việc ngươi thất bại sao? Nhậm Kỳ sợ hãi, thuộc hạ là thuộc hạ bất tài, nhưng thực sự là vì tên Du Mộ Nghiêm đó che giấu quá lợi hại, có vẻ mọi thứ đều được hắn biết hết vậy. Ma đế tò mò hỏi, Du Mộ Nghiêm sao? Nói ra thì ta có một chút ấn tượng đấy, có vẻ từng nghe ở đâu đó rồi. Nhậm Kỳ nhìn hắn cầu xin, xin ma đế hãy cho thuộc hạ thêm một cơ hội, thuộc hạ nhất định. Ma đế giơ tay lên ngắt lời cô ta. Xích U đột nhiên xuất hiện, tham kiến ma đế. Nhậm Kỳ nhíu mày nhìn hắn, tứ cung chủ. Xích U khoác áo choàng đen bên ngoài mỉm cười nhìn cô ta, lâu rồi không gặp. Mị Kỳ. Ma đế lạnh lùng ra lệnh cho Xích U làm rõ lai lịch của Du Mộ Nghiêm, tiếp tục kế hoạch, lần sau ta muốn nghe được tin tốt. Xích U bình tĩnh đáp, thuộc hạ tuân lệnh. Nhậm Kỳ cung kích trả lời, thuộc hạ tuân lệnh. Bên ngoài, Xích U đuổi theo Nhậm Kỳ, Tiểu Kỳ Kỳ, đừng đi nhanh thế chứ, lâu rồi không gặp, chúng ta ôn lại chuyện cũ đi. Tiểu Kỳ Kỳ. Nhậm Kỳ quay đầu lại tức giận nhìn hắn, câm miệng, không được phép gọi bổn cung như vậy. Xích U tỏ vẻ đau lòng nhìn cô ta, Tiểu Kỳ Kỳ nói chuyện đau lòng lắm đó, cô cũng nghe ma đế nói rồi,
nhiệm vụ lần này rõ ràng cần chúng ta cùng nhau hợp tác đấy. Nhậm Kỳ nhíu mày nhìn hắn, lần trước chỉ là đi thăm dò, nhưng ngươi lại bắt cóc một đám trẻ, xém chút nữa là phá hoại chuyện tốt của bổn cung rồi, lần này đừng hòng bổn cung hợp tác với ngươi. Lần này, một mình bổn cung vẫn có thể giải quyết, ta không cho phép ngươi nhúng tay vào. Nói xong cô ta liền tức giận xoay người rời đi. Xích U đứng đằng sau cười nham hiểm, ôi trời, nếu không nhúng tay vào thì đáng tiếc lắm, suy cho cùng, ta đã chuẩn bị một món đồ rất thú vị đó. Hắn ta cười một cách nham hiểm, hi hi, Thiên Đạo Tông viện sao? Tại Thiên Tông Sơn, một chàng trai gánh củi nhìn ông lão trước mặt gọi, cha ơi, tại sao lần nào chúng ta cũng phải đi xa như vậy, đến nơi này để đốn củi thế ạ? Ông lão xách một bó củi lớn trên lưng đáp, chuyện này sao? Ông lão đột nhiên mỉm cười nói, chắc là vì lão phu muốn lần nữa gặp được tiên nhân đấy. Chàng trai đằng sau tò mò hỏi, tiên nhân? Là tiên nhân có thể bay sao? Bọn họ thực sự tồn tại sao ạ? Ông lão mỉm cười kể lại, tất nhiên là tồn tại rồi, chắc là 25 năm về trước, lão phu thỉnh thoảng đi ngang qua đây thì đã nhìn thấy một tiên nhân bay lượn trên không trung. Nhiều năm trôi qua như vậy, lần nào lão phu cũng đến đây đốn củi, có lúc lão phu cũng nghi ngờ bản thân có phải nhìn nhầm rồi. Hề, ông lão kinh ngạc nhìn một người nằm dựa vào gốc cây trước mặt, sao lại có người nằm ở đây vậy? Ông lão đi đến nhìn Vương Tiểu Vũ khẽ gọi, tỉnh dậy đi, tiểu huynh đệ, tỉnh dậy đi, tiểu huynh đệ. Vương Tiểu Vũ từ từ mở mắt ra mệt mỏi hỏi, đã lúc nào rồi? Cô thở dài đứng dậy, không ngờ mình đi một hồi lại ngủ mất. Ông lão lo lắng nhìn cô hỏi, tiểu huynh đệ không sao chứ? Trông người rất mệt mỏi đó. Vương Tiểu Vũ cảm kích nhìn ông lão, không sao, lát nữa chắc sẽ có người đến đón con. Lúc này có tiếng hô lớn vang lên, tìm thấy rồi. Vương Tiểu Vũ vui mừng quay đầu lại, quá tốt rồi, cũng may không bị bỏ lại phía sau quá nhiều. Đột nhiên có từng sợi dây leo quấn chặt lấy người cô. Hề, Tiêu Nhiên Du ôm lấy cô lên giận dữ nói, chỉ là không chú ý có một chút thì ngươi đã biến mất rồi. Không theo kịp thì bộ không biết mở miệng ra nói sao. Vương Tiểu Vũ ấp úng giải thích, ta chỉ là có hơi mệt thôi, nhắm mắt một cái thì ta đã bị bỏ lại phía sau rồi. Lần sau ta nhất định sẽ chú ý hơn. Tiêu Nhiên Du hừ lạnh một tiếng, còn có lần sau thì ta sẽ trói ngươi lại rồi kéo đi đấy. Du Mộ Nghiêm dịu dàng lên tiếng, suy cho cùng cũng đi suốt một ngày một đêm mà, sư đệ Tiểu Vũ mệt cũng là rất bình thường. Một dòng nước ấm áp bao quanh lấy cô, Vương Tiểu Vũ liền bay vào lòng Du Mộ Nghiêm. Tiên linh thủy có thể giảm bớt mệt mỏi, chữa trị vết thương, bây giờ đệ có phải đã khỏe hơn rồi không? Vương Tiểu Vũ sửng sốt nhìn hắn, đại sư huynh, đúng là khỏe hơn rồi. À thì, đại sư huynh có thể để ta xuống trước không? Du Mộ Nghiêm mỉm cười nhìn cô nói, nếu còn có chỗ nào không khỏe thì đệ nhất định phải nói cho ta biết đó. Vương Tiểu Vũ mỉm cười đáp, dạ vâng, đa tạ đại sư huynh. Du Mộ Nghiêm mỉm cười đáp, không cần khách sáo. Tiếng hô lo lắng vang lên, sư đệ Tiểu Vũ. Y Hiểu Hiểu chạy nhanh đến bổ nhào ôm lấy cô, quá tốt rồi, cuối cùng cũng tìm được đệ. Vương Tiểu Vũ ngạc nhiên nhìn Y Hiểu Hiểu, Y Hiểu Hiểu lo lắng nhìn cô nói, đệ đột nhiên biến mất, làm cho bọn ta lo chết đi được. Vương Tiểu Vũ áy náy xin lỗi, chỉ là nhất thời bất cẩn, sau này đệ sẽ không như vậy nữa. Du Mộ Nghiêm mỉm cười đề nghị, hay là sư đệ Tiểu Vũ ngồi lên con hạc giấy của tiểu sư muội, như vậy thì không chỉ có thể theo kịp, mà cũng không mệt nữa. Tiêu Nhiên Du cũng lạnh lùng lên tiếng, nhân tiện đưa túi của ngươi cho ta, lúc cần thì hỏi ta là được, người phàm đúng là phiền phức, cái gì cũng phải đem theo. Y Hiểu Hiểu mỉm cười nhìn Vương Tiểu Vũ, ý kiến hay đó. Vương Tiểu Vũ gật đầu đáp, dạ vâng. Cô ngồi trên con hạc mỉm cười vẫy tay với ông lão đốn củi, lão gia gia, đa tạ các người đã đánh thức con, vậy thì tạm biệt nhé. Ông lão chưa hết kinh ngạc ấp úng đáp, Sau khi mọi người rời đi, chàng trai nhìn ông lão hỏi, thì, cha ơi, lẽ nào bọn họ chính là tiên nhân ở trong truyền thuyết? Ông lão ngập ngừng đáp, chắc là vậy rồi. Chàng trai đằng sau khó hiểu hỏi, nhưng mà, tại sao tiên nhân cũng biết mệt chứ? Bên này Vương Tiểu Vũ ngồi trên con hạc mệt mỏi ngáp dài một tiếng, buồn ngủ quá đi. Chào mọi người, ta là Vương Tiểu Vũ, chính là vào hôm qua, một khán giả bình thường như ta đã tạm thời trở thành nhân vật ở trong phim, lên đường cùng với các nhân vật chính. Sự thật chứng minh, trong thế giới tu chân, người phàm thực sự quá yếu, bay lượn một ngày một đêm, mới vừa đáp đất thì người rất buồn ngủ. Như ta rất nhớ nhung đến chiếc giường mềm mại ở trong phòng của mình, ta thực sự hy vọng tất cả mọi chuyện mau chóng kết thúc, sau đó ta sẽ quay về thế giới hiện thực. Thấy mấy người đã quay trở về, mọi người liền vui vẻ hô lên, quay về rồi. Hạ Ngất Vân giận dữ mắng, đúng thật là chậm chạp quá đi, cho nên nói mới đầu thì nên vứt hắn vào không gian dự trữ cho rồi, tiện biết bao. Liễu Lâm bên cạnh vội lên tiếng giảng hòa, không khí ở trong không gian dự trữ rất ít. Sư đệ Tiểu Vũ suy cho cùng cũng là người phàm, không ở đó được đâu. Thất sư tỷ. Vương Tiểu Vũ áy náy nhìn mọi người, xin lỗi, đã để mọi người lo lắng rồi, sau này ta nhất định sẽ theo sát mọi người hơn. Du Mộ Nghiêm nhìn đám người Hạ Nhất Vân hỏi, nhưng chúng ta không phải đã hẹn gặp nhau ở trên đỉnh núi sao? Tại sao các sư đệ lại đợi bọn ta ở đây vậy? Liễu Lâm chỉ tay về phía sau nói, bọn đệ cũng tính lên đó rồi, nhưng lúc đi đến đó thì phát hiện cái này. Cách đó không xa liền phát hiện một người bị thương nặng nằm dưới đất. Du Mộ Nghiêm nhìn người dưới đất khẽ nói, đây là, khí tức có vẻ là tu sĩ trúc cơ đấy. Tiêu Nhiên Du cau mày lại, lẽ nào là tán tu sao? Đột nhiên ma khí từ dưới đất chui ra, đám người phía trước xì xào bàn tán, khí tức hỗn loạn.
chắc là bị thương nặng, lẽ nào là bị kẻ thù truy sát, trang phục này là Thiên Vân môn. Đằng sau Y Hiểu Hiểu nhíu mày nói, đúng là kỳ lạ, Thiên Vân môn cách nơi này rất xa, cho dù đi đến Hồng Đỉnh thành thì cũng không cần đi đường vòng để đến cổng dịch chuyển của Tiên Tông Sơn. Vương Tiểu Vũ khẽ đáp, có lẽ hắn thực sự bị truy sát nhỉ. Cô nghĩ thầm, kỳ lạ, sao mình lại cảm thấy khung cảnh này rất quen thuộc thế, có vẻ có một phân cảnh ở trong phim. Trường khí từ dưới đất chui ra càng ngày càng nhiều, Vương Tiểu Vũ chợt bừng tỉnh, mình nhớ ra rồi, tình tiết ở đây là. Cô vội xoay người lại, Y Hiểu Hiểu ngạc nhiên nhìn cô, sư đệ Tiểu Vũ. Nhìn trường khí dày đặc từ dưới đất chui lên, Vương Tiểu Vũ liền biến sắc. Mọi người đang gặp nguy hiểm, đây là. Y Hiểu Hiểu sợ hãi hỏi, đó là cái gì thế? Vương Tiểu Vũ mặt tái nhợt, là cái bẫy. Nhìn trường khí bùng lên mạnh mẽ, cô vội hét lên, là trường khí, tiêu rồi. Bây giờ Hiểu Hiểu vẫn chưa biết làm sao ứng phó trường khí. Lúc này Y Hiểu Hiểu mặt tái nhợt sợ hãi, đây rốt cuộc là cái gì thế? Nhiều quá, bọn chúng sắp xong qua đây rồi. Vương Tiểu Vũ nghĩ thầm, lúc này thì đại sư huynh sẽ đến giải cứu. Đột nhiên Thập Nhất xông lên, hắn kéo Y Hiểu Hiểu lại rồi rút một lá bùa ra, cẩn thận. Vương Tiểu Vũ thấy vậy liền gào thét trong lòng, không phải là ngươi a, đi sai kịch bản rồi. Cô liền biến sắc nhìn chứng khí sắp tấn công về phía mình, tiêu rồi. Nhất thời mất tập trung thì chứng khí xông lên đây rồi, hạc giấy sắp bị. Hạc giấy liền thu nhỏ lại, Vương Tiểu Vũ bị ngã xuống đất. Cô sợ hãi lùi lại phía sau, lại bám lấy mình nữa rồi. Thế giới bên ngoài đáng sợ quá, mình muốn quay về, nhiều quá, đi đâu cũng có, nhất định phải nhân lúc Hiểu Hiểu bọn họ không chú ý thì trốn đi mới được. Cô liền móc điều khiển trong túi ra, sử dụng remote, nhưng chưa đợi cô sử dụng thì có một cánh tay cầm lá bùa từ sau vươn ra. Vương Tiểu Vũ sửng sốt, không gian xung quanh liền tạm ngừng. Nhìn thấy Du Mộ Nghiêm xông ra bảo vệ mình, cô liền khó hiểu, tại sao đại sư huynh lại qua đây chứ? Sao đại sư huynh không đi cứu Hiểu Hiểu mà đi cứu mình làm cái gì trời? Tại sao chứ? Cô liền hốt hoảng nhìn xung quanh, hơn nữa, đại sư huynh còn đến ngay lúc mình nhấn nút tạm dừng nữa. Lẽ nào hắn nhìn thấy remote rồi? Tuyệt đối đừng mà, nếu không thì nhất định sẽ lại nghi ngờ mình là nhân vật đáng ngờ nào đó mất. Cô vội cất chiếc điều khiển vào người. Chắc vẫn chưa nhìn thấy nhỉ? Suy cho cùng hắn đang chuyên tâm đối đấu với chứng khí mà. Thấy thời gian từ từ chuyển động trở lại, Vương Tiểu Vũ nghĩ thầm, quả nhiên là vậy, duy trì khoảng cách nhất định thôi. Loẹt xẹt, thời gian tạm dừng đã hết. Du Mộ Nghiêm nghiêm túc nói, cẩn thận, đây là chứng khí, mau chóng lùi về sau. Lá bùa bay ra nhanh chóng đẩy lùi chứng khí. Du Mộ Nghiêm lo lắng nhìn cô hỏi, tạm thời an toàn rồi, sư đệ Tiểu Vũ không sao chứ? Có bị nhiễm không? Thấy bên cạnh trống không hắn đứng hình một chút, Vương Tiểu Vũ ngồi cách xa hắn một chút cười gượng, thì đại sư huynh, ta đang ở đây nè. Du Mộ Nghiêm ngạc nhiên nhìn cô, hả? Cô khóc thầm trong lòng, xin lỗi, tuy rằng chứng khí rất đáng sợ, nhưng đại sư huynh cũng đáng sợ không kém đó. Vương Tiểu Vũ mỉm cười nhìn hắn nói, đa tạ đại sư huynh nhé. Đại sư huynh vất vả rồi. Lúc này Tiêu Nhiên Du giận dữ mắng lớn, không ngờ chứng khí lại đột nhiên xuất hiện. Này, ngươi không sao chứ? Vương Tiểu Vũ quay đầu lại, Ngũ sư huynh, ta không sao, là đại sư huynh đã kịp thời cứu ta đó. Thấy Du Mộ Nghiêm nhìn mình chăm chú, Vương Tiểu Vũ giật mình, đại sư huynh. Du Mộ Nghiêm mỉm cười nhìn cô đáp, không sao, đây là việc mà người thân là sư huynh nên làm mà. Vương Tiểu Vũ sợ hãi đổ đầy mồ hôi hột. Biểu cảm này của đại sư huynh, không phải chứ? Hy vọng là mình nghĩ nhiều rồi, bởi vì mình sợ nếu sử dụng remote ở trước mặt người khác thì có thể sẽ rơi vào nguy hiểm bị cướp mất remote, cho nên từ trước đến giờ mình chỉ sử dụng remote ở trong trạng thái ẩn nấp. Suy cho cùng, tốc độ tay của người phàm ở đây vốn dĩ không nhanh bằng tu sĩ. Tiêu Nhiên Du nhíu mày nhìn hai người cười nói vui vẻ, tên này, lẽ nào? Du Mộ Nghiêm mỉm cười nhìn Vương Tiểu Vũ hỏi, không bị thương chứ? Vương Tiểu Vũ cười đáp, không có. Tiêu Nhiên Du tức giận kéo tay cô đi theo ta. Vương Tiểu Vũ ngơ ngác hỏi, sao vậy, Ngũ sư huynh? Du Mộ Nghiêm mỉm cười nhìn hai người rời đi, xem ra mình phải chú ý hơn mới được. Đi đến một góc không người, Vương Tiểu Vũ cười gượng nhìn Tiêu Nhiên Du hỏi, thì Ngũ sư huynh có việc gì cần tìm ta thế? Tiêu Nhiên Du vỗ mạnh tay lên thân cây đằng sau cô. Vương Tiểu Vũ giật bắn mình ngơ ngác nhìn hắn. Tiêu Nhiên Du nhíu mày nhìn cô hỏi, tại sao Du Mộ Nghiêm lại cứu ngươi? Lẽ nào hắn được phát hiện được điều gì rồi? Vương Tiểu Vũ nhìn hắn trả lời, ta cũng không biết rõ nữa. Tiêu Nhiên Du cau mày nhìn cô hỏi tiếp, lúc trước ngươi có từng làm chuyện gì để lộ thân phận của tiền bối ở trước mặt hắn không? Vương Tiểu Vũ lắc đầu nói, chắc chắn là không có. Vị tiền bối đó chỉ xuất hiện ở trước mặt Ngũ sư huynh thôi, cũng chỉ có ngươi mới dễ dàng bị gạt, còn đại sư huynh đó thì ta vốn dĩ không dám gạt luôn đó. Tiêu Nhiên Du nhìn cô hỏi lại, thật sao? Ngươi dám chắc? Vương Tiểu Vũ mỉm cười khẳng định, thật mà. Tiêu Nhiên Du thở phào nhẹ nhõm, hắn dựa gần vào người cô. Vương Tiểu Vũ ngạc nhiên nhìn hắn, Ngũ sư huynh. Tiêu Nhiên Du nhắm chặt mắt lại nhắc nhở, sau này tránh xa huynh ấy ra, ta sẽ bảo vệ ngươi. Vương Tiểu Vũ ngơ ngác trả lời, vâng, bảo vệ mình, chắc là bảo vệ tiền bối nhỉ. Cô áy náy rũ mắt xuống, Tiểu Ngũ thực sự rất để tâm đến tiền bối, nhưng đó lại là người không hề tồn tại, cứ tiếp tục lừa gạt như vậy, thực sự ổn sao? Mình nên làm sao? Cô đột nhiên nhớ ra nhìn Tiêu Nhiên Du nhắc nhở, đúng rồi, Ngũ sư huynh nhất định phải chú ý người đó.
Tiêu Nhiên Du nhìn cô hỏi, chú ý ai cơ? Vương Tiểu Vũ lo lắng nói, chính là tu sĩ bị thương đó, huynh không cảm thấy sự xuất hiện của hắn rất trùng hợp sao? Vô cùng đáng ngờ đó. Tiêu Nhiên Du nhìn nàng nói, ta thấy ngươi vốn dĩ không nghi ngờ, mà là chắc chắn nhỉ, lúc trước ngươi cũng rất chắc chắn nói nữ nhân đó có vấn đề. Lẽ nào là do tiền bối đó đã nói cho ngươi biết? Vương Tiểu Vũ chột dạ nhìn hắn, đúng vậy. Tiêu Nhiên Du lạnh lùng đáp, biết rồi, ta sẽ chú ý hơn, đi thôi. Vương Tiểu Vũ nhìn hắn, được, dùng danh nghĩa của tiền bối để nhắc nhở, có vẻ có hiệu quả hơn. Đêm khuya, đống lửa nhỏ cháy phừng phực lên, người bị ngất lúc sáng mỉm cười nhìn mọi người nói, tại hạ là Triệu Vân của Thiên Vân môn, ta đã nghe danh của Thiên Đạo Tông viện rất nhiều, đa tạ các vị đạo hữu đã giúp đỡ, lần này đến Tiên Tông Sơn là vì để đi đến trận dịch chuyển của Hồng Đỉnh Thành. Du Mộ Nghiêm mỉm cười hỏi, bọn ta cũng là vì đi đến trận dịch chuyển của Hồng Đỉnh Thành, nhưng tại sao nơi này lại có chứng khí vậy? Y Hiểu Hiểu ngồi bên cạnh lo lắng nhìn Vương Tiểu Vũ hỏi, sư đệ Tiểu Vũ không sao chứ? Vương Tiểu Vũ mỉm cười đáp, không sao, tỷ yên tâm đi. Triệu Vân nhìn mọi người nghiêm túc nói, chắc là mọi người xuất phát trễ, cho nên mới không nhận được tin tức. Thực ra gần đây, nhưng người đi đến trận dịch chuyển của Hồng Đỉnh Thành đều gặp sự cố, còn nghe nói. Du Mộ Nghiêm gật đầu đáp, thì ra là như vậy, không ngờ lại xảy ra chuyện như vậy. Thế thì, Vương Tiểu Vũ ngồi bên cạnh cười thầm, he, mình kịp thời kéo Hiểu Hiểu ngồi bên cạnh đại sư huynh, mình cũng đã có thể cảm nhận được ánh mắt oán hận của tên thập nhất đó rồi. Liễu Lâm nhìn cô nói, sư đệ Tiểu Vũ, đệ nhìn vạt áo của đệ kìa, hình như bị bẩn rồi đó. Vương Tiểu Vũ ngạc nhiên, cô vội quay đầu lại nhìn vạt áo phía sau, oái, là thật nè, chắc là bị bẩn trong lúc trốn chứng khí. Liễu Lâm mỉm cười nói, hay là đệ cởi ra để ta giặt giúp đệ nhé. Vương Tiểu Vũ cười gượng từ chối, không cần, đệ tự giặt cũng được. Liễu Lâm cũng không miễn cưỡng nữa, ta nhớ phía sau khu rừng đó có nước, nếu lạnh quá thì có thể đem theo hỏa linh thạch. Vương Tiểu Vũ cảm kích nhìn hắn, dạ vâng, đa tạ Thập Ngũ sư huynh. Liễu Lâm nhìn cô dặn dò, nếu có chuyện gì thì cứ việc hét lớn là được. Vương Tiểu Vũ mỉm cười đáp, dạ vâng, đệ đi rồi về liền. Ra ngoài cũng được 2 ngày rồi, nhưng mình không được tắm rửa gì cả, nhân lúc bây giờ đi tắm rửa, chắc không sao đâu nhỉ. Tiêu Nhiên Du đang ngồi bỗng nhiên chú ý sang bên cạnh, hắn nhìn Liễu Lâm hỏi, tên đó phải đi đâu vậy? Liễu Lâm mỉm cười đáp, y phục của sư đệ Tiểu Vũ bị dơ rồi, cho nên đệ ấy cần đi giặt. Tiêu Nhiên Du mắng một câu, đúng là đồ ngốc, đã là lúc nào rồi, không ngờ còn có tâm trạng giặt đồ nữa. Rồi hắn lại liếc nhìn Du Mộ Nghiêm đang cười nói bên cạnh, Du Mộ Nghiêm, rốt cuộc tại sao huynh lại quan tâm một đệ tử ngoại môn đến thế? Lẽ nào huynh ấy thực sự phát hiện được điều gì rồi? Tóm lại, tuyệt đối không thể để huynh ấy biết được sự tồn tại của tiền bối đó. Đột nhiên hắn nhớ ra, đúng rồi, một tay nải xuất hiện. Tiêu Nhiên Du cầm tay nải trong tay bất lực nói, túi của tên đó đang ở chỗ của ta, không ngờ hắn lại quên đem theo đồ thay luôn. Liễu Lâm gật đầu đáp, thật đó, có cần đệ đi đưa cho đệ ấy không? Tiêu Nhiên Du lạnh lùng từ chối, không cần, ta đúng lúc phải đi tuần tra ở gần đây. Liễu Lâm mỉm cười nói, thực ra Ngũ sư huynh rất quan tâm đến sư đệ Tiểu Vũ đó. Tiêu Nhiên Du lạnh lùng nói, xàm xí. Hắn nghĩ thầm, tên đó chắc sắp giặt đồ xong rồi nhỉ. Bên này, Vương Tiểu Vũ khẽ chạm chân xuống nước. Oa, hỏa linh thạch đúng là thần kỳ mà, chỉ cần để ở trong nước thì lập tức nóng lên liền, nhiệt độ nước vừa hay thích hợp, giống như là tắm suối nước nóng vậy. Tuy rằng không có đèn, nhưng có ánh trăng ở đây thì vẫn có thể nhìn rõ được. Vương Tiểu Vũ ngồi trên bờ, hai chân thả xuống nước, thực sự rất muốn ngâm mình một cách thoải mái như vậy đó. Cô ngồi xuống ngâm mình trong nước nóng, gương mặt đầy thoải mãn. Suy cho cùng, 2 ngày nay cứ lên đường liên tục, bọn họ là tu sĩ thì sẽ có cách tránh được bụi bặm, nhưng một người bình thường như mình thì sao mà chịu cho nổi. Cộng thêm chuyện xảy ra sáng nay nữa, bây giờ nghĩ lại thì làm như vậy không phải càng dễ bị nghi ngờ hơn sao? Đến lúc nào mình mới có thể sửa đổi cái tật nghĩ gì làm đó của mình đây? Kích động làm ma quỷ, không thể được, thôi bỏ đi, không quan tâm nữa. Dù sao đã xảy ra rồi, sau này cố gắng né tránh hơn thôi. Vương Tiểu Vũ đứng bật dậy, nghe thấy tiếng động lạ đằng sau cô ngạc nhiên, hề, tiếng gì vậy? Vương Tiểu Vũ xoay người lại, là tiếng gió sao? Hay là? Lúc này Tiêu Nhiên Du đi đến, là ở bên này sao? Hắn vén tán cây lên hỏi, này, giặt đồ xong chưa? Túi của ngươi. Vương Tiểu Vũ ngạc nhiên nhìn hắn, Ngũ sư huynh, sao hắn lại đến đây? Tiêu Nhiên Du sửng sốt, cái gì? Thì ra ngươi đang tắm rửa. Tiếng gió xào xạc. Lúc này Vương Tiểu Vũ cũng phản ứng lại, cô sợ hãi bịt miệng lại gào thét trong lòng. Cô vội ngồi xuống, gió thổi đến cũng đúng lúc quá rồi đó, hơi nóng xém chút nữa là bay theo gió luôn rồi. Vương Tiểu Vũ vội cúi người xuống nhìn hắn hỏi, Ngũ sư huynh tìm ta có việc gì thế? Tiêu Nhiên Du nhíu mày nhìn cô, ngươi. Vương Tiểu Vũ sợ hãi căng thẳng nhìn hắn, lẽ nào hắn phát hiện rồi? Cô lắp bắp hỏi, sao vậy? Tiêu Nhiên Du, ngươi. Hắn ném tay nải xuống đất cho cô. Vương Tiểu Vũ ngạc nhiên, hề, túi. Làm xong Tiêu Nhiên Du liền xoay người rời đi, tắm xong thì mau chóng thay đồ rồi quay về chỗ đi. Vương Tiểu Vũ ngoan ngoãn đáp, dạ vâng. Cô vui mừng khóc thầm, xem ra là vẫn chưa bị phát hiện, thì ra là cố tính đến đưa túi, đúng là người tốt bụng mà. Cô cảm động nói, đa tạ Ngũ sư huynh, đúng là mạo hiểm mà, vẫn là mau chóng tắm rửa xong xuôi rồi quay về chỗ thôi. Bên này Tiêu Nhiên Du cả người cứng đờ rời đi, hắn chống tay lên thân cây, tên đó,
không ngờ tên đó, mặt hắn đỏ bừng lên, lại là nữ sao? Tiêu Nhiên Du mặt đỏ bừng lên, mồ hôi chảy đầy mặt, sao có thể, hắn sao có thể là nữ được, bình tĩnh lại, có lẽ là vì nguyên nhân nào đó, cũng có lẽ là vì mệnh lệnh của tiền bối, cho nên hắn mới mặc đồ nam nhân, đóng giả thành nam đệ tử, thực ra hắn là con gái. Tiêu Nhiên Du nhớ lại cảnh vừa nãy, con gái, mặt hắn lại đỏ bừng lên, một giọt máu chảy xuống, Tiêu Nhiên Du giơ bàn tay dính máu của mình lên, hể, trong mũi chảy ra, thứ gì vậy? Đằng sau có tiếng động lạ. Vương Tiểu Vũ đang mặc lại quần áo thì giật bắn mình lên, âm thanh lì lạ quá, vẫn là mau chóng quay về thôi. Sau khi cô rời đi thì đằng xa bỗng vang lên một giọng nói, thú vị lắm. Xích U ôm một mỹ nữ trong lòng nhìn về phía Vương Tiểu Vũ đi xa, vốn tưởng sẽ rất nhàm chán, nhưng không ngờ có thể nhìn thấy một chuyện vô cùng thú vị. Mỹ nữ trong lòng kiều mị gọi hắn, Xích U đại nhân. Xích U nở một nụ cười nham hiểm, để ta nghĩ thử, nên làm sao, tặng một phần quà lớn cho các ngươi đây. Thấy Vương Tiểu Vũ đã quay lại, Liễu Lâm mỉm cười nói, sư đệ Tiểu Vũ quay về rồi, để qua đó nghỉ ngơi trước đi, chúng ta sẽ lên đường vào sáng mai. Vương Tiểu Vũ tay cầm tay nải vội đáp, Du Mộ Nghiêm cũng chú ý sang bên đó, hắn mỉm cười nhìn cô hỏi, sư đệ Tiểu Vũ mới vừa đi đâu thế? Vương Tiểu Vũ nhìn hắn đáp, đại sư huynh, ta đi qua đó để giặt đồ đấy. Du Mộ Nghiêm mỉm cười dặn dò, đi một mình rất nguy hiểm đó, đệ phải cẩn thận hơn khi ra ngoài. Vương Tiểu Vũ mỉm cười đáp, không sao đâu, Ngũ sư huynh vừa nãy còn đưa túi cho ta, vô cùng an toàn đó. Du Mộ Nghiêm nhìn thẳng vào mắt cô, như vậy sao, Ngũ sư đệ hả? Nước trên tóc cô tí tách rơi xuống. Vương Tiểu Vũ cười gượng đáp, đa tạ đại sư huynh đã quan tâm. Du Mộ Nghiêm rũ mắt xuống, sơ ý quá. Vương Tiểu Vũ khó hiểu nhìn hắn, đại sư huynh. Du Mộ Nghiêm mỉm cười nói, không sao, sư đệ Tiểu Vũ đi nghỉ ngơi đi. Vương Tiểu Vũ mỉm cười chạy đi, vậy thì ta đi qua đó trước nhé, đại sư huynh cũng nên nghỉ ngơi sớm đi. Du Mộ Nghiêm đứng yên tại chỗ nhìn phía cô chạy đi, xem ra mình cần phải làm cái gì rồi. Đột nhiên có một giọng nói vang lên, sư đệ đó là người phàm nhỉ? Triệu Vân mỉm cười đi đến, lần đầu tiên nhìn thấy có môn phái cho người phàm đi tham gia Hồng Đỉnh chi tranh đó. Du Mộ Nghiêm liếc nhìn hắn một cái, Triệu đạo hữu. Triệu Vân mỉm cười hỏi tiếp, lẽ nào là vũ khí bí mật gì chăng? Du Mộ Nghiêm nheo mắt lại, cười lạnh nói, chỉ là đệ tử ngoại môn làm những chuyện lặt vặt thôi. Triệu đạo hữu nghĩ nhiều rồi, trái lại là Thiên Vân môn chỉ cho một mình Triệu đạo hữu đi tham gia Hồng Đỉnh chi tranh, thực sự khiến người ta có hơi bất ngờ đó. Triệu Vân chột dạ, thì là. Du Mộ Nghiêm mỉm cười nói, vết thương của Triệu đạo hữu vẫn chưa khỏi, ngươi vẫn nên đi nghỉ ngơi sớm đi, sáng mai chúng ta sẽ xuất phát đi đến trận dịch chuyển. Triệu Vân ấp úng đáp, được, ha ha, đa tạ Du đạo hữu nhé. Hắn đứng im tại chỗ nhìn Du Mộ Nghiêm đi xa, nghĩ nhiều sao? Triệu Vân bỗng nở một nụ cười nham hiểm, khà khà. Sáng sớm hôm sau, mọi người tập trung lại, Vương Tiểu Vũ nhíu mày lại, kỳ lạ, từ hôm qua trở đi, Tiểu Ngũ có gì đó không được đúng thì phải. Cô nhìn về phía Tiêu Nhiên Du cách đó không xa, hắn có vẻ đang tránh mặt mình thì phải, lẽ nào là tối qua, nhưng phản ứng của hắn vào tối qua đâu giống như là đã phát hiện chuyện của mình đâu. Tiêu Nhiên Du phát hiện ra ánh mắt của cô nhìn hắn, rồi hắn lại nhanh chóng xoay đầu đi không để ý đến cô. Vương Tiểu Vũ sửng sốt, hắn thực sự đang tránh mặt mình đó. Tại sao vậy? Mình cũng không thể âm thầm nhắc nhở hắn chú ý tên đó rồi. Bên này Tiêu Nhiên Du xấu hổ hai má đỏ bừng lên, tiêu rồi, mình vẫn là không dám nhìn thẳng vào mắt hắn. Vương Tiểu Vũ sốt ruột nhìn sang, Du Mộ Nghiêm đi đằng trước quay đầu lại nhắc nhở mọi người, các vị, chúng ta đến rồi, phía trước chính là trận dịch chuyển của Hồng Đỉnh thành. Đến nơi Triệu Vân mỉm cười nói, vì để báo đáp các vị đạo hữu của Thiên Đạo Tông viện, thì lần này để ta kích hoạt trận dịch chuyển nhé. Du Mộ Nghiêm mỉm cười đồng ý, được, vất vả cho Triệu đạo hữu rồi. Vương Tiểu Vũ nhíu mày lại, tiến độ phát triển này giống hệt ở trong nguyên tắc, lúc trước mình đã nhắc nhở Tiểu Ngũ rồi, hy vọng hắn vẫn còn nhớ đề phòng hắn. Triệu Vân tiến về phía trước, hắn bắt đầu thi triển phép thuật, khóe môi hắn nở một nụ cười tà ác, khà khà. Vương Tiểu Vũ biến sắc, giọng cười này, tiêu rồi, hắn muốn hành động sớm hơn sao? Triệu Vân quay người lại cười lạnh lùng nhìn đám người, các chính đạo giả tạo, các ngươi sẽ phải trả giá cho hành động ngu xuẩn của các ngươi, đi chết đi. Hắn liền tấn công về phía Y Hiểu Hiểu. Vương Tiểu Vũ lo lắng hét lên, Hiểu Hiểu cẩn thận, mục tiêu của hắn chính là tỷ đấy. Ngũ sư huynh, mau lên. Liễu Lâm lo lắng hét lên, tiểu sư muội. Tiêu Nhiên Du nhanh chóng tiến lên, tránh ra, rồi ra tay sử dụng dây leo quấn lấy Y Hiểu Hiểu, bị áp chế rồi. Khí tức này, hắn là ma tộc. Du Mộ Nghiêm lo lắng hét lên, đừng có qua đó, mục tiêu của hắn không phải là muội ấy. Bạc Cảnh, mở, bàn tay sắc nhọn đó đâm trên người hắn. Hạ Nhất Vân lo lắng hô lên, đừng mà, đại sư huynh. Du Mộ Nghiêm ôm chặt lấy Vương Tiểu Vũ đỡ cho cô một đòn. Y Hiểu Hiểu lo lắng nói, đại sư huynh, mau chóng phá vỡ kết giới đi, bọn muội sẽ đến giúp huynh. Triệu Vân tức giận mắng một tiếng, chết tiệt, chứng khí bao quanh lấy cơ thể hắn. Tiêu Nhiên Du thấy vậy tức giận đuổi theo, khốn khiếp, hắn muốn bỏ chạy kìa. Liễu Lâm cũng nhanh chóng chạy theo, ta cũng phải đuổi theo. Y Hiểu Hiểu lo lắng nói, Ngũ sư huynh, Thất sư huynh, đừng có manh động. Bên này Vương Tiểu Vũ lo lắng nhìn Du Mộ Nghiêm hỏi, đại sư huynh, huynh không sao chứ? Du Mộ Nghiêm ho khan hai tiếng đáp, ta không sao. Tiểu sư muội, Thập Nhất sư muội, hai người đi kiểm tra gần đây có kẻ địch khác không? Y Hiểu Hiểu vội đáp, vâng.
bọn muội đi liền. Vương Tiểu Vũ rưng rưng nước mắt nhìn hắn. Đại sư huynh, vết thương của huynh đều là vì cứu ta. Du Mộ Nghiêm mặt chảy đầy mồ hôi nhìn cô trấn an. Cụ, không cần lo lắng, lát nữa ăn đan dược thì sẽ khỏe liền thôi. Vương Tiểu Vũ bật khóc, tay chân luống cuống nhìn hắn, nhưng chảy nhiều máu quá đó. Băng bó. Đúng, ta sẽ băng bó giúp huynh trước. Du Mộ Nghiêm mỉm cười nói, chỉ là chảy có một chút máu thôi, yên tâm đi, lát nữa sẽ ngưng chảy máu thôi. So với cái này, điều ta càng để tâm hơn là tóc tai để như vậy sẽ thích hợp với đệ hơn nó. Sư muội Tiểu Thúy. Vương Tiểu Vũ sừng sốt. Hả? Tóc tai? Cô chợt phản ứng lại, luống cuống giải thích. Cái này là đại sư huynh, huynh nghe ta giải thích. Tiêu rồi, bị phát hiện rồi. Du Mộ Nghiêm mỉm cười ngắt lời cô. Không cần giải thích đâu, ta biết sư đệ Tiểu Vũ không có ác ý gì, ta tặng cái này cho đệ nè. Vương Tiểu Vũ ngạc nhiên nhìn dây buộc tóc trên đầu mình. Đây là dây buộc tóc, đây không phải là món đồ mà đại sư huynh rất yêu quý sao? Lẽ nào hắn phát hiện rồi? Du Mộ Nghiêm dịu dàng nhìn cô. Không phải đâu, chỉ là giống nhau thôi, rất phù hợp với đệ. Tuy rằng ta không biết tại sao lúc trước sư đệ Tiểu Vũ rất ghét ta, nhưng ta hy vọng sau này ta sẽ không bị sư đệ Tiểu Vũ ghét nữa, có được không? Vương Tiểu Vũ ngạc nhiên nhìn hắn. Đại sư huynh, lúc trước bởi vì mình nghe trộm được câu nói đó của đại sư huynh, cho nên mình mới sợ hắn, bây giờ nhớ lại, đại sư huynh cũng là vì nghĩ cho môn phái mà thôi, bây giờ hiểu lầm đã được hóa giải, đại sư huynh lại cứu mình như vậy, mình cũng không nên sợ hắn nữa, hơn nữa, mình cũng muốn chung sống hòa thuận với đại sư huynh. Nghĩ đến đây cô liền gật đầu đáp, ở bên đó, Tiêu Nhiên Du, Hạ Nhất Vân và Liễu Lâm nhanh chóng đuổi theo Triệu Vân. Hạ Nhất Vân hét lên, đứng lại, cô ta liền triệu hóa ngọn lửa trên tay, Tật Diêm thuật. Ngọn lửa phóng đến đốt cháy một bên tay áo của Triệu Vân, hắn tức giận mắng một tiếng, chết tiệt, bọn chúng vẫn là bám theo mà, coi trọng đệ tử ngoại môn đó đến thế. Hắn tuyệt đối không phải là người bình thường. Đột nhiên cả người hắn cứng đờ lại, hắn ôm ngực phun ra một ngụm máu, sao có thể? Tiêu Nhiên Du, Hạ Nhất Vân và Liễu Lâm sửng sốt, hắn rớt xuống rồi. Ba người đi đến bên cạnh hắn, khí tức đã biến mất. Hạ Nhất Vân nhíu mày lại, hắn chết rồi, nhưng hắn rõ ràng vẫn né được đòn tấn công vừa nãy mà. Tiêu Nhiên Du cau mày lại, không, hắn bị người khác giết chết rồi. Thập Ngũ, đệ đi coi thử đi. Liễu Lâm vội đáp, hắn liền ngồi xuống kiểm tra khí tức trên người Triệu Vân. Đây là linh lực ở trong cơ thể hắn khô héo, nhưng có một luồng linh lực vô cùng mạnh đang tấn công nội tạng của hắn, với tu vi kim đan của hắn, nhưng không thể điều khiển linh lực, kết quả là kinh mạch đều bị đứt đoạn, thủ đoạn tàn nhẫn thật, hơn nữa, linh lực phát tán dần dần từ bên trong. Chắc là trong lúc hắn không biết gì thì bị người nào đó đánh lén, giống như hạt giống được ném vào trong ao, vô tri vô giác hút cạn nước ở trong ao rồi. Kỳ lạ, linh lực này là thuộc tính nước, sao thuộc tính nước lại có pháp thuật tàn nhẫn như vậy chứ? Tiêu Nhiên Du bất ngờ, hắn nheo mắt lại, thuộc tính nước, lẽ nào? Hắn xoay người lại, tên đó, rồi nhanh chóng chạy về. Bên này, Vương Tiểu Vũ lo lắng nhìn Du Mộ Nghiêm hỏi, đại sư huynh, vết thương của huynh thực sự không sao chứ? Du Mộ Nghiêm mỉm cười đáp, chỉ là vết thương ngoài da thôi, máu đã ngừng chảy rồi, yên tâm đi. Hắn đột nhiên chú ý sang bên cạnh, khóe môi khẽ nở một nụ cười. Tiêu Nhiên Du tức đến nghiến răng nhìn hắn, tên khốn khiếp đó. Y Hiểu Hiểu đi ngang qua nói, mọi người, tên ma tộc đó. Hề Ngũ sư huynh. Du Mộ Nghiêm nhìn Tiêu Nhiên Du nói, vất vả cho Ngũ sư để rồi. Vương Tiểu Vũ nhìn hắn lo lắng hỏi, Ngũ sư huynh, không ai trong số các huynh bị thương chứ? Du Mộ Nghiêm mỉm cười nói, chỉ là ma tu kim đan, so với tu vi kim đan của Ngũ sư đệ, cùng với Thất sư tỷ và Thất Ngũ sư đệ có tu vi trúc cơ, đánh bại hắn vô cùng đơn giản, dây leo đánh ra bị ngọn nước chặn lại. Vương Tiểu Vũ sửng sốt, Ngũ sư huynh. Đám người Y Hiểu Hiểu cũng kinh ngạc không kém, Ngũ sư huynh đang làm gì thế? Du Mộ Nghiêm không tức giận mà vẫn mỉm cười nói, lẽ nào sư đệ đã quên rồi sao? Quy tắc của tông môn là nghiêm cấm đồng môn đấu đá mà. Tiêu Nhiên Du tức giận gầm lên, Du Mộ Nghiêm, ta tuyệt đối phải xé bỏ mặt nạ giả tạo đó của huynh. Vương Tiểu Vũ hoảng loạn nhìn Tiêu Nhiên Du hỏi, đợi đã, Ngũ sư huynh bị làm sao thế? Du Mộ Nghiêm mỉm cười nhìn cô nói, Ngũ sư đệ nhất định là đã hiểu lầm cái gì rồi. Vương Tiểu Vũ lo lắng nhìn Tiêu Nhiên Du khuyên bảo, đại sư huynh đang bị thương, Ngũ sư huynh bình tĩnh lại đi. Tiêu Nhiên Du tức giận nhíu chặt mày lại, không được, bây giờ ta không tài nào vạch trần tên này được, cái tên gian xảo này. Hạ Nhất Vân đẩy Vương Tiểu Vũ ra, đại sư huynh, mau để muội coi thử vết thương của huynh đi. Vương Tiểu Vũ loạng choạng, Hạ Nhất Vân trừng mắt cảnh cáo cô. Vương Tiểu Vũ bất lực nghĩ thầm, bị cô ấy trừng mắt rồi, vì cứu mình, cho nên đại sư huynh mới bị thương. Lẽ nào cô ấy hận mình sao? Du Mộ Nghiêm đặt tay lên vai Tiêu Nhiên Du, vất vả cho Ngũ sư đệ rồi, tuy rằng không biết xảy ra chuyện gì, nhưng lần sau, hy vọng đệ đừng kích động như vậy, sẽ khiến cho sư đệ Tiểu Vũ lo lắng đấy. Hạ Nhất Vân lo lắng nhìn Du Mộ Nghiêm hỏi, đại sư huynh, vết thương của huynh không sao chứ? Du Mộ Nghiêm mỉm cười đáp, không sao, đã cầm máu rồi. Tiêu Nhiên Du tức giận trầm mặc nhìn hắn, rồi hắn lại quay đầu nhìn Vương Tiểu Vũ hỏi, tên đó đã nói gì với ngươi? Vương Tiểu Vũ ngơ ngác hỏi, nói cái gì cơ? Cô phản ứng lại liền mỉm cười nói, chỉ là hóa giải một số hiểu lầm thôi, lần này cũng đều nhờ có đại sư huynh cứu ta. Nhìn thấy dây cột tóc lấp lánh trên đầu cô, Tiêu Nhiên Du trầm giọng hỏi, trang sức đó
là tên đó đưa cho ngươi. Vương Tiểu Vũ chỉ dây cột tóc trên đầu đáp, cái này sao? Bởi vì cái trước đó bị đứt mất rồi, cho nên Tiêu Nhiên Du tức giận gầm lên, tháo nó xuống. Vương Tiểu Vũ ngơ ngác nhìn hắn, hả? Tại sao phải tháo nó xuống chứ? Tiêu Nhiên Du nắm chặt lấy vai cô ra lệnh, tháo nó xuống. Ngay lập tức, Vương Tiểu Vũ khó hiểu nhìn hắn, lẽ nào bởi vì ta và đại sư huynh thân thiết quá, cho nên Ngũ sư huynh mới tức giận sao? Tiêu Nhiên Du cau chặt mày lại, thì, Vương Tiểu Vũ thở dài nói, ta hiểu rồi, Ngũ sư huynh lại lo lắng vị tiền bối đó nhỉ? Lo lắng bị đại sư huynh phát hiện. Tiêu Nhiên Du luống cuống giải thích, không phải, ta chỉ là. Vương Tiểu Vũ nhìn hắn nghiêm túc nói, Ngũ sư huynh cứ việc yên tâm, ta nhất định sẽ không để vị tiền bối đó bị người khác phát hiện đâu, cho nên mong sau này Ngũ sư huynh đừng có chỉ trích ta như vậy, huynh lo lắng quá độ rồi đó. Nói xong cô liền xoay người rời đi. Tiêu Nhiên Du hốt hoảng, đợi đã, ta không phải. Thấy cô tức giận rời đi, Tiêu Nhiên Du bất lực kêu một tiếng, hắn thở dài vỗ trán. Tại sao lần nào đối mặt với cô ấy thì mình cũng bủn rủn tay chân vậy? Tuy rằng ta đúng thật là quan tâm đến tiền bối, nhưng điều khiến ta bối rối vẫn luôn là cô đấy. Vương Tiểu Vũ tức giận nghĩ thầm, nói cái gì mà sau này phải bảo vệ mình, cuối cùng vẫn là vì tiền bối đó. Mình rõ ràng biết, nhưng tại sao vẫn có hơi khó chịu vậy? Y Hiểu Hiểu lo lắng nhìn cô hỏi, sư đệ Tiểu Vũ, đệ cãi nhau với Ngũ sư huynh rồi sao? Du Mộ Nghiêm đứng đằng xa nhìn thấy cảnh này thì khóe môi khẽ nở một nụ cười. Mọi người tập trung tại chỗ trận pháp dịch chuyển. Du Mộ Nghiêm nhìn mọi người nói, được rồi, chúng ta nên xuất phát thôi. Vương Tiểu Vũ lo lắng nhìn hắn hỏi, đại sư huynh, vết thương của huynh đã khỏe hơn chưa? Du Mộ Nghiêm mỉm cười đáp, ta đã uống linh dược rồi, gần như là khỏe hẳn, sư đệ Tiểu Vũ không cần lo lắng. Vương Tiểu Vũ nghĩ thầm, nói ra thì mình nhớ ở trong nguyên tắc, phân đoạn này là Hiểu Hiểu bị thương, đại sư huynh vốn dĩ không kịp cứu cô ấy, bởi vì thương quá nặng, cộng thêm có thể sẽ bị ma tộc theo đuổi, cho nên mọi người thay đổi tuyến đường, đi đến quê hương Tiểu Ngũ, Long Cung Thành. Cũng chính là ở đây, Tiểu Ngũ lần nữa gặp được mẫu thân của mình và nảy sinh mâu thuẫn. Cho dù đến cuối cùng đã hóa giải hiểu lầm rồi, nhưng bi kịch vẫn diễn ra, trở thành nuối tiếc cả đời hắn. Bây giờ Hiểu Hiểu không bị thương, đại sư huynh cũng chỉ là bị thương nhẹ, như vậy thì chắc sẽ không có tình tiết đi đến Long Cung Thành. Tuy rằng mình đã giải thích cho Tiểu Ngũ biết giữa hắn và mẹ của hắn chỉ là hiểu lầm, nhưng không đi đến Long Cung Thành thì có lẽ sẽ an toàn hơn. Suy cho cùng nơi đó cũng có sự xuất hiện của nhân vật phản diện. Vương Tiểu Vũ bước chân vào trận pháp dịch chuyển. Hơn nữa, điều khiến mình lo lắng nhất của lúc bấy giờ chính là Tiểu Ngũ quá để tâm đến tiền bối vốn dĩ không tồn tại đó. Hắn càng để tâm thì mình càng cảm thấy hổ thẹn, tuyệt đối không thể gặp hắn nữa. Mình nhất định phải nghĩ cách khiến tiền bối biến mất. Đột nhiên có một giọng nói vang lên trên đầu cô, vẫn còn đang lo lắng sao? Du Mộ Nghiêm mỉm cười trấn an cô, đừng suy nghĩ nhiều nữa, chỉ cần trận dịch chuyển được kích hoạt thì chúng ta có thể đến Hồng Đỉnh Thành, nơi đó có rất nhiều tu sĩ, ma tộc tuyệt đối sẽ không xuất hiện ở đó. Vương Tiểu Vũ giật mình nhìn hắn, hả? Đa tạ đại sư huynh, ta sẽ không nghĩ nhiều nữa. Đúng vậy, nghĩ nhiều cũng vô ích, rồi cũng sẽ có cách giải quyết thôi. Điều quan trọng nhất của bây giờ chính là đi đến Hồng Đỉnh Thành. Tiêu Nhiên Du đằng sau trầm mặc nhìn hai người nói chuyện, hắn tức giận quay đầu đi chỗ khác. Đã kích hoạt trận dịch chuyển rồi, hy vọng có thể thuận lợi đi đến Hồng Đỉnh Thành. Soạt một tiếng, Xích U đột nhiên xuất hiện, bỏ đi vội vàng như vậy, có hơi nhàm chán đấy. Vương Tiểu Vũ sửng sốt, sao thế? Mặt đất đột nhiên rung lắc, động đất sao? Mọi người kinh ngạc hốt hoảng nhìn xung quanh, cẩn thận, có người đang phá hủy trận dịch chuyển. Mặt đất ngày càng rung lắc kịch liệt hơn, trận dịch chuyển đã được kích hoạt, mọi người đừng rời khỏi đội. Hai bóng người một nam một nữ xuất hiện bên ngoài trận pháp. Vương Tiểu Vũ cau mày lại, hắn là Tiểu Vũ. Đột nhiên có người nắm chặt lấy tay cô, nhìn thấy bóng hình mơ hồ đó cô ngơ ngác, là ai? Một con cua bò ngang qua. Vương Tiểu Vũ nằm dưới đất khẽ mở mắt ra, nhức đầu quá, giống như bị say xe vậy. Con cua bò ngang xung quanh người cô. Vương Tiểu Vũ ngồi dậy cố gắng nhớ lại, mới nãy rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì thế? Thực sự là quá đột ngột luôn đó. Cô mở mắt ra, nhìn thấy từng đàn cá bơi lội. Vương Tiểu Vũ kinh ngạc, sao trên bầu trời lại có cá vậy? Đáy biển, sao có thể chứ? Lẽ nào nơi này chính là quê hương của Ngũ sư huynh, Long Cung Thành sao? Cô kinh ngạc nhìn cung điện rộng lớn bên dưới. Lúc này Vương Tiểu Vũ đã tiến gần tới một tòa thành màu xanh ngọc. Cô nhìn tòa thành lo lắng nói, nơi này là Long Cung Thành, sao lại đột nhiên đến đây chứ? Tình tiết vẫn không thay đổi sao? Bỗng thập nhất kỳ tư diệt cùng Y Hiểu Hiểu tiến tới gần cô. Y Hiểu Hiểu gọi, sư đệ Tiểu Vũ. Vương Tiểu Vũ ngạc nhiên bảo, thập nhất sư huynh, Hiểu Hiểu, hai người không sao chứ? Cô nắm chặt lồng ngực mình hỏi, chỉ có hai người thôi sao? Những người khác đâu? Y Hiểu Hiểu vội vã trả lời, bọn ta đã nhìn thấy Ngũ sư huynh rồi. Là huynh ấy nói đệ ở bên này. Cô buồn bã nhìn khuôn mặt u sầu của thập nhất kỳ tư diệt bảo, nhưng sau khi huynh ấy nói xong thì huynh ấy đã trực tiếp tiến vào thành rồi. Còn bảo bọn ta là sau khi tìm được đệ thì tiến vào thành tìm huynh ấy. Khuôn mặt Vương Tiểu Vũ lộ rõ sự đau buồn. Ngũ sư huynh sao? Trong lòng cô khó chịu nghĩ, quả nhiên là Tiểu Ngũ. Hiểu Hiểu không bị thương, cho nên tình tiết chữa trị ở trong nguyên tắc sẽ không có xuất hiện, nhưng bọn mình vẫn đến được đây, khả năng duy nhất chính là Tiểu Ngũ. Người kéo mình vào lúc đó chắc chính là hắn, nhưng mà tại sao hắn lại muốn đến đây?
lẽ nào là vì mẫu thân của hắn, nhưng cũng quá đột ngột rồi đó. Cô nhìn Thập Nhất Kỳ Tư Diệp cùng Y Hiểu Hiểu nhắc nhở, nếu Ngũ sư huynh bảo chúng ta vào thành tìm huynh ấy, vậy thì chúng ta mau chóng lên đường thôi. Y Hiểu Hiểu đáp, bỗng Thập Nhất Kỳ Tư Diệp thắc mắc thốt lên, tại sao phải tìm huynh ấy? Đột nhiên khuôn mặt anh lạnh lùng nói, là huynh ấy tự ý rời khỏi đội, nếu đại sư huynh không có ở đây thì chúng ta cũng nên rời khỏi nơi này, đi đến điểm đích là Hồng Đỉnh thành. Y Hiểu Hiểu khó hiểu bảo, Thập Nhất sư huynh. Vương Tiểu Vũ ngạc nhiên nói, vứt bỏ Ngũ sư huynh sao? Sao có thể? Chợt khuôn mặt cô đông cứng nghĩ, mình nhớ ra rồi, quan hệ của Thập Nhất sư huynh và Tiểu Ngũ vốn dĩ không tốt, lúc trước tính cách của Tiểu Ngũ rất tệ, có vẻ còn từng bắt nạt Thập Nhất sư huynh nữa, chẳng trách hai người lại không quan tâm lẫn nhau lắm, Thập Nhất sư huynh nhất định vẫn còn rất ghét hắn nhỉ. Y Hiểu Hiểu nắm chặt tay lớn tiếng nói, Thập Nhất sư huynh, sao huynh có thể nói như vậy chứ? Ngũ sư huynh là thành viên trong môn phái chúng ta, còn là sư huynh của chúng ta nữa. Cô khua tay trừng mắt dặn dò Thập Nhất Kỳ Tư Diệp, huynh không được nói những câu vứt bỏ đồng môn như vậy. Anh thấy vậy sợ hãi trả lời, ta biết rồi, sư muội đừng lại gần quá. Y Hiểu Hiểu căn dặn, lần sau mong huynh đừng nói như vậy nữa, bây giờ chỉ còn lại chúng ta phải đoàn kết. Vương Tiểu Vũ nhìn thấy cảnh tượng này trong lòng cô đầy ngạc nhiên, sao mình cảm thấy sau khi Hiểu Hiểu và Thập Nhất sư huynh trở nên thân thiết thì ngay cả tính cách cũng có một chút thay đổi vậy. Mình vẫn là lần đầu tiên nhìn thấy Hiểu Hiểu nổi giận đó, nhưng có thể nhìn ra cô ấy là thật lòng để tâm đến Thập Nhất sư huynh. Thập Nhất Kỳ Tư Diệp vội vàng xin lỗi, được rồi, là ta sai hết. Y Hiểu Hiểu cau mày, đúng thật là. Cô quay sang tươi cười nói với Vương Tiểu Vũ, mặc kệ khuôn mặt thất thần của Thập Nhất Kỳ Tư Diệp, sư đệ Tiểu Vũ, chúng ta đi thôi. Tuy rằng nơi này trông rất giống đáy biển, nhưng thực ra chỉ là ảo ảnh, người phàm cũng có thể tiến vào thành đấy. Vương Tiểu Vũ ngạc nhiên bảo, thì ra như vậy, chẳng trách kêu gào ở đây cũng không có vấn đề gì. Cô nghiêm nghị suy tính, không biết Tiểu Ngũ vội vàng tiến vào thành như vậy, rốt cuộc là có chuyện gì. Hơn nữa, khuôn mặt cô khó chịu nhìn mấy em cá bơi lội bên cạnh, ảo ảnh này còn giống thật hơn ở trong nguyên tắc nữa, trong nguyên tắc chỉ có kỹ thuật 5 xu thôi. Một lát sau tại kinh thành nguy nga, nô tỳ bẩm báo, khởi bẩm bệ hạ, có người cầu kiến. Mái tóc bạch kim tuyệt đẹp với đôi môi ngọt ngào của bệ hạ bảo, ta không phải đã nói, trong lúc ta đang nghỉ ngơi thì không cho phép bất kỳ ai làm phiền sao? Nô tỳ sợ hãi trả lời, nô tỳ có tội, nhưng người đến là Hoàng thái tử điện hạ. Bệ hạ giật mình, cô quay người lại ra lệnh, là Du Nhi sao? Ngươi còn ngơ ngác ra đó làm gì? Mau chóng dẫn nó đến đây đi. Nô tỳ lễ phép đáp, nô tỳ tuân lệnh. Trong lòng bệ hạ đầy thắc mắc, Du Nhi, tại sao Du Nhi lại đến đây? Nó không phải đang đi đến Hồng Đỉnh thành sao? Đúng rồi, nó nhất định vẫn còn hận mình, đây là nút thắt ở trong lòng của nó nhất định muốn chấm dứt mọi chuyện với mình. Một lát sau nô tỳ giơ tay ra nhẹ nhàng nói, mời điện hạ. Khuôn mặt Tiêu Thiên Du buồn bã nghĩ, tất cả ở nơi này vẫn là giống như vậy. Nô tỳ nhanh chóng dẫn Tiêu Thiên Du tới gần bệ hạ, bẩm báo, bệ hạ, Hoàng thái tử điện hạ đến rồi. Bóng lưng mỹ miều của bệ hạ hiện lên, lâu thế rồi, ta nghĩ con cũng nên quay về rồi. Cô quay lại nói, với tư cách là người thừa kế duy nhất của ta. Đôi mắt bệ hạ đầy trầm tư, ta nghĩ con quay về là vì chấm dứt mọi thứ, tháo gỡ nút thắt ở trong lòng nhỉ. Cô nhắm đôi mắt mình lại tự trách, suy cho cùng con hận ta thế mà. Tiêu Thiên Du bảo, không, con không hận mẫu thân. Bệ hạ nghe vậy ngạc nhiên hỏi, cô ngạc nhiên nhìn con trai thắc mắc, cái gì? Con nói con không hận ta? Tiêu Thiên Du buồn lòng nói, con biết lý do mẫu thân đưa con rời đi, mọi chuyện đều là vì sự an toàn của con, cho nên con không hận mẫu thân. Khuôn mặt bệ hạ có chút buồn. Du Nhi, cô run rẩy đôi mắt ngọt ngào rơi lệ, xin lỗi đều là do mẫu thân bất tài. Cô khóc lóc bổ nhào ôm người con trai thân yêu. Du Nhi của ta. Tiêu Thiên Du giật mình gọi, mẫu thân. Bệ hạ khóc lớn nói, Du Nhi của ta trưởng thành rồi, nhưng ta không thể bầu bạn với con. Hu hu, Du Nhi của ta ơi. Tiêu Thiên Du ngạc nhiên kèm chút ngại ngùng nghĩ, thì ra mẫu thân cũng có tính cách như vậy, mình lúc nhỏ đúng là không hiểu mẫu thân mà. Bệ hạ lau lau những giọt nước mắt trên má nói, là ta đã quá kích động rồi, xem ra Du Nhi đã có thể tháo gỡ nút thắt dựa vào năng lực của bản thân rồi. Tiêu Thiên Du vỗ vai bệ hạ an ủi, không, mẫu thân, không phải là con tự mình tháo gỡ nút thắt đâu. Khuôn mặt bệ hạ đầy thắc mắc, không phải con tự tháo gỡ, vậy là có người giúp con rồi sao? Là phụ thân của con hay là trưởng môn? Đôi mắt Tiêu Thiên Du có chút buồn bảo, không phải, mẫu thân nghe con nói, lần này con quay về, ngoại trừ gặp mặt mẫu thân ra, thì con hy vọng, anh tưởng tượng hình ảnh mình bước trên những bậc thang cao vút cùng đàn cá xinh đẹp, con có thể chính thức tiếp nhận sắc phong trở thành hoàng thái tử thực sự. Giữa hồ cá rộng lớn bệ hạ ngạc nhiên la lên, chính thức tiếp nhận sắc phong, việc này cũng quá đột ngột rồi đó. Bệ hạ nghiêm nghị nhắc nhở Tiêu Thiên Du, mấy lão già cố chấp đó từ trước đến nay đều phản đối, trước khi ta vẫn chưa thay đổi được suy nghĩ của bọn họ, nếu con tiếp nhận sắc phong vào lúc này thì con sẽ bị đe dọa đến tính mạng đó. Tiêu Thiên Du chắc nịch bảo, thời gian của con không còn nhiều, làm phiền mẫu thân rồi. Bệ hạ có chút lo lắng nói, nóng vội như vậy sao? Du Nhi không phải vì ngai vàng này nhỉ? Lẽ nào là vì cái đó? Khuôn mặt Tiêu Thiên Du nghiêm túc đáp, vâng ạ, vì một người con cần nó, một người rất quan trọng đối với con. Lúc này Vương Tiểu Vũ, Y Hiểu Hiểu cùng Thập Nhất Kỳ Tư Diệp đã tới kinh thành. Vương Tiểu Vũ phấn khích bảo, oa, nơi này náo nhiệt quá. Y Hiểu Hiểu hí hứng không kém nói,
vốn tưởng sẽ có rất nhiều tu sĩ tiến đến Hồng Đỉnh Thành, không ngờ nơi này vẫn còn đông đúc người qua lại như vậy. Vương Tiểu Vũ cười cười, nói ra thì ta vẫn là lần đầu tiên đi dạo ở trong thành thị đó. Y Hiểu Hiểu vui vẻ trả lời, đệ cũng vậy, khác hoàn toàn với lúc đi dạo ở trong thành luôn. Thập nhất kỳ tư diệt nhìn quanh bảo, kỳ lạ, sao nơi này đột nhiên cấm sử dụng pháp thuật bay lượn thế? Lát sau anh đưa kẹo hồ lo cho Y Hiểu Hiểu. Anh nhẹ nhàng nói, tiểu sư muội, này. Y Hiểu Hiểu ngại ngùng, oa, đây là cho muội sao? Đa tạ thập nhất sư huynh. Thập nhất kỳ tư diệt hai má đỏ ửng gật đầu. Vương Tiểu Vũ ngạc nhiên, khuôn mặt cô nhìn thấu được tình cảm của đôi chim gì. Bỗng thập nhất kỳ tư diệt ngạc nhiên khi Vương Tiểu Vũ gọi, thập nhất sư huynh ơi. Đôi mắt cô sáng bừng lên tràn đầy khát vọng, con người của huynh là tốt bụng nhất đó. Thập nhất kỳ tư diệt đưa cho Vương Tiểu Vũ thanh hồ lô bé xíu không bằng với Y Hiểu Hiểu. Y Hiểu Hiểu nhai nhai ngon lành, còn Vương Tiểu Vũ nhìn hồ lô của mình khuôn mặt đầy thắc mắc. Cô ăn hồ lô nhìn Y Hiểu Hiểu bảo, mà nói đi phải nói lại, Ngũ sư huynh không nói đi đâu tìm huynh ấy sao? Y Hiểu Hiểu đáp, không có, huynh ấy chỉ nói sau khi chúng ta tiến vào thành thì sẽ có thể tìm được huynh ấy thôi. Bỗng một anh chàng hét lên, ở bên đó kìa, bên đó đấy, bọn họ đều qua đó rồi, mau lên. Hai cô nàng ngơ ngác, hề, anh chàng nói thêm, nếu bỏ lỡ thì đáng tiếc lắm. Vương Tiểu Vũ tròn mắt nhìn đoàn người chạy ào ào, bọn họ nói với nhau, thì ra đột nhiên nghiêm cấm sử dụng pháp thuật là vì chuyện này. Mọi người đi nhanh lên, mau lên, chết tiệt, nếu có thể bay lên cao thì tốt biết mấy. Cô thắc mắc, bộ xảy ra chuyện gì sao? Cô tiến gần lại hỏi một anh chàng, xin hỏi, mọi người đang đi đâu mà vội vàng thế ạ? Anh chàng đáp, tất nhiên là khu vực trung tâm của thành thị rồi, Hoàng thái tử Long tộc thống trị tòa thành này đột nhiên quay về, còn muốn chính thức tiếp nhận sắc phong nữa đó. Vương Tiểu Vũ ngạc nhiên, Hoàng thái tử Long tộc chính thức tiếp nhận sắc phong? Y Hiểu Hiểu bảo, ta nhớ, Long tộc là, cô nhìn Vương Tiểu Vũ bảo, của Ngũ sư huynh mà. Vương Tiểu Vũ cũng nhìn Y Hiểu Hiểu nói, cũng chính là nói. Hai cô gái vui vẻ tròn mắt vui mừng, tìm được Ngũ sư huynh rồi. Phía đằng sau hai người thập nhất kỳ tư diệt khuôn mặt đầy khó hiểu. Lát sau hai người đến trung tâm thành thị, hàng tá người xếp hàng dài trước bậc thang. Vương Tiểu Vũ ngạc nhiên, oà, đông quá. Y Hiểu Hiểu thốt lên, phía trước có bậc thang cao quá đi. Cô suy tính, xem ra Ngũ sư huynh đang đứng ở trên đó, nhưng phía trước nhiều người như vậy, bây giờ lại không được phép bay lên cao, chúng ta nên làm sao đây? Vương Tiểu Vũ bảo, nếu bây giờ nghiêm cấm sử dụng pháp thuật, vậy thì mọi người đều là người bình thường rồi. Thế thì, cô hí hửng nói, giao cho đệ đi, đệ tương đối giỏi về việc chen chúc đó, đệ vừa ốm vừa chạy nhanh nữa. Y Hiểu Hiểu lo lắng, hả, có khi nào sẽ gặp nguy hiểm không? Vương Tiểu Vũ cười cười, không đâu, đệ về liền thôi. Y Hiểu Hiểu căn dặn, sư đệ Tiểu Vũ nhất định phải cẩn thận đó. Vương Tiểu Vũ chen chúc xung quanh hàng tá người, cô khó chịu nghĩ, tuy là nói như thế, nhưng thực sự rất khó chen chân vô. Cô nắm lấy tay áo người bên cạnh bảo, làm ơn nhường đường ạ. Đa tạ. Lát sau Vương Tiểu Vũ mệt thở hồng hộc tự nói với bản thân, phù, cuối cùng cũng leo lên hàng đầu rồi, xem chút nữa là tắt thở. Cô ngước đầu nhìn xung quanh, để mình coi thử, Ngũ sư huynh ở đâu? Khuôn mặt Vương Tiểu Vũ đỏ ửng, ở bên đó. Khuôn mặt tuấn tú cùng đôi môi đầy đặn của Tiêu Thiên Du hiện lên. Lúc này gió thổi vù, Tiêu Thiên Du đẹp trai đứng cạnh bệ hạ. Vương Tiểu Vũ ngắm nhìn không khỏi thích thú thốt lên, oa, không ngờ Ngũ sư huynh thay đổi tạo hình mới đó, cũng đúng là mới mẻ mà. Cô suy đoán, xem ra thì nghi thức có vẻ đã kết thúc rồi nhỉ, bây giờ đi lên kêu hắn chắc là không sao đâu ha. Cô nhìn phía sau là Y Hiểu Hiểu và thập nhất kỳ tư diệt. Vương Tiểu Vũ suy tính, Hiểu Hiểu và thập nhất sư huynh vẫn đang đợi, không thể để bọn họ đợi quá lâu. Cô háo hức tiến về phía trước, quả nhiên vẫn là trực tiếp xông lên gọi Ngũ sư huynh. Bỗng cô đạp vào bên chỗ Tiêu Thiên Du, một giọng nói to lớn cùng hai thanh kiếm chặn cô lại, đứng lại. Tiếng kêu vang lên, cạch. Vương Tiểu Vũ ngỡ ngàng, oái, tên thị vệ cau mày hỏi, là ai mà dám xông vào kết giới của Long tộc hả? Vương Tiểu Vũ lo lắng, hả, nơi này có kết giới sao? Thị vệ hét lên, đến đây với mục đích gì? Mau thành thật khai báo. Bọn họ ngăn cô lại bảo, thân phận của kẻ tự ý xông vào vẫn là ẩn số. Vương Tiểu Vũ hãi hùng run rẩy nói, không, đợi đã, ta đến tìm Ngũ sư huynh, chính là hoàng thái tử của các ngươi đó. Bọn họ không thèm quan tâm lời nói của cô. Thị vệ hét lên, trực tiếp áp giải hắn đến đại lao. Vương Tiểu Vũ sợ hãi giải thích, ê này, nhanh vậy đã đưa ra kết luận rồi, nghe ta giải thích đi. Cô lo lắng khóc lóc la lên, cứu mạng với, Ngũ sư huynh ơi. Một tiếng động soạt vang lên. Tiêu Thiên Du nhẹ nhàng bồng Vương Tiểu Vũ lên, anh cau mày nhìn thị vệ bảo, láo xược, đây là khách quý của ta, không được phép vô lễ. Thị vệ thấy vậy hỏi, Hoàng thái tử điện hạ. Vương Tiểu Vũ vui vẻ thốt lên, quá tốt rồi, Ngũ sư huynh. Trong lòng cô xấu hổ nghĩ, tuy rằng rất mừng vì mình đã được cứu, nhưng tại sao lại là bế công chúa thế hả? Đây không phải là đãi ngộ chỉ có nữ chính mới được hưởng thụ thôi sao? Tiêu Thiên Du nhìn Vương Tiểu Vũ, anh hỏi, tại sao chỉ có một mình ngươi? Những người khác đâu? Cô vội vã trả lời, trong thành nghiêm cấm sử dụng pháp thuật, cho nên chỉ có một mình ta leo lên hàng đầu được. Hiểu Hiểu bọn họ vẫn đang đợi ta ở đằng sau đám người đó. Tiêu Thiên Du nghiêm nghị nhắc nhở, vậy để ta căn dặn thuộc hạ đi tìm bọn họ, sau đó dẫn bọn họ về cung trước. Anh dịu dàng nhìn cô bảo, còn ngươi thì đi theo ta trước. Khuôn mặt anh khó chịu hỏi cô, ngươi bị làm sao vậy? Biểu cảm của ngươi có hơi kỳ lạ đấy. Anh lo lắng nói,
Bộ không khỏe sao? Vương Tiểu Vũ giật mình trả lời. Hả? À không, không có. Khuôn mặt cô đỏ ửng xua xua tay. Không sao, không sao. Cô ngại ngùng nghĩ, không ngờ mình lại nhìn đến ngớ người luôn, là bởi vì mình cảm thấy mới mẻ sau khi hắn thay đổi tạo hình sao? Hơn nữa, mình còn cảm thấy lẽ nào là do mình nghĩ nhiều rồi. Tiêu Thiên Du thấy vậy đầy thắc mắc, một lát sau cô nhìn chiếc bậc thang cao vút bèn hỏi anh. Hả? Phải lên trên sao? Không đi tìm Hiểu Hiểu và Thập Nhất sư huynh sao? Anh đáp. Không vội, phía trên còn có một người, ta hy vọng ngươi có thể đến gặp người đó. Khuôn mặt anh trầm tư bảo. Bà ấy là người duy nhất có thể giúp được ngươi. Vương Tiểu Vũ ngạc nhiên. Giúp ta là sao? Tiêu Thiên Du nói. Mẫu thân. Trong lòng Vương Tiểu Vũ nghĩ, mẫu thân, vậy đó không phải chính là bệ hạ cùng đại thần đứng trên bậc thang thấy hai người tiến lên. Bệ hạ gọi, Du Nhi, con quay về rồi. Vương Tiểu Vũ ngạc nhiên nghĩ ngợi. Nữ vương Long tộc, trong nguyên tắc, được diễn viên theo phái thực lực Đặng Thục Khiết đóng vai. Bệ hạ nhìn cô nhẹ nhàng nói. Ồ, cô bé đáng yêu này là. Vương Tiểu Vũ hoảng loạn xua xua tai ngại ngùng. Không phải, nữ vương, con là nam nhân đó. Trong lòng cô đầy lo lắng, xinh đẹp quá nhưng tại sao vừa nhìn là đã nhận ra mình là con gái vậy a? Bỗng Tiêu Thiên Du khoác vai cô. Vương Tiểu Vũ giật bắn, anh nói, người này chính là người mà lúc trước con có nhắc đến. Vương Tiểu Vũ đỏ mặt gọi, Ngũ sư huynh. Bệ hạ ngỡ ngàng nhìn tụi nhỏ hỏi, đây chính là nguyên nhân khiến cho con hạ quyết tâm sao? Tiêu Thiên Du vội đáp, dạ vâng, giống như những gì mà lúc trước con đã nói, chỉ cần mẫu thân gặp được người này thì có thể hiểu rõ mọi chuyện. Vương Tiểu Vũ căng thẳng nghĩ, rốt cuộc đang nói cái gì vậy trời, lẽ nào có liên quan đến mình? Anh nhanh chóng an ủi cô, không cần lo lắng, sau này ngươi sẽ biết thôi. Cô yên tâm đáp, Trong lòng cô có chút dao động, không phải là ảo giác của mình. Tiểu Ngũ thực sự. Khuôn mặt bệ hạ toát lên vẻ tò mò hỏi, con tên là gì? Cũng là đệ tử của Thiên Đạo Tông viện sao? Cô lo lắng ngượng ngùng đáp trả, con tên là Vương Tiểu Vũ, là đệ tử ngoại môn của Thiên Đạo Tông viện. Bệ hạ trầm tư, đệ tử ngoại môn sao? Bà cười nhẹ nhắc nhở, ta biết rồi. Nếu các con đã chuẩn bị xong xuôi, vậy thì trực tiếp đi đến Đào Long Điện để tìm ta. Bà dịu dàng, nhớ kỹ, tuyệt đối phải chuẩn bị mọi thứ thật tốt. Tiêu Thiên Du vội vàng cảm ơn mẹ, đa tạ mẫu thân. Vương Tiểu Vũ bên cạnh cuống cuồng hỏi, chuẩn bị cái gì cơ? Trong lòng cô đầy thắc mắc, hoàn toàn không hiểu nổi luôn, làm mình bận tâm quá. Khuôn mặt cô ngơ ngác xám xịt, tại sao những nhân vật ở trong phim đều thích nói chuyện vòng vo vậy, bộ không thể nói thẳng ra sao? Tiêu Thiên Du giơ tay kêu lên một tiếng soạt. Anh bảo, đi thôi, nghi thức đã kết thúc rồi. Anh lo lắng nhìn cô nói, ngươi chắc cũng mệt rồi, ta dẫn ngươi đi ăn một chút đồ ăn, sau đó đi nghỉ ngơi nhé. Vương Tiểu Vũ ngại ngùng. À vâng. Ở trong khuôn viên, Vương Tiểu Vũ ngắm nhìn xung quanh Long Cung Thiên Ảnh Viên, cô ngạc nhiên thốt lên, oa, lớn quá. Đây là, cô thích thú hỏi, không hổ danh là Long Cung, lúc trước Ngũ sư huynh có thường đến đây không? Anh trả lời, Khuôn mặt Tiêu Thiên Du có chút buồn nói, nhưng bây giờ chỉ là nơi được vẻ bề ngoài mà thôi. Long mạch ít ỏi, phần lớn tộc người đều chia bè chia phái, một quốc gia cũng trở thành một tòa thành, chắc nghĩ chưa đến mấy ngàn năm sau, phần lớn long mạch đều sẽ. Bỗng có tiếng hắt xì, anh lo lắng hỏi cô, sao vậy? Bị bệnh rồi sao? Vương Tiểu Vũ xoa xoa mũi nói, xin lỗi, đột nhiên có hơi ngứa mũi. Cô nheo mày tự hỏi, chắc không phải là bị bệnh đâu, lẽ nào có người đang nhắc ta nhỉ? Tiêu Thiên Du ân cần khoác áo choàng cho cô, mặc thêm cái này đi. Vương Tiểu Vũ ngỡ ngàng, hả? Áo choàng? Cô ngại ngùng ngập ngừng nói, đã nói là không sao rồi mà, hơn nữa, áo choàng này từ đâu ra thế? Tiêu Thiên Du nghiêm nghị, tu sĩ không phải có thể chống rét sao? Lúc trước ta nghĩ chắc sẽ cần dùng đến nó, cho nên để nó ở trong không gian dự trữ. Mặt cô đỏ ửng trả lời, đa tạ. Nhưng mà thực sự không phải là ảo giác, Ngũ sư huynh quả nhiên trở nên ấm áp hơn rồi, rõ ràng lúc trước chỉ biết nói những câu chê ghét, gì mà loài người chính là phiền phức. Khuôn mặt Tiêu Thiên Du có chút thắc mắc, anh mỉm cười nói, ha ha, thì ra là như vậy. Vương Tiểu Vũ ngỡ ngàng nhìn anh đang cười cười hỏi, thì ra là như vậy là sao? Hơn nữa, nụ cười này của huynh, sao giống như đã từng gặp vậy? Bỗng bàn tay của anh chạm nhẹ lên đôi má đáng yêu của cô. Vương Tiểu Vũ ngỡ ngàng, Ngũ sư huynh. Anh sát gần trêu chọc cô, thì ra ngươi. Con tim cô đập náo loạn thình thịch khi nhìn khuôn mặt điển trai của anh ở khoảng cách gần. Hai má cô đỏ ửng cả lên hỏi, cái gì cơ? Con tim Vương Tiểu Vũ vẫn không ngừng đập, thình thịch thình thịch. Tiêu Thiên Du kéo chặt chiếc áo khoác trên người cô, thì ra ngươi thích ta đối xử ấm áp với ngươi. Bị đoán trúng tim đen nên mặt cô càng đỏ hơn. Vương Tiểu Vũ nghe xong hoàn hồn. Hả? Cô vội vàng la lớn giải thích, ta không phải là có ý này, Ngũ sư huynh đừng có ăn nói lung tung. Anh thích thú đáp, thế à? Lúc này Liễu Lâm cùng Hạ Nhất Vân tiến tới chỗ của Du Mộ Nghiêm. Liễu Lâm nói, đại sư huynh, bên phía tiểu sư muội có gửi tin đến, nói là bọn họ bị dịch chuyển đến bên ngoài Long Cung thành, bọn họ tiến vào thành để tập hợp với Ngũ sư huynh, sau đó thì lập tức chạy đến đây. Hạ Nhất Vân lo lắng bảo, bọn họ đều bình an vô sự đại sư huynh, chúng ta không cần tìm kiếm bọn họ nữa, chúng ta đi đến Hồng Đỉnh thành trước đi. Liễu Lâm cũng đồng tình, đúng đó, chúng ta đã tìm kiếm nhiều trận dịch chuyển như vậy, mỗi cái đều có con rối ma tộc đứng đợi ở xung quanh, đệ sợ tình hình ở Hồng Đỉnh thành cũng bất ổn. Du Mộ Nghiêm thẫn thờ bảo, ta đi đến Long Cung tìm bọn họ, hai người đi đến Hồng Đỉnh thành trước đi. Liễu Lâm hét lên, đại sư huynh.
Khuôn mặt Du Mộ Nghiêm đầy trầm tư, ta nhất định phải đi, thời gian đã không còn nhiều nữa rồi. Du Mộ Nghiêm cẩn trọng nhắc nhở, hai người đi đến Hồng Đỉnh Thành trước đi, ta đi Long Cung để dẫn bọn họ quay về. Liễu Lâm vội vàng phản bác, không được. Đại sư huynh, ma tộc trên suốt đoạn đường này rất hung hăng, trận dịch chuyển đa phần đã bị phá hủy, Long Cung thành lại ở tuốt phía nam, cho dù bay thì cũng mất 7 đến 8 ngày. Một mình huynh đi sẽ rất nguy hiểm. Du Mộ Nghiêm lạnh nhạt nói, không cần nói nữa, ta đã quyết định rồi. Khuôn mặt Hạ Nhất Vân buồn bã vô cùng, cô bảo, đại sư huynh, muội đi cùng huynh. Liễu Lâm u sầu, đúng đó, vậy thì bọn đệ sẽ đi cùng huynh. Du Mộ Nghiêm bảo, sau này chuyện ở Hồng Đỉnh Thành nhờ hết vào mọi người rồi. Nói xong anh liền biến mất, kêu lên một tiếng soạt, hai người gọi lớn, đại sư huynh. Hạ Nhất Vân cùng Liễu Lâm lo lắng nhìn theo bóng lưng của Du Mộ Nghiêm, cô thắc mắc, Long Cung là địa bàn của Ngũ sư huynh, vốn dĩ sẽ không có nguy hiểm gì nhỉ, tại sao đại sư huynh lại? Liễu Lâm trầm tư bảo, ta nghĩ đại sư huynh chắc không phải là lo lắng sự an toàn của bọn họ đâu. Hạ Nhất Vân bối rối hỏi, đệ là có ý gì? Thập Ngũ sư đệ, đệ đã biết chuyện gì rồi sao? Anh thất vọng nói, đệ cũng không rõ, nhưng mà tuy rằng lúc trước chúng ta bị tấn công ngay khi dịch chuyển, nhưng chỉ cần đại sư huynh kích hoạt đá định vị, sau khi dịch chuyển thì chúng ta cũng không cách nhau quá xa, nhưng bây giờ chỉ có 3 người chúng ta, chứng tỏ còn có một người khác sử dụng đá định vị, nếu bọn họ đến Long Cung, vậy thì người đó chắc chính là Ngũ sư huynh. Đôi mắt Liễu Lâm lộ rõ vẻ u sầu, chia 5 xẻ 7 trong thời khắc như vậy, Ngũ sư huynh rốt cuộc muốn làm cái gì? Còn về đại sư huynh, lẽ nào chính là vì thế nên mới? Hạ Nhất Vân buồn bã, đại sư huynh, cô nhìn dáng vẻ vội vã vang lên tiếng động soạt của Du Mộ Nghiêm, cùng khuôn mặt của anh đầy thắc mắc, rốt cuộc huynh đang nóng vội vì điều gì? Phía bên này trên bàn ăn toàn là những món phong phú cao lương mỹ vị. Vương Tiểu Vũ phấn khích nhỏ dãi, toàn bộ đều là đồ ăn đó. Tiêu Thiên Du âu yếm nhìn cô bảo, đúng vậy, ta cố tình chuẩn bị cho ngươi, mau ăn đi. Vương Tiểu Vũ ngạc nhiên tròn mắt nói, những cái này đều là cho ta ăn sao? Đa tạ Ngũ sư huynh. Bên trong đầu cô khen nức nở, ngon quá đi, nhưng nơi này chỉ có 2 người chúng ta, có hơi hiu quạnh đó. Vương Tiểu Vũ nhai nhai thức ăn lo lắng, Hiểu Hiểu và Thập Nhất sư huynh có nói phải đi tìm pháp bảo đã bị đánh mất có đúng không? Không biết chừng nào mới về nữa. Tiêu Thiên Du vội vàng an ủi, chắc là bọn họ sẽ quay về vào ngày mai, ta đã cho người đi theo bọn họ rồi, yên tâm đi. Cô nghe xong thoải mái đáp, vậy thì tốt rồi, Hiểu Hiểu đúng là sơ ý mà, không ngờ bây giờ mới phát hiện. Cô nhìn anh ngạc nhiên hỏi, Ngũ sư huynh không ăn sao? Tiêu Thiên Du nhìn cô bảo, không cần, ta đã không ăn cơm từ rất lâu rồi. Vương Tiểu Vũ nhai nhồm nhòm, anh thắc mắc hỏi, sao thế? Cô cười cười hạnh phúc nói, hay hay, cho dù là như vậy thì vẫn có thể nếm thử mùi vị mà. Cô đưa cho anh một miếng khoai tây. Vương Tiểu Vũ dịu dàng, nè, nếm thử đi. Tiêu Thiên Du có chút do dự bảo, nhưng mà cô ngại ngùng cười vui vẻ, thực sự là rất ngon đó. Con tim anh có chút bấn loạn kêu thình thịch, trong lòng anh hạnh phúc nghĩ, đáng yêu quá. Anh ngại ngùng ho, khụ khụ, được rồi, vậy thì ta nếm thử một miếng thôi. Tiểu Vũ dịu dàng đưa cho, Tiêu Thiên Du vội nốt xuống. Vương Tiểu Vũ tò mò hỏi, sao rồi, có phải là rất ngon không? Tiêu Thiên Du nhai nhai rồi bảo, không tệ. Đột nhiên khuôn mặt anh xanh lè kêu lên một tiếng, anh ớn lạnh hỏi, đây là mùi vị gì thế? Ngươi cho ta ăn cái gì vậy hả? Gương mặt cô tỏ vẻ vô tội bảo, ôi trời, là cái gì nhỉ? Để ta suy nghĩ. Miếng gừng tuyệt đẹp hiện lên. Vương Tiểu Vũ nói, chắc là gừng đó, rất dinh dưỡng, lại chống rét được. Tiêu Thiên Du có chút bực nhưng vẫn cố chấp nở nụ cười nói, ngươi tuyệt đối là cố ý nhỉ? Vương Tiểu Vũ hí hửng, ta báo thù cho chuyện lúc trước đó. Khuôn mặt Tiêu Thiên Du đầy thắc mắc. Lúc trước, miệng Vương Tiểu Vũ vẫn nhai mà bảo, ta báo thù chuyện lúc trước Ngũ sư huynh hiểu lầm và chất vấn ta bởi vì đại sư huynh nó chỉ dùng một bữa cơm thì đừng tưởng ta sẽ tha thứ cho huynh, bây giờ chúng ta mới hòa nhé. Tiêu Thiên Du cười, sẽ không đâu. Khuôn mặt cô tò mò, hả, cái gì cơ? Anh véo má cô dịu dàng, sau này ta sẽ không làm như vậy nữa. Phía bên này có tiếng đập cửa rầm rầm. Y Hiểu Hiểu đau buồn hỏi, tại sao? Rốt cuộc là tại sao? Lúc này cô cùng Thập Nhất Kỳ Tư Diệp bị nhốt tại một nơi u tối. Y Hiểu Hiểu khó chịu, tại sao Ngũ sư huynh tại phải dùng kết giới để nhốt bọn mình ở đây chứ? Lúc này Vương Tiểu Vũ ngạc nhiên vô cùng, hề tối nay ngủ ở đây sao? Trong lòng cô đầy thắc mắc, cái này. Phía bên cung điện nguy nga tráng lệ, Tiêu Thiên Du ân cần nói, tiến vào đi. Cô bảo, được. Vương Tiểu Vũ xấu hổ nghĩ, đây không phải là Ảnh Thị lâu của thành phố nổi tiếng sao? Mình tự hỏi tại sao nơi này lại quen đến thế, thì ra là ở đây. Bên trong toàn là đồ gỗ cao sang. Cô ngắm nghía xung quanh khen ngợi, oa, đẹp thật đó. Trong này đều là hậu trường ở trong phim truyền hình đó. Cô ngắm ngắm cái giường, nhưng thực tế thì chỉ là bối cảnh để quay phim, còn ở đây thì mới là nơi sinh sống thực sự. Tiêu Thiên Du bảo, nơi này có hơi nhỏ, là nơi để tiếp đãi khách, nếu không thích thì ta đổi căn phòng khác cho ngươi. Vương Tiểu Vũ lúng túng nói, đâu có nhỏ, nơi này rất ổn đó. Tiêu Thiên Du nhìn hai nô tỳ nói, bọn họ là thị nữ phụ trách hầu hạ ngươi, có việc gì thì trực tiếp căn dặn bọn họ. Hai nô tỳ lễ phép, tham kiến điện hạ. Vương Tiểu Vũ thắc mắc, hả, hầu hạ ta? Cô vội vội từ chối, không cần đâu, một mình ta làm cũng được. Ngũ sư huynh bảo bọn họ quay về đi. U Thiên Du ân cần nói, không sao, bọn họ chỉ phụ trách sinh hoạt hàng ngày của ngươi thôi.
bọn họ sẽ không vượt quá giới hạn đâu. Anh nhắc nhở cô, được rồi, ngươi cũng đã mệt đến thế rồi, vẫn là nghỉ ngơi sớm đi, có việc gì thì ngày mai mới nói. Vương Tiểu Vũ giật mình hỏi, hề, Ngũ sư huynh phải đi rồi sao? Cô kéo anh lại bảo, lẽ nào Ngũ sư huynh không ở lại nghỉ ngơi sao? Tiêu Thiên Du dịu dàng nói, yên tâm, nơi này rất an toàn, hay là ngươi đang lo lắng cái gì sao? Vương Tiểu Vũ lo lắng nói, mọi người đều không có ở đây, nếu Ngũ sư huynh cũng rời đi, chỉ còn lại ta một mình thì thực sự rất đáng sợ đó. Lẽ nào chúng ta không thể ngủ chung sao? Trong lòng cô nghĩ ngợi, tình tiết ở đây đều loạn lên hết, Hiểu Hiểu không có ở đây, để phòng hờ bắt chắc. Mình tuyệt đối không thể rời xa Tiểu Ngũ được, dù sao mọi người đều nghĩ mình là con trai, chắc là không sao. Khuôn mặt Tiêu Thiên Du lộ rõ sự bất ngờ. Anh hỏi Ngu Trung, đột nhiên khuôn mặt anh đỏ ửng cả lên, anh quay người rời đi nói, ta sẽ ngủ ở phòng kế bên. Ngươi mau chóng đi ngủ đi. Vương Tiểu Vũ níu kéo gọi, Ngũ sư huynh. Cô ngờ vực suy tính, kỳ lạ, Ngũ sư huynh bị gì vậy? Lúc này tại căn nhà bị kết giới bao vây, Tiêu Thiên Du gọi, Hiểu Hiểu, Thập Nhất. Thập Nhất Kỳ Tư Diệp nắm chặt tay Y Hiểu Hiểu bảo, Hiểu Hiểu nghe đi. Giọng nói này là, Y Hiểu Hiểu la lên, là Ngũ sư huynh. Cô đầy oán trách nói, Ngũ sư huynh, tại sao huynh lại nhốt bọn muội vậy? Sư đệ Tiểu Vũ đâu? Tiêu Thiên Du trầm tư bảo, yên tâm, hắn rất an toàn. Y Hiểu Hiểu cau có, vậy thì mau chóng thả bọn muội ra ngoài đi. Anh thông báo, xin lỗi, chỉ cần mọi chuyện vừa kết thúc thì ta sẽ thả mọi người ra ngoài. Y Hiểu Hiểu khó chịu vô cùng, cô tức giận bảo, rốt cuộc là chuyện gì, chúng ta có thể cùng nhau giải quyết mà. Tiêu Thiên Du nghiêm nghị, không được, chuyện đó chỉ có ta có thể làm thôi. Thập Nhất Kỳ Tư Diệp lạnh lùng hỏi, chuyện đó cần mất bao lâu? Tiêu Thiên Du bảo, nhiều nhất là 2 ngày. Thập Nhất Kỳ Tư Diệp nhanh chóng đồng ý, được, 2 ngày, bọn ta đợi huynh. Tiêu Thiên Du phản hồi, đa tạ. Y Hiểu Hiểu khóc lóc hỏi, Thập Nhất sư huynh, tại sao huynh phải đồng ý chứ? Chúng ta còn chưa biết huynh ấy muốn làm gì. Sư đệ Tiểu Vũ cũng không biết ra làm sao, cô lau lau nước mắt lo lắng nói, nếu như huynh ấy bắt nạt sư đệ Tiểu Vũ giống như lúc trước thì tính làm sao? Hu hu. Y Hiểu Hiểu khóc lớn, hu hu, sư đệ Tiểu Vũ rốt cuộc đang ở đâu thế? Hu hu. Thập Nhất Kỳ Tư Diệp thấy vậy bối rối an ủi, đừng khóc nữa, nhất định sẽ không có chuyện gì đâu. Ta cảm thấy chuyện mà Tiêu Thiên Du đó làm chắc có liên quan đến tên đó. Y Hiểu Hiểu tò mò, hả, huynh nói vậy là có ý gì? Thập Nhất Kỳ Tư Diệp nghiêm nghị nói, tuy rằng ta rất ghét huynh ấy, nhưng ta cũng có thể hiểu cho Tiêu Thiên Du. Sau khi huynh ấy xuất quan, ta cảm nhận được huynh ấy đã thay đổi, hoàn toàn không còn kiêu ngạo và tự phụ giống như lúc trước. Nếu tên đó có thể khiến huynh ấy nói ra được xin lỗi và đa tạ, thì chứng tỏ hắn rất quan trọng đối với Tiêu Thiên Du. Anh nhớ lại khuôn mặt của Tiêu Thiên Du, chúng ta bị dịch chuyển đến đây, vốn dĩ không phải là tình cờ, bọn họ chắc có bí mật nào đó, hoặc là Tiêu Thiên Du muốn làm cái gì, nhưng bây giờ, huynh ấy đã hạ quyết tâm rồi. Truyền thuyết kể về huyết mạch long tộc có hình con rồng, huyết mạch long tộc bắt nguồn từ địa long cổ xưa, lại có tên gọi khác là Giao Long, tộc Giao Long là tiền thân của Thiên Long, sống ở dưới biển, bẩm sinh là đã có thuật thủy. Khuôn mặt con rồng hiện lên, Giao ngàn năm hóa rồng, nhưng bởi kiếp rồng quá lớn, cường giả của tộc Giao Long đều rơi xuống tại đây. Vì thế, tộc Giao Long đã sáng tạo ra thuật luân hồi, có thể thông qua tay của người thứ ba để khiến cho người sắp chết đi qua luân hồi dài đằng đẵng, lần nữa trùng sinh tại tộc Giao Long, nhưng không còn ký ức, nhưng bởi vì trận chiến cổ xưa, tộc Giao Long đã rơi vào kiếp nạn lớn, gần như đã bị biến mất trên con sông lịch sử. Tiếng động vang lên soạt, Tiêu Thiên Du cầm trên tay một cuốn kinh, anh nhìn chăm chú nghĩ, đây chính là ngọc giản ghi chép những gì liên quan đến thuật luân hồi, chỉ có hoàng tộc của Long tộc mới có thể học được pháp thuật này. Mình của bây giờ đã là hoàng thái tử chính thức rồi, chỉ cần có đôi mắt Giao Long của mẫu thân hỗ trợ thì chắc có thể thử sử dụng pháp thuật, nhưng bởi vì là pháp thuật không hoàn chỉnh, người thi triển pháp thuật và linh hồn luân hồi đều sẽ gặp nguy hiểm nhất định, thậm chí có thể, anh nhớ lại hình ảnh của Vương Tiểu Vũ trùm kín khăn, tiền bối có ơn với mình nhất định phải báo đáp ngài ấy đã ngủ lâu như vậy, mình nghĩ tiền bối nhất định sẽ không nhẫn tâm trục xuất linh hồn của Tiểu Vũ, mà ngài ấy vẫn còn đang do dự, nếu cứ tiếp tục như vậy thì sẽ vô cùng nguy hiểm, cơ thể chỉ nên có một linh hồn, nhất định phải đem một linh hồn trong số đó, nhưng mà, anh nghĩ ngợi, mình rõ ràng đã nghĩ như vậy, rõ ràng khởi đầu của mọi thứ chỉ là vì tiền bối, nhưng bây giờ mình đã, anh nhớ lại khuôn mặt xinh đẹp của Vương Tiểu Vũ gọi, Ngũ sư huynh. Tiêu Thiên Du nắm chặt tay, nhưng mình không hối hận, bất luận ra sao, cho dù phải trả giá đắt thì mình cũng phải liều một phen. Khuôn mặt anh đầy trầm tư, xin lỗi, lần này ta phải đưa tiền bối vào luân hồi rồi, nhưng ta sẽ bảo vệ cả hai người, ta xin thề. Lúc này Vương Tiểu Vũ đang nằm trên giường than vãn, hai giường lớn quá khiến cho mình có hơi bất an đấy. Mình bắt đầu nhớ nhung đến chiếc giường nhỏ ở kinh các rồi. Cô nhắm mắt trầm tư, không biết Tiểu Ngũ và mẫu thân của hắn rốt cuộc đang nói chuyện gì nữa, chắc là có liên quan đến mình nhỉ, nhưng sao hắn không nói với mình, nhưng hắn nói sẽ giải thích vào ngày mai, hy vọng không phải là chuyện lớn lao gì. Cô nhắm đôi mắt mình lại, mình đúng là có hơi buồn ngủ rồi. Bỗng có tiếng gió vang lên, vù, khung cảnh căn nhà ở hiện đại của cô hiện lên. Tiểu Vũ ngạc nhiên, hề, nơi này là, bên ngoài cửa có người đang nói chuyện. Cô vươn tay ra, giọng nói nghe quen quá, có vẻ là đang nói mình. Bọn họ đang ở bên ngoài, rất muốn mở cánh cửa ra. Bỗng có giọng nói vang lên, điện hạ. Vương Tiểu Vũ lo lắng hỏi,
Ai vậy? Một cô nương tóc vàng tiến tới dìu dàng gọi. Điện hạ ơi! Vương Tiểu Vũ giật bắn ngồi dậy. Hả? Cô là ai thế? Giọng cao oanh vàng của cô gái vang lên. Điện hạ, nô tỳ đã đợi ngài rất lâu rồi đó. Vương Tiểu Vũ giật mình. Đợi ta? Lẽ nào là ma hả? Tiếng động lớn vang lên. Cạnh lẹt xẹt, cô nhanh chóng bấm dừng nút điều khiển. Cô chạy núp gần cột đèn lo lắng, dọa chết mị rồi. Lẽ nào ma ở trong phim cũng trở thành đồ thật sao? Khuôn mặt cô sững sờ, đợi đã có vẻ có thực thể, không phải ma sao? Mình chưa từng gặp người này, trong nguyên tắc cũng không có xuất hiện, là diễn viên quần chúng sao? Tại sao phải che mắt lại? Vương Tiểu Vũ nhìn khuôn mặt cô gái, trong lòng cô có chút lo lắng, thực sự không biết nữ nhân xinh đẹp này đến đây là có mục đích gì nữa. Tiếng bước chân bên ngoài vang lên, bộp bộp bộp, khuôn mặt Vương Tiểu Vũ hốt hoảng, tiêu rồi, phạm vi tạm dừng có hạn, người ở bên ngoài sắp đến đây rồi, mình nhất định phải mau chóng hủy bỏ tạm dừng. Cô nắm lấy áo của cô gái tóc vàng ngại ngùng, để chỉnh trang lại quần áo đã, bây giờ mình là con trai, nếu bị hiểu lầm thì gay go lắm. Đúng thật là, sao mấy người phụ nữ ở trong phim này đều thích lộ ra thịt nhiều vậy? Sẽ bị cảm lạnh đó. Bỗng có tiếng động vang lên lẹt xẹt, Tiêu Thiên Du cùng thuộc hạ xông vào, anh nhanh chóng hỏi, đã xảy ra chuyện gì? Cô gái tóc vàng giật mình bảo, điện hạ, sao ngài lại ở bên ngoài thế? Khuôn mặt anh vô cùng tức giận, còn hai nô tỳ thì sợ hãi vô cùng. Anh cau mày ra lệnh, ném cô ta ra ngoài. Hai người cũng đi chịu phạt đi. Nô tỳ vâng lời. Vâng. Nhỏ tóc vàng run rẩy. Không, đợi đã. Vương Tiểu Vũ ngỡ ngàng. Bọn họ. Tiêu Thiên Du ân cần chạm vai cô bảo, không sao đâu. Nhỏ tóc vàng kêu cứu, ta không biết người đó không phải là ngài mà, thả ta ra. Điện hạ ơi! Vương Tiểu Vũ nhìn Tiêu Thiên Du thắc mắc, cô ấy rốt cuộc là ai thế? Bộ cô ấy đã hiểu lầm ta là Ngũ sư huynh sao? Anh cau mày bảo, chắc là vì ta không có ngủ ở trong cung, bọn họ biết được ta ở đây, cho nên gấp rút đưa qua đây. Tiểu Vũ thắc mắc hỏi, đưa qua đây? Anh u sầu giải thích, không ngờ đôi mắt bị phong ấn cấm nhìn, bị đưa đến đây giống như công cụ vậy. Đám lão già đó, vì kéo dài long mạch, đúng là không có chuyện gì mà không dám làm. Trong lòng Vương Tiểu Vũ đầy tò mò, lão già, mình nghĩ là những trưởng lão của Long tộc vào lúc bấy giờ nhỉ, chính là mấy người đó đã ép Tiểu Ngũ hồi nhỏ phải rời đi. Những năm này, bọn họ bị nữ vương Long tộc đoạt lấy rất nhiều quyền lực, về cơ bản thì chỉ còn lại quản lý những chuyện lặt vặt ở bên trong thành mà thôi. Khuôn mặt cô đầy sự suy tính, nhưng suy cho cùng là trưởng lão, trong nguyên tắc chính là bọn họ lấy cớ kéo dài long mạch để đe dọa nữ vương nhốt Tiểu Ngũ. Nữ vương vốn dĩ không muốn làm theo, hơn nữa rất nhanh đã bị Tiểu Ngũ biết được và hiểu lầm bà ấy, cuối cùng dẫn đến bi kịch. Bỗng cô giật mình đưa người. Hề, đợi đã, cô ngại ngùng hỏi Tiêu Thiên Du, Ngũ sư huynh à? Thì cái gọi là kéo dài long mạch, lẽ nào? Anh bảo, sao vậy? Cô nghĩ chắc là không phải đâu nhỉ, đây cũng đâu phải là phim cung đấu. Cô đỏ mặt ngập ngừng nói, lẽ nào là thị thị? Anh không hề hấn gì nói luôn, thị tẩm đấy. Khuôn mặt Tiểu Vũ đỏ ửng, là thật luôn sao? Vương Tiểu Vũ ngạc nhiên vô cùng. Mendes ơi, cô lúng túng nghĩ, mình chỉ có nhìn thấy những chuyện như vậy ở trong phim thôi, không ngờ mình xuyên không đến đây, vẫn có thể chính mắt nhìn thấy đó. Tiêu Thiên Du cười, phụt, khuôn mặt đỏ ửng của cô hỏi, hề, anh ngại ngùng nói, thì ra ngươi biết đây là có nghĩa gì, ta còn tưởng ngươi không biết nữa chứ. Vương Tiểu Vũ hét lên, tất nhiên là biết rồi, đừng có coi thường ta đã trưởng thành rồi đó. Anh vội vàng xin lỗi, vậy ta thành thật xin lỗi nhé. Trong lòng cô nghĩ, trước khi xuyên không đến đây thì còn một tuần nữa sẽ là sinh nhật 18 tuổi của mình, bây giờ tiến vào đây cũng gần 2 tháng rồi còn đâu. Thuộc hạ đến bẩm báo, điện hạ, trận dịch chuyển ở phía bắc có dấu hiệu kỳ lạ. Tiêu Thiên Du hỏi, dấu hiệu kỳ lạ? Mẫu thân đâu? Thuộc hạ cúi người bảo, nữ vương bệ hạ đã đi kiểm tra rồi, căn dặn thuộc hạ thông báo tin tức này cho điện hạ biết. Vương Tiểu Vũ ngạc nhiên, dấu hiệu kỳ lạ là vì có người tấn công hay là? Anh bảo, Long cung thành ở nơi rất vắng vẻ, tài nguyên cũng ít ỏi, về cơ bản thì không có ai chú ý nơi này. Lẽ nào là tay sai của ma tộc trước đó? Tiêu Thiêu Du nhắc nhở Vương Tiểu Vũ, ngươi nghỉ ngơi trước đi, đợi ta quay về rồi nói. Cô dịu dàng bảo, huynh đi cẩn thận. Anh căn dặn thuộc hạ, ngươi dẫn vài người đến đây canh chừng, không cho phép bất kỳ ai tiến vào nơi này. Thuộc hạ cung kính nói, tuân lệnh. Tiêu Thiên Du rời đi. Trên đường anh nghĩ, mẫu thân chắc sắp quay về rồi, mình vẫn ngồi đợi tin tức ở Đào Long Điện vậy. Vương Tiểu Vũ mặt đỏ ửng hét lên, đừng có coi thường ta đã trưởng thành rồi đó. Tiêu Thiên Du vừa đi vừa mỉm cười, bình thường rõ ràng rất khoan dung độ lượng, nhưng có lúc thì cũng rất có tôn nghiêm đấy. Anh có chút trầm tư nghĩ, ngày mai quan hệ của cô ấy và tiền bối tốt như vậy, có lẽ sẽ ngăn cản mình nhỉ. Đôi chân anh đứng sững lại nghiêm nghị, nhưng cho dù là vậy, vì cô ấy, mình cũng nhất định phải làm. Lúc này bệ hạ cùng đám thuộc hạ tiến tới gọi, Du Nhi. Tiêu Thiên Du bảo, mẫu thân. Anh thắc mắc hỏi, mẫu thân điều tra xong rồi sao? Là dấu hiệu kỳ lạ đến từ đâu vậy ạ? Bà nhanh chóng thông tin, lúc ta qua đó thì trận dịch chuyển không có điều gì bất thường, nhưng ta phát hiện được khí tức của ma tộc, xem ra gần đây cần phải cẩn thận hơn. Bà nhìn thuộc hạ rồi ra lệnh, các ngươi lui xuống trước đi. Đám thuộc hạ đồng thanh, tuân lệnh. Đám buộc hạ mau chóng rời đi. Bệ hạ bắt đầu hỏi, Du Nhi, con tạm thời nhốt 2 đồng môn khác, chính là vì sứ đệ đó. Tiêu Thiên Du bảo, vâng ạ. Bà nói, đây là quyết định của con, ta sẽ không nhúng tay vào, nhưng con vẫn chưa nói mọi chuyện với nó nhỉ.
Anh nhớ lại khuôn mặt tươi cười của Vương Tiểu Vũ rồi trầm tư vô cùng. Con không mở lời được, con không hy vọng cô ấy lo lắng quá nhiều, con chỉ muốn cô ấy có thể vui vẻ, nhưng điều con làm có lẽ sẽ đem đến đau khổ cho cô ấy. Bệ hạ mỉm cười an ủi, sao con trai của ta lại không có tự tin đến thế, ta tin nó nhất định có thể cảm nhận được chân tình của Du Nhi mà. Đồng môn của Du Nhi cũng sẽ hiểu và đồng ý hai con thôi. Anh nghiêm nghị nói với mẫu thân có đôi mắt dao long có thể nhìn thấu chân tướng của mọi linh hồn. Trong lần gặp mặt đầu tiên với cô ấy, mẫu thân chắc đã biết tất cả rồi. Đôi mắt bà sáng rực lên, ta đã đại khái đoán được rồi. Tiêu Thiên Du bảo, cho nên ngày mai phải làm phiền mẫu thân rồi. Bệ hạ cười cười, ta biết rồi, nếu Du Nhi đã cầu xin như vậy, thế thì bà bảo cho phép Du Nhi cưới con bé nữ cải nam trang đó. Tiêu Thiên Du nói, xin mẫu thân cho phép con sử dụng thuật luân hồi để linh hồn khác ở trong cơ thể của cô ấy tiến vào luân hồi ạ. Hai người ngạc nhiên nhìn nhau, bệ hạ ngỡ ngàng. Hả? Bệ hạ tò mò hỏi, Du Nhi, lần này con gấp gáp quay về, còn chưa nói cho ta biết rốt cuộc là vì chuyện gì, ta chỉ biết con làm vậy là vì một người thôi. Tiêu Thiên Du nói, mẫu thân có điều không biết. Khuôn mặt anh nghiêm nghị bảo, chuyện này đối với con, bất luận là lựa chọn thế nào cũng đều rất khó khăn, cũng khiến con khó nói thành lời. Con đã chịu quá nhiều ân tình rồi, nhưng con đối với cô ấy con nghĩ, mẫu thân chỉ cần gặp người đó thì có thể hiểu rõ mọi chuyện. Bệ hạ nhìn bóng lưng của con trai lo lắng nghĩ, Du Nhi lo lắng như vậy, xem ra là chuyện này vô cùng quan trọng, nếu là vì một người, vậy quả nhiên chính là, bà ngại ngùng đỏ mặt, rơi vào biển tình rồi, bây giờ hai mẹ con có đường về não khác nhau. Bà thốt lên, hề, bệ hạ ngơ ngác nói, cái gì mà linh hồn khác chứ? Lẽ nào Du Nhi không phải vì thích cô nương đó, sợ môn phái không đồng ý, cho nên các con mới quay về sao? Tiêu Thiên Du vội đáp, tất nhiên là không rồi, trong cơ thể của cô ấy rõ ràng là có linh hồn của một vị tiền bối nữa, sao mẫu thân không phát hiện chứ? Đôi mắt Giao Long vừa nhìn một cái là có thể nhìn thấu mọi chuyện mà. Bỗng Hạ Thần tiến đến bẩm báo, bệ hạ, tiêu rồi, xung quanh trận dịch chuyển có xuất hiện rất nhiều chướng khí. Bệ hạ nghiêm nghị, ta lập tức qua đó liền, ra lệnh cho một nửa Long vệ đi theo ta, một nửa còn lại bảo vệ Long cung và Hoàng thái tử. Tiêu Thiên Du bồn chồn nói, mẫu thân, con cũng, bà nhắc nhở, không, con phải ở lại đây, ta sợ nơi này sẽ có ma tộc trà trộn vào. Tiêu Thiên Du gọi, mẫu thân, đợi đã. Anh ngờ vực hỏi, cô ấy Tiểu Vũ trong cơ thể thực sự chỉ có một linh hồn thôi sao? Nhưng mà bệ hạ sững lại không nói nên lời. Bà bảo, ta không biết tại sao Du Nhi lại nghĩ như vậy, nhưng đôi mắt Giao Long nói cho ta biết, cô nương đó thực sự chỉ là người phàm. Đôi mắt Giao Long chưa từng phán đoán sai, ta vốn tưởng Du Nhi đã trưởng thành rồi thì cũng sẽ chững chạc hơn, nếu con bé thực sự có bí mật của riêng mình nhưng không chịu nói cho con biết, chứng tỏ con vẫn chưa chạm vào được trái tim của nó. Khuôn mặt anh đau đớn khi nghe vậy. Bệ hạ nói thêm, bây giờ xem ra đúng thật là như vậy, bây giờ là Du Nhi tự ý suy diễn, lại tự ý gánh chịu tất cả. Bệ hạ rời đi bảo, làm như vậy đối với nó và đối với người khác thì đây được gọi là hành vi ích kỷ. Anh đau buồn thắc mắc, ích kỷ? Mình sao? Mình chỉ là muốn báo đáp tiền bối, muốn cứu cô ấy, hoặc là nói là mình hy vọng mình có thể cứu được cô ấy, sau đó trở thành sự tồn tại đặc biệt đối với cô ấy. Anh nhớ nhung hình ảnh tiền bối cùng Vương Tiểu Vũ, nhưng tại sao bây giờ chỉ còn một linh hồn? Lẽ nào tiền bối đã biến mất rồi? Vậy tại sao cô ấy lại không nói cho mình biết? Bởi vì mình không đủ tư cách, là vì mình không đáng tin cậy, hay là vì bóng lưng anh lạnh lẽo vô cùng? Còn những lo lắng của mình, những gì mà mình làm đều chỉ là đơn phương tình nguyện thôi sao? Mình đối với cô ấy mà nói, rốt cuộc là. Lúc này trong căn phòng Vương Tiểu Vũ hỏi thuộc hạ, thì bên phía trận dịch chuyển rốt cuộc xảy ra chuyện gì thế? Bộ có ma tộc xuất hiện sao? Thuộc hạ thông báo, có vẻ là vậy. Gần đây ma tộc xuất hiện rất nhiều lần, công tử phải cẩn thận hơn. Vương Tiểu Vũ lo lắng bảo, hy vọng Ngũ sư huynh đừng có xảy ra chuyện gì. Không biết Hiểu Hiểu và Thập Ngũ sư huynh ra sao rồi? Thuộc hạ nở một nụ cười nham hiểm nói, công tử yên tâm. Khuôn mặt hắn lộ rõ sự bỉ ổi, mọi thứ đều đã được định sẵn. Bỗng có tiếng động vang lên, bùm. Tiêu Thiên Du giật mình, chứng khí, bên đó là. Lát sau tại một nơi lạ lùng có chiếc bình to hương khói xung quanh. Vương Tiểu Vũ nói với bản thân, kỳ lạ, mình lại ngủ mất rồi sao? Nhưng sao có hơi nhức đầu vậy? Vương Tiểu Vũ mở mắt thất thần, thơm quá, sao mình thay đồ rồi? Đợi đã, nơi này. Cô nhấc tay lên, nơi này không phải là căn phòng mới nãy. Cô khoác lên mình một bộ y phục màu hồng xinh xắn, phía bên ngoài có giọng nói, ôi trời, xem ra là tỉnh dậy rồi. Tiếng nói mấy cô gái vang lên, hi hi hi, hi hi hi. Vương Tiểu Vũ nhìn bên ngoài nghĩ, ai hả? Một cô nàng ôm lấy Xích U nói, Xích U đại nhân, thêm nữa đi. Anh dịu dàng bảo, ngoan, lát nữa ta cưng chiều nàng nữa nhé. Anh cười cười bảo, lần đầu gặp mặt, ta xin tự giới thiệu nhé, ta là Xích U, là cung chủ thập nhị cung của ma đế. Lúc này đôi chân bé xíu của Y Hiểu Hiểu đi vào phòng gọi, Ngũ sư huynh, Ngũ sư huynh. Cô la lên, sư đệ Tiểu Vũ bị bắt đi rồi, là có ý gì hả? Khuôn mặt cô lo lắng vô cùng, bên này còn có khí tức của ma tộc. Lẽ nào? Tiêu Thiên Du siết chặt tay nói, người của ma tộc vẫn luôn đi theo chúng ta, nhân lúc ta không phòng bị thì bắt hắn đi. Y Hiểu Hiểu tức giận hét lên, đệ ấy bị bắt đi rồi, tại sao ma tộc lại bắt sư đệ Tiểu Vũ chứ? Đệ ấy chỉ là đệ tử ngoại môn thôi mà. Thập nhất kỳ Tư Diệt nhìn cô an ủi,
Tiểu sư muội, bình tĩnh lại đi, Tiêu Thiên Du thông báo. Hiện tại vẫn chưa biết rõ ma tộc đó có mục đích gì, nhiệm vụ cấp bách bây giờ chính là mau chóng tìm được sư đệ, ta đi báo cáo chuyện này cho mẫu thân, sau đó lập tức phái người đi tìm. Y Hiểu Hiểu đồng tình, đúng vậy, chúng ta mau đi thôi. Trong lòng Tiêu Thiên Du lo lắng vô cùng, anh nghiến chặt răng nghĩ, chết tiệt, rốt cuộc là ai, làm ơn, nhất định phải bình an vô sự đó. Phía bên này hai cô nàng tranh xả ngồi bên giường, Vương Tiểu Vũ nhìn Xích U bất ngờ hỏi, cung chủ thập nhị cung của ma tộc, trong lòng cô lo lắng nghĩ, Xích U, đó không phải chính là, Xích U vui vẻ cười cười tèn ten, ie. Vương Tiểu Vũ nhớ lại, thần hỗ trợ sao, cô nhớ lại cốt truyện, lúc này Y Hiểu Hiểu làm nữ chính còn Du Mộ Nghiêm là nam chính đang ôm nhau. Xích Xu thì lè lười ngất xỉu, trong tình tiết cuối cùng ở Long cung, nữ vương băng hà, Long cung thành rối ren, mọi người nhân lúc hỗn loạn mà rời khỏi Long cung và tiến đến Hồng Đỉnh thành. Nhưng trên đoạn đường thì có vài người sợ quá mà bị lạc đội, Hiểu Hiểu mới vừa hồi phục vết thương thì bị Xích U bắt đi, nhưng còn chưa kịp làm cái gì thì bị đại sư huynh bọn họ tìm được. Xích U bị mọi người đánh đến hồn bay phách tán, cô ngỡ ngàng nhìn Xích U, có thể nói chính là vì tên này đã cung cấp cơ hội anh hùng cứu mỹ nhân. Đại sư huynh và Hiểu Hiểu mới chấm dứt giai đoạn mập mờ và thực sự đến với nhau, đây chính là thần hỗ trợ Ryan. Xích U cười cười chào hỏi, cô có thể gọi ta là Xích U đó. Vương Tiểu Vũ suy tính, người mà mình nhìn thấy trong khi đang dịch chuyển chắc chính là hắn nhỉ, hắn nhất định là đang đợi bọn mình chia năm xẻ bảy. Hắn tấn công nhanh hơn trong nguyên tắc nữa. Cô nhìn Xích U khuôn mặt có chút lo lắng, nhưng mục tiêu của hắn nên là Hiểu Hiểu mới đúng, bắt mình làm cái gì? Xích U nhìn dáng vẻ của cô khen ngợi, y phục này thực sự rất hợp với cô, đáng yêu quá đi. Vương Tiểu Vũ thắc mắc hỏi, xin hỏi tại sao Xích U đại nhân lại bắt cóc ta vậy? Cô căng thẳng, bình tĩnh nào, tuy rằng tên này vô cùng ác độc, hoàn toàn không làm theo mô típ, công pháp chủ yếu là hấp thụ tinh khí, tóm lại là hoang dâm vô độ, nhưng mà mình chắc sẽ không gặp nguy hiểm đâu nhỉ? Đôi mắt Xích U mỹ miều vô cùng, anh nói, không, sao lại nói là bắt cóc chứ? Nên nói là mời, suy cho cùng, anh cười cười bảo, ta không có hứng thú với được nhé. Vương Tiểu Vũ khóc trong vui mừng nghĩ, quả nhiên, tên này vẫn thích mấy em gái non nớt và chị gái mạnh mẽ, hoàn toàn loại mình ra khỏi vòng gửi xe luôn. Nhưng có hứng thú thì là bắt, còn không có hứng thú thì là mời, tên này đúng là bị bệnh không nhẹ mà. Xích U thích thú, ha ha, ngươi rất thú vị đấy, biết ta là ma tộc, nhưng vẫn có thể bình tĩnh như vậy. Vương Tiểu Vũ căng thẳng bảo, ta chỉ là đệ tử ngoại môn bình thường, không hề có tu vi, chắc là vô dụng với các ngươi nhỉ. Trong lòng cô suy xét, cũng may remote vẫn luôn ở bên cạnh mình, cho dù có thay đồ cũng không bị mất, nếu thực sự gặp nguy hiểm, cho dù sẽ bại lộ thì cũng có thể liều một phen. Nhiệm vụ cấp bách bây giờ chính là làm rõ mục đích của hắn. Khuôn mặt Xích U lộ rõ vẻ mưu mô, anh nói, bình thường, ngươi thực ra không hề bình thường một chút nào đấy, ta rõ ràng đã thi triển chú thuật con rối rồi, nhưng ngươi lại không hề có phản ứng nào, hơn nữa còn khiến bọn họ, ta vốn tưởng sẽ là tiểu sư muội khiến ta hứng thú hơn đó, không ngờ đến thời điểm then chốt vẫn là ngươi mà. Anh hét lên, bắt lấy nó. Hai vị cô nương kia nắm chặt tay Vương Tiểu Vũ, cô lo lắng hét lên, làm cái gì thế? Cô ngại ngùng nhìn mấy chị gái, ê này, sao không mặc nội y thế hả? Ngón tay của Xích U tạo ra một hạt giống, ta sẽ cho ngươi coi đồ tốt. Vương Tiểu Vũ ngạc nhiên, đó là, Xích U nhìn hạt giống giải thích, hạt giống tâm ma, chỉ cần nó tiến vào cơ thể thì cho dù là chấp niệm có nhỏ hơn nữa cũng sẽ bị phóng to đến vô tận, cuối cùng sẽ trở thành hóa thân của tâm ma. Vương Tiểu Vũ sợ hãi nghĩ, hạt giống tâm ma, mình tất nhiên là biết rồi, mình nhớ âm mưu lúc trước của ma tộc chủ yếu chính là trồng hạt giống tâm ma vào các môn phái lớn, mong muốn đánh phá từ trong nội bộ. Cô liên tưởng tới cảnh thập nhất kỳ Tư Diệp bị đau đớn mà chết, mục tiêu ban đầu của Thiên Đạo Tông viện vốn dĩ là đại sư huynh, sau khi Xích U thất bại, thì hạt giống tâm ma bị Mị Kỳ lấy được, đưa nó cho thập nhất sư huynh, chính là thứ này đã khiến tình yêu của thập nhất sư huynh dành cho Hiểu Hiểu trở thành tâm ma của huynh ấy. Huynh ấy cũng triệt để nhập ma, bây giờ hắn lấy cái này ra, lẽ nào mục đích chính là? Vương Tiểu Vũ hét lên, cái này, lẽ nào ngươi muốn khiến ta? Xích U cười cười bảo, ngươi chỉ là một người phàm không có tu vi, hạt giống tâm ma sẽ không có đất dụng võ. Anh bóp chặt cằm cô, ngươi chỉ là mồi nhử, một mồi nhử sẽ khiến hạt giống tìm được chỗ trồng. Khuôn mặt Vương Tiểu Vũ hãi hùng vô cùng, mồi nhử, mình sao, nhưng mình có thể khiến ai rơi vào cái bẫy này chứ? Khuôn mặt xám xịt của Xích U hiện lên, hắn đưa cho cô hạt giống. Xích U căn dặn, ăn cái này vào, nó sẽ chặn ở cổ họng của ngươi, khiến cho ngươi tạm thời mất tiếng, nhưng yên tâm, chỉ cần có chấp niệm hấp dẫn hơn thì chấp niệm đó sẽ dẫn dụ nó, cho đến khi nó rời đi, ai sẽ là người may mắn đây? Vương Tiểu Vũ cầu xin, không, đợi đã. Xích U cười nham hiểm bảo, kịch hay sắp bắt đầu rồi. Vương Tiểu Vũ khuỵu xuống, cô kêu lên, đau quá, trong lòng cô đau đớn. Mình mới nãy hình như bị đẩy vào cổng dịch chuyển, bây giờ mình đang ở đâu thế? Cô ngó nhìn xung quanh vắng tanh không một bóng người, kỳ lạ, sao không nhìn rõ nơi này được vậy? Cứ mờ ảo thế nào đấy? Cô sờ sờ lên đôi mắt mình, mắt của mình bị che mất rồi. Chứng khí bao trùm khắp Long tộc, Tiêu Nhiên Du và hai người Y Hiểu Hiểu đi lên tường thành nhìn nữ vương Long tộc, mẫu thân, ma tộc xuất hiện rồi. Y Hiểu Hiểu lo lắng nói, sư đệ Tiểu Vũ đột nhiên mất tích, e là tu vi của ma tộc này không hề thấp, chắc là đã đi theo chúng ta vào thành rồi. Nữ vương ngạc nhiên,
không ngờ lại có chuyện này. Y Hiểu lo lắng cầu xin bà, là tụi con quá sơ ý, mong nữ vương nhất định phải cứu sư đệ Tiểu Vũ giúp tụi con. Nữ vương nghiêm túc nói, nếu là như vậy thì nói không chừng chứng khí ở bên ngoài thành chỉ là bù nhìn. Mục tiêu của ma tộc chính là các con, ta sẽ điều động một số binh lính đi tìm cùng với các con, chỉ là tình hình bên ngoài thành có liên quan đến nguyên cả thành, ta nhất định phải canh chừng ở đây. Tiêu Nhiên Du gật đầu đáp, vâng, mẫu thân phải cẩn thận. Rồi hắn nhìn Y Hiểu Hiểu và Thập Nhất nói, Hiểu Hiểu, hai người dẫn người đi tìm kiếm ở trong thành, ta đi vào cung để tìm kiếm toàn diện. Y Hiểu Hiểu vội đáp, vâng, nếu ma tộc có đem theo kết giới của không gian khác thì có thể sẽ xuất hiện đánh lén bất kỳ lúc nào. Ngũ sư huynh phải cẩn thận. Nói xong ba người liền phân công đi tìm. Tiêu Nhiên Du nhíu chặt mày lại, đợi thêm một lát nữa, ta nhất định sẽ tìm được cô. Ở bên khác, Vương Tiểu Vũ kéo qua kéo lại chiếc khăn buộc trên mắt mình. Cô tức điên cả tiết lên. Không tháo ra được. Cô chật quá đi, đây rốt cuộc là dùng để làm cái gì thế? Giọng nói ngắt quãng vang lên, nơi này, tìm. Vương Tiểu Vũ kinh ngạc, giọng nói truyền đến từ bên cạnh. Lẽ nào là? Cô đứng bật dậy, quá tốt rồi, nhất định là đang tìm mình. Ta đang ở đây nè, chết tiệt, không phát ra được âm thanh. Vương Tiểu Vũ cố gắng phát ra những tiếng yếu ớt, cô gào thét trong lòng, ta đang ở đây nè, ta đang. Vương Tiểu Vũ không may trượt chân một cái, tiêu rồi, mình sắp bị ngã mất rồi, phía trước sẽ có cái gì thế? Đột nhiên có người đi đến đỡ lấy cô. Tiêu Nhiên Du lạnh lùng lên tiếng, không ngờ lại, hắn nhìn chằm chằm Vương Tiểu Vũ trong lòng. Ở bên khác, Y Hiểu Hiểu lo lắng lên tiếng, làm sao đây, tìm lâu như vậy rồi mà vẫn không tìm thấy dấu vết, ma tộc rốt cuộc trốn đi đâu thế? Thập Nhất bên cạnh bình tĩnh trả lời, cũng chỉ vừa mới đóng cửa thành, hơn nữa, nếu ma tộc đã lẻn vào trong đây từ sớm thì nhất định sẽ trốn rất kỹ. Y Hiểu Hiểu mặt mày đầy lo lắng, vậy thì không phải rất khó tìm được bọn chúng sao? Sư đệ Tiểu Vũ chắc sẽ không gặp nguy hiểm đến tính mạng đâu nhỉ? Y Hiểu Hiểu cúi mặt xuống rưng rưng nước mắt, đều tại ta, nếu không phải ta đề nghị dẫn sư đệ Tiểu Vũ cùng nhau xuống núi thì sư đệ Tiểu Vũ vốn dĩ sẽ không gặp những chuyện này. Đúng lúc này giọng nói quen thuộc vang lên, mọi chuyện đều là do ma tộc đó quá đỗi gian xảo, đừng có cái gì cũng đổ lên đầu của mình. Tiểu sư muội. Y Hiểu Hiểu giật bắn người lên, không phải chứ, thực sự là huynh sao? Đại sư huynh. Du Mộ Nghiêm mỉm cười nhìn hai người. Phiên ngoại, các bánh bao, một người dẫn cậu nhóc đi đến giới thiệu với mọi người. Sư đệ Kỳ Tư Diệp là đệ tử được thu nhận trong lúc Hạ trưởng lão đi luyện tập, dựa theo thời gian nhập môn thì nó sẽ được xếp ở thứ hạng 11. Hạ Nhất Vân ngạc nhiên nhìn Kỳ Tư Diệp, ta xếp hạng 7, đệ phải gọi ta là thất sư tỷ đó, nhưng sao đầu tóc của đệ xoăn xoăn thế, kỳ lạ quá. Kỳ Tư Diệp lắp bắp giải thích, thất sư tỷ, đây là bẩm sinh ạ. Liễu Lâm đứng bên cạnh mỉm cười giới thiệu, chào Thập Nhất sư huynh, đệ là Thập Ngũ đó. Du Mộ Nghiêm chỉ về phía Tiêu Nhiên Du giới thiệu, người đang dựa lưng vào gốc cây chính là Ngũ sư đệ, đệ phải gọi là Ngũ sư huynh đó. Kỳ Tư Diệp nhìn sang phía Tiêu Nhiên Du chào hỏi, chào Ngũ sư huynh. Tiêu Nhiên Du hừ lạnh một tiếng, sư huynh là để ngươi tùy tiện gọi thế sao? Ta vẫn chưa chấp nhận ngươi là sư đệ của ta đâu. Du Mộ Nghiêm cười gượng giảng hòa, Ngũ sư đệ đừng có như vậy mà. Kỳ Tư Diệp ngơ ngác nhìn Tiêu Nhiên Du, Ngũ sư huynh khó chịu quá, huynh ấy nhất định là không có bằng hữu nhỉ? Tiêu Nhiên Du tức giận gầm lên, ngươi mới là người không có bằng hữu đó. Kỳ Tư Diệp ngây thơ nói, đệ có mà, tuy rằng bọn chúng không phải loài người, nhưng nhất định là nhiều hơn Ngũ sư huynh. Tiêu Nhiên Du giận dữ nói, được thôi, có bản lĩnh thì gọi bọn chúng ra đây, ta sẽ để từng người bọn chúng không thể làm bằng hữu của ngươi. Kỳ Tư Diệp cau mày nhìn hắn, huynh muốn dùng bạo lực sao? Đều là sư huynh, sao huynh lại thua xa đại sư huynh vậy? Tiêu Nhiên tức giận dữ gầm lên, đừng có so sánh ta và Du Mộ Nghiêm giả tạo này. Du Mộ Nghiêm vẫn mỉm cười trầm mặc không nói gì. Hạ Nhất Vân không phục nhìn Du Mộ Nghiêm hỏi, đại sư huynh ơi, tại sao chỉ có Ngũ sư huynh bị nhốt vậy? Bình thường cãi nhau thì không phải cả hai người đều bị nhốt sao? Kỳ Tư Diệp ngơ ngác hỏi, cho nên đệ cũng phải bị nhốt. Du Mộ Nghiêm đi đầu cười nói, ai mà biết được cơ chứ. Liễu Lâm đi đằng sau vội khuyên Kỳ Tư Diệp, Thập Nhất sư huynh đừng có đi, bên trong tối lắm, đáng sợ lắm luôn. Vương Tiểu Vũ ngạc nhiên nhìn người đàn ông đỡ mình, giọng nói này, quả nhiên là Tiểu Ngũ, quá tốt rồi. Đột nhiên cô bị đẩy ngã xuống đất, đau quá. Cô kinh ngạc không dám tin, mình bị Tiểu Ngũ đẩy ra sao? Lẽ nào? Tiêu Nhiên Du lạnh lùng nhìn cô dưới đất, không ngờ lại đưa loại người này vào đây, đám lão già đó vẫn đúng là không chịu chết tâm mà. Vương Tiểu Vũ kinh ngạc nhìn hắn không nhận ra mình, mảnh vải che mắt này quả nhiên giống hệt với mảnh vải mà nữ nhân lúc trước đeo, hẳn tưởng mình cũng là loại người đó. Tiêu rồi, bây giờ mình vừa nhìn không rõ vừa không nói được, còn ăn bận thành ra như vậy, làm sao mới có thể khiến hắn biết đây là mình đây? Tức chết mình mà. Cô cố gắng phát ra âm thanh yếu ớt, mình muốn nói chuyện quá. Hai thị nữ bước vào bẩm báo, điện hạ, bên ngoài có truyền đến tin tức. Tiêu Nhiên Du nhíu mày quay đầu lại, tin tức gì? Thị nữ kia vội bẩm báo, tin tức là đại đệ tử Du Mộ Nghiêm của Thiên Đạo Tông viện đã đến Long cung. Nghe thấy vậy Vương Tiểu Vũ liền vui mừng, là đại sư huynh, quá tốt rồi. Khắc tinh của nhân vật phản diện đến rồi, ánh hào quang của nhân vật chính nhất định có thể giúp đại sư huynh nhìn thấu được âm mưu của Xích U. Tiêu Nhiên Du mặt tối sầm lại, tên đó không ngờ gác lại Hồng Đỉnh chi tranh mà chạy đến đây, tên đó quả nhiên đối với, chết tiệt,
lập tức ném cô ta ra ngoài. Lúc ta quay về thì tuyệt đối không cho phép xuất hiện người nào khác. Thị nữ kia vội đáp, tuân lệnh. Vương Tiểu Vũ sửng sốt, hắn muốn đi gặp đại sư huynh, mình cũng muốn đi. Không, đợi đã. Bây giờ Tiểu Ngũ vốn dĩ không nhận ra mình, đi theo cũng chỉ là khiến hắn ghét hơn, nói không chừng còn sẽ chọc giận hắn nữa. Quả nhiên vẫn là ở lại đây, nghĩ cách để hắn nhận ra mình sẽ tương đối an toàn hơn. Đúng vậy, chính là như thế. Đang lúc cô còn đang đắc ý thì hai thị nữ kia đột nhiên lên tiếng, mời cô nương lập tức rời khỏi. Vương Tiểu Vũ sửng sốt, tiêu rồi. Cô thở dài một tiếng đi ra ngoài, đúng là không thủ hạ lưu tình mà. Vương Tiểu Vũ rút điều khiển ra ấn nút một cái, Tiểu Ngũ rõ ràng đã trở nên ấm áp hơn vào khoảng thời gian gần đây, nhưng sao vẫn hung dữ với con gái nhà người ta thế hả? Không gian xung quanh liền tạm dừng. Vương Tiểu Vũ buồn ngủ, cô ngáp dài một cái quay trở lại phòng. Buồn ngủ quá, vẫn là quay về phòng ngủ nghỉ trước, gần đây cũng không ngủ được một giấc nào ngon cả. Bên khác, Tiêu Nhiên Du nhíu mày lại nhìn Du Mộ Nghiêm. Du Mộ Nghiêm, huynh là đại đệ tử của Thiên Đạo Tông viện, không đi lo Hồng Đỉnh chi tranh mà chạy đến đây để làm cái gì? Du Mộ Nghiêm mỉm cười đáp, ta đã nghĩ kỹ rồi, sư đệ Tiểu Vũ là đệ tử của Thiên Đạo Tông viện, đồng môn gặp nạn, chúng ta tất nhiên phải đồng tâm hiệp lực mới đúng. Ma tộc rất gian xảo, ta đoán bọn chúng nhất định sẽ cảm thấy nơi nguy hiểm nhất là nơi an toàn nhất. Sư đệ Tiểu Vũ rất có khả năng vẫn còn ở Long Cung. Ngũ sư đệ không có giỏi trong việc tìm kiếm người khác, vẫn là trao quyền cho bọn ta, để bọn ta cùng nhau lục soát Long Cung đi. Tiêu Nhiên Du lạnh lùng từ chối, ai cũng được, chỉ có huynh là tuyệt đối không được. Y Hiểu Hiểu nhíu mày nói, đại sư huynh rõ ràng là có lòng tốt, tại sao Ngũ sư huynh cứ chống đối với đại sư huynh vậy? Kỳ Tư Diệp đứng bên cạnh trầm mặc. Tiêu Nhiên Du xoay người rời đi, không cần nói nữa, huynh đi đi. Du Mộ Nghiêm cười lạnh một tiếng, soạt một tiếng, Tiêu Nhiên Du liền bị Du Mộ Nghiêm phong ấn không động đậy được. Hắn tức giận gầm lên, Du Mộ Nghiêm, huynh dám? Y Hiểu Hiểu lo lắng nhìn Du Mộ Nghiêm hỏi, đại sư huynh, tại sao huynh lại đột nhiên tấn công Ngũ sư huynh vậy? Kỳ Tư Diệp cũng ngạc nhiên nhìn hắn, đại sư huynh. Du Mộ Nghiêm giơ tay lên rồi vung tay một cái, Y Hiểu Hiểu lo lắng hét lên, Ngũ sư huynh. Một dòng nước phóng đến tấn công lên người Tiêu Nhiên Du. Tiêu Nhiên Du ngã xuống đất, hắn tức giận nhìn Du Mộ Nghiêm, khụ khụ. Du Mộ Nghiêm, không ngờ huynh dám làm trái luật nghiêm cấm pháp thuật ở đây. Du Mộ Nghiêm lạnh lùng lên tiếng, luật nghiêm cấm ở đây chỉ hạn chế kim đan cấp 3 trở xuống, nếu ma tộc có thể bắt cóc sư đệ Tiểu Vũ thì chứng tỏ thực lực của hắn ít nhất cũng phải là kim đan cấp 3. Đệ có huyết mạch long tộc thì có thể không quan tâm đến hạn chế pháp thuật ở Long Cung. Mẫu thân đệ là cao thủ Nguyên Anh và cũng là nữ vương Long Cung, đệ thân là chủ nhân ở đây, cũng có thể tùy ý điều động binh lính ở trong thành, nhưng đệ có từng suy nghĩ chưa, chứng khí ở bên ngoài thành đang hoành hành, nữ vương canh giữ ở biên cương, vốn dĩ không tài nào quan tâm đến bên trong thành nữa. Một kim đan sơ kỳ như đệ làm sao đánh bại một ma tộc có tu vi cao hơn đệ chứ? Càng đừng nhắc đến những binh lính có tu vi thấp hơn kia, cho nên đừng có dở thói con nít nữa. An toàn của Tiểu Vũ quan trọng hơn bất kỳ thứ gì. Tiêu Nhiên Du tức không nói lên lời. Một lúc sau, chiếc áo bị ném mạnh xuống đất. Tiêu Nhiên Du tức giận mắng lớn, khốn khiếp, tên Du Mộ Nghiêm đó lại làm ra dáng vẻ coi thường người khác là đồ ngu hết. Chỉ có cô ấy là tuyệt đối không được, mình nhất định phải cứu cô ấy, tuyệt đối. Hắn tức giận đấm mạnh xuống bàn. Trong phòng ngủ phát ra âm thanh khe khẽ. Tiêu Nhiên Du ngạc nhiên quay đầu lại, âm thanh gì vậy? Hình như phát ra từ bên trong phòng. Hắn bước vào trong kinh ngạc nhìn Vương Tiểu Vũ nằm trên giường ngủ say, là cô ấy. Vương Tiểu Vũ khẽ mở mắt ra, Cô ngồi dậy ngơ ngác nhìn xung quanh, có phải là Tiểu Ngũ quay về rồi không? Tiêu Nhiên Du giơ tay ra bóp chặt lấy cổ cô, tức giận ấn xuống giường, không ngờ ngươi còn dám ở lại nơi này. Nói, ngươi làm sao tiến vào được đây? Vương Tiểu Vũ nhíu mày lại. Tiêu rồi, hắn vẫn không nhận ra mình. Hô hấp, mình sắp không thở. Buông tay, là ta, buông. Cô run rẩy giơ tay lên, buông tay ra đi. Đồ ngốc. Vương Tiểu Vũ nắm chặt lấy tóc Tiêu Nhiên Du giật mạnh. Tiêu Nhiên Du đau đớn kêu lên, đau quá. Hắn tức giận hất tay cô ra. Nữ nhân này, không ngờ dám làm như vậy với ta. Vương Tiểu Vũ tức đến xì khói, rõ ràng là ngươi ra tay trước mà. Đồ khốn. Ta vốn tưởng ngươi đã trở nên tốt đẹp rồi, nhưng sao vẫn thô bạo thế hả? Đồ ngốc Tiểu Ngũ. Tiêu Nhiên Du sửng sốt nhìn cô. Cô ta không thể nói chuyện, không thể nào, đám lão già đó sẽ không cho phép có chuyện như vậy xảy ra đâu. Nhìn kỹ thì cô ta vô cùng giống, tuy rằng khí tức xa lạ, nhưng vẻ ngoài thực sự rất giống, hơn nữa, thái độ của cô ta giống như rất quen thuộc với mình. Hắn nhớ lại lời mà Du Mộ Nghiêm đã từng nói, nơi nguy hiểm nhất chính là nơi an toàn nhất. Tiêu Nhiên Du giật mình. Lẽ nào? Vương Tiểu Vũ cảnh giác nhìn hắn, Tiểu Ngũ có vẻ rất tức giận đó, nhất định lại muốn ném mình ra ngoài nữa đây. Không được, mình nhất định phải ở lại đây, tốt nhất tìm được cơ hội viết chữ để truyền đạt ý cho hắn. Cô muộn phiền sờ lên mặt mình. Nói đến cùng thì đều tại cái này, cho nên hắn mới không nhìn rõ gương mặt mình, làm sao cũng không tháo xuống được, đúng là tức chết thật mà. Đột nhiên Tiêu Nhiên Du nắm chặt lấy cổ tay cô rồi ôm cô vào lòng. Vương Tiểu Vũ mặt đỏ bừng lên kinh ngạc nhìn hắn, sao đột nhiên ôm mình vậy? Tiêu Nhiên Du thì thầm, lần thứ 3. Vương Tiểu Vũ chợt nhớ ra, lần thứ 3. Đúng rồi, lúc trước bởi vì chuyện của tiền bối mà bọn mình đã từng ôm 2 lần, lẽ nào? Cô vui mừng ngẩng đầu lên. Hắn đã phát hiện điều gì rồi?
Hắn đã nhận ra mình rồi sao? Nhìn thấy sắc mặt của Tiêu Nhiên Du có gì không đúng. Vương Tiểu Vũ giật thót trong lòng, kỳ lạ, có gì đó không đúng, tại sao hắn lại im lặng vậy? Mau gọi tên của ta đi chứ, cô nóng vội kêu. Tiêu Nhiên Du mím chặt môi lạnh lùng lên tiếng. Đám lão già đó quả nhiên lợi hại mà, ta dẫn người về đây mới có mấy ngày thì đã có thể tìm được người giống hệt như vậy. Vương Tiểu Vũ kinh ngạc nhìn hắn. Hề, hắn nói vậy là có ý gì? Tiêu Nhiên Du nâng cằm cô lên cười lạnh, không chỉ là vóc dáng giống hệt, chắc nghĩ gương mặt này cũng sẽ giống y như đúc nhỉ, nếu đã như vậy, thế thì ta thành toàn cho người. Soạt một tiếng, Vương Tiểu Vũ kêu lên, Tiểu Ngũ. Vương Tiểu Vũ mở mắt ra kinh ngạc nhìn gương mặt Tiêu Nhiên Du sát gần mặt mình, cái gì? Tiểu Ngũ, ngươi muốn làm gì? Môi hai người sắp chạm vào nhau, hạt giống tâm ma ở trong cổ cô nhúc nhích, Vương Tiểu Vũ sợ hãi nhắm chặt mắt lại, tiêu rồi. Cô vội đẩy Tiêu Nhiên Du ra, Vương Tiểu Vũ vội ôm chặt miệng mình, nó đang dịch chuyển, mình có thể cảm nhận được, hạt giống tâm ma ở trong cổ họng đang dịch chuyển. Lẽ nào bị chấp niệm thu hút và rời đi chính là dựa vào hôn sao? Tại sao Xích U phải dùng cách thức này hả? Tiêu Nhiên Du lại tiến gần về phía cô có biết không, cô rất giống với cô ấy, giống như là cô ấy thực sự đang ở đây vậy. Vương Tiểu Vũ sửng sốt, đợi đã, cô hoảng loạn nhìn hắn. Ngươi bị làm sao vậy? Tiểu Ngũ, đừng tiến lại gần nữa. Tay Vương Tiểu Vũ yếu ớt chống trên ngực hắn. Remote, nếu mình lấy remote ra ở trước mặt Tiểu Ngũ thì nói không chừng sẽ bị coi thành món đồ nguy hiểm mà bị hắn cướp lấy mất. Lưng cô dựa vào giường. Vương Tiểu Vũ cau mày nhìn phía sau, tiêu rồi, không thể lùi nữa. Tiêu Nhiên Du đè cô xuống giường lạnh lùng nói, bây giờ là đang trong thời kỳ long tộc thịnh vượng. Trong lúc con cháu hoàng tộc chọn phi tử, thì những người ứng cử cho vị trí thái tử phi sẽ đeo phong ấn cấm nhìn, vốn dĩ chỉ là ngăn cản ma tộc lẻn vào mắt để mê hoặc người khác. Sau này thì trở thành một loại nghi thức chỉ cần tháo xuống thì thừa nhận người đó là bạn đời của mình, cũng chính là nói, nếu ta tháo xuống thì cô sẽ trở thành phi tử của ta. Vương Tiểu Vũ sửng sốt kinh ngạc nhìn hắn, trở thành phi tử, tại sao Tiểu Ngũ lại nói như vậy? Cho dù không có nhận ra mình, nhưng với thân phận giờ của mình, hắn cũng không nên làm như vậy, hắn không phải rất ghét sao? Lẽ nào là vì hắn nói mình giống ai đó, mình giống ai cơ chứ? Sợi dây leo quấn chặt lấy cổ tay Vương Tiểu Vũ, tay hắn đan vào tay cô. Vương Tiểu Vũ kinh ngạc mở to mắt ra, không phải chứ, hắn đang nghiêm túc. Tiêu Nhiên Du nâng cầm cô lên, nếu đã hao tâm tổn sức đến đây là vì để sinh con nối dõi. Vương Tiểu Vũ hốt hoảng nhìn hắn, không phải. Tiêu Nhiên Du nhìn cô chăm chú, vậy thì ta sẽ ôm chặt lấy cô. Vương Tiểu Vũ hốt hoảng gào thét trong lòng, không được, dừng lại, nhưng mà hắn đã cúi xuống hôn lên môi cô, nhìn hạt giống tâm ma ngày càng phát triển. Xích U bật cười lớn, quả nhiên có chấp niệm đang thu hút hạt giống tâm ma, chấp niệm càng sâu thì hạt giống tâm ma sẽ tiến gần hơn nữa, chưa mất bao lâu thì có thể thuận lợi nảy mầm trên người hắn rồi. Hai mỹ nữ trong lòng nhìn lấy lòng, không hổ danh là Xích U đại nhân, chỉ sử dụng một vài chiêu trò nhỏ thì đã có thể xoay bọn chúng như trong chóng rồi. Xích U cười lạnh nói, Thiên Đạo Tông viện vốn dĩ là môn phái lớn, nhưng đáng tiếc đám đệ tử này không đoàn kết lắm, muốn chia rẽ bọn chúng thì dễ như trở bàn tay. Còn về đại đệ tử Du Mộ Nghiêm đó thì có hơi khó giải quyết, vẫn là giao cho Tiểu Kỳ Kỳ vậy. Bây giờ chỉ cần khiến thằng nhóc này, hắn chợt dùng mình một cái, nhìn những chứng khí rơi xuống đất, bước chân dừng lại. Y Hiểu Hiểu lo lắng nhìn hắn, đại sư huynh, sao vậy, có phát hiện gì sao? Du Mộ Nghiêm mỉm cười đáp, đáng tiếc, vẫn là trễ một bước rồi. Y Hiểu Hiểu lo lắng hỏi, chúng ta cứ đi theo khí tức ma tộc lúc ẩn lúc hiện này thì quá bị động rồi, lẽ nào đại sư huynh không có cách khác sao? Du Mộ Nghiêm thở dài nói, tốc độ dịch chuyển kết giới không gian ma tộc rất nhanh, nếu chúng ta chỉ dựa vào khí tức để theo dõi tung tích thì đúng là quá chậm. Ta đúng thật là có một cách khác, chỉ sợ sư muội và sư đệ không tiếp nhận nổi. Y Hiểu Hiểu vội nói, bây giờ an nguy của sư đệ Tiểu Vũ là quan trọng nhất. Bọn muội không sao đâu, đại sư huynh cứ thử đi. Du Mộ Nghiêm giơ tay lên lạnh lùng nói, được thôi, vậy thì ra đây đi. Một người đàn ông xuất hiện, cơ bắp rắn chắc. Hắn từ từ mở mắt ra, con rối thế thân, con rối giống hệt với đại sư huynh. Y Hiểu Hiểu kinh ngạc nhìn Du Mộ Nghiêm, nghe nói muốn luyện chế con rối thì phải trả giá rất lớn, thậm chí có người vì luyện chế ra con rối cao cấp mà hy sinh tính mạng. Kỳ Tư Diệp nhíu mày nói, con rối này có khí tức của ma tộc, lẽ nào đại sư huynh lấy tinh huyết của ma tộc để luyện chế? Du Mộ Nghiêm đặt tay lên vai con rối mỉm cười đáp, đúng vậy, lấy tinh huyết của ma tộc làm gốc, nó rất giỏi trong việc theo dõi khí tức ma tộc, đây cũng là lần đầu tiên ta chính thức để nó ra ngoài gặp mọi người. Tất nhiên, con rối này vốn dĩ không có trái tim, chỉ biết nghe theo mệnh lệnh mà thôi. Kỳ Tư Diệp nhìn hắn lo lắng nhắc nhở, không có trái tim sao? Con rối như vậy thì đúng thật là không có nguy hiểm gì, nhưng cũng nhất định sẽ vì bắt nguồn từ ma tộc nên khát khao khí tức ma tộc, đại sư huynh nhất định phải cẩn thận, đừng để bị ma tộc gian xảo nhân cơ hội xâm nhập vào ý thức của huynh. Du Mộ Nghiêm mỉm cười nói, yên tâm đi, chỉ cần tìm được mục tiêu thì ta sẽ bảo hắn lập tức thông báo cho mọi người. Sau này thì làm phiền thập nhất sư đệ và tiểu sư muội phối hợp với ta rồi. Nói xong hắn liền đặt tay lên trán con rối, đi tìm người mà ta đang nghĩ đến. Ở bên khác, Vương Tiểu Vũ gào thét trong lòng, dừng lại đi. Cô mở mắt ra nhìn Tiêu Nhiên Du trước mặt, sắp dừng lại rồi.
Đột nhiên Tiêu Nhiên Du mở mắt ra, rồi hắn lại nhắm mắt lại dùng lưỡi cậy môi cô ra. Vương Tiểu Vũ không chịu được nữa liền hơi hé môi ra. Nhân cơ hội đó Tiêu Nhiên Du liền tiến lưỡi vào, hai người hôn nhau say sưa. Vương Tiểu Vũ hốt hoảng, không, hạt giống tâm ma sắp ra ngoài rồi. Hạt giống tâm ma dịch chuyển lên miệng cô. Vương Tiểu Vũ nóng nảy trong lòng, dừng lại, nhất định phải dừng lại. Cô dùng sức kéo áo hắn ra nhưng không được. Vương Tiểu Vũ liền cắn mạnh lên môi Tiêu Nhiên Du. Tiêu Nhiên Du liền buông tha cho môi cô. Hắn hơi ngồi dậy một chút, giữa miệng hai người có một sợi bạc nhỏ. Tiêu Nhiên Du nhìn cô hỏi, cô đang từ chối ta sao? Hắn tức giận nắm lấy cổ tay cô ghét ta sao, hay là ghê tởm ta? Bất luận sau này cô đối xử với ta làm sao, nhưng bây giờ ta chỉ muốn đối xử ấm áp hơn với cô thôi. Mặt Vương Tiểu Vũ tái nhợt, cô hốt hoảng nhìn hắn, đừng có như vậy mà, ngươi không biết cái gì cả, không biết bản thân rốt cuộc đang đối mặt với nguy hiểm ra làm sao đó, ngươi không biết gì cả. Tay cô liền thoát khỏi bàn tay hắn. Tiêu Nhiên Du điều khiển những sợi dây leo, đừng có chạy, quấn chặt lấy tay chân của Vương Tiểu Vũ, rồi hắn bắt đầu cởi quần áo của mình ra. Nếu cô không muốn, vậy thì giống với cô của lúc trước, chạy trốn đi. Vương Tiểu Vũ khó hiểu nhìn hắn, mình của lúc trước, hắn nói vậy là có ý gì? Tiêu Nhiên Du cúi người xuống hôn lên vành tai của Vương Tiểu Vũ. Vương Tiểu Vũ cố hết sức vùng vẫy. Đợi đã, Tiêu Nhiên Du nắm chặt lấy cổ chân của Vương Tiểu Vũ. Vương Tiểu Vũ gào thét trong lòng, vẫn luôn là ta mà. Tay Tiêu Nhiên Du dần dần sờ lên trên, hắn khẽ hôn lên đùi cô. Quần áo, không, mau dừng tay lại. Tiêu Nhiên Du nâng đùi cô lên. Vương Tiểu Vũ bật khóc, cầu xin ngươi đó. Tiêu Nhiên Du bắt đầu cởi áo trên người Vương Tiểu Vũ ra. Tiểu Ngũ, rồi hắn hôn lên cổ cô. Vương Tiểu Vũ cau chặt mày lại, lưỡi của hắn dần dần di chuyển xuống dưới, áo của cô được cởi xuống dần dần. Vương Tiểu Vũ mặt đỏ bừng, hai mắt nhắm chặt lại, tiếng nức nở vang lên. Cả người Tiêu Nhiên Du bỗng khựng lại. Vương Tiểu Vũ nằm trên giường cả người run lên, nước mắt rơi lã chã. Tiêu Nhiên Du sửng sốt, nước mắt, hắn nhớ lại nụ cười vui vẻ lúc trước mà Vương Tiểu Vũ đã từng nói với hắn, từ nay về sau, chúng ta chính là bằng hữu rồi. Tiêu Nhiên Du lẩm bẩm trong lòng, xin lỗi, ta chính là người đê tiện như vậy. Hắn cúi người xuống hôn lên những giọt nước mắt của cô. Tiêu Nhiên Du ôm Vương Tiểu Vũ ngủ, không biết qua bao lâu, Vương Tiểu Vũ liền mở mắt ra, mình lại ngủ quên nữa sao? Mình nhớ lúc trước, đập vào mắt cô là bờ ngực rắn chắc của Tiêu Nhiên Du. Tiểu Ngũ, sao hắn lại ở đây? Đợi đã, mình nhớ ra rồi, hôm qua, mình bị xích u đó thả hạt giống tâm ma vào cổ họng của mình. Mặt cô đỏ bừng lên, sau đó thì bị đưa về đây, kết quả là Tiểu Ngũ không nhận ra mình, hơn nữa đã làm một số chuyện ấy. Tuy rằng cuối cùng cũng dừng lại rồi, nhưng mà vẫn là, cũng may, hạt giống tâm ma ở trong cổ họng, vẫn là nhân lúc hắn chưa tỉnh dậy mà chuồn thôi. Vương Tiểu Vũ liền nhích người sang bên cạnh muốn chuồn đi, đề phòng hở bất trắc. Mình sẽ xuống giường trước rồi sau đó dùng remote. Đột nhiên một bàn tay vươn ra nắm chặt lấy tay cô. Tiêu Nhiên Du lật người lại đè lên người cô hỏi, cô muốn đi đâu? Vương Tiểu Vũ ngạc nhiên nhìn hắn, sao hắn tỉnh lại nhanh quá vậy? Không được, bây giờ mình không tài nào đối mặt với hắn luôn đấy. Cô nhắm chặt mắt hai má đỏ ửng lên. Tiêu Nhiên buông tay ra trầm mặc nhìn cô, hắn ngồi dậy mặc quần áo vào nhìn cô căn dặn, cô chắc là đói rồi nhỉ, ta đi lấy đồ ăn cho cô, ma tộc vẫn chưa xuất hiện, đừng có rời đi lung tung. Nghe thấy tiếng cửa đóng lại, Vương Tiểu Vũ nằm trên giường mở mắt ra, đi rồi, quá tốt rồi. Cô ngồi dậy mắt cúi thấp xuống, rời đi sao? Nhưng Tiểu Ngũ nói đúng, xích u vẫn đang ở trong góc tối, nếu mình rời đi thì mình nhất định sẽ lại bị hắn bắt lấy. Chỉ là, sau khi trải qua chuyện đó rồi lại đối mặt với Tiểu Ngũ, thực sự là cần điều chỉnh tâm trạng lại đấy. Tuy rằng, lúc trước hắn không nhận ra mình đã khiến mình rất tức giận, nhưng bây giờ, có lẽ không nhận ra mới là tốt nhất, suy cho cùng bọn mình vẫn luôn là bạn bè. Nhưng điều khiến mình tức giận nhất là, Vương Tiểu Vũ liền tức giận nổi điên lên, không ngờ hắn dám động tay động chân với mình, chỉ vì mình giống với người mà hắn thích, vô duyên quá rồi đó. Tiểu Ngũ khốn khiếp, Tiểu Ngũ biến thái, Tiểu Ngũ háo sắc, Tiểu Ngũ ngốc. Cô bất lực ôm chân ngồi xuống. Bên ngoài, Tiêu Nhiên Du đứng ngoài cửa nhìn vào bên trong, không biết ma tộc đã dùng pháp thuật gì khiến cho khí tức xa lạ quấn quanh cô ấy, cho nên mình mới đầu không phát giác được. Nhưng chỉ cần người quen tiếp cận thì có thể phát hiện cô ấy là ai từ góc độ vóc dáng. Ma tộc đó ngụy trang cô ấy xong thì đưa về chỗ này, rõ ràng mục tiêu chính là mình. Từ phong ẩn cấm nhìn có thể nhìn ra được, ma tộc thuận lợi tiến vào Long cung nhất định là có phần của lão già chết tiệt đó. Suy cho cùng, bọn họ có chấp niệm phục hưng Long tộc rất sâu sắc. Điều này rất dễ tẩu hỏa nhập ma, không thể mở miệng rất cơ thể cũng là cái bẫy của ma tộc đó. Hơn nữa, không thể dùng sức mạnh đặc biệt đó để chạy trốn, lẽ nào bị thi triển cấm thuật. Tại sao mình đã giả vờ trúng kế nhưng vẫn không tài nào tìm được manh mối nào? Tiêu Nhiên Du mở mắt ra, ánh mắt đầy tự trách. Mình vốn dĩ chỉ muốn thăm dò, không ngờ lại bị mất kiểm soát đến thế, còn sử dụng những lời nói dối bỉ ổi như vậy nữa. Sau khi cô ấy biết được chân tướng, nhất định sẽ rất hận mình nhỉ. Một lúc sau trong phòng, Vương Tiểu Vũ ra sức ăn nhồm nhoàm. Tiêu Nhiên Du bất lực sợ hãi nhìn cô, ăn thôi mà cũng dùng sức nữa. Hắn vội nói, không cần ăn vội như vậy, cô nhìn đi, xung quanh miệng đều dính đầy đồ ăn kìa. Hắn giơ tay lên định lau miệng cho cô, nhưng lại bị Vương Tiểu Vũ không lưu tình cắn mạnh vào tay một cái, trên tay còn in hẳn dấu răng. Tiêu Nhiên Du ngơ ngác nhìn tay mình, dấu răng,
Vương Tiểu Vũ phùng mồm trợn má tức giận nhìn hắn, he he, đau rồi chứ gì, đáng đời. Đột nhiên Tiêu Nhiên Du ngồi đối diện khẽ lên tiếng, xin lỗi. Vương Tiểu Vũ sửng sốt, hả? Tiêu Nhiên Du rũ mắt xuống, giọng nói đầy tự trách, ta biết ta đã không còn tư cách giải thích gì rồi, nhưng xin hãy đợi thêm một lát, đợi sau khi nguy hiểm trôi đi thì ta sẽ nói hết mọi chuyện cho cô hiểu, còn bây giờ ta chỉ có thể nói xin lỗi. Vương Tiểu Vũ kinh ngạc nhìn hắn, Tiểu Ngũ. Hai người bốn mắt nhìn nhau. Vương Tiểu Vũ hừ lạnh một tiếng tức giận quay đầu đi, nhất định là giải thích hắn đã coi ta thành thế thân của ai chứ gì, ta còn lâu mới muốn biết đó. Tiêu Nhiên Du siết chặt bàn tay để trên bàn lại, không sao, không thể vội được, bây giờ vẫn chưa phải là lúc, đợi bắt được ma tộc đó và bảo đảm được sự an toàn của cô ấy thì mình nhất định sẽ nói với cô ấy. Một lúc sau thị nữ đi vào bẩm báo, điện hạ, có người tìm ngài. Tiêu Nhiên Du đứng dậy, hắn nhìn Vương Tiểu Vũ dặn một câu, ta ra ngoài một chút, cô cứ ăn đi. Vương Tiểu Vũ tức giận, một tiếng. Tiêu Nhiên Du mở của ra ngạc nhiên nhìn người bên ngoài, là đệ không đi tìm ma tộc mà đến đây để làm gì? Thập nhất, Kỳ Tư Diệp nhìn hắn nói, bọn đệ tìm được một số tung tích của ma tộc xâm lược, đại sư huynh bảo đệ đến để thông báo huynh đi bàn bạc làm sao đối phó ma tộc và giải cứu sư đệ Tiểu Vũ. Địa điểm chính là ngoại ô phía đông của Long Cung. Tiêu Nhiên Du trầm mặc một lúc rồi đáp, ta biết rồi, ta sẽ suy nghĩ, nếu có manh mối khác liên quan đến ma tộc thì truyền âm cho ta là được, không cần trực tiếp đến đây. Thấy hắn định rời đi, Kỳ Tư Diệp khẽ gọi, Ngũ sư huynh, bây giờ sư đệ Tiểu Vũ vẫn chưa có tin tức, huynh nhất định là rất sốt ruột nhỉ? Tiêu Nhiên Du nhíu mày đáp, đó là tất nhiên. Nhìn cánh cửa đóng kín trước mặt, Kỳ Tư Diệp lẩm bẩm, thực sự rất sốt ruột sao? Con rối đứng nấp bên cạnh cũng trầm mặc. Vương Tiểu Vũ tức giận giơ tay lên giữ khoảng cách với Tiêu Nhiên Du. Tiêu Nhiên Du bất lực nhìn cô, hắn thở dài nói, hiện tại ma tộc vẫn đang mai phục ở Long Cung, một mình cô nghỉ ngơi ở trong phòng thực sự rất nguy hiểm. Vương Tiểu Vũ tức giận hung dữ gào thét lên, Tiêu Nhiên Du sợ hãi bất lực giơ tay chịu thua, được rồi, ta biết rồi, ta sẽ canh chừng ở bên ngoài nhé. Sau khi hắn ra ngoài, đằng sau bỗng vang lên tiếng đóng cửa rầm một cái. Tiêu Nhiên Du buồn bã nhìn về phía cánh cửa, tuy rằng mình đã chuẩn bị tâm lý để đối mặt với cơn thịnh nộ của cô ấy rồi, nhưng vẫn là, nếu ban đầu có thể dừng lại mọi việc ngay từ sớm thì tốt biết mấy. Tiêu Nhiên Du mặt đầy hối hận, ăn năn cùng tự trách. Đột nhiên hắn giật bắn người, khí tức này là ma tộc. Hắn cảnh giác đi về phía trước, sao ma tộc lại đột nhiên xuất hiện thế, lẽ nào lại có âm mưu gì chăng? Tiêu Nhiên Du liền bày bố trận pháp xung quanh phòng, bố trí trận pháp phòng ngự trước, sau đó đi coi thử xung quanh, làm xong hắn liền đuổi theo khí tức của ma tộc. Bên trong phòng, Vương Tiểu Vũ ngồi xuống giường buồn rầu suy nghĩ, phải rời khỏi đây sao, nhưng có thể đi đâu được cơ chứ? Ngay cả Tiểu Ngũ cũng không nhận ra mình, những người khác có thể nhận ra mình không? Nếu không ai có thể đánh bại Xích U, thì hạt giống tâm ma ở trong cổ họng này sẽ khiến mình mãi mãi không thể nào nói ra được chân tướng. Cô cầm chiếc điều khiển trên tay, mặt mày ủ rũ, còn có remote này nữa, bởi vì mình không thể sử dụng nó ở trước mặt người khác, có lúc thì nó sẽ rất vô dụng, nếu còn có năng lực khác thì tốt biết mấy. Đột nhiên chiếc điều khiển trong tay biến mất. Vương Tiểu Vũ hốt hoảng nhìn tay mình, hả, remote biến mất rồi? Sao remote lại đột nhiên biến mất thế? Cho dù có thể cập nhật ở trên người, nhưng cũng không thể trực tiếp biến mất ngay lúc đang cầm ở trên tay chứ. Cô vội lục lọi khắp người, tuyệt đối đừng biến mất đó, hy vọng quay về nhà vốn dĩ đã mong manh lắm rồi, mình chỉ có thể trông chờ vào nó thôi. Tìm thấy rồi. Vương Tiểu Vũ ngạc nhiên khó hiểu nhìn chiếc điều khiển trên tay, đúng là kỳ lạ mà, sao có thể biến mất được, rõ ràng đâu có đòn tấn công nào hoặc là người nào khác, chỉ có bản thân mình ngồi nghĩ ngợi lung tung mà thôi. Đợi đã, nghĩ ngợi lung tung, mình mới nãy đúng thật là nghĩ đến remote, còn là đang nghi ngờ năng lực của nó nữa thì phải, lẽ nào là vì chuyện này? Không phải chứ, lẽ nào remote cũng biết tức giận? Vương Tiểu Vũ giật giật khóe miệng, không đâu, suy nghĩ như vậy thì có hơi đáng sợ đó, vẫn là dẹp sang một bên trước, sau này có thời gian thì từ từ nghiên cứu vậy. Bây giờ quả nhiên vẫn nên đi tìm hiểu bọn họ nhỉ. Đột nhiên có một bàn tay giơ ra, Vương Tiểu Vũ sửng sốt, bàn tay đó ôm chặt lấy người cô kéo vào bên trong không gian tối tăm. Vương Tiểu Vũ sợ hãi gào thét trong lòng, đừng mà, hắn muốn kéo mình đi đâu chứ? Mấy giây sau cô liền biến mất trong căn phòng, lúc sau mở mắt ra, Vương Tiểu Vũ kinh ngạc nhìn xung quanh, nơi này là ngoại thành. Con rối tiến lại gần phía cô, Vương Tiểu Vũ sợ hãi giật bắn cả người, cô cảnh giác quay đầu lại phía sau. Là ai? Chết tiệt, mình không thể thấy rõ được, lẽ nào lại là ma tộc chăng? Bình tĩnh nào, lần này tuyệt đối không thể rơi vào tay của bọn chúng nữa, nhân lúc hắn vẫn chưa đi qua đây, mình phải nhấn nút tạm dừng để đạp hắn một cái rồi sau đó chuồn đi. Rào một tiếng, nước bắn vào tóc cô, con rối xuất hiện trước mặt Vương Tiểu Vũ. Không cần sợ. Vương Tiểu Vũ kinh ngạc nhìn nó. Hả? Cô nhìn bông hoa nước trên tóc mình nghĩ thầm, cái gì, nước hay là hoa vậy? Người rối ngồi xuống trước mặt cô mỉm cười nói, giống như lúc trước ta đã từng nói, ta không muốn bị sư muội ghét chút nào, suy cho cùng sư muội Tiểu Thúy đáng yêu thế mà. Vương Tiểu Vũ ngạc nhiên nhìn con rối trước mặt, giọng nói này, lẽ nào là đại sư huynh chăng? Cô giơ tay lên nhéo để mặt con rối, không phải chứ, thực sự là đại sư huynh hả? Con rối nắm lấy tay cô mỉm cười nói, yên tâm đi, đúng thật là ta nhé.
Vương Tiểu Vũ sửng sốt, con rối nắm lấy tay cô khẽ hôn lên, "Xin lỗi, đã để sư muội đợi lâu rồi." Vương Tiểu Vũ cúi mặt xuống, cô ngẩng mặt lên trời, hai tay giơ lên cao. Ha ha, ý là đại sư huynh lại đang đùa nữa rồi, dọa chết mình rồi, kỹ thuật tán gái này, tuyệt đối là đại sư huynh, hơn nữa, hắn mới nãy có phải đã đoán chúng mình đang nghĩ cái gì ở trong lòng không?" Con rối đứng lên kéo lấy tay cô, giọng nói đầy áy náy, "Xin lỗi, lúc dẫn sư muội qua đây có hơi thô lỗ, bởi vì ta cũng không dám chắc đó có phải là muội không." Vương Tiểu Vũ ngạc nhiên nghĩ thầm, thì ra người mới nãy là đại sư huynh, nhưng sao đại sư huynh lại biết mình ở đây nhỉ? Đợi đã, bởi vì đại sư huynh là nam chính, có ánh hào quang của nhân vật chính, cho nên đoán được là chuyện vô cùng bình thường mà, vậy thì chi bằng cố gắng thử lần nữa, nói không chừng đại sư huynh có thể biết tất cả mọi chuyện đó. Vương Tiểu Vũ liền khua tay múa chân. Ý là bởi vì trong miệng có hạt giống tâm ma, cho nên ta không thể nói được. Ý là mắt cũng không thể nhìn thấy rõ. Có thể lấy cái này xuống không? Con rối mỉm cười chỉ tay vào mảnh vải hỏi, sư muội là muốn ta tháo mảnh vải ở trên mặt giúp muội có đúng không? Được thôi. Vương Tiểu Vũ vui vẻ. Ý là lợi hại quá đi, đại sư huynh thực sự có thể đoán được nè. Quả nhiên, cho dù tình tiết thay đổi rồi, nhưng hắn nhất định cũng có thể nhìn thấu được âm mưu của Xích U, giống như ở trong nguyên tác vậy. Cô mấp máy miệng, nhìn thấy hạt giống trong miệng cô, con rốt lạnh nhạt đáp, yên tâm đi, ta nhất định có thể giúp muội. Vậy thì bây giờ ta sẽ tháo cái này xuống giúp sư muội nhé. Phong ấn ở bên trên hoạt động dựa trên ma khí, chỉ cần tháo xuống thì có thể biến mất liền. Hai mắt Vương Tiểu Vũ sáng bừng lên, ý là được thôi, vất vả cho đại sư huynh rồi. Hắn đặt tay lên trán cô, có hơi nóng một chút, sẽ xong liền thôi. Một lúc sau, con rối liền lên tiếng, được rồi, mở mắt ra đi. Vương Tiểu Vũ mở mắt ra vui mừng nhìn xung quanh, cuối cùng cũng có thể nhìn rõ rồi, quá tốt rồi. Con rối mỉm cười nhìn cô hỏi, sao rồi, nhìn thấy chưa? Vương Tiểu Vũ ngơ ngác nhìn con rối trước mặt, một lúc sau cô mới, một tiếng, thì ra là đại sư huynh, xém chút nữa là không nhận ra rồi, sao hắn lại ăn bận như thế vậy? Con rối mỉm cười giải thích, không cần lo lắng, tuy rằng vẻ ngoài khác hẳn, nhưng ta vẫn là ta thôi, bây giờ, ta sẽ giải quyết thứ ở trong cổ họng của sư muội nhé. Vương Tiểu Vũ chỉ tay vào miệng mình, ý là đại sư huynh thực sự biết nơi này có thứ gì sao? Con rối vuốt ve má cô gật đầu đáp, ta biết chứ, muội không thể nào nói được cũng là vì bị ma tộc bắt nuốt cái gì đó, vậy thì chắc cũng cần phương thức lấy ra đặc biệt. Muội bằng lòng để ta lấy ra, giúp muội không? Vương Tiểu Vũ ngơ ngác nhìn hắn. Đột nhiên cô phản ứng lại hoảng loạn, ý là không được, nguy hiểm lắm, không được, tuyệt đối không được. Con rối mỉm cười trấn an cô, xem ra chỉ là vì lo lắng cho nên từ chối thôi nhỉ. Không cần lo lắng, cơ thể này là con rối, vốn dĩ không phải là bản thể, cho dù bị cái gì thì cũng sẽ không ảnh hưởng đến bản thể. Vương Tiểu Vũ bình tĩnh lại, ý là thật sao? Con rối nghiêm túc nhìn cô nói, hơn nữa ta đồng ý với muội, ta sẽ không chạm vào muội vào những lúc như này, tuyệt đối sẽ không. Vương Tiểu Vũ ngạc nhiên nhìn hắn, cô từ từ buông tay xuống, con rối nhìn thẳng vào mắt cô chân thành nói, tin ta đi. Vương Tiểu Vũ nhìn chằm chằm vào mắt hắn, đúng là kỳ lạ, những lời mà đại sư huynh nói luôn khiến mình vô cùng tin tưởng. Tại sao nhỉ? Vương Tiểu Vũ từ từ mở mắt ra. Mình có thể cảm nhận được, có cái gì đó. Hạt giống tâm ma từ trong miệng Vương Tiểu Vũ từ từ bay ra lơ lửng giữa không trung, bay ra khỏi miệng, là hạt giống tâm ma sao? Lúc này đột nhiên phía sau cô vang lên một giọng nói, Tiểu Vũ. Vương Tiểu Vũ ngạc nhiên quay đầu lại, Tiểu Ngũ. Cô vui mừng sờ lên miệng mình, mình có thể nói chuyện lại rồi nè. Con rối bên cạnh, một tiếng rồi ôm lấy miệng. Vương Tiểu Vũ lo lắng nhìn hắn, đại sư huynh, có chuyện gì vậy? Sao trông đại sư huynh đau khổ lắm đây? Tiêu Nhiên Du quát lên, mau chóng tránh xa hắn là ma tộc đấy. Nói xong hắn liền điều khiển dây leo siết chặt con rối, sợi dây leo càng ngày càng siết chặt. Vương Tiểu Vũ vội ôm lấy con rối giận dữ hét lên, không, Tiểu Ngũ, sư huynh mau dừng tay lại đi, huynh ấy là đại sư huynh đó. Tiêu Nhiên Du nhíu mày nói, hắn chỉ là trông giống huynh ấy thôi, khí tức của hắn rõ ràng chính là ma tộc mà. Vương Tiểu Vũ giận dữ hét lên, không phải đâu, đại sư huynh. Con rối khẽ ho hai tiếng, không sao đâu. Hắn nhìn cô khẽ nói, thứ ở trong cổ họng của muội là hạt giống tâm ma, sẽ mê hoặc lòng người và nảy sinh tâm ma, ta nhất định phải quay về cơ thể rồi. Chỉ có con rối vô tâm này mới có thể phong ấn được thứ này. Hạt giống tâm ma đã rời khỏi cơ thể của muội, ma tộc chắc sắp xuất hiện rồi, ta sẽ mau chóng đến đây, hai người phải cẩn thận. Vương Tiểu Vũ lo lắng nhìn hắn, đại sư huynh, nhưng con rối đã nhanh chóng biến mất. Tiêu Nhiên Du vội chạy đến, Tiểu Vũ, cô không sao chứ? Đừng bị ma tộc mê hoặc nữa, khí tức ma tộc của hắn rất rõ ràng đó. Vương Tiểu Vũ nhìn hắn khẽ nói, Ngũ sư huynh, huynh hiểu lầm rồi, huynh ấy chính là đại sư huynh đó. Đại sư huynh chỉ là đến để giải trừ phong ấn cấm nhìn và hạt giống tâm ma giúp ta phá hủy âm mưu của ma tộc. Tiêu Nhiên Du ngạc nhiên nhìn cô, hạt giống tâm ma, thì ra nguyên nhân cô không thể nói chuyện là vì cái này, nhưng lúc đó ta rõ ràng, đúng rồi, bởi vì cô biết, cho nên mới kịp thời từ chối ta. Vương Tiểu Vũ giật bắn mình, cô tức giận đẩy hắn ra. Tiêu Nhiên Du ngạc nhiên nhìn cô, Vương Tiểu Vũ tức giận chất vấn, thì ra huynh biết,
Tiêu Nhiên Du cả người cứng đờ lại. Vương Tiểu Vũ đau lòng rũ mắt xuống, huynh đều biết, cho nên lúc đó huynh đang thăm dò sao? Thăm dò nguyên nhân tại sao ma tộc lại đưa ta về, thăm dò âm mưu ma tộc. Huynh vì không để ma tộc phát hiện, cho nên mới giả vờ không quen biết ta đều có thể lý giải những điều này, nhưng mà, tại sao huynh phải nói ra những lời nói dối vô lý này, còn làm ra chuyện đó ngay cả khi huynh đã nhận ra, ta không hiểu. Chúng ta không phải là bằng hữu sao? Tiêu Nhiên Du đầy áy này cùng tự trách nhìn cô. Tiểu Vũ, xin lỗi, thực ra ta. Vương Tiểu Vũ ngắt lời hắn, không, huynh không cần giải thích với ta, bởi vì tiền bối vốn dĩ không tồn tại, tất cả mọi chuyện đều là do ta làm, xin lỗi, ta đã nói dối huynh, bởi vì bí mật của bản thân, cho nên ta đã tạo ra tiền bối, ta không tài nào giải thích tất cả mọi chuyện này cho huynh biết, còn huynh cũng không cần giải thích cho ta hiểu đâu, như vậy thì chúng ta hòa nhau rồi, chính là như vậy, huynh không cần nói cái gì cả. Nói xong cô liền lau nước mắt quay lưng lại. Tiêu Nhiên Du hốt hoảng vội nói, đợi đã, ta từ sớm đã biết tiền bối vốn dĩ không tồn tại rồi, cô có thể không cần giải thích với ta, nhưng hy vọng cô có thể nghe ta nói. Vương Tiểu Vũ tức giận quay đầu lại, ta không muốn nghe, bộ ta phải nghe huynh nói. Huynh đã coi ta thành thế thân của ai sao? Ta còn lâu mới muốn trở thành thế thân của bất kỳ ai đó. Tiêu Nhiên Du nhíu mày nhìn cô, không phải, đó cũng là nói dối, bởi vì cô chính là cô, cũng chỉ có bản thân cô thôi, ta đối với cô. Đột nhiên cách đấy không xa liền vang lên tiếng cười nham hiểm, có cặp đôi đang cãi nhau kìa. Tiêu Nhiên Du cảnh giác nhìn phía sau, khí tức này là ma tộc. Xích U ôm hai mỹ nữ trong xuất hiện. Đợi lâu như vậy, hạt giống tâm ma cuối cùng cũng thức tỉnh rồi. Tiêu Nhiên Du cảnh giác nhìn hắn, ngươi là ai? Xích U nhìn hắn lạnh lùng lên tiếng, ta là tứ cung chủ trong 12 cung của ma đế. Xích U. Vương Tiểu Vũ nhíu mày lại, là hắn? Xích U. Tiêu Nhiên Du nheo mắt lại, chính là hắn sao? Xích U hơi ngạc nhiên nhìn Tiêu Nhiên Du, ôi trời, không ngờ ngươi lại không bị hạt giống tâm ma hấp thụ hết tinh khí, vẫn đúng là khiến ta bất ngờ mà. Hắn che miệng lại cười nham hiểm, không sao, suy cho cùng ngươi cũng hoàn thành nhiệm vụ rồi, ta vẫn có thể nhớ đến tiếng hò hét không ngừng trước khi hạt giống tâm ma thức tỉnh, sự say đắm không tài nào áp chế được. Vương Tiểu Vũ nhíu mày nhìn hắn là có ý gì? Lẽ nào hắn tưởng Ngũ sư huynh đã nuốt hạt giống tâm ma rồi? Giọng nói của Xích U ngày càng phấn khích, khát vọng cực độ, chính là những cái này đã thu hút nó, còn bây giờ nó đã tiến vào cơ thể của ngươi. Rất nhanh thôi, nó sẽ ăn ngấu nghiến chấp niệm của ngươi, cho ra quả ngọt, còn ngươi, Hoàng thái tử điện hạ của Long cung, ngươi sẽ hoàn toàn giải phóng dục vọng của mình. Tiêu Nhiên Du tức giận phóng dây leo tấn công về phía hắn, câm miệng. Xích U nhẹ nhàng chặn lại đòn tấn công của Tiêu Nhiên Du, thẹn quá hóa giận rồi sao? Đáng yêu quá cơ. Hắn ta giơ tay lên về phía mặt hai mỹ nữ bên cạnh, đến đây. Hai mỹ nữ kia liền biến thành hai chiếc cờ, đừng từ chối, hạt giống tâm ma đã cấy vào rồi, bây giờ chỉ cần thời gian. Gia nhập vào bọn ta, giải phóng bản thân đi. Hắn phất hai cái cờ một cái, nếu điện hạ không phối hợp, vậy thì đừng trách bọn ta thất lễ với điện hạ đấy nhé. Tiêu Nhiên Du nhíu mày nhìn hai lá cờ trên tay hắn, đó là U Minh Bát Quái Kỳ. Không ngờ ngươi lại luyện chế đồng tử để thăng cấp tu vi. Xích U cười nham hiểm nói, đúng vậy đó, sao hả? Điện hạ nghĩ kỹ chưa? Chỉ cần điện hạ gật đầu thì tất cả mọi thứ, bao gồm cả cô ta, đều là của ngươi cả. Tiêu Nhiên Du tức giận nghiến răng nói, ăn nói hàm hồ, lui xuống, đừng nghe hắn nói. Vương Tiểu Vũ đứng đằng sau nhíu mày lại, quả nhiên mục tiêu của hắn chính là Ngũ sư huynh, nhưng mà tại sao hắn có thể chắc chắn mình sẽ để Ngũ sư huynh rơi vào bẫy hả? Xích U cười một cách phấn khích, không lâu nữa thì điện hạ nhất định sẽ cảm kích ta, bây giờ thì Lôi Minh, Kình Lôi. Hai ngón tay giơ lên, một dòng điện như mạng nhện siết chặt lấy cơ thể Xích U. Xích U nhíu mày một chút nhìn xuống bên dưới, không ngờ lại đến kịp lúc đấy. Thiên Đạo Tông viện, bên dưới Du Mộ Nghiêm dẫn đầu, trên mặt hắn vẫn giữ nguyên nụ cười. Đằng sau còn có Y Hiểu Hiểu và Kỳ Tư Diệp, trên tay Y Hiểu Hiểu còn nhập nhằng tia điện. Du Mộ Nghiêm mỉm cười nhìn Xích U, Ngũ sư đệ là đệ tử tinh anh của môn phái ta, cho nên đệ ấy sẽ không tùy tiện đi theo con chó canh cửa của ma tộc đâu. Nhìn thấy hắn, Vương Tiểu Vũ liền vui vẻ, quá tốt rồi, là đại sư huynh bọn họ. Tiêu Nhiên Du nhíu mày buồn bã nhìn cô. Xích U phá vỡ trói buộc cười lạnh nhìn đám người, đến đúng lúc lắm, nếu tóm gọn cả lưới thì ma đế nhất định sẽ càng vui hơn. U Minh Bát Quái Kỳ khởi. Du Mộ Nghiêm nhíu mày nhắc nhở mọi người, cẩn thận, cây cờ đó có thể thăng cấp tu vi của người sử dụng nó, đồng thời vô hiệu hóa đòn tấn công, cùng nhau hành động đi. Y Hiểu Hiểu vội đáp, hiểu rõ. Kỳ Tư Diệp khẽ nói với Tiểu Bách trên vai, Tiểu Bách, giao cho các người đấy. Tiểu Bách lè lè lưỡi đầy hưng phấn. Y Hiểu Hiểu vận dụng toàn bộ sức mạnh, lôi động. Du Mộ Nghiêm giơ tay lên, những bong bóng nước liền xuất hiện, đi, nước và lôi của hắn và Y Hiểu Hiểu hợp lại với nhau, kinh thủy lôi kiếp, cùng chặn lại đòn tấn công của Xích U. Tập truyện đến đây kết thúc rồi, nếu thấy hay cho mình xin một like, một chia sẻ để mình có thêm động lực ra nhiều video nữa nhé. Nhớ bấm theo dõi để xem tiếp những tập tiếp theo. Chúc các bạn có một ngày tràn đầy năng lượng.